Ê, mọi người nghe tôi nói không? Can you guys hear me? Nghe sư phụ. Okay, good. YouTube nghe ok? Good morning, everybody. Ok, ok, ok. YouTube ok không? YouTube nghe ok không? Không thấy YouTube trả lời. Ok, good. Um, ok, như mọi khi ha. Mình vô NPT TERG. Ok, hai thằng này nhảy dữ. TER là công ty gì mà của Tín Tín hôm qua nói á. Hôm nay nó bay 58 đồng. Bar chart. Ok, vô bar chart nhấn stock pre-market. Cũng có đây nè. TER, MPT. Ồ, WWD tăng dữ ha. NNNN. Đó thì mọi người nhìn trong cái bar chart thì những con tóc nó nhảy tango á thì mình bỏ vô trong cái trading view. Ok, NPT. Ok, NPT thì trước khi mình bỏ vô trading view mình vô Yahoo Finance nhấn NPT, gọi là khỉ gió gì đấy, 16 đồng 8. Mình thấy new gì hết trơn. Này mới ra IPO sao ha, không biết. Ok, thằng tới TERG cũng bỏ vô trong TERG. Ồ, nó là em ruột của thằng TER. Đấy, tức là thằng thằng TER đó, nó là ETF của TER. Đấy, ít nhất là mình biết nó là gì đấy. Thằng nào nữa? Nhảy dữ 10 đồng. Hôm nay nhiều tóc nhảy lắm nha. VLTU, VLTU 10 đồng. Ok, thì làm sao? Mình vô trading view, mình cộng vô. Mình đánh hay không đánh không cần biết, cứ cộng nó vô là tính sau. NPT ha. Rồi add nó vô đây. Rồi TER Paradigm add nó vô. TERG là em ruột của TER, add nó vô. Thằng nào nữa? PTIR.
AGO là cái gì không biết. AGO Assurity. Nhảy cũng dữ. Yeah. Đại khái là vậy ha. Cộng 3 con rồi tính sau. Ví dụ đây mình cộng 3 con vô. Ok. Thằng Palantir hôm qua có ai mua thêm không? Lúc mà 156 đồng á. Cái long shadow của nó 15 đồng. Nó lên hơn long shadow rồi. Tesla thì hôm nay nó có cái tin là ờ, SpaceX merge với lại XAI. Ok. Mà công ty Tesla nó mua 2 tỷ đô la SpaceX. Thì là các bạn nào đang hô Tesla, tức là bạn cũng hô cổ phần của SpaceX mà chút xíu thôi. Mình chỉ một phần nhỏ thôi đấy, có 2 tỷ thôi. 2 tỷ chia ra cho shareholder rồi. Anyway, vì cái tin tức đó mà Tesla hôm nay nó lên, hy vọng lát nữa lên nữa như vậy. Tại vì tôi đoán á là thằng Elon nó phải đi từng step một. Nó sẽ merge XAI với lại SpaceX trước. Đấy. Sau đó nó ra IPO công ty đó. Rồi sau đó có thể nó merge với Tesla. Tôi đoán là vậy. Tại vì nếu mà merge bây giờ giống như tôi giải thích cái clip hôm qua này, nó rất là phức tạp. Khó lắm. Bây giờ nó merge hai thằng kia trước. Rồi xong ra IPO. Ra thị trường chứng khoán. Rồi xong phải sát nhập nó dễ hơn. Hiểu tôi nói không? Ý tôi là sớm hay muộn nó sẽ merge với lại Tesla. Ok. Nhưng cái mục đích chính ngày hôm nay thì ok, tôi sẽ nói về cái vấn đề. How do we do this? Ủa? Wait a minute. What the heck? Điều này do. Để không cho mình vô cái view mode đó. Ừ. Sư phụ ơi, hình như mình bữa nay cũng có deal đó sư phụ. Nếu gì? Hình như có phê thoát. Hả? Hình như có phê thoát hay gì. Có cái gì? Hình như có phê nói chuyện cái ông nào. Thì ông phết là ông lúc nào ngày nào cũng qua nói chuyện. Thôi đưa qua đây là nó không cho.
Ok. Sư phụ sẽ giải thích thêm về cái đề trình ngày hôm nay, và sư phụ sẽ nói thêm, sư phụ làm research về cái ông Kevin Walsh, ờ, người mà được bổ nhiệm về Federal Reserve. Ok. Thì ngày tuần này hôm nay là có AMD và SMCI. Ok. Thì mọi thường các bạn không có tốn thời giờ bao nhiêu, các bạn xem các bạn phải ủng hộ cái channel này, các bạn phải nhấn subscribe rồi nhấn cái bell á, để mà mỗi lần tôi làm clip thì nó báo cho các bạn biết. Tú không phải là đi người kiếm view để đi kiếm tiền, ok? Nhưng mà cái vấn đề các bạn subscribe nhiều á, thì cái kênh này nó theo cái algorithm của YouTube, nó sẽ đi ra ngoài rộng rãi để cho người ta tìm được cái kênh này, để người ta học. Bạn giúp người ta, bạn giúp những người mà đang lạc đường lạc lối đấy, họ có cơ hội họ vô đây để họ học. Ok, đó là cái mục đích mình subscribe. Rồi cái YouTube rule là tôi phải đưa cái disclaimer, không thôi nó đóng cái channel tôi luôn. Ok, tức là các bạn phải tự quyết định mua bán gì đó. DJ again, tôi muốn nhắc lại, market xanh như ngày hôm nay là mình day trade, market đỏ là mình swing trade. Ok, thì đây cái chợ này hôm qua tôi có nói rồi đấy, thì nửa tiếng sau khi chợ mở cửa rất là nguy hiểm, tại vì nó rất là biến động mạnh. Bạn phải là người kinh nghiệm, không phải là mình không nên trade, nhưng bạn kinh nghiệm bạn phải biết trade giờ này. Bạn hãy chờ nửa tiếng sau cho nó settle rồi bạn mới trade. Những người nào beginner nó chơi những cái thời gian màu xanh, người nào kinh nghiệm thì chơi màu đỏ, không sao. Ok, thì bạn có thể chụp cái screenshot này, in ra print ra whatever đấy, và mỗi một ngày phải uống 2 viên thuốc. Ok, không FOMO, không tham lam, cứ phải nhắc nhở hoài. Những cái top high risk mua maximum 100-200 share thôi, bâm mình đâm thì mua maximum 50 share. Ok, mà muốn an toàn thì đánh những con big cap cho quen đi, chứ nhiều người không hiểu, nói tại sao anh Tú ngày nào anh cũng chơi mấy con này. Bởi vì Tú muốn cho các bạn quen đi đã, kinh nghiệm rồi mới bắt đầu chơi những con top khác. Chứ trong group nhiều người ta kinh nghiệm, người ta chơi tùm lum đâu có sao đâu đấy. Nhưng những bạn mới á, bạn chơi mấy con này cho nó an toàn. Để và nhớ để ý mấy cái good news, bad news. Rồi cái số lượng share phải hợp lý, bằng cách là mình set cái profit limit của mình. Một ngày ăn 300, đúng 300 là nghỉ. Một ngày thua 200, đúng 200 là nghỉ. Thì hai con số này mỗi người khác nhau, tùy theo ác cào của bạn lớn hay nhỏ, hay là kinh nghiệm hay không kinh nghiệm đấy. Nhưng mình phải set cái limit để mình biết khi nào mình cut loss, khi nào mà mình take profit, chứ không có chờ đợi ai cứ vô hỏi anh Tú bán chưa em theo, anh Tú mua chưa em theo, anh Tú cut loss chưa em theo. Không có hỏi những câu đó, bởi vì mỗi một người khác nhau. Bây giờ thí dụ một ngày bạn chỉ muốn thua 200 thôi, nhưng mà tôi nói thí dụ đi, một ngày tôi có thể chịu đựng được thua 1.000, bạn có chờ được không? Đâu có được đâu. Right? Tại tôi chờ 1.000 tôi mới cut loss, mà bạn 200 bạn chờ 1.000 bạn tiêu rồi. Tại mỗi người nó khác nhau thì nó không nên là hỏi câu đó. Bạn hỏi câu đó bạn là poorly beginner, cái you're amateur. Đấy, tôi không muốn vậy, tôi muốn bạn trở thành professional. Đấy, mình phải biết cái mình ăn bao nhiêu và thua bao nhiêu. Ok, rồi AMD ngày hôm nay thì cái AMD thì tôi đã làm cái chart này rồi, recap. Các bạn phải đọc những cái, xem những cái recap đấy, mà chịu khó xem để mà hiểu, để mình đưa ra trade plan. Ok, thì cái AMD là nó very good. Ok, AMD với SMCI là ngày hôm nay đấy, ngày mai tính sau. Mình chỉ quan tâm hai con này thôi. Thì AMD là nó dự báo là 1 đồng 14 EPS, 9.67 tỷ revenue, và cái guidance của nó là 9.3 tới 9.10, 9 mấy quên rồi mất tiêu, 9.8 gì đó. Ok, SMCI thì cái tôi không tin tưởng, tại vì nó fail cái audit report 2 lần rồi. Thế là tôi không có trust tụi SMCI lắm. Thì cái này ai muốn đánh thì đánh, nhưng mà nguy hiểm nha. Ok, thì again subscribe cái channel, cái mục đích của mình là cái hình này đấy, mình muốn đi tới cái goal number 4 đấy. Mình đi từng bước một, từng bước một, step 1, step 2, step 3, step 4 đấy. Thì AMD revenue đấy, như hôm qua tôi nói, nó looking very good. Ok, sản phẩm của nó là nó hợp tác với Xlink làm CPU vân vân, có profit 40%, very good.
thì nó đang làm 2006 nó đang làm cái MX, no sorry, MI 400 series đấy. 2027 năm tới nó mới làm 500 series để mà nó compete với lại NBA đấy. Thì mấy cái này nó sẽ là 2 nanometer, ok. Mà ai là người làm 2 nanometer? TSM, ok. Thì nó thằng TSM nó giúp mấy thằng này rất nhiều. Công ty TSM là một trong 5 con rùa của mình đấy. Thì đây hình thù của những cái chip của AMD đấy. Hiện tại bây giờ đang làm MI 400 series. Thì ngày hôm nay trong earning call đó, bà Lisa Su bà sẽ nói về cái này. Và chắc chắn bà nói cái guidance là khi nào làm cái MI 500 thì có thể trong cái earning call. Nhưng bà rất là honest, tôi sợ lắm. Tại mỗi lần mà những người honest như là bà Lisa Su và Elon Musk mà nói chuyện trong ER call đó là hay làm cho tóc nó rớt đấy. Hy vọng kỳ này bà lên cái lesson, bà đừng có, bà phải sing a song, hiểu tôi nói không? Rồi, rất là nhanh đấy. 2.9, nhớ là 1 teraflop là nó có thể calculate 1 million transaction per second. Mà cái này tới 2.9 lần này nó gấp 3 lần luôn. Ok. Alright. Thì tôi muốn nói sơ sơ về ông Kevin Walsh. Ok. Tôi tìm hiểu ông để tôi truyền những cái kiến thức tôi biết được về ông này cho các bạn. Tại vì bắt đầu tháng 6 là ông này ông nhậm chức đấy, là ông sẽ làm cái cuộc diện của tiền tệ Mỹ nó hoàn toàn khác nhau. Và sau khi tôi tìm hiểu á, thì bây giờ tôi hiểu tại sao ông Trump ông chọn ông này. Ok. Thì đây là cái hình của ông Kevin Walsh, rồi tôi sẽ vô detail. Ok. Hiện tại bây giờ 55 tuổi. Ok. Thì ông Kevin Walsh là tốt nghiệp Đại học Stanford năm 1992 với cử nhân. Đấy. Và sau đó ông học luật của Harvard năm 1995 và bằng tiến sĩ về luật. Đấy. Rồi sau đó ông vẫn còn involved in Harvard Business School. Thì khi các bạn học MBA là các bạn thường thường đọc những cái bài của MIT, Sloan School of Management và Harvard Business School đấy, là những cái bài viết của những người giỏi á, đã viết cho những MBA student học đấy. Thì ông này là một trong những người viết những cái bài đó. Ok. Thì năm 1000 cái cuộc đời của ông á là ông bắt đầu làm cho Morgan Stanley. Ok. Và đến trong cái thời gian ông làm Morgan Stanley, ông lên tới vị trí Vice President Executive Director của Morgan Stanley. Rồi trong thời gian sau đó 2002 là ông được ông Bush bổ nhiệm làm assistant cho về kinh tế học, kiểu như là quân sư hoặc mò cho tổng thống Bush về economic. Ok. Và ông là thành viên hội đồng của Fed, và ông vào Federal Reserve năm 2006-11. Thì ông được ông Bush bổ nhiệm làm thống đốc Fed, trẻ nhất, 35 tuổi, trở thành thành viên trẻ nhất lịch sử. Tức là trong cục dự trữ nhân dân khối liên bang á, ông này là ông trẻ tuổi nhất mà được bổ nhiệm làm một trong những người Fed vào năm 35 tuổi. Ok. Thì sau đó ông vẫn còn đi làm cho cái kinh tế cho cái Hoover Institution ở Đại học Stanford. Ok. Và ông đi dạy học ở graduate school, và ông là partner của cái này tôi không biết là cái gì, DeWitt Family Office của Stanley, cái này tôi không biết, quỹ đầu tư lớn. Tức là ông có làm việc cho cái ông tỷ phú Stanley gì này không biết. Ông là thành viên hội đồng quản trị của UPS. Ok. Tức là trong công ty UPS nó có hội đồng quản trị đấy, ông là một trong member của UPS. Ông là thành viên của G20. G20 là những hội kinh tế toàn cầu đấy, gồm có Mỹ, Úc, Pháp, Bỉ, Đức gì đó loạn cả cào. G20 là 30 quốc gia đấy. Ông là thành viên trong đó. Ông là steering committee của những cái lãnh đạo thế giới của cái group này. Tôi cũng chưa có thời giờ tôi Google group này là gì, nếu các bạn có thời giờ thì Google đấy. Nhưng đại khái cái group này là một cái nhóm kinh tế lớn của lãnh đạo của thế giới. Ông là thành viên trong cái nhóm đó. Cuộc đời của ông là gì? Ông cưới một cô tên là Jen Lauder. Lauder là thành viên của gia đình tỷ phú Estee Lauder. Thì các bạn phụ nữ dùng mỹ phẩm của Estee Lauder là các bạn biết Estee Lauder là ai đấy. Thì cái cô con gái, ông cưới cái cô con gái của thành viên tỷ phú đó.
ông có một cái khái niệm rất là khác với ông Jerome Powell. Thì tôi sẽ nói, tôi làm research trong những cái slide tới, tôi sẽ nói cho các bạn biết, ok? Thì Federal Reserve là gì? Mình phải, trước khi mình hiểu về ông Kevin Watts, hiểu về ông Jerome Powell, các bạn phải hiểu Federal Reserve là gì đấy. Federal Reserve là ngân hàng trung ương, đấy, tức là Central Bank, tức là Nhật nó cũng có Central Bank, Pháp nó cũng có Central Bank, Hồng Kông, mỗi một cái quốc gia nó đều có Central Bank, tức là cái nhà băng lớn nhất của quốc gia đó, nó gọi là ngân hàng trung ương. Nhưng ở Mỹ thì nó gọi là Cục Dự trữ Liên khố, ngân khố liên bang Hoa Kỳ, tức là Federal Reserve, là nó giữ tiền tệ. Và nó thành lập năm 1913 theo cái đạo luật liên bang Act, Federal Reserve Act năm 1913, vì cái sau chiến tranh thế giới thứ hai á, là kinh tế Mỹ nó sụp đấy, thì nó lập cái Federal Reserve để nó quản lý tiền tệ đấy. Thì gồm có những người thống đốc, tức là Board of Governor, thì kéo 7 người thôi, 7 người là Board. Nhưng mà member của Federal Reserve mà những người voting á là có 12 người, cộng ông chairman là 13. Tại nó phải dùng số lẻ để mà vote. Chứ nếu 12 á, mà 66 là vote là què đấy. Thì cái ông Federal Reserve là người thứ 7 để mà có thể thành con số là 76 đấy, đa số thắng thiểu số. Thì FOMC là những cuộc họp giống như vừa rồi đấy, 11 giờ họp rồi 11 giờ 30 họp với nhà báo, thì nó gọi là FOMC đấy. Thì cái mục đích của Fed là độc lập, tức là independent, không có dính dáng gì về Nhà Trắng hết. Họ tự họ làm và họ không có sự điều khiển bởi Nhà Trắng. Đấy, đó là mục đích của họ. Thì cái nhiệm vụ chính của Federal Reserve là chỉ có 2 điều thôi, là maximum employment và price stability. Tức là sao? Là làm sao mà cho tạo công ăn việc làm và ổn định cái giá cả của nước Mỹ. Okay, và đưa cái lạm phát xuống khoảng 2 chấm. Đây là 2 cái mục tiêu chính của Federal Reserve. Bất cứ ông nào vào trong Federal Reserve đều làm 2 chuyện này, including Kevin Watts, right? Thì theo ông Kevin Watts á, một cái cuộc phỏng vấn cách đây 6 tháng của trường đại học Hoover Institution á, là ông Kevin Watts, ông nói theo cái ý tưởng của ông Milton Friedman. Ông này là thầy của, lúc mà ông Kevin Watts đi học Harvard đó, ông này là thầy dạy cho Kevin Watts đấy. Thì cái ông này ông nói là inflation always và everywhere, tức là lạm phát nó everywhere đấy. Thì cái tư tưởng của ông Kevin Watts á, là ông đi theo ông thầy của ông là Milton Friedman. Lát nữa tôi cho các bạn thấy sự khác biệt giữa Kevin Watts và Jerome Powell, ok? Thì cái từ hồi Covid bây giờ á, là cái QE nó tăng quá nhiều. Thì ông Kevin Watts ông không thích QE, tại vì ông nghĩ QE sẽ làm cho lạm phát tăng, đấy. Thì ông chỉ trích ông Jerome Powell tại sao làm QE nhiều quá, làm vừa vừa thôi, tại sao cứ in tiền đấy. Thì ông Kevin Watts ông không thích in tiền, ông dùng những cách khác để ông giảm tiền lời đấy. Thì ông nói cái lạm phát là cái sự lựa chọn, inflation is a choice, right? Và tư tưởng của ông Paul Walker và ông Alan Greenspan, lát nữa tôi sẽ nói những người này là ai, ok? Thì ông phê phán cái system, ông Kevin Watts ông chỉ trích cái system hiện tại bây giờ đó là Fed đã đi sai đường hướng, không có đi theo cái mục tiêu mà kiểu như là một mặt là nó là independent, không nghe lời Nhà Trắng. Nhưng mà ông chỉ trích là thời Tổng thống Biden là ông ngân khố liên bang, ông nghiêng về bên cánh tả đấy. Thì ông phê bình là cái chuyện đó, tức là họ không đứng trung lập, mặc dù họ nói họ trung lập đấy. Thì cái balance sheet là QE. Thì ông Jerome Powell ông cứ QE hoài, tức là quantitative easing nhiều quá. Thì ông Kevin Watts ông nghĩ là QE là cần thiết, nhưng mà làm nhiều quá thì nó làm cho lạm phát tăng. Thì ông có một cái bất đồng ý kiến với ông Jerome vấn đề này. Đây là lý do tại sao thị trường chứng khoán nó sợ ông Kevin, là tại vì ông Kevin ông sẽ QE ít. Nhưng sau khi tôi tìm hiểu kỹ á, thì tôi nghĩ là ông Kevin đúng, là tại vì nếu mà in tiền nhiều quá thì làm không có control được lạm phát đấy. Tức là ông Kevin Watts ông vẫn in tiền, nhưng ông không in tiền nhiều như là ông Jerome Powell đấy. Thì Fed bây giờ bị mất lòng tin, bởi vì Fed đã làm sai quá nhiều. Chẳng hạn như ban đầu thì ra nói là
cái lạm phát chỉ là tạm thời, đấy. Nó gọi là cái chữ gì quên mất tiêu rồi. Ông dùng cái chữ không phải chữ momentary mà ông Trump ông dùng cái chữ gì đó, quên mất, có ai còn nhớ không? Kiểu như là tạm thời á, cái chữ tiếng Anh là tạm thời, nhưng mà rốt cuộc cái lạm phát nó kéo dài hơn đấy. Seasoning. Hả? Seasoning tôi Không phải không phải dùng seasoning. chữ seasoning. Hả? Không phải đâu, không phải chữ đó, không phải seasoning. Có một cái chữ tôi quên mất rồi, đã khi nào tôi nhớ tôi nói rồi ấy. Thì ông muốn cái clip này á, mà phỏng vấn mà nãy tôi nói á, là 6 tháng trước, lúc mà ông chưa biết là ông được cái job rồi ấy, thì ông vẫn chỉ trích. Ông khi ông hỏi này, nếu mà anh là Federal Reserve anh làm gì đấy, thì ông muốn ông sửa lại cái Fed đấy, tách biệt công cụ QE. Rồi cái công cụ QE phải quản lý, đừng có nhiều quá đấy. Thì ông có nhiều cái ý tưởng khác với ông Jerome Powell. Lát nữa tôi có một cái chart tôi sẽ giải thích rõ hơn. Thì ông Milton Friedman là ai? Ông Milton Friedman là một nhà kinh tế học rất là nổi tiếng của Mỹ, được giải Nobel năm 1976 đấy. Ông này ông là thầy của Kevin Walsh, ok. Và ông Friedman ông nổi tiếng cái câu inflation is always and everywhere momentary. Inflation is momentary, tức là tạm thời. Cái chữ đó momentary là tạm thời á. Còn Paul Walker là ai? Paul Walker là Federal Reserve từ năm 1979 đến 1977 dưới thời tổng thống Jimmy Carter. Ông Jimmy Carter bổ nhiệm cho Paul Walker. Thì Paul Walker làm Fed Chair 79 đến 87. Còn Alan Greenspan mà anh Hai Lúa hay nhắc tới đấy, ông là Federal Reserve sau khi thời Paul Walker. Thì sau khi Alan Greenspan là ông Jerome Powell đấy. Thì ông Alan Greenspan ông làm dưới thời 3 đời tổng thống đấy, tổng thống Reagan, tổng thống Bush và tổng thống Clinton. Actually bốn tổng thống luôn, Bush cha và Bush con đấy, dưới thời 4 tổng thống đấy, sau của ông Paul Walker. Thì ông Alan Greenspan thì ông nổi tiếng là ông go by the book, giống như anh Hai Lúa giải thích đấy. Thì sau đó là ông Jerome Powell, ok. Thì ông Kevin Walsh á, ông dùng cái công thức gọi là M equal PQ, right? PQ, P là gì? P là cái mức giá trung bình, còn Q là GDP. Thì cái tiền tệ, ông Kevin Walsh ông thích tập trung vào tiền hơn, tức là làm sao cái tiền đô la nó mạnh, kinh tế nó mạnh. Còn cái chuyện QE là chuyện phụ. Okay, ông chỉ quan tâm về cái công thức này thôi. Thì khi mà ông Kevin Walsh lên làm Fed Chair đó, thì mình expect á, là cái tiền đô la của Mỹ rất là mạnh. Đây là một lý do tôi nghĩ tại sao ông Trump ông bổ nhiệm ông này để ông làm tiền đô la mạnh. Mà cái nhìn cái resume của ông này quá đặc biệt đấy. Rất là giỏi đấy, có bằng lawyer, rồi làm cho Morgan Stanley, rồi làm cho, giống như hồi nãy tôi nói đấy, làm member của nhiều cái board UPS, tức là ông có kinh nghiệm về thị trường chứng khoán và ông có kinh nghiệm về kinh tế, và cái background của ông rất là vững, right? Ông đã từng làm governor dưới thời tổng thống Bush, tức là ông đã từng làm Federal Reserve rồi chứ không phải là không. Chỉ là ông không có làm Fed Chair thôi, nhưng mà ông là một trong member, right? Thì ông hiểu hết cái system của Federal Reserve, ông hiểu về thị trường chứng khoán, và cái background của ông very strong, right? Và ông muốn tập trung làm cái tiền đô la và kinh tế Mỹ nó lên, còn cái chuyện QE tính sau, right? Thì tôi nghĩ bây giờ tôi mới hiểu tại sao ông Trump muốn cho ông Kevin Walsh, right? Tức là ông này rất là solid, ok? Thì cái sự khác biệt giữa ông Jerome Powell và ông Kevin Walsh basically á, là ông mạnh hơn về cái tiền bạc, ông đi theo cái con đường của Friedman và Walker, right? Còn ông Jerome Powell á, thì ông dùng những dữ liệu, nhưng ông phụ thuộc vào data nhiều quá, tức là tiền lợi nhiêu, lạm phát nhiêu, CPI, PPI, PCE, rồi ISM, và ông phụ thuộc data quá nhiều. Thì ông Kevin thì lại khác, ông nhìn theo cái tiền tệ hơn, ông không có nhìn những cái employment data, labor, rồi vân vân đấy. Thì tiền lời là ông tập trung giảm tiền lời mạnh. Ông Kevin Walsh là ông muốn giảm tiền lời thiệt là nhanh để mà làm cho tiền đô la lên, right?
trong khi ông Jerome Powell đi từ đấy, mỗi lần giảm 5.5, chấm 25 thì ông Kevin Watts mà ông lên đó tôi expect là tiền lời nó giảm rất là nhanh. Thì các bạn nào đang hô open cứ hô on, ok, tại vì con open nó sẽ tăng khi mà ông Kevin Watts lên làm. Ok, mục đích tôi giải thích mấy cái này để cho các bạn hiểu, để các bạn ôm những con tóc mà interest rate sensitive như là Nvidia, Tesla, right? Apple, Microsoft, AMD vân vân là interest rate, tại vì ông này ông sẽ giảm tiền lời rất là nhanh. Ok, chỉ có điều là ông không làm QE nhiều như ông Jerome Powell đấy. Rồi ông muốn cải cách cái Federal Reserve đi một con đường khác, tại vì ông nghĩ là ông Jerome Powell đi con đường sai. Ok, rồi cái guidance thì ông Jerome Powell mỗi tháng ông họp FOMC meeting, thì đối với ông Kevin nhiều quá, thì tôi expect khi mà ông Kevin làm Federal Reserve á, ông sẽ không họp nhiều lần như ông Jerome Powell mỗi tháng đấy. Ông nói họp nhiều quá, không cần, tại vì ông nghĩ là mỗi lần mà Federal Reserve xuất hiện á sẽ làm cho thị trường chứng khoán upside down, right? Có thể lên có thể xuống, biến động nhiều quá, thì ông không muốn lộ diện nhiều. Ông nghĩ là ông Jerome mỗi tháng mà cứ họp hoài á, anh ảnh hưởng cái thị trường, tại vì cái lời nói mà ông đúng đấy, cái lời nói của ông Jerome Powell hawkish hay là dovish có thể làm thị trường chứng khoán lên xuống, thì ông này ông muốn họp ít lại. Thí dụ một năm ông Jerome Powell họp 10 lần thì ông này ông họp 5 lần thôi. Ông không muốn làm ảnh hưởng thị trường chứng khoán. Cái dual mandate thì ông muốn nhỏ lại là sao, là ông không muốn QE nhiều nhưng ông giảm tiền lời nhiều đấy. Ok, đó là những cái điều mà tôi muốn nói cho các bạn ngày hôm nay. Về mình phải hiểu về cái cục dự trữ nhân khố liên bang, mình phải hiểu cái background của ông Kevin Watts là ai, lý do tại sao mà ông Trump ông chọn ông này, thì bây giờ các bạn đã hiểu rồi đúng không? Thứ nhất, background rất là solid, kinh nghiệm. Thứ hai, đã từng làm cho Morgan Stanley, hiểu về thị trường chứng khoán. Thứ ba là học theo cái cơ chế của hai ông nổi tiếng là ông Paul Walker và ông Freeman đấy. Ông Freeman là thầy dạy học của Kevin lúc mà học Harvard đấy. Thì cái background của ông rất là solid và nhiều kinh nghiệm về thị trường chứng khoán, và ông chú trọng mạnh về làm cái tiền đô la mạnh lên và kinh tế mạnh lên. Ông không chú trọng về QE nhiều. Đó là cái điểm khác biệt giữa ông Jerome Powell và ông Kevin Watts. Ok mọi người, hy vọng cái clip này nó giúp bạn hiểu thêm về cục dự trữ ngân khố liên bang. Ok, bây giờ ai có question thì hỏi ha. Có ai có câu hỏi gì không? Sư phụ, nếu mà ông giảm tiền lời nhiều và nhanh như vậy không có sợ hard landing à? No, ông có cách làm chứ. Không phải là nhanh lắm đâu, nhưng mà ông sẽ có cách làm từ từ chứ. Ông này ông phải là người người không có kinh nghiệm. Tại vì từ lúc cái lần cuối cùng mà ông Jerome Powell ông giảm tiền lời là bao lâu? Từ thời tổng thống Biden đến bây giờ, tức là gần 1 năm rưỡi, ông chưa giảm tiền lời, quá chậm. Thì ông này thay vì có thể là 3-4 tháng ông giảm một lần, 3-4 tháng ông giảm một lần, chứ không phải ông làm cái rầm xuống 2 chấm, hiểu không? Ông Jerome Powell thì ông chậm quá, mà ông bị một mặt cái chỉ trích đầu tiên của ông Kevin Watts á, là về ông Jerome Powell á, là ông nghe lời tổng thống Biden nhiều quá. Mà trên phương diện ông nói ông là independent, nhưng mà it's not true. Đây là cái ý tưởng của ông Kevin nha, không phải của Tú nha. Là ông Kevin ông nói là ông Jerome Powell nói là ông Trump ông cứ bắt tôi làm cái này làm cái nọ, tôi là independent. Ok, đúng, nhưng tại sao thời ông Biden ông lại nghe ông Biden? Ông mâu thuẫn, hiểu tôi nói không? Có hay không thì mình không biết, nhưng mà đây là cái lời critic của ông Kevin Watts. Mà ông là rất là giỏi, phải công nhận, very impressive, là 35 tuổi đã làm cho Federal Reserve rồi. Một người trẻ tuổi nhất mà làm trong cục dự trữ ngân khố liên bang của Mỹ đấy, là một cái ngân hàng trung ương lớn nhất thế giới. Ok, còn ai có câu hỏi gì đâu?
Sư phụ, vậy Dạ. vợ ổng là có cái hãng mỹ phẩm Estée Lauder, cái hãng nó cũng nổi tiếng á. Khi mà ổng nó lên thì sư phụ nghĩ stock của cái hãng mỹ phẩm nó có lên không? Ông đâu có hãng mỹ phẩm đâu, ông cưới cô vợ của hãng mỹ Dạ, phẩm. có vợ ổng có hãng mỹ phẩm đó thì Có thể lắm á. stock của vợ ổng. Nhưng mà Estée Lauder là như công ty của Âu Châu, không biết nó có stock không? Bạn nào nghiên cứu ra cái nó có stock không thị trường chứng khoán không? Nó có sư phụ, hôm bữa thấy nó lên không biết vì sao. Bây Tên giờ gì? sư phụ nói Cái symbol nó là cái gì? EL. EL hả? Dạ, mình để ý cái tóc này thôi. Good idea đó. EL. Estée Lauder. Ok. 3 đồng mấy. Dạ, các bạn nếu mà mua xưng con này được á, mua giờ để đến lúc mà ổng ra là thế nào, vợ ổng cứ dựa hơi lên nói chuyện này nọ ha, nó có thể lên nha. Estée Lauder đúng rồi đó, tức là ổng cưới Cô cái ơi, cô con gái ấy. Ừ? sư phụ ơi, cho em cắt ngang cho hỏi cái câu hồi nãy đó sư phụ. Dạ. Như vậy là cái đường lối mà điều hành cục dự trữ liên bang của ông mới để sư phụ thì nó sẽ có thể là cũng như là nó gây ra cái sự biến động ở cho những cái sector nào mà lớn nhất trong thị trường sư phụ. Tất cả những cái stock nào mà interest rate sensitive, tức là những cái công ty như là bất động sản, Open, Tesla là nó mượn tiền, những công ty mà mượn tiền của nhà băng á, là sẽ được hưởng. Thì tôi nghĩ ông Kevin Watts mà ông nhiệm chức á, là market nó sẽ bay. That's a guarantee. Very bullish. Tại vì khi mà giảm tiền lời là stock nó bay lên. Hiểu tôi nói không? Tại bây giờ tôi nói một thí dụ là bây giờ thằng Oracle nó đang in trouble. Đấy, giống như anh Hai Lúa nói đấy. Là nó mượn tiền nhiều quá, thì bây giờ nó muốn đầu tư 40 tỷ để mua Nvidia GPU thì nó phải mượn tiền nhà băng. Hiện tại bây giờ tiền nhà băng là bao nhiêu? Ít nhất cũng phải là 6 chấm tiền lời đấy. Mà nếu ông Kevin Watt ông giảm tiền lời xuống á, thì khi mà nó mượn 40 tỷ đó, tiền lời mới 3 chấm thôi. Thì tôi nói một thí dụ, bây giờ các bạn muốn mở một tiệm nail, muốn mở tiệm phở mà bạn không có tiền thì bạn phải ra nhà băng mượn 100.000 để bạn mở tiệm đấy. Nhưng mà khi mà mượn 100.000 tiền lời 6 chấm, bạn hơi lưỡng lự một chút, tiền lời cao quá. Không biết mình làm ăn có mỗi cái return của tiệm mình có hơn 6% hay không. Nếu mà hơn 6% thì bạn lời đấy. Nhưng mà nếu tiền lời giảm xuống 3% bạn mượn không? Chắc chắn những người nhỏ nhỏ như tụi mình chạy ra mượn 100.000 tiền lời 3 chấm, thí dụ đi ha, để mà mở tiệm. Thì lúc đó nó tạo kinh tế, nhiều người ra mượn tiền để họ làm ăn, họ mua nhà, mua cửa, mua xe gì không biết. Và tiền mua xe nữa, bây giờ tiền lời cao quá người ta cũng không muốn mua xe Tesla đấy. Ví dụ mấy đứa nhỏ giờ nó ra nó mua xe Tesla, tiền lời cũng là phải 5-6 chấm, 7 chấm bây giờ không biết. Nhưng mà nếu mà cắt được phân nửa, bây giờ nó ra nó mượn loan 5 năm để nó mua cái xe Tesla chỉ có 4 chấm thôi, nó mượn liền thì nó sẽ mua xe nhiều đúng không nè. Rồi bây giờ cái người đi mua nhà, giống như giờ mấy đứa con của mình giờ ra mua nhà thì cao, mượn 500.000 mà tiền lời 6 chấm, nó trả hàng tháng 5.000 tháng. Nhưng nếu tiền lời nhà giảm xuống 3 chấm hay 2 chấm như hồi xưa đấy, thì nó sẽ mượn loan mua nhà, thì hậu quả cái bất động sản nó sẽ lên. Mà JP Morgan, JPM, thằng Bank America, tất cả nhà băng thì cái kinh tế nó sẽ lên, nó rất là bullish đấy. Thì cái vấn đề đó nó có hai vấn đề. Khi mà nó giảm tiền lời 2 chấm á, thì sau đó bắt đầu người ta mới mua nhà đấy, thì cái effect của nó cũng phải 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tháng, 8 tháng gì đó đấy. Nhưng mà đối với thị trường chứng khoán ảnh hưởng liền. Tại vì tụi thị trường chứng khoán anh nó forward looking, nó không chờ khi mà thằng con trai của mình ra mua nhà 5 tháng sau, nó không chờ tới lúc đó. Ngay lúc này nó biết cái khuynh hướng ổng giảm tiền lời là market đã bắt bullish ngày hôm nay. Mọi người hiểu tôi nói không? Chứ không phải là nó chờ người ta mua nhà rồi nó mới bullish. Tại vì khi cái khuynh hướng của ông Kevin đi con đường đó là nó biết là bắt đầu thị trường tụi cá mập nó sẽ mua vô, là cái đồng tiền nó sẽ đổ vào thị trường chứng khoán. Thành ra ông này ông rất là bullish cho market. Đó là theo cái suy nghĩ của tôi, những gì tôi biết về cái chính sách của ông Kevin Watts ông muốn làm đấy. Ok.
Any more question? Hay quá sư phụ, cảm ơn. Yeah, tại vì ông cái Federal Reserve á, nó ảnh hưởng trực tiếp đến thị trường chứng khoán, này tôi muốn làm cái clip để cho các bạn hiểu về ông Kevin Walsh và ông Jerome Powell, cái chính sách tiền tệ đấy. Transitory, ok anh Phú, anh Phú nhắc đúng á, lúc đó ông dùng cái chữ là lạm phát là transitory, tức là tạm thời thôi, tức là inflation is transitory. Ông sai, nó không có tạm thời, nó kéo dài 5 năm luôn. Tức là cái lời phê bình của ông Kevin Walsh á là các anh sai rồi. Các anh suy nghĩ sao mà anh nói lạm phát là transitory đấy, là tạm thời đấy, nhưng mà rốt cuộc không phải tạm thời, nó kéo dài từ thời tổng thống Biden giờ vẫn còn lạm phát đấy. Tức là ý của ông nói là ông Federal Reserve hiện tại đó là ông Jerome Powell đã làm nhiều quyết định sai quá đấy. Đến kêu anh Phú, cái chữ Tú tìm hoài không ra, không nhớ trong đầu. Transitory. Còn ai có câu hỏi gì nữa không? Còn 40 phút mới thị trường chứng khoán mới bắt đầu. Palantir bạn chưa tới đâu rồi đó, vẫn 16 đồng. Hôm qua ai mua 156 là bây giờ ăn được 8 đồng rồi đó. Hôm qua có ai mua không? Lúc mà chú nói 156 mua vô rao thứ hai á. Rồi thằng Có sư phụ em mua lúc 158. Cảm ơn sư phụ nhiều. cái thằng này nó được ngày hôm nay nó được thấy không, tăng target nè. Sau khi mà cái earning tốt á, là ngày hôm sau là tụi nó tăng target liền, nó tăng Palantir lên 230. Hôm qua là thằng Palantir nó beat everything đấy, nó beat đoạn cò cào lên hết đó. Tôi đoán là hôm nay nó lên tiếp, đúng như vậy luôn, nó lên tiếp phải không? Thì lát nữa sẽ có một đống thằng nó tăng nha coi. Nhưng thằng này thằng đầu tiên nè, nó ra nó tăng cái price target của Palantir lên 230. Thì tôi nghĩ Palantir nó còn lên nữa. Cái earning của nó quá tốt. Hình như là tối lên 167 đấy sư phụ. Yeah. Cái broker về cái tiền nó đâu cho em bán đâu. 4 giờ mới bắt đầu bán, nhưng mà nó lên nữa bây giờ, tại vì tụi nó đang take profit đó. Bạn nghĩ đi, nó mua 1 triệu xe mà nó lời 16 đồng nó bán không? Nó lời 16 triệu. Mấy anh xì thầu nó take profit thì nó sẽ xuống chút, nhưng mà tôi nghĩ lát chợ mở cửa nó có thể lên lại. Tại những người sáng nay họ ngủ dậy họ chưa có kịp mua hôm qua, không thì sáng nay họ FOMO họ sẽ mua đấy. Tại vì họ nghĩ cái giá bây giờ là 160 mà tụi nó tăng target lên 230, vẫn còn room để mà lên là 7 triệu đồng nữa đấy, thì họ sẽ FOMO họ mua. Thì tôi nghĩ nó có thể lên chút xíu nữa. Trừ khi mấy thằng short trader nó nhào vô nó put nó put xuống rồi. Thì tôi nghĩ hôm nay tụi nó không dám put đâu. Tại nó bullish quá, nó không dám put. Ok, giờ mọi người hiểu được cái cách làm việc của Federal Reserve chưa nè? Em hiểu rồi sư phụ. Yeah. Open xuống mua thêm, nếu ai có tiền mua thêm đi. Mua từ từ vô. Ông Kevin lên là tôi nghĩ tiền lời sẽ xuống á. Xuống nhanh hơn là ông Jerome Powell. Mà ông này cái background ông hay quá, học Harvard rồi, có bằng luật sư rồi làm cho Morgan Stanley rồi. Cái background ông quá solid. Mà ông là tỷ phú nữa. Tại vì vợ ông là tỷ phú. Ông tỷ phú lây theo vợ đấy. Để coi như ông này ông không có cần tiền, hiểu không? He doesn't need money. Chả có thể ông làm việc theo cái gọi là cái gì ta? Ông làm việc theo cái sở thích của ông thôi chứ không phải vì tiền. Ông giàu quá rồi. Bà vợ là tỷ phú rồi đấy.
con của nhà tỷ phú thì ông đâu cần tiền nữa đâu. Mà nội ông dạy học ở Harvard không là cũng nhiều tiền rồi. Ông làm board director của nhiều cái member của trên thế giới về kinh tế về trên thế giới. Thì khi mà bạn làm board director bạn cũng được trả lương rồi. Thì money is not a problem for him. He probably make a lot of money. Thành ra cái job này không phải là vì tiền. Hiểu tôi nói không? Ông sẽ làm việc hăng say là vì ông làm theo cái tâm huyết của ông thôi. Chứ không phải vì tiền. Ông Jerome Powell có thể bị tiền lại, ông phải có lương để ông sinh sống đấy. Còn ông Kevin Watt không, thậm chí không cần lương luôn. Ông giàu quá rồi. Cái background của ông rất là impressive, very impressive. Ban đầu tôi nghĩ là ông này chỉ là người tầm thường rồi, là buddy của ông Trump, rồi ông Trump ông bổ nhiệm đấy. Nhưng bây giờ tôi hiểu tại sao ông Trump ông chọn ông này. That's a good choice đấy. Giữa so sánh những ông khác đấy. Ông này cái background của ông quá là solid. Còn ai có câu hỏi gì không? Có tin tức có gì không ta? Không có tin tức gì. Scan FA Pat Pat and FATN. FATN này nó bay xong nó rớt xuống lại nữa. Này nó bay lên 3.75 rồi rớt xuống lại. Nhưng vẫn còn lên tầm 22. Ai muốn đánh thì bỏ con này vô watchlist nên canh nó ha. TER lên dữ ha. Xuống lại rồi. TERG cũng đang xuống lại, canh mấy con này được nè. Nó có thể lên lại sau khi thị trường chứng khoán mở cửa, nó có thể lên lại. PLT là gì? PLT PLT U. Oh, PLTR. Ok. PLTU. Ok. Là em ruột của PLTR. PLTG cũng là em ruột của PLTR luôn. PLTX sau này em ruột nhiều dữ trời. PLTX. Ok, còn này BLTA chứ. BLTA. Ok. Thì để tôi kéo con này xuống. Ok. BLTR. Ok. Em ruột của nó là PLTU. Ok. Một thằng nữa là PLTG. Cũng là em ruột của
em ruột của BLTA luôn đấy. Rồi BLTA cũng là em ruột luôn, giá nó rẻ hơn chút. Thằng BLTG là rẻ nhất, BLTG là chỉ có 17 đồng. Thì bạn nào account nhỏ không muốn đánh con BLTA thì đánh con BLTG. Ok chưa nè? Còn nào nữa? AGQ, AGQ. Ồ, tức là của Silver. AGQ là ETF của Silver, lên lại 27 đồng. Ok, AGQ là Silver đó, nếu các bạn nào muốn chơi Silver đó, mới lên 27 đồng luôn. Lần nào nữa? G WULX, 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 thằng Wolf. WULF. Cái thằng Wolf hôm nay nó lên nè. Thằng Wolf á, không biết tại sao nó lên. Rồi cái thằng em của nó là ETF nó cũng lên luôn, 4 đồng 8 luôn. Thằng em lên nhiều hơn anh á. WULX lên 5 đồng luôn, gần 5 đồng luôn. Ok, thì bạn bỏ những con tóc này vô trong cái trading view rồi đánh hay không đánh thì mình tính sau. Mình có sẵn đó, bây giờ chợ chưa bỏ cửa thì mình lo mình chuẩn bị, hiểu không? Chuẩn bị bỏ mấy con đó, lát nữa nó nhảy là mình biết liền. Nếu bạn muốn mua thì canh thôi. Nhưng ngày hôm nay tôi khuyên là đánh Tết là MU. MU nó an toàn, hiểu không? Cái AMD các bạn có tiền mua AMD. Mua một chút thôi, chơi IA, mua 10-20 xe chơi IA cũng được. Tôi nghĩ là nó biết á, IA nó biết á. MU cũng lên còn 4 đồng mấy, nó đang pull back. Con này khi mà nó lên lẹ, nó lên 10-20 triệu đồng nhanh, rất là nhanh. Mà nó xuống cũng nhanh nha, phải cẩn thận. Nhưng mà không sao, con này mà MPT đang mua gì sư phụ? con nào? MPT. Nói không nghe. MPT. MCP. Michael. MPT. MCT hả? Đánh vần đi. MPT. Không nghe. Đánh vần dùm đi. Em là cái gì? Em là man. Nói vậy tôi hiểu liền. Rồi chữ cái là chữ. P là Paul, C là CD, sư phụ. Ok, thì nói vậy thì mình dễ hiểu không? MPC, cái này là dầu hỏa. Con này nhiều tiền quá, thôi bỏ qua một bên đi. Đánh con này chi cho mệt. P sư phụ. Hả? M P T. Cái này con này nãy trên cái bảng của sư phụ có đó. M. Ồ, NPT. Trời, thì đánh chừng nó dễ thôi. Nói khó hiểu. Ok, NPT. Nó lên xong nó xuống lại. Lên đồng 8 xuống. Hồi nãy nó lên tới Watt. Lên tới 17 đồng luôn á. Canh con này được đó các bạn. Lên 17 đồng luôn, giờ nó xuống lại. Có thể nó lên lại không chừng. Hồi nãy nó lên tới 17 đồng luôn á. 17-18 đồng luôn. Nô lên tới đây luôn. 20 đồng. Khoảng 1 tiếng trước á, nó lên 20 đồng luôn á. Giờ nó drop xuống lại. Thì canh đi. Canh con này có thể nó go back up. NPT.
Thế là sao bị sốt rồi? Good morning, sư phụ. Yeah. Ai có câu hỏi gì hả?
Sư phụ mà ông dạy sao thấy Kevin hả sư phụ hả? Kevin nào? Kevin là Kevin mà nó hơi tin tin biết á. À không biết, chắc đi chơi đâu. Ok, sư phụ mới bỏ cái post trong Discord á. Ai muốn xem thì xem, ok. Ai muốn xem lại hồi nãy những gì mình nói á. Thank you sư phụ. Ồ, thế là sao xuống dưới? Take profit thì sao? XOSL cũng được. XOML cũng lên mà 2 đồng mấy. Ê, gần 2 đồng. Thì là căn SOS buy không sư phụ? Yeah. Tại vì nó semiconductor tôi nghĩ hôm nay nó bullish về AMD á. AMD mà nó bay á là XOSL bay, nếu các bạn không không muốn đánh risky con AMD thì đánh con XOSL. Tại vì nếu mà AMD lên là XOSL lên theo. Nó có earning after market close á.
Chú, con này nãy nó lên tới 310 luôn á. Không biết cái gì mà làm cho thị trường chứng khoán nó rớt. Từ lúc 5 giờ sáng của Seattle rớt xuống. Từ 310 mà rớt xuống còn 270, rớt 40 đồng luôn á. SPY. Từ lúc 5 giờ nè, SPY nó rớt xuống. Biết nó lên lại, không biết 5 giờ chiều nó có cái tin gì mà nó rớt từ lúc 5 giờ chiều. Thị trường chứng khoán nó rớt xuống lại hết. NVDA chắc cũng vậy luôn. Không? Úp. NVDA cũng vậy, từ lúc 5 giờ sáng nó bắt đầu cắm đầu xuống. Mọi người tìm hiểu xem 7 giờ, 5 giờ sáng có cái tin gì ra mà Tesla cũng vậy, từ lúc 5 giờ sáng nè, là mới rầm. Nó đi theo cùng chiều hết từ lúc 5 giờ á. AMD cũng vậy, lúc 5 giờ rớt. Tức là something happened khoảng 5 giờ sáng. Tức là cách đây khoảng chừng 1 tiếng hơn. 5 giờ sáng có FOMC Bakin nói chuyện gì đó đó sư phụ. Ồ, hèn gì, chắc ổng không biết ông nói cái gì đây mà. Đây nè, có một cái tin nè. Trump Fed Chair pick Kevin Watts could deliver 4 hay 5 cut. Tức là ông này ông rất thích giảm tiền lời á. Họ dự đoán là ông sẽ giảm tiền lời 4-5 lần. Cái quan điểm của ông là giảm tiền lời chứ không có đưa QE để mà giúp cái đồng đô la. Barkin said remain remarkable silent. Ông đâu có ông Barkin ông đâu có nói gì mà negative đâu. Something else. Có chuyện gì xảy ra lúc 5 giờ sáng á. Không phải một mình một con tóc hả? Tesla, AMD rồi con TER đúng không? Từ 5 giờ sáng là mới rầm xuống. Nó rớt 40 đồng luôn á, con này nè. Nó lên 310 mà rớt xuống còn có 270. Từ lúc 5 giờ sáng nó rớt hết cả đám luôn. XOSL same thing here. Từ lúc 5 giờ sáng nè, rầm. Thế là same thing, rầm. Something going on, anh Phú săn niêu thử coi. Lúc 5 giờ có cái tin gì không? Nhiều khi nó xuống nó rớt nó hút stop loss với option nó sư phụ. Có thể lắm. Mà stop loss cỡ nào mà rớt 40 đồng cỡ nào cũng dính đó sư phụ. Đúng rồi. Option đôi khi nó đặc biệt chi tiền. Hả? Option nó được nó chi. Có chữ nghe chữ không à, cái điện thoại bị gì đó. Mình canh mình buy the dip cũng được.
Sư phụ, con Microsoft mà tin nó xấu như vậy là chắc nó ngụp lặn hơi bị lâu á sư phụ. Cũng có thể, nhưng mà không phải là Microsoft nó rớt không phải vì ông Bill Gates đâu. Nó rớt vì cái cấp ác nó xài nhiều quá thôi. Nhưng mà tôi nghĩ mua lại các bạn, mua đi. Tôi vẫn giữ Tesla. Tôi mua hôm qua tôi không có bán. Tôi nghĩ nó còn lên nữa. Và tôi có vô lại vô có mấy chục xe à. Còn Palantir lúc ăn được 600 đánh ER, xong rồi tôi vô lại mấy chục xe lúc bằng trăm, tôi kêu có mọi người vô 156 á, vô mấy chục xe để luôn. Nhưng mà mấy con tóc này nó pullback trừ khi mà nó có cái bad news gì, còn nếu mà nó không có đó là nó dàn bear trap để nó quét stop loss thì mình nên mua. Nhưng quan trọng là có cái bad news, tìm được cái bad news gì không. Nếu không có bad news gì hết á thì các bạn nên mua mấy con big cap như NVIDIA, Tesla. Không, NVIDIA hôm nay né đi. NVIDIA dạo này nó bị sao, nó bị đì sao. Đừng mua con MU được á. Con MU nó pullback không? Dạ, nó cũng bị pullback từ lúc 5 giờ thấy không? Giờ, cái chart nó nhìn giống nhau y chang luôn à. Tất cả stock nó rớt hết từ lúc 5 giờ. Răm là 446, nó rớt 6 đồng. Con này canh về hỗ trợ 439, gần 439 rồi đấy, mua được á. Mua MU các bạn xưng các bạn ăn không thua đâu. Về giá rẻ chưa? Ông bây giờ đang chờ giá Bến Thành luôn mà. Giá rẻ là 389, nhưng mà con này nó lên lại mau lắm. Mua từ từ á, mua 10% theo C12, ok, đánh theo C12. Về hỗ trợ mua. Lúc mà nó quay ngược lên con gái leo lên mua mỗi lần mua 10% vậy á. Đánh con MU với Tesla hôm nay thôi, tại vì nó có momentum á. Giờ mua Tesla cũng được, mua từ từ vô. Chợ mở cửa, tôi nghĩ cái good news về HCI merge với PayX á, nó sẽ làm cho Tesla bullish hôm nay. Mà đánh con Tesla với MU mình thua hôm nay đi, mình không có sợ, mình ôm là mình sẽ gỡ được, hiểu không? Còn đánh những con khác á, nó thua nó đi bán muối luôn, mình không biết đâu khi nào nó quanh trở lại. AMD cũng ok, ok, AMD giờ nó về gần hỗ trợ 249 là mua. Bây giờ mua được rồi đó, mua từ từ. Thí dụ định mua 100 xe thì mình mua 10 xe trước. Rồi chờ CMI signal mua thêm 10%, 10%, vân vân. Mua 60% thôi. Tại vì tôi không thấy cái bad news gì hết, tôi nghĩ cái này là bear trap á. Tụi cái mộc nó quét stop loss đó, đúng á. Đâu thấy cái news gì 5 giờ sáng ra mà. Ông Barkin ông nói rất là dovish, ông đâu có nói gì mà hawkish đâu. Thấy không? Nè, nhìn đồng hồ nè, 8 giờ, tức là 5 giờ ha. 8 giờ Eastern Time là 5 giờ Pacific. Fed Barkin nói là kinh tế remain resilient right? Là kinh tế rất là tốt. Ông đâu có nói cái gì mà hawkish đâu. Nó không phải cái lý do ông Barkin đâu, nó một cái lý do khác mà nãy tìm không thấy. Tất cả tóc đều rớt từ lúc 5 giờ. Every single stock. Đó, thấy không? Tesla cũng rớt 5 giờ, bây giờ lên lại nè. Mua cho lẹ đi các bạn, nó lên lại đó. Mua MD hoặc là MU hoặc là Tesla, 3 con thôi. Ok, tôi lặp lại. Mua MU. Con mua XOXM sư phụ. XOXL cũng được, mà cao nhỏ thì mua XOXL nha. XOXL, MU, Tesla, AMD, 4 con đó, tập trung 4 con đó, chọn 4 con đó, chọn 2 con mua. Nếu mà dư tiền thì mua cả 4. Ok, nhưng mà tôi không recommend, chỉ mua 2 thôi. Thì mua XOXL nếu các cao nhỏ, và mua TSLL nếu ác cao nhỏ, còn ác cao lớn thì mua Tesla, ok. TSLL với XOXL. Còn bạn nào muốn thì mua con bự là con Tesla MU. TSL đang lên á. Nó lên lại cho coi, mua đi. Tại tôi nghĩ là khi mà buổi sáng mà
không có new gì hết á, tức là nó dàn bear trap, nó quát stop loss đúng không ạ, rồi nó sẽ lên lại. Còn trừ khi nó có bad news thật sự thì nó sẽ rớt tiếp, hiểu tôi nói không? Còn không á là nó dàn bear trap á, nó làm cho người ta sợ quá, người ta bán hết. Good morning sư phụ, như vậy theo tình hình như vậy thì sau khi market mở cửa mình chờ khoảng 15 phút đó, mình mới trade với sư phụ gì better hơn ha. Mình mua bây giờ là 10% thôi, để mình cover hai đầu, nhỡ nó bắn lên luôn thì sao, hiểu không? Mua 10% thôi, còn nếu mà chợ mở cửa nó pull back á, thì mình đi xe thêm. Dạ. Chứ đừng mua một lần. Là cái chiến lược 10% nó lợi cái là mình có thể mua bất cứ lúc nào mà mình mua 10% thôi. Nếu mà chợ mở cửa nó bắn lên cái thì mình ăn cái 10% đó. Còn nếu nó rớt á, thì mình đi xe. Mấy con bự mình đâu có sợ đâu, mấy con tóc tốt mình chơi kiểu này không sợ. Tại mình không thể nào đoán được khi chợ mở cửa là cái tóc nó sẽ đi đâu, mình đâu có biết được đâu. Nếu mình biết mình thành tỷ phú rồi đúng không? Thì mình phải đánh theo cái chiến lược này á, thì mình an toàn hai đầu luôn. Đó, lên đó chưa? Em đi bay nè. Bắt đầu market lên lại thấy không? MU bắn lên lại thấy không? Nến xanh hiện ra everywhere. AMD lên. TIA vẫn rớt. Nhưng AMD lên nè. Palantir thì sao? Cũng lên luôn. 17 đồng rồi. Thấy chưa? Em nghĩ Apple lên tiếp nữa sư phụ. Oh my, cái nó có cái kháng cự 165 đồng. Không biết thằng Palantir nó phá nổi. Nếu nó phá nổi là bay luôn á. Ok, Apple. Apple. Lên luôn, thấy chưa? Cái vàng bé chóp rồi. Bởi vì nãy tôi nói các bạn mua lẻ đi 10%. Bay luôn. Thế là lên dùm. Thế là bị sọt xuống. MU. BMD. BMD vẫn còn ngon. Palantir vẫn còn lên. Thế là có nến đỏ. Ui. Ồ. Bình tĩnh mà rung. Tôi nghĩ nó quét stop loss tiếp á. Đâu có bad news gì đâu. SOSL haunted. Short squeeze every tung tung hết. Dạ. Sao quy loạn cả cao lên. Nó đẩy mắt kẹt xuống rồi nó đẩy lên quét stop loss đó. Boeing lên 4 đồng. Apple. Apple lên mà Boeing cũng lên. Tôi nghĩ tóc nó lên lại cho coi. Nó vàng bear trap thôi, đã nó lên lại. Đợi chút xíu đi. Bây giờ nó đang, nếu người nào mua rồi 10% that's ok. Đợi chút xíu mới market quay đầu hãy mua tiếp 10%. Cái này là nó dàn trận, nó quét stop loss đó. Chứ mình đâu có thấy bad news gì đâu. Chờ chút xíu. Mà Boeing vẫn lên nha. Boeing lên 5 đồng luôn á. Bia á.
Chú đoán là market sẽ quay đầu. Sư phụ này market và sell năm policy sư phụ ơi. Đó, thấy không? Thấy test bài không? Xuống trừ. Bây giờ cộng lại nè. Khỉ gió mấy thằng cá mập này nó dàn chậm như mình. Đó. Test là lên lại được không? Sao? Ai nói gì sao? Chú nãy tôi không nghe. Em nói nó xuống là nó đang đi sell policy với sư phụ. Policy là sao? Dạ policy bữa nào nó lên lại nó bỏ tiền xanh như trống sư phụ. À. Nó đỏ quá không biết từ từ gì nói thôi theo policy cho nó hơn. Mình DC tụi nó hả? Dạ đúng rồi sư phụ. CNBC nói gì đây? Bật CNBC hả? For her mother. We know that she posted on her social media. She's asking for Con OKLO nó vô xuống quá trời sư phụ. Nó đang lên lại. Trudeau, sometimes you just want to stop and acknowledge something. $31.7 billion of annual sales. That stuff was down $1.50 on By the way, it's not just the number, it's what this drug has meant for so many people in terms of all of the different cancers for which it represents frontline treatment. It's going away. That's in going off patent. Now there will be, they always figure out different uses and things of that nature, but it's 28, right? 28. 28's not that far away. Nobody's bought some companies. And the question is, how do you replace 31, now one will go away once, but $31.7 billion, I think the largest selling drug of all time. Yes, it GLP-1s most likely at some point will eclipse it. But right now, the largest selling drug of all time, it's almost half of their annual sales. When you think about their full year outlook for next year, for this year, it's 65.5 to 67 billion. Sales overall for the fourth quarter were up 4%. That's XFX, 4% growth. Stock getting a nice little move. Remember, it's taken off after the most favored nation status, the president. That's when it really started rallying. It's made a couple acquisitions. David, I think that Rob Davis, not only does he understand the patent, but he's made some really fabulous acquisitions. Well, that's the key, isn't it? You've got to make the right acquisitions to try and find the drugs that ultimately will replace Keytruda. And, you know, they were involved, at least it would seem, in negotiating to buy that RevMed. It didn't happen. So we'll see, Jim, what they do come up with. No, I can't wait to talk to Rob. He's a very thoughtful very thoughtful person. But Carl, the problem is this industry is so driven by the patent cliff. MU lên lại đó thấy không? MU lên lại. If you're the CEO of a major pharmaceutical company, because like what Pfizer's doing with patent cliffs galore. Yeah. I mean, that's like the Grand Canyon of patent cliffs. No, I know. They basically affirm for the full year. No buybacks in 26, they argue. Fairly certain of They that. were buyback machine. Yeah.
It's very daunting. You know, and then you got J&J, which has the most. J&J has so many billion-dollar drugs that are just ramping. That's the stock that people want to own. It really That's has the been. stock. That has been the winner. And the What stock a- that people don't want to own is Pfizer. Oh no, Pfizer's. Well, Smart's maybe worse. I mean, I know that probably pains them when I put up the old 20 or 25-year chart. I don't even know if we have 25-year charts But of Pfizer, but it's down again. Why don't we talk about Joaquin Duarte? I mean, this guy has built a company. He got rid of that kid. We're going back to J&J. You don't want to talk about Pfizer at all? You just want to move on. I want to say You just want to move on. I want to say Pfizer. Well, I'm going to stick with it. All right, they beat estimates. You can see that. Yeah, COVID slump, but not enough to get investors excited. The stock is down. It's still up, to be fair, 2.5% for the year, but down 4% or Well, so. I expected something superior when it came to the weight loss drug. We didn't On get that. negative 1% negative revenues for the fourth quarter, 25 over 24. Full year down 2%. You know what Joey Brown said? Nobody's perfect. Thank you. Perfect. Thank you. You're welcome. J&J. How about Western Dig today? Another 7%, Jim. We're my with God. on this additional $4 billion buyback When authorization. you go over the Western Digital Quarter, what's really extraordinary is they're not adding a lot of capacity. Seagate's not adding a lot of capacity. These companies are like, hey, you know what? This is our time. This is our time. Some of these companies have never been in the playoffs and they're in the Super Bowl. Sandisk yesterday. Again, I haven't Sandus taken a look at today. playing Western Digital in the Super Sandisk Bowl. about to become 100 billion. Sandus had an easy schedule. Sandus had the easy schedule. They had an easy schedule. It's just adding another 2.8%, but it's only up 1,800% Compare for the that to year. Disney. How they do? You know what? And we talk about Disney You analysts. want to come back to Disney for a second again? What? I mean, whatever happened? All the What other. do you want from me? You were making comparisons in a industry that All right, has been under PepsiCo. enormous strain. PepsiCo. That's all. Oh no! Look You at Warner change your Brothers. industry, Look at man. Viacom. Look at Look Roper. at even They were a Fox. hardware company that kept I a mean, software company, but it didn't work. Disney's Look at getting into Comcast. AI. I mean, But Actually, they are. that's all. I mean, yeah, you have not wanted to own any of those stocks, except Fox, by the way. And you know what that The is? last few years. Well, you know what that is? Because I'm smart. Yeah, you wanted Thank to you. All right. There. You did for years talk about Disney I was as the wrong. number one stock you I would buy was for your wrong. kids. I bought it, and my kids were wrong. And well, now kids can't own stocks. What a break they had, huh? I tell you what, so Disney's not been a good stock. No, neither is anything in the group except for Fox, which Don't goes you purely Comcast news and me? sports. Don't you Comcast me? Comcast has It's been a verb. horrific. I just made it a verb. I don't want to be Comcasted. Nobody wants to be No, Comcasted. no, you don't be Comcasting Means either. by the way, Comcast just breaks above $30 a share. The Olympics start Friday. Yes. We'll see. Watch Yeah, for. I love them. That's right. The winter, but we don't no longer have anything to do with them, so we don't have We'll to sit gold here and medal promote the flower. Winter Olympics. We Although have we gold have, medal you're preempted by curling, right? I see you guys later. You know, I'm gonna go watch a lot of movies. I got a Disney package. Jim, let's do Pepsi really quick because we're going to talk to Ramon LaGuardia in the next hour. Love What happened this morning with you? Is it the Hokas? What happened? my ankle. I can't get it. Will you stop? I have a problem. I had a tendon. I rolled over and I'm like 100 years old. All right, so Pepsi changed they lowered prices. This is one of the great runs. Okay, here, okay, here. Ramon LaGuardia, faced with under pressure from your friends at Elliott, goes and says, you know what, we got to cut prices. He goes to the largest accounts. It's working, presumably Walmart, you know, Kroger, and Costco. And it is working because he realized that they had raised price too much. This is the great American story. Will you stop with the Apple Watch? There's an SOS. You did Oh, something. now you're going to get serious. No, I got to stop the ringing. No, what they did was they cut price. And because not they an raised emergency. price too much. And that was brilliant. Because they realized They've had 14 consecutive quarters of price outpacing volume. I'm canceling that's the over. emergency. Jim. That's over. What's happened? Look at his stock when he finally gives America a bargain. That's a new 52-week high on Pep, by the way. Thank you. No, and look, I got my hats off to Ramon. I mean, all my conversations with Ramon were kind of a little aggressive. They were like GLP. Yeah, but there's like GLP. Well, no, he's on board. And when you lower the price, incredible people buy more. Did you know how many lowered for all the stuff that you like, David? The Frito, the Cheeto, the Fritos, not lower the price for the stuff that's good for you. No. Look at that. Will you look at that? Don't you think? What am I looking at? That? Yeah.
Yeah, look at that. They must be happy. Pepsi used to have a premium multiple. Guys, you want to talk a little OpenAI because you mentioned it? There's a lot of back and I don't know if you're forth. so angry at me. I don't know if I I wasn't angry at you. All right, I don't don't get ridicule me. angry Let's at deal. you. I All do right, Jason, go occasionally. ahead. Go ahead. I'm ready. I go to combat with you, but I'm not angry. A lot of back and forth about it. I just want to come back to the incredible capital raise going on right now. I mean, what we're seeing, there's this story about them being unsatisfied, and then Sam Altman comes back and says, "What are you talking about? We love NVIDIA." Yeah. In a social media post. Well, I don't get where all this insanity is coming from. Right. We are in an extraordinary moment. I mean, obviously, we talked already about XAI being sold to SpaceX for $250 billion in SpaceX stock. And then the private markets again, OpenAI. I'm hearing they're trying to exceed 100 billion. Will they be successful in doing so? I don't know. Will NVIDIA be a part of this fundraising round is a key question, I Jim. think they will. Okay. And I will ask Jensen Okay. tonight because I think he'll say yes. He's been very, we had him on last week. I didn't think he was contradicting that. No, I think his answer last week to the question about OpenAI was, can we say, not completely clear. Okay, well, so I'm looking forward to the clarity so around that. But SoftBank, Amazon, NVIDIA potentially, Microsoft. My understanding is if they can get above 100 billion, they will. And by the way, it will give them even more time before they need to, or certainly need to go public. Right. So while we've heard these fourth quarter NVIDIA về giá rẻ và đụng hỗ trợ nữa, mua NVIDIA vô từ từ cũng được, nhưng mà từ từ thôi ha. Ok, tôi nghĩ market nó sẽ rebound á. Cái này là nó đánh market xuống bằng SFT để nó quét mấy cái stop loss á, nó giết option. Nhưng mà tôi nghĩ là market nó sẽ lên lại. Nhưng mấy con big cap về giá rẻ là mình cũng mua swing NBA, Microsoft, MU, Tesla, XOXL, TSLL, mua từ từ vô để mình swing ha. Itself is not a loser in this situation, and yet there is a sense that NVIDIA is like Broadcom and like Marvell. They're not a shortage. They only went on the shortage theory, which is Western Digital, which is Seagate and SanDisk, is Teradyne last night. It is what matters. And companies that do not have a shortage, their stocks are getting hit. Teradyne, nice story today. One of the biggest S&P gainers. Test and measurement. That's up 10% plus. What you want to do, you know what's getting some chatter this morning is Blue Owl, Jim, which has taken out the December lows. That business development. That's going to be that's a 3% drawdown from the highs now. Yeah, I mean, I think that remember they do. Nói gì không nghe? Nói gì nói lại đi, không nghe. Good exposure. Yeah, I know. But I just saw Meta's last quarter. They still have an awful lot of cash. So I'm not worried about that. The question becomes, it's the BDC. It's not this. It's the BDC. Right. No, I'm and whether they're going to have to cut the dividend. I want to make sure I haven't missed any news. But when we had him, do we have some tape about when we had? Yeah, that's right. Yeah, that's right. Because he was pretty confident. That stock is not rewarding his confidence. No, and it continues to raise concerns in terms of those who are and private credit. Nói lại đi. Dạ, Tesla về giá rẻ chưa sư phụ? Chưa, hình như chưa. Tức là nhưng mà mua được tại nó có good news, nó pull back. Nó gần về giá rẻ luôn hay sao? Coi giá bao nhiêu ta? Giá hợp lý à? Giá rẻ là 419, là cũng gần giá rẻ. Nhưng nghĩ là market nó sẽ lên lại. Mua NVIDIA đi, MU cũng được. MU nó lên lại lẻ lắm. Nhưng mà từ từ nha, mua đừng có mua một lần, mua chia ra làm nhiều lần. MU nó vẫn còn mắc nhưng mà nó sẽ lên lại cho coi. Thì mua XOXL an toàn thì mua XOXL với lại TSLL, tại vì nếu chiều nay AMD nó beat earning là XOXL nó sẽ bay. Rất là lên lại rồi thấy không? Xanh, đỏ lên lại liền.
market nó đang muốn hồi phục lại, đang rally back up. Open dưới 5 đồng mua thêm được á, mua thêm để mà swing á. Đó, market nó hồi phục rồi, lên lại hết rồi đó. Buy lên lại luôn. Thủy gió, mấy thằng cá mập nó dàn trận lôi đình để cho mình chết. Người nào mà yếu tim là bán là chết. Phải mua vô. Đó, lúc đó là phải mua vô. Bây giờ là mua nãy là có lời hết rồi. Orient. Introducing the new GLP-1 pill on Row. It's the same weight loss ingredient as the shot, now in a pill. The first ever FDA-approved GLP-1 pill for weight loss on Row, with an innovative formula that finally unlocks real GLP-1 results in a pill. One pill a day to lose 14% of your body weight in a year. The lowest price FDA-approved GLP-1 ever. Now on Row. My husband, Dean, has always worried about his diabetes. He was afraid that once he reached retirement, he wouldn't be able to enjoy it. But getting Dexcom G7 has put Dean in control of his health. Wherever we go, he can easily manage his sugar levels and make sure he's staying in range. Dexcom G7 has given us confidence in the future, wherever it takes us. Where to next? Is this how you're hoping to retire? Well, hope isn't a good retirement strategy. You've worked for a comfortable retirement for years. Now you need to plan for retirement income. Apple đang lên lại. Mistakes, like being too conservative or not setting retirement goals. Have someone on your side to keep you on track. Call for Fisher's Comfortable Retirement Kit with the help you need to make your retirement a success, including the Investor's Guide to a Comfortable Retirement, 13 retirement blunders to avoid, and maximize your Social Security. Call 1-800-759-4477. Fisher tailors a plan to keep you on track for a retirement you want. And as a fiduciary, we do better when our clients do better. Call now for your Comfortable Retirement Kit. Call 1-800-759-4477. Call us today. You don't have it coming to you unless you plan for it. If your portfolio is $1 million or more, call 1-800-759-4477. Take the bull by the horns every morning with Jim's Top 10. The biggest headlines, earnings reports, and Jim's hot stocks right to your inbox. Sign up now for free at cnbc.com/top10. Big piece in the Journal today. The crypto hoarding strategy is unraveling, and with that, we've seen some weakness in names related to Bitcoin, like Galaxy Digital down 11 on this Q4 loss. Strategies lower today, Bitmine Immersion's lower, all as the Dow puts in an all-time high. First all-time high for the industrials since January 12th. We'll get stopped trading with Jim in a minute. I'm Boomer Esiason. My mom died from cancer. She was only 37 years old. She didn't have life insurance, and that was devastating for my family. That's why having life insurance is so important to me. Ethos makes it fast and easy. Get a quote in seconds, apply in minutes, and get same-day coverage. You can get up to $3 million in coverage with no medical exam. For me, it's about knowing my family will be protected financially if I'm not here. Check your price today at ethos.com. I like things personalized, like my coffee.
So when my doctor prescribed Vyvgart Hytrulo self-injection for my generalized myasthenia gravis, we personalized my treatment goals. Vyvgart Hytrulo can improve daily abilities and reduce muscle weakness. It's my treatment. It's my way. Vyvgart Hytrulo for a weekend away, Steve. It's travel ready and can go where I go. Self-injection fits my plans. Do not use Vyvgart Hytrulo if you're allergic to its ingredients. It may increase infection risk and cause serious allergic or infusion or injection-related reactions. Tell your doctor if you have an infection, fever, recent or planned vaccinations, allergy history, or kidney problems. Most common side effects include respiratory and urinary tract infections, headache, and injection site reactions. My Vyvgart Hytrulo self-injection. Reducing my symptoms. That's treatment my way. Ask your neurologist about Vyvgart Hytrulo. Can you buy happiness? One thing that won't buy happiness, getting stuff. Strong recommend. Buying experiences with people you love. Thank you for the experience that we love in you. Squawk Box, 6 a.m. Eastern, CNBC. Looking for a romantic getaway? How about a lover's retreat? Head to Quinault Beach Resort and Casino any Sunday through Thursday for just $279. And Quinault will include a $100 resort credit, $25 in free play for up to 2 people, and a bottle of wine or champagne. That's over $150 back in amenities. Romantic walks on the beach? No additional cost. Quinault Beach Resort and Casino in Ocean Shores. Winners happen here. Offer valid February 1st through 27. See website for details. Who said retiring means winding down? At Wesley, it's the perfect time to rediscover the hobbies you once loved and enjoy new experiences with friends. Spark your days with laughter and connection. Savor mouth-watering culinary experiences or stay active with fitness programs. It's time to step into the next chapter of your life and get started on that things I always wanted to do list today. Welcome to possibility. Welcome to inspirement. Visit wesleychoice.org. Jim, big show tonight. For that. Chipotle, is this the quarter that they come back? It could be CMG. I'm not sure. We'll find out. And then Jensen Wong and Pascal Delos, he's Dassault. We're going to talk about this whole new $90 trillion world of the fourth industrial revolution and building things, which is, we always talk about hyperscalers. This is not hyperscale. This is something bigger. And we're going to go over that. And of course, I will cover this OpenAI situation. I think I have to. As David says, it's a big deal. I'm not certain. Yeah, no, the numbers we're dealing with now in the private markets are just, they're mind-blowing. $250 billion acquisition, $100+ billion capital and raise. Is Jensen going to give $100 billion, which, by the way, he never said. No. But, we're going to find out everything. If only we could put charts up, we could talk about them more. Well, what's wrong with charts? Nothing. I'm saying we don't talk about them because we can't put charts up. Oh, we had to mean on private. Yeah, you can't. Yeah, the private. Sometimes our charts were down. We really like charts here. I don't know if you knew that, Carl. Okay. Love okay, charts. David. Sorry. It's really good. I'm sorry. What else? You got anything else? I thought We got time. What do you got? I brought a lot of stuff here. You didn't think I brought a lot of stuff? You brought a lot to the table, including this. Well, that's Bruce Broussard. He's going to take over at HP. At Humana, he actually was up 444% versus 282. That's good. So that could mean something. Jim, we'll see you tonight. Mad Money, By 6 that p.m. point, SanDisk should be at 800. Maybe sooner. Mad Money, 6 p.m. Eastern Time. As the S&P goes a bit red, it Dow's up 95 on that all-time high for the industrials. A programming note, by the way, Lisa Su of AMD with us tomorrow in a CNBC exclusive. Anybody who is struggling with alcohol should try Or Health. Within a week, the cravings were completely gone. Or Health is safe, science-backed, and it works. I couldn't believe how easy it was. Alcohol doesn't run my life anymore. Text CNBC to 710-710 to learn more. On Public, you can turn any idea into an investable index. Just enter a prompt and put our AI to work. Then, see how your thesis stacks up against the S&P 500. Maybe filter out high-debt companies and cap the PE ratio. Then, lean in where you want more. AI, semiconductors, infrastructure. There are infinite possibilities. Turn any idea into an investable index. Only at public.com.
hair thinning is not inevitable. Nutrafol Men takes a whole body approach targeting root causes of hair thinning from within. We're giving men the support they need so they can focus on the things that matter most. Get growing at Nutrafol.com/men. Hey there, everybody, gotta get someone off my chest real quick. Gotta find a therapist who really listens to what I have to say. Damn, better than buddy. Look on ZocDoc, 15, 10, 20 therapists, including a guy right here. Don't just listen, really makes you feel like being heard. So, You've got options. Download the ZocDoc app today. Are you facing a 2025 capital gains tax bill? Even in 2026, there may be a way to defer those capital gains and potentially enjoy tax-free growth. Meet BellPoint OZ. BellPoint OZ is the only Opportunity Zone fund traded on an exchange. Unlike most Opportunity Zone funds, BellPoint OZ already has assets leasing up. Visit bellpointoz.com to learn how you may still be able to benefit in 2026 and download our comprehensive white paper today. From 1-800-Flowers.com. Use one word to describe our relationship. Roller coaster. He's my best friend in the whole world. Share your love this Valentine's with 1-800-Flowers.com. Are you having a hard time growing your sales? Is it tough getting new customers? Try infofree.com hot sales leads. You'll get unlimited sales leads, mailing lists, business profiles, person search, email marketing, and free CRM. I got 4 new customers the first month. That's incredible. I can see all my prospects on my smartphone. With one click, I can make my sales calls from anywhere. Get a free trial. No credit card required. Go to infofree.com. I'm Josh Brown. Investors need to think long-term, and the best long-term investment is the stock market. The one thing every client has in common, they want to know why they're investing, what they're investing in, and what's happening behind the scenes. The CNBC Pro subscriber is going to get the most in-depth and the earliest look at the stocks that we believe are the best stocks in the market. Join Pro for exclusive access to Josh Brown's best stocks in the market. Good Tuesday morning. Welcome to Squawk on the Street. I'm Sarah Eisen with Carl Quintanilla and David Faber. We are live from Post 9, as always, at the New York Stock Exchange. Coming up this hour, first on CNBC interview with the CEO of PepsiCo, Ramon Laguarta, as the company tops Wall Street expectations and announces plans to lower prices. Plus, Palantir shares heading higher after solid earnings, gaining back ground on the year. Longtime tech expert Patrick Moorhead tells us why he thinks the quarter, quote, validates the AI bull case. And speaking of AI, Elon Musk says he is combining SpaceX with his artificial intelligence startup XAI in a record-breaking deal. We'll talk about the strategy behind the merger. Let's get to the markets this morning. Dow Industrials did hit an all-time high this morning, first time in a few weeks. Joining us here at Post 9 this morning is Bespoke Investment Group co-founder Paul Hickey, talking about all kinds of interesting divergences lately. Paul, good to see you again. Good to see you. I mean, we should mention what's happening with tech. I mean, it's European tech's getting taken apart. Biggest laggards on the Dow are IBM, Salesforce, Microsoft. Yes. What do you think this trade does? So, I mean, I think what we're seeing is it's a reflection of the broadening out trade. So we saw in the month of January, 7 sectors outperformed the S&P 500. And the reason they were able to do that, and the S&P was only up 1.5%, was because tech was flat. So you saw this situation where money is coming out of tech and it's going into the more cyclical sectors of the economy. And that's a reflection of what we're seeing in the strong economic data that we've seen. And it's just investors are broadening out their horizons and tech and questioning some of the valuations in the space. So does that continue? I think it will continue. We've been, big proponents of the broadening out trade for a while, probably early on it. But, in tech, we still like tech, but some of the mega cap areas we're less attracted to. So just smaller names in the area and companies that haven't been getting so much focus don't play such a large role in the index funds. You talk about reacceleration. It's happening at a time where there's still questions about manufacturing. Big piece in the Journal today about the manufacturing renaissance now going in reverse. Construction there is lower. We know we've lost employment. Is it going to be about making things, or is it something else? Well, I mean, the Wall Street Journal article, but then you have the ISM manufacturing second biggest increase in 13 years, I think, yesterday. So I think the economy, the manufacturing economy U.S. economy is much more services oriented anyway, but we're starting to see durable goods was strong last week. The hiring picture isn't great,
but it's not falling off a cliff either. Jobless claims are still extraordinarily low based on relative to history. When you have jobless initial claims just over 200,000, those are attractive numbers, and those aren't numbers that you normally associate with a worrying economy. You know, it's been on a wild ride is precious metals. Silver's up 14% today, bouncing back from basically getting smashed over the last few sessions. Gold's up another 6%. What's causing such big moves here on any given day? You know, I think these precious metals have gotten caught up in the whole memification trade. You know, you have a lot of retail flow going into this. When you saw last Friday, you saw the silver ETF bottom right around the time they did the fixing for the net asset values of the ETFs. So I think there's a lot of retail money in there. Last fall, when we were talking about the rally in gold as being, you know, more of a dollar debasement trade. And while there was validity to some of that, I think now it's just gotten way ahead of itself. You don't tend to see these kind of moves. You have a move right now in the dollar of 0.01%. Right. Well, that's a move in gold of 6%. I know. So I think they've been caught up into this memification trade, and where people are just going in. And when you see the moves like we had last week, and then you see the plunges like Friday, that's not fundamentals. Anyone who thinks it is just, you know, you should look somewhere else. Yeah. Although, what happened to crypto? I mean, Bitcoin was supposed to be digital gold and a store of value. I mean, not so much. I know, it's amazing. So there's been so many, you know, like tale of two markets. We see it with, you know, the NASDAQ and the S&P 500. In crypto, you're supposed to, that was supposed to correlate with gold, and it hasn't. You know, I think these divergences have gotten stretched. And I think at this point, if I was to go into either of them right now, gold or Bitcoin for the short term, I'd probably go into Bitcoin now as a short term. I was going to say, you did that piece a couple days ago looking at 5% declines in gold and how they kind of mark the end of sort of multi-year trends. Exactly. They tend to be turning points. So I think in the gold rally's got way ahead of itself. And, you know, so I think, you know, you have to let these things pull back, consolidate, and let more fundamentals and more stability come into these markets. To your point about economic activity, 10-year close to 4.3. Do you think there's a breakout period that leads us to 4.5 or whatever? I mean, you could get up to 4.5, but I think what you look at the 1 year range and the 10-year yield, we're still in the lower half of the 1 year range. The dollar is near 52-week lows. Oil is in the lower half of its range. And all three of those combined, we call it like the three-headed monster. And when they're all high, it's a big headwind for stocks. When they're all low, it's like they're laying down the carpet for the bulls. And so late last year, they were all near 52-week lows. They started to creep up a little bit, but they're still at the lower half of their 52-week range. And when you see oil, the dollar hit a 52-week low yesterday on the same day the S&P hit a 52-week high. Those kind of divergences, when you've seen them in the past, the S&P has been higher a year later every time. And the S&P 500, you talk about U.S. versus rest of the world, the S&P 500, half of its revenues are outside the U.S. So you have a lot of international exposure in the S&P 500, and the weaker dollar is going to help their terms of trade. All good stuff as always. Check in soon. Thanks for having me. All right, one of the winners today is PepsiCo. Shares are popping on a Q4 beat. The company affirming its full-year guidance and saying it plans to cut prices on snacks. Let's bring in PepsiCo CEO Ramon Laguarta for a first on CNBC interview. Ramon, welcome back. It's nice to see you. Good to see you, Sarah. So this marked an improvement. I mean, earnings were a big beat, and it looks like you saw better trends as well, especially in the food business. What's the story? Yeah, listen, we're very pleased with the Q4, but you know the steady progress of the business over the year. We're seeing a very stable, good business internationally, about mid-single digit. And then the acceleration in the US in both the food business and the beverage business, volume and net revenue. We're very pleased with the profitability performance. So if you think about EPS, double-digit growth, and it's a consequence of the acceleration of the top line, but also the effort the teams have been putting on transforming our cost structures, especially in the US. And I want to call out our food business in the US, where we've right-sized the business. We're seeing profitability improvement. And so we're very pleased with the way the business is progressing. That gives us a lot of optionality for next year. Where do we invest? How do we invest to create growth in the category and to create a better competitiveness for our brand? So we're feeling good. We start the year with the momentum, and we'll take it. What about the food business in particular? I noted some of the improvement, and I'm sure
Can you hear, Ramon? Yeah, I can hear. Oh, okay. I think you're sitting maybe in front of a few bags of Sun Chips. I know that has been very strong, but just the rest of the food portfolio, what is it going to take to get more growth now? Because that has been the area where I think Wall Street has been most focused on wanting to see more. Yeah, 100%. We've been working on the accelerating the food business, and I think we're being successful. We're thinking as a total category. We are the guardians of the category. So a lot of the things you heard us talking this morning have to do with growing the category and obviously benefiting for our brands. We're investing in affordability, and a lot of consumers are telling us, especially middle income, low income consumers are telling us, we need some help to be in your brands more often. The products are a little bit expensive, so we're investing very surgically on some price points, some brands, some channels where we think there is friction now for consumers to buy more our products. We're innovating a lot in more functional solutions. You mentioned tips, you mentioned naked. There's a lot of different products that we're bringing to the market with more fiber, with more protein, that we know that consumers like it. We're moving to simpler ingredients, more natural ingredients, eliminating artificials. And then two big bets for us is the relaunch of two of our bigger brands, Lay's and Tostitos, where you will see now for the Super Bowl a whole new imagery, a repositioning back into farm, back into potatoes, freshness, quality. I think the fundamentals of the category, and we feel good about the levels of investment, the support from our customers, our partners, and the impact that will make in consumers. Yeah, I'm glad you brought up the price cuts, because it sounds like price cuts of as much as 15%. So this is what you're recommending to the retailers for them to then pass it on? I think, Sarah, up to 15% means up to 15%. Obviously, we're being very selective, very thoughtful on where do we invest and where do we get the best return on those investments on pricing. We've been testing this at scale now for I think 4 months in some of the largest markets in the US, and we're seeing the benefits of giving consumers the right price points, the right price packs, and the elasticities that we're getting. It's going to be very powerful when you combine the pricing with the fact that our customers are giving us almost double-digit extra space both on the shelf and perimeter for our food business because of the pricing investment. So I think combined is a very powerful lever for growth, and we'll benefit from this. I was going to say, it comes out of margin? No, our guidance for the year for our Frito business is growth in volume, growth in net revenue, and increase in profits, and it's incorporated into our guidance. As I mentioned earlier, we took a lot of productivity from that business. That gives us a lot of flexibility in how we invest without hurting the margins of the business. Yeah, I think that investors are excited about it. Stock's up 4%. I know this was part of the deal that you made at the end of last year with Elliott, the big hedge fund. You announced that you guys came to terms. One of them was to cut prices and sort of boost productivity. But it was notable in the deal, Ramon, that you made. You did not agree to refranchise the bottlers, which was one of their requests, or any more significant portfolio divestitures. So can you just talk us through how that came together and what exactly was agreed to? Of course. We had very good discussions with Elliott, as we do with many of our other investors, on how to drive growth for the company and profitable growth for the company. There were a lot of activities that we were already implementing, especially around cost transformation, reinvestment in growth. But the fundamental discussion you referred to is our go-to-market and supply chain. And what we think, and it was consequence of a lot of work that we did over the last 4 months, is that the U.S. requires a very nuanced solution. Every state, every market is different. Our participation in the markets, the scale, the customer profile. So we're going to go with multiple solutions across the country. Our core solution is we think that we can eliminate a lot of duplications and we can create a lot of value for our customers by having a higher degree of integration of our two businesses in the U.S. But there will be some geographies where we might
have very tactically some refranchising because that could be the best model for that state. So I think the conversations with our investors were well understood, and that's the way we're going to proceed. It's not easy. We're going to be testing. We're going to be doing a lot of thinking before we scale up those nuanced solutions across the country. But what would you just tell investors who were excited about this prospect because they saw it work for Coca-Cola, and why won't it work for you on the refranchising? The big difference, Sarah, between our main competitor and us is that we have a very large food business sitting alongside our beverage business. So the scale that we have, imagine that we have almost two $30 billion businesses running side by side with parallel supply chain and go-to-market infrastructure. I think there's a lot of value in combining that infrastructure and creating a better solution that is more efficient, but at the same time, it provides the kind of service that our customers are expecting for us, not only now, but in the future as digital commerce evolve and the expectations for consumers are for quick delivery and some other options of shopping that I think will be better to combine the two businesses and deliver. Now, again, it's going to be nuanced. It's going to be based on geography, based on density, based on customer preference. But I think long term there is a big value that our main competitor doesn't have in having a very large food business along a beverage business. So given everything you see right now, Ramon, how would you characterize the state of the U.S. consumer, and especially with the new price cuts? Obviously, a nod to affordability. Have you seen a turn for the worse in terms of just health of the consumer? I think the consumer is quite stable, Sarah. I think there is a percentage of the population that continues to do very well. Normally, consumers that have assets, consumers that have higher income, those consumers are continuing to pull the whole consumption market up. But there is a lot of families, middle, lower income, that continue to be very stretched. They're very choiceful on what they buy, especially on their discretionary purchases, where they buy it. And that's what we want to help them to stay within our categories, within our brands, by providing solutions that are much more tailored, that are helping them beginning of the month, end of the month, to stay with our brands, enjoy our products, enjoy our categories in moments of nutrition or moments of enjoyment, moments of gathering with friends. That's where we belong, and we provide smiles every day. That's our journey, and so. I don't think the consumer is worse, not only in the U.S., but globally. The consumer is stable, and we as companies need to adapt to that new reality. And I think there's a lot of opportunities for us in that marketplace. Well, one thing you mentioned last quarter on that note that really stuck out to me is you talked about weakness in the Hispanic consumer population in the U.S. when it comes to going out, just because of everything going on with immigration, which has only intensified in recent weeks. So I do wonder what you see in that demographic in particular right now. Yeah, I think Hispanic consumers continue to have different behaviors than what they had maybe a year ago. They are gathering less. They're being more conscious with their mobility, and that is impacting some categories, including some of our products. We're trying to help them with different modalities that we can still provide our products to wherever they are. But it is a fact that consumer that is a very meaningful consumer for most of the consumption categories in the U.S. is having different behaviors, and that is impacting growth for some of our categories. Yeah, I mean, really interesting. Finally, I just wanted to ask you about the new food pyramid, which came out recently. They inverted the food pyramid, and the new dietary guidelines for Americans promote whole foods, and they denounce highly processed foods. They recommend avoiding packaged, prepared, ready-to-eat or other foods that are salty or sweet, such as chips, cookies, and candy. But they don't really define highly processed foods. Is this going to be a problem for your portfolio? I think is an insight that is going to be in many more households, and we need to be aware that consumers will have another set of information to make the decisions. We have been working on portfolio transformation for a long time. We've been trying to first work on the imagery of our brands, because some of this perception of ultra processed is not real. We're a food company. We grow a lot of crops. We process them in our factory. We cook them.
in what I call precision at scale. The way of cooking in our factories is perfect and is stable, and we use kitchen logic as we prepare our products. So I think there is some misperception, but there's also a reality that we need to move quickly with simpler ingredients, with natural ingredients. We need to continue to provide more nutrient density. That's why we're innovating in fiber, in protein. We need to make sure that there are portion controls available to our consumers so they stay in our categories, but very consciously consume the number of calories that belongs to their lifestyle. So all these things we've been working on for many, many years. And I think this probably is an opportunity for PepsiCo. That's how we're thinking about it. We need to lean in as an opportunity. Remember, we're not only a foods company, we're also a big beverage company. We provide hydration, we provide solutions for mini meals, drinkable solutions. We provide, other ways for consumers to have convenience, taste, nutrition in a lifestyle that is on the go more and more, and our away from home opportunity is massive. So we see this as an opportunity for PepsiCo to grow, to transform itself, and we're very focused and we're working with sense of urgency on that transformation. And we're optimistic with the numbers that we see are telling us that we're in the right direction. Yep, investors agree too. Stock pushing to the highs of the session, liking what they hear. Ramon, thank you very much for coming on and talking through it. Thank you, Sarah. Nice to talk to you. Thank you. You too, Ramon Laguarta, the CEO of PepsiCo, on everything from the better numbers, Carl, to what's going on in the broader MAHA movement and how it might impact them. An opportunity, he said. Here's our roadmap for the rest of the hour. Still ahead, Palantir Poppy this morning after this blowout quarter. One expert says the company's just entering a phase of hypergrowth. Plus, Elon Musk is combining two pieces of his empire, SpaceX, buying XAI. It's a record-breaking deal, and we'll talk about what's behind the strategy, also what, if anything, could be in the cards involving Tesla. And major news at Disney as the company names Bob Iger's successor. That story and more when Squawk on the Street comes right back. When was the last time you made a return like this? Options often offer higher returns than stocks, cost less, and can reduce risk. Learn how in our new book. Get your free copy at itsnotanoption.com. Itsnotanoption.com. A heart attack? Do they have life insurance? No, But we have life insurance. John. I'm trying to find something we can afford. Fortunately, in only a few minutes, SelectQuote found John a $500,000 policy for only $29 a month, and his wife Ann a $500,000 policy for only $21 a month. Go to SelectQuote.com now and get the insurance your family needs At a price you can afford. SelectQuote. We shop, you save. Fisher is at St. Jude because he was diagnosed with stage 3 medulloblastoma. St. Jude is what has given us hope as a family. Great job. Tuesday, February 10th, join CNBC's first ever Digital Finance Forum, unlocking opportunities in the new blockchain economy. Request your invite at cnbcevents.com/digital finance. Breaking earnings news. Disney, Pfizer, Alphabet, Amazon. Market reaction. Expert analysis. Strategies for your portfolio. This week on CNBC and streaming on CNBC Plus. Looking for a romantic getaway? How about a lover's retreat? Head to Quinault Beach Resort and Casino any Sunday through Thursday for just $279. And Quinault will include a $100 resort credit, $25 in free play for up to 2 people, and a bottle of wine or champagne. That's over $150 back in amenities. Romantic walks on the beach? No additional cost. Quinault Beach Resort and Casino in Ocean Shores. Winners happen here. Offer valid February 1st through 27th. See website for details. At RBC Wealth Management, we know you have ideas for your future. Ideas that can have you taking more time off or putting more time in. They could mean more peace and quiet or more fun and games. Ideas you can drive or that drive you. From settling in to living it up, what ideas will you bring to life? No more with RBC Wealth Management.
but it is a $250 billion stock swap. Elon Musk, of course, controls both companies. I'm talking SpaceX and its decision to buy XAI. Remember, XAI includes not only Musk's efforts in AI, Grok being, of course, perhaps best known as the LLM, but also the X platform, formerly Twitter, which he bought for some $44 billion a number of years back. They incorporated that not that long ago, and now we'll be bringing this deal to the fore to combine both companies. The overall combination value, at least according to the investment bank that was employed to sort of give a value on both, about $1.25 trillion. They gave a range, this bank. They didn't give a fairness opinion. They simply gave a range based on a number of what we're told are methodologies that they use to sort of understand it. Don't have any transparency in terms of what those methodologies were. Love to see that, but there you have it. $859 billion to $1.26 trillion for SpaceX, $219 billion to $294 billion for XAI. The last round of funding done at each was, I think, around $800 billion at SpaceX or so, and about $200 billion at XAI. So obviously above that, but fairly closely tied to where those were. And what's it all about? Well, conceivably, you're going to see an IPO from this combination now of SpaceX and XAI as soon as June. We'll see whether they can actually meet that in terms of on the calendar, given a lot of work has to be done to put an S1 together, get all those audited financials together, and so many other things going on right now. That can be somewhat challenging. But if in fact that is the case, they will raise a lot of money, Sarah, in the IPO market. And then they're going to devote a bunch of it, says Mr. Musk, to data centers in space. Which he is a true believer in. And by the way, others go, ooh, but I've heard from people whose opinion in the broader technology arena that I certainly trust that, yeah, it's not completely crazy. It could take a while to get there, but it makes some sense, they say. Yeah, that's Musk, right? That's Musk. The vision. That is Musk. I mean, one place I was looking was EchoStar, which, you know, it owns, I guess, $11 billion of SpaceX stock, and it's been doing really well. It is a kind of a public proxy to a certain extent, even though their percentage ownership is quite small. Given the market cap of that company, it can move and has been moving in part because there's not a way to play SpaceX. But also they got it at a $400 billion valuation, and Yes. now SpaceX could go public. What did you say? More than double? Yeah, the overall, I mean, it's $1 trillion now, so even there. More than And double. when you add an XAI, if you assume these numbers are correct, they would hope for an IPO that values the combination and this new company at 1.25 trillion, which would quickly make it one of the most valuable companies in the world. Of course, we do talk about this a lot, but I don't feel like we can talk about it enough because these private markets are incredible. Here is the largest deal of all time. Again, not inflation adjusted. In that case, Vodafone Management from back in 2000 might actually take the crown because that was worth 183 billion or so at the time. I remember reporting on that deal. Nonetheless, an enormous deal. And then OpenAI out there raising perhaps as much or more than $100 billion. The numbers are just staggering. And this will be a fascinating year to watch whether we, in fact, do end it with both OpenAI and SpaceX, two of the largest companies, period. Forget whether they're in private or public markets, entering the public markets. Nowhere I'd rather be than right here. No, front row and at the as New I York said Stock earlier, Exchange. we're going to be able to talk about SpaceX's stock price. Can you imagine how much time we'll spend on that? Meantime, prosecutors in Paris are raiding the offices of X on this year-long investigation about the spreading of child pornography. So his presence is everywhere. It's everywhere. And don't forget, of course, the trial where he is suing OpenAI. That is not that far away. Perhaps as soon as April, we'll see that as well. And that could be important for OpenAI, certainly. All right, guys, watching PayPal as well today. That stock is plummeting. Soft guidance and news of a CEO change. We'll have all the details for you after the break. And speaking of CEO changes, we'll talk about the long-awaited news out of Disney, just naming Bob Iger's replacement, what Disney's chairman told us about the pick ahead. And we'll get to the move in Palantir and what those earnings signal about the bigger AI picture. Stock sharply higher this morning. Squawk on the Street. We'll be right back.
My heart has experienced life-changing wins, losses, and countless miles. To keep living at my speed, I trust Cunol CoQ10. CoQ10 is the #1 cardiologist recommended supplement for heart health. Cunol, the brand I trust. With all the vitamins and this stuff, I start every day feeling my best, ready to go. He'll do this for hours. The little thing we do, they love it. When it's time to start your business, it's time for Shopify. Designed with easy to customize themes, sell everywhere people shop, and never miss a sale with the world's best converting checkout. See why millions of businesses sell with Shopify. Start your free trial today. When it fits you. When it thrills you. When it connects and protects. This is 140 years of Mercedes-Benz innovation. It's more than a feeling. It's a bond. Experience everything a Mercedes-Benz SUV has to offer today. A heart attack? Do they have life insurance? No, But we have life insurance. John. I'm trying to find something we can afford. Fortunately, in only a few minutes, SelectQuote found John a $500,000 policy for only $29 a month, and his wife Ann a $500,000 policy for only $21 a month. Go to SelectQuote.com now and get the insurance your family needs At a price you can afford. SelectQuote. We shop, you save. Scan the code, shop the tag. Tonight, 9 Eastern, CNBC. Weeknights. It's the M, shorthand for price to earnings multiple, that actually determines the price of the stock. This is stuff that really just confounds many people. Mad Money, weeknight 6 Eastern, and streaming on CNBC Plus. Welcome back. Check out PayPal getting hit hard this morning, now down almost 18%. The company issuing a soft profit forecast for 2026, fourth quarter results missing the mark. PayPal also announcing a CEO transition. HP CEO Enrique Lores will be taking the top job starting in March. Guys, I spoke to him this morning about the decision. He was the chair of the board of PayPal, and the fact that he announced now that he's taking the position, I think speaks to the sense of urgency and problems at PayPal in the business. You can just look at a long-term stock chart to see just how far this business has fallen. I mean, this was a stock that coming out of COVID in 2021 was like $275 a share, now in the 40s. So it really has been a problem. They've had the CEO in place for the last 3 years, but in my conversation with Lori, we talked about the fact that it just hasn't been a fast enough acceleration of growth. And that's what he aims to come in here and do. He told me that the core business, there's a good plan, but there's more when it comes to improvement of customer experience, looking at the different segments and where they need to have growth. Branded checkout, he called out as an area of underperformance, and that's something that's weighing on the stock today as well, which we saw in the results. Carl, if you look at some of the analyst reaction, Evercore says, while the board's action wasn't a surprise, timing probably sooner than expecting, he said the big question is, and they do say they're bringing in Enrique as a reputable executive, whether he will bring in a formidable payments team to attempt yet another multi-year turnaround or look to start reviewing options for strategic assets. Well, it's a double miss. They guide below, and then some of their qualitative commentary on the macro is not good. Retail merchant categories weak among the lower and middle income, deceleration in travel, deceleration in ticketing, crypto, gaming in the quarter. Whether that's a sort of internal execution issue or not remains to be seen. I mean, probably a little both. They are exposed more to low and middle income consumer, but no question, I think that the acknowledgement with the new CEO, it's an acknowledgement that they need to do better. They need to execute they were better. sort of one of the leaders. I mean, how much is Apple Pay, for example? Well, that's part of the bigger problem, right? Apple and Google getting into the wallets and payments business. That's the overarching
kind of threat here, and it's why they need to accelerate technology too at scale. I would think so. You've got to differentiate yourself in some way, but that's hard to do when we all got this. And Apple Pay is very easy to use in that way. Which is why they've also been getting into more buy now, pay later, and they're trying to monetize Venmo, which Venmo. there's some progress on that in the quarter. I think they're optimistic about it, but it's that branded Meanwhile, did he happen to checkout. say anything about the company he's leaving? We didn't. He'll be happy not to deal with tariffs, I think, at Or memory HP. prices. Yeah, which has really driven up the cost. I mean, Jim made the point. That's loud, England. It's not as though shareholder value has been created at a great clip at HPQ either. Yeah, I think that I think the stock is down about 28% over the last 5 years or so. But to the point, I think it is considered a lot of the macro pressures, really like tariffs, like the higher memory prices, weighing on the overall PC market and the printer market as well. Look, these businesses had a tough hangover after COVID, and that's part of it. Yeah, waiting for that replacement cycle to warm up again. Meantime, tech is definitely taking a bite out of the S&P, which is down about 30 points. Let's get a news update with Pippa Stevens. Hey, Pippa. President Trump is expected to meet with his Colombian counterpart Gustavo Petro today, following months of tensions. The two have sparred over the U.S. military raid and capture of Nicolas Maduro in Venezuela, and U.S. strikes on alleged drug-carrying boats in the Caribbean and Eastern Pacific, among other topics. President Trump says the two will talk about the flow of illegal drugs out of Colombia and regional security cooperation. Paris prosecutors issued a voluntary summons for Elon Musk after a cybercrime unit searched the offices of his social media platform X earlier today. It was part of an investigation into the distribution of sexual deepfakes and Holocaust denial content. Prosecutors also sent a request to former ex-CEO Linda Yaccarino for an interview. And NASA is delaying its highly anticipated manned lunar mission until at least March as a result of hydrogen fuel leaks during the dress rehearsal of its new rocket. The month-long delay will allow the team to conduct another fueling test before the planned trip around the moon with 3 U.S. and 1 Canadian astronaut. Carl? Pippa, thanks very much. Pippa Stevens. When we come back, quote, the best results that I'm aware of in tech in the last decade. That's Palantir's Alex Karp, not being shy about his quarter. We'll get the street's reaction when we return. Pharma names heading in opposite directions on earnings. We'll talk about these moves on Pfizer and Merck. And then check out Walmart. $1 trillion in market cap this morning for the first time. We're back in a minute. Is this your dream of retirement? About this sweet deal. I like fishing. Or is this a little more your style? Retiring well isn't a guarantee, it's a goal. It's easy when markets are going up. But what about when they're not? That's why you need this. Call for Fisher's Retirement Survival Kit, featuring your guide to surviving market volatility, our stock market outlook, plus the Fisher Investments Difference. 3 indispensable guides. Yours free for calling 1-800-213-5317. Fisher Investments' disciplined approach will help see you through the market's ups and downs and give you the confidence you need to reach a comfortable retirement. And our fees are structured so we do better when our clients do better. Call now for your free Retirement Survival Kit, 1-800-213-5317. See if your dream retirement is on track. If your portfolio is $1 million or more, call Fisher today. Call 1-800-213-5317. The 1986 to 2021 United States Silver Eagle, the first ever U.S. silver dollar minted in 99.9% pure silver and is the best-selling coin in the world. These original and historic silver dollars have ceased production forever. That's right, they will never be minted again. For a limited time only, full pound bags of original U.S. government-struck silver dollars are being released to the public. That's right, you can own a full pound of original U.S. silver dollar coins featuring Lady Liberty and the heraldic eagle. Never to be struck again. Guaranteed. Call now to secure original United States Silver Eagles by the pound. The first U.S. silver dollars ever to be struck in 99.9% pure silver. Plus, receive a free bonus, an American Collector's Pack valued at over $40 and free shipping with every order. Call 1-800-973-9741 now to secure your full pound bag of United States Silver Eagle coins before they are gone. That's 1-800-973-9741.
Welcome back. Take a look at shares. Tesla đang lên lại, Palantir đang lên lại. Gains. Let's talk about the quarter, though, because that, of course, has the stock up. Joining us now, Patrick Moorhead, founder, CEO, and chief analyst at More Insights and Strategy. I mean, we are seeing a positive impact in the market, Patrick, and obviously I would assume you're quite enthusiastic about those numbers. I mean, I don't think I've seen a masterpiece like this, particularly in the software space, in a long time. And in a market where software is being pulled down, I mean, just absolutely blew away expectations. And I think the biggest thing here is we're always talking about what are the downstream impacts of AI? When are enterprises going to experience this in a big way? You've seen that weigh heavy on Salesforce, on Adobe, and other symbols, other companies. And this is why everybody is so excited about this. And the gravity of the numbers, the profit numbers, the growth numbers, and the guide has everybody excited. Well, you know, you raise an interesting point, and I wonder if you could explain it, because you referenced ServiceNow, Adobe, obviously Salesforce, and you know, Workday, so many others. Is Palantir in a position to take business in some way, not necessarily from them, but can you sort of explain what's going on there versus what we're obviously seeing almost every day amongst those software as a service companies? Sure. What brought Palantir to the party here was the federal government, specifically the U.S. government and defense. I think everybody questioned whether they could extend into the enterprise, and the way they did it was in highly regulated industries. And for every dollar that Palantir is driving in revenue and profits is coming right out of those companies. The ServiceNows, I would say less of an extent, ServiceNow, because they are doing a similar plan of action. When it comes to Salesforce, the Workdays and the SAPs, that money is coming directly out of them, and even to a certain extent, coming out of some of the global system integrators as well, because a lot of these enterprises are going directly to Palantir for some of the work that the systems integrators would monetize. I wonder if, I mean, this is not an analyst question very much, but just what it says about companies taking stands and having values. You know, this is a company that got trashed. They were unabashedly pro-Israel after October 7th and during the war, and helping the IDF. They got a lot of flack for doing a deal with ICE, you know, and having a contract there, the Department of War. I mean, you can go on, and yet, you know, they're putting up like 90% growth. I do wonder if it says something about just companies being able to have that kind of moral compass and stick to it. Yeah, so I think it does say a lot. I think from a business perspective, I understand the direct correlation to, let's say, the defense and the Pentagon sales. And one would question if the hard stance would impact them and the enterprise. And I think this is proof positive that it doesn't. And even if it does, the overwhelming value proposition of the downstream benefits of AI counter any type of stand that is being taken. Now, these things come in cycles, and sometimes they work against you, and sometimes they work for you. I do believe in this administration, those strong stances help, and we'll see what that could mean in the next 3 or 4 years. We're going to keep it short today, but certainly keeping an eye on shares of Palantir, of course, as they are up, and as you say, crushing expectations with that 70% revenue growth. Patrick, thank you. Thank you. When we come back this morning, succession at Disney, what we know about Parks boss
Josh D'Amaro set to replace Iger in March, and what these chairman told us about that choice. Also next hour, what does this merger of SpaceX and XAI mean for Tesla? We'll talk about that when Money Movers begins at the top of the hour. I'm Boomer Esiason. The best time to protect your family is before you need to. I lost my mom as a kid, and we didn't have that safety net. Ethos lets you get life insurance in minutes, 100% online, no medical exam. Check your price today at ethos.com. Want the fastest working GLP-1 for half the price? Ro now offers FDA-approved weight loss injections cheaper, so you can see weight loss results faster. Lose 20% of your weight with the formula that hits not one, but 2 hormones for less hunger and faster results. Weight loss faster, confidence higher, price cheaper. See if you qualify at ro.co/TV. How do we make stock gains look like chump change? We use the beginner-friendly option strategies in our new book. Settling for this when our book could show you how to make this? It's not an option. Claim your free copy today at itsnotanoption.com. Itsnotanoption.com. Investing wasn't always easy. Be grateful. Times have changed. With crypto at iTrust Capital, today's investing looks different, easier, smarter, secure, and with more options than ever. The future is already here. Open an account today at itrustcapital.com. Never miss a moment. I would bet pretty heavily that there's not another rate cut under Jay Powell. It's not like buying Apple or Microsoft and seeing 100x return in public markets. I think that's going to be harder to come by, and I think that's a very dire risk that we're worried about with AI. President Trump has brought down the temperature on the situation. He's in constant contact, and he is urging them not to shut down the government. It's the most recent addition to the $1 trillion market cap club. So tune into our Market Navigator segment later on today on Power Lunch to see why one trader thinks the retailer has a lot more room to run. That's 2 p.m. Eastern time. Opportunities don't stop when the market day ends. Well, neither do we. Schwab gives you round-the-clock access to over 800 of the most popular stocks and ETFs, plus a wide variety of futures markets. All with 24-hour support from trading specialists who understand the ins and outs of 24-hour trading. No matter the hour, you can trade brilliantly with Schwab. With a shield-level annuity from Brighthouse Financial, your portfolio can benefit from growth potential with a level of protection from market volatility to help you follow your plans wherever they take you. Brighthouse Financial, built for what's ahead. When I started Walton Goggins Goggle Glasses, I needed a website. And GoDaddy Hero uses AI to make a beautiful website so fast it'll blow my customers' noggins while they're shopping for Goggins for their noggins. Now, welcome back. Did want to focus on the broader market. I mentioned during that last interview, the NASDAQ down about 1.1%. We've got NVIDIA down, Microsoft down. You also may have seen as well many of these same names that we've been talking about really for weeks now. Companies that sell software as a service are getting hit rather hard, and that's going to then take us to private credit. But first, let's start. Actually, why don't we start with Anthropic? It released a tool designed to automate legal work, something Carl actually mentioned in the last hour. That's impacted a number of companies that are very specific in providing software for legal work, but it does seem to be having a broader impact on the names I just mentioned. So ServiceNow down another 6%. Intuit, which of course automates tax preparation, down another 9 plus 10%, let's call it. We can take a look at some of these names. Salesforce, all of them are significantly weaker on the session. And that is then spilling over into private credit, where we're also seeing significant losses in the likes of, as you might expect, Apollo, KKR, Blue Owl, Ares. All of them are down, there it is, 5-6%. Why? Well, private credit has been a significant financier for private companies that provide software as a service, not just the big
public companies that we're talking about here. And there is a concern about the deteriorating financial condition potentially of these companies as, again, this is all potential, as AI agents such as that one from Anthropic or it's Claude or the one it uses in so many different areas, these tools come for their business, essentially, and what that will mean for future projections in terms of cash flow and what that means for the creditworthiness of these companies. So we're seeing that play out, and it's having an impact, Carl, across the board here, not just in some of the bigger publicly traded names that we've been following closely, but even into private credit, which is funded, again, the private companies as well. I'm just thinking how many times we had Ares or Blue Owl on certainly the 11 a.m. hour. They've talked about the advantages of private credit and the rigorous nature of their price discovery, but were they counting on something like AI to displace subscriptions? Right. Doesn't matter how blue chip your company's, credit profile is in the portfolio. If AI is coming for your business, you don't want to be on the other side of that. It's having ripple effects. I was just looking beyond just the U.S. market, the UK market. I don't know if you're watching names like Pearson, the publishing group fell sharply. Relics, 14%, an information and analytics company over in the UK, and then an Amsterdam-based company down 10.5%. Hàng Tú, hàng mấy anh chị em đồng thấy QQQ đó nó quay đầu lại, nó giữ được ở cái ngưỡng 68 đó, thấy nó cũng đang tốt cho market. Tôi nghĩ market nó sẽ quay đầu lại, tại vì tôi chưa tìm được cái tin tức nào xấu cho mà market nó rớt, thì mình cứ mua mình hold, tôi nghĩ là mình sẽ thắng. XOXL, TSLL, Tesla, MU, Nvidia, Microsoft, Apple, mua mấy con bự đó là hold là sẽ thắng. Tesla nó sẽ quay đầu lại. Of where these latest AI agents can disintermediate existing businesses. And Wall Street, sell first, ask questions later about whether they actually will disintermediate and what the kind of, it reminds me of, how many years ago when there was a headline, Amazon's getting into X business, and then then everybody sells off. Good point. Right? And that didn't necessarily happen. Amazon getting into Whole Foods, remember? Kroger fell sharply, came all the way back up there. So, although the Journal's having this Invest Live event, Nelson Peltz is speaking, and on the tape he says expects bump in the road with AI displacing employees. You hear that from Nelson, who knows his way around efficiencies. You might take that pretty seriously. Yeah, I wonder what tools Nelson's using every day. He has a lot of good, sharp analysts that are inside these companies that they're on the boards of and that they analyze. And when companies are putting it to work. Well, we're just at the beginning, just at the very, very beginning. Right, first inning, early innings. I don't even go with an inning, just early. Still ahead. We are in early innings of our coverage here. New report showing where private equity is focusing its attention when it comes to real estate. We're going to take a look at the biggest winners there when we come right back. Every truck month, trucks talk tough. Only one delivers the trucks worth talking about. Ram Truck Month. The most powerful light-duty gas lineup in America. Backed by America's best powertrain limited warranty. First off the line. Last one standing. Built to never stop. Hurry in for great deals during Ram Truck Month. The only one worth the talk. Nothing stops Ram. It's Empire's 50-50-50 sale. Up to 50% off select styles of carpet and flooring. Up to 50% off padding and materials. Up to 50% off installation. That's right, up to 50% off your entire project. You can save thousands. Don't miss Empire's 50-50-50 sale and save up to 50% off select styles of carpet and flooring. Up to 50% off padding and materials. Up to 50% off installation. Visit EmpireToday.com or call or text 800-588-2300 Empire. Today,
Your ED could be in your head, but for too long, outdated ED meds have been obsessed with your plumbing, giving no thought to the spark that starts in your brain way before anything even twitches. That's why we made Rougiette Ready, the first ED med that works on both brain and body, with sildenafil and tadalafil to help optimize your body's natural response, and apomorphine to complement that reaction in your brain. So don't just get a reaction, get ready. President Trump reached out to Democratic Senator Elizabeth Warren. It almost sounds like a Saturday Night Live skit. I was surprised that I did not recognize the phone number. Did you save the number into your contacts? Squawk Box, 6 a.m. Eastern, CNBC. Looking for a romantic getaway? How about a lover's retreat? Head to Quinault Beach Resort and Casino any Sunday through Thursday for just $279. And Quinault will include a $100 resort credit, $25 in free play for up to 2 people, and a bottle of wine or champagne. That's over $150 back in amenities. Romantic walks on the beach? No additional cost. Quinault Beach Resort and Casino in Ocean Shores. Winners have been here. Offer valid February 1st through 27th. See website for details. Private equity. Carl, the full year 2025 property play figures are in, and CRE deal volume was up 17% from 2024, a healthy expansion, but lower than the 24% annual growth seen the year before, and still 30% below the 2019 pre-pandemic benchmark, all according to Moody's, which provides its deal data exclusive to the property play. Now, the growth came in the face of significant economic slowing, policy uncertainty, and still high interest rates compared to 3 years ago. The big winners, multifamily and office. Multifamily, which has been seeing declining occupancy and rents, still led all sectors with deal volume up 24% year over year. It benefited from higher mortgage rates, which of course kept more renters from becoming home buyers. The recovery in office has been swelling. Total office deal volume was up 21% year over year. Investors, however, continue to favor Class A or trophy assets. Apple and Amazon were the big buyers in California of office buildings and R&D campuses. Now, while institutional investors definitely came back, some major public REITs sold large portfolios to private equity firms. The latter are now proving to be bigger players looking to deploy significant capital on the sidelines. In fact, the second largest sale of the year at $1.8 billion was a 99-property retail portfolio by Global Net Lease to RCG Ventures. And finally, the alternative play, that is outside the main core sectors, that one's gaining ground. The largest sale of 2025 was a massive medical office portfolio bought by Remedy Medical Partners from Welltower, the largest ever sale in that sector. Now, for more on the deals and an exclusive interview with the CEO of a major apartment REIT selling out of California, go to the Property Play newsletter, cnbc.com/Property Play, or use that QR code. Drop this morning. Back to you guys. Diana, we talk in commercial a lot about data centers. I wonder, warehousing too. Has there been an inflection in that space either way? Well, so data centers is considered the alternative play outside of warehouses, so they separate that out. But of course, we did see a lot of money moving into data centers. But compared to the relative CRE landscape, we talk about it a ton, but it's actually still very, very small. You are seeing big names, big money moving into it, and the hyperscalers, of course, versus the private equity investors are both kind of balancing it out. Right. Important to keep our eye on it, that's for sure. Thank you, Diana. Diana Olick this morning. Coming up on Money Movers today, Cisco's Chuck Robbins, plus the company's president, live from the firm's AI Summit. That begins in just a few minutes.
John Burt coming to you from the Monumental Life Building in Baltimore, Maryland, and I'm here with stock analyst, author, and futurist Eric Fry, who's saying that it's time to move out of risky, overhyped stocks and into little-known companies with the potential to deliver much bigger upside. Eric, it's nice to see you. Thanks for being here. What's the most important thing that you've learned over 3 decades of investing? What you don't own matters just as much as what you do own. It's the thinking managed strategy I've come to rely on called sell this, buy that. It's like an upgrade to your portfolio. Typed, outdated names with stronger, lesser known opportunities. Well, Eric, you won the prestigious Portfolios with Purpose investing competition, beating out some of the most respected names on Wall Street and outperforming the market by more than tenfold. Your track record includes 41 recommendations that have gone on to return 1,000% or more. How can folks watching get your most recent sell this, buy that list of stocks? Well, thanks for the question. I put together a brand new free presentation where I walk through my #1 sell this, buy that trade ideas. These calls are a little contrarian. I'll be the first to admit that. They sure are. I mean, you've got sell Amazon, and in its place, you're saying buy a little known e-commerce company that's more like buying Amazon in 2005. Sell Bank of America. Buy an online fintech platform that's capturing an entirely new generation of banking customers. Sell Tesla. And buy a little known robotics company that's already miles ahead of Tesla in the AI robotics race. Each of these trades, each one comes with the full name, ticker, and analysis on our website at no cost. Simply open the camera on your phone, point it at the QR code you see on your screen now. When you do, I've got a total of 7 free sell this, buy that recommendations, including names, tickers, and analysis, waiting for you at no cost. Only the ServiceNow AI Control Tower lets you see all your AI in one place. I'm tracking all our AI agents, HR, IT, customer service. You've got your eye on all your AI. I rap too. So many talents. Take the bull by the horns every morning with Jim's Top 10. The biggest headlines, earnings reports, and Jim's hot stocks right to your inbox. Sign up now for free at cnbc.com/top10. Good Tuesday morning. Welcome to Money Movers. I'm Carl Quintanilla with Sarah Eisen here at Post 9 of the New York Stock Exchange. Today, small caps coming off their best month versus large since 21. We're joined by one Goldman portfolio manager who says the year ahead might bring more opportunity. Plus, Elon Musk's merger Monday. SpaceX acquiring his AI startup XAI, but what could this mean for Tesla, and could it be folded into the combined company at some point in the future, too? What's in store for the future of enterprise AI? We'll talk with the chief of Cisco, Chuck Robbins, live from the company's AI Summit. As for the markets, we did get an all-time high for the industrials today, which remains in the green, but tech is definitely dinging the S&P. Infotech down almost 2%, along with some consumer discretionary. 10 years been knocking on the door of 4.3 all morning long. We're going to start on the market there as we make our way through earnings season. CNBC senior markets commentator Mike Santoli joins us now, and it is another story of how the broadening out is providing a little bit of cushion. It's not like everything is down. There's some notable breaks. For sure. In fact, I would say not even cushion. It's actually kind of the animating force of the market is essentially selling mega cap growth to really fuel the run it hot cyclical narrative. That seems to be the dynamic we've had for a while. So everybody who's rooting for a broadening market, you've got it. And guess what? The S&P's been stuck for 3+ months. Now, does that matter? If you're an active stock picker, you want a benchmark that's easier to beat, you love it. Obviously, it's a good macro message coming from the market as well, to the extent we can extrapolate it, where you have new highs, new 2-year highs in the economic surprise index. Earnings are doing fine. So I think that all makes sense. The question I would have is whether maybe we're starting to overplay the cyclical trade in the short term. It's not that, like, that stuff is cheap anymore. And there's some data like from Deutsche Bank saying that flows into those types of sectors have now exceeded, or positioning has exceeded that in mega cap growth, which is kind of rare. So I do think you have to be aware of these erratic kind of flows in and out, stuff going on in metal, stuff going on in memory chips, and how much energy it's taken for the S&P to churn and kind of tread water in a very strong seasonal time of the year.
January inflows into ETFs was 3 times the prior 3 January stocks and bonds, global and US. So it shows you that it's a very kinetic market. So far, so good in terms of the trend, but you had to be in the right places. So the software sell-off is intensifying and spreading. It is. In a way. And I wonder how serious of a risk that is. I mean, obviously right now the market's fixated on the destruction part of creative destruction. That could change pretty quickly in terms of, kind of falling back in love with some of the stronger areas of AI. I don't know where the bottom is. It's further extremes. A lot of the historical work would have said coming into this week that it's actually worth playing mean reversion, pro-software, anti-semis. It isn't working. So clearly, I remember in the early 2000s when you had a lot of kind of internet companies that just sort of fell apart and they traded below their cash on the books. I mean, ultimately, down the road, not big mega cap names, but I think you have to be aware of that. And something like Microsoft is just sort of handing its whole advantage over to Alphabet, which seems like the one mega cap that everyone wants to cling to as having figured it out. Yeah, it's also notable that some of the outperformers today are kind of in a league of their own. Palantir, for instance, which had super strong growth, 70% revenue growth, more than 90% in the US. It's not boosting the whole AI trade. It's not boosting the AI trade. It's not obviously helping the rest of software. It's probably better viewed as a unique animal, but also just in the defense ecosystem. And if you look at the drone stocks, by the way, the top of the Russell 2000 is full of these kind of edgy tech, energy and space type names. They're running. And I would also point out, I think it's a relatively weak bounce in Palantir, given the strength of the guidance and how far the stock has fallen. Obviously, it's fighting an undertow of the rest of software. Yeah, still didn't reclaim the 50-day after all of that. Finally, on yields, 10-year highest since late August, and a rate hike in Australia. Yeah, that's the offset. Obviously, it's a pretty clear uptrend in 10s right now in the last few months. You're actually almost back to where you were in August, which is before the latest round of 3 rate cuts. I don't know that 4.3 is a magic level, that it really stops things. Mostly it's telling you growth is supposed to be pretty good, as opposed to an inflation story or a fiscal story. But maybe there is some level where it gives you pause. It just in terms of that cyclical trade, I would watch consumer, because industrial capex driven stuff is doing really well. I would look at sort of consumer rate sensitive stuff to see if that starts to give any back. Mike, thanks. I was just going to say Australia hikes. We don't typically follow Australia, so that's the good news. Actually, there have been some charts looking at comparisons of the RBA and the Fed, and they tend to not diverge much. Yeah, we rates go counterclockwise here. They're doing well, like in a materials commodity-based economy. They're with these high prices. So now it's Canada and Japan that are raising rates. Right. Let's bring in Greg Twarto, small cap portfolio manager for Goldman Sachs Asset Management this morning. Greg, it's good to have you back. Thanks for having me. Still aggressively constructive on small caps, right? Yeah, I think that a lot of things you're talking about, markets that have been expensive, small caps are not expensive. You have an earnings growth story there, 30% growth, double digits, low double digits for the S&P 500, and a lot more of the broadening story that we've been talking about is representative in that Russell 2000. So we do think that there's a lot of opportunities there. Didn't get our cut in January. No. 10% chance for March. Can we just live on with no cuts? I think so. I mean, the last 3 years has seen the small caps be significantly more subservient to the Fed's move than I've seen them in my career. We do think that there's a little bit more, understanding of where this path is going to be under the new Fed chair. Probably not a whole heck of a lot in the near term. So I do think that that's good, because at least you know that. But I think we can live with these rates where they are right here. Are there verticals within small caps that are the most interesting? We like, semiconductors, semicap equipment, transports, capital markets. I think some of the retailers as well. And select med tech. I think that those are areas that I think have both the cyclical and the secular kind of covered. Do you worry about the AI effect? In a day where we're talking about sort of the anti-AI trade coming for software that caters to legal work. It happens to be the news du jour. Small caps exposed because they haven't invested as much in AI? I think that there is a kind of a big downdraft, as you guys mentioned, in software. And I think if you want to invest in software that's exposed to AIs, you need to be kind of at the tip of the spear. DigitalOcean is a company we own that we do think enables SMBs to kind of work with things like the Claude bot to kind of get agentic up and running.
But generally speaking, I think there is a lot of fear in the software space that, there's a large disintermediation of revenues that could happen, whether it's on the private side, as you guys talked about before, or in the public side. So I don't think you're going to see a lot of new money going into software, but I do think that there are some parts of it that can benefit from what we're seeing in the space right now. I mean, we continue to have discussions about the delta between margin expansion on the large guys and kind of flat margins on the smaller guys. Is there a moment at which you think small caps will truly leverage AI or productivity or tech in the way that large caps can? I think you're seeing a little bit of it this year, especially with the earnings growth story. A lot of our small cap companies haven't hired. They've been forced to do more with less. So you're seeing part of that margin story already happening. I do not think you're seeing it from AI yet. I do think that you're hearing a lot about it on earnings calls, which means that they're putting it in place. Do more with less has been the operating, kind of assumption since 2021, and I think you're starting to see a significant uptick in earnings because of that right now. What are earnings? What's growth look like for this year for the smalls? So north and 30% on the earnings side, and kind of near 10% on the top line. So you're seeing that margin improvement, even at not even 10% plus. Is that a big change? It is. It's a pretty significant change. Feels like it. Yeah, it is, and I think that you're seeing really strong results, kind of from a lot of different companies that you hadn't seen it before. Semi-caps are seeing that. You're starting to see it in some of the cyclicals in the metals, some of the industrial companies that are they were supposed to grow 6 and they grew 8. So if you grow 8, that it's all going to be dropping down to the bottom line. Well, yeah, if you're a metals company right now. But even if you're in like the HVAC space that's not directly tied to data centers and stuff like that, you are seeing a big growth. I do think that a lot of these companies had restrained themselves from spending, and they do it. When that money, you're seeing a lot more free cash flow. You're seeing a lot more of these dollars coming down. These companies are looking to acquire because they have so much cash on the balance sheet again. And I do think that there is a there just has been nothing to do in the small cap space. So you're starting to see that expansion come right now. Do you think it's the tax legislation, the big beautiful bill? It could be part of it. I do think that there has been that doesn't hurt, in terms of money on the balance sheet that you can spend. But I think that's just one of the tailwinds that you're seeing in a very, very, kind of financially bountiful, kind of time for small caps. We always talk about them being more domestically exposed. Does that sort of save them? Anti-Americanism, geopolitical tension, trade risk? It helps there, but it also helps if you think about many of these companies spent money overseas in years past and really didn't see much out of it. It may not have been a failure, but it wasn't a success. If you're not doing that anymore and you're really refocusing in areas in the United States where you're going to have a better propensity to do business, it does reduce that inefficiency on your business model. So I do think it helps. It helps a bit. Well, you've been preaching this gospel for a while, Greg. It's working. We'll keep in touch with you. Good to see you back. Thanks for having me. Great work to Goldman. When we come back, Elon Musk merging SpaceX with XAI. We're going to discuss what it could mean for its potential IPO next. Later on, the CEO and president of Cisco will both joining us exclusively as the company kicks off its AI summit today. Money Movers on this Tuesday continues in just a minute. Over the next 20 plus years, $124 trillion will be transferred, with more than 81% going to spouses and heirs. So how should you prepare? I'm John Schuman, partner and head of wealth transfer at Corient. Advisors are skilled at recommending specific estate and wealth transfer strategies tailored to meet your family goals in a tax and cost-efficient manner. There are a lot of considerations for the successful transfer of wealth, and it's never too early to get professional advice. Contact Corient today. Hennion and Walsh was made for people like you. People who understand the value of experienced, highly skilled professionals. That's why you'll have access to a team of specialists chosen specifically for your circumstances to help you build the life you want. Why? You've earned it. We're Hennion and Walsh, and a team built around you. Get in touch today. When we needed a picture window installed, we used Angie and found a contractor who was so invested in the whole project, he looked after it like it was his own. So when we needed someone to look after our own, all 8 of them, in case something happened to us, we knew who we could trust. Sign here and here. What is this? It's a will. Yeah. You smell like celery.
Connecting homeowners with skilled pros for over 30 years. Angie, the one you trust to find the ones you trust. Looking for a romantic getaway? How about a lover's retreat? Head to Quinault Beach Resort and Casino any Sunday through Thursday for just $279. And Quinault will include a $100 resort credit, $25 in free play for up to 2 people, and a bottle of wine or champagne. That's over $150 back in amenities. Romantic walks on the beach? No additional cost. Quinault Beach Resort and Casino in Ocean Shores. Winners have been here. Offer valid February 1st through 27. See website for details. The Chevy Equinox and all-electric Equinox EV. It's your choice. Either the adventure-bound, game day ready, and safety-forward Equinox, or the long-range, tech-packed, and hands-free capable Equinox EV. Whether you fill up or plug in, you'll get a do-it-all SUV at an incredible value. And Chevrolet. Together, let's drive. That announcement, the aim is to create the most ambitious vertically integrated engine on and off Earth. Now, that is the bull case, but it's also the kind of story markets rarely price in immediately. We've seen that in AI. Google had the integration edge for years before investors really rewarded it. So in the near term, though, this move complicates an IPO. Musk is no longer asking public markets to underwrite SpaceX, which is a cash flow positive company with billions of dollars in revenue, but underwrite SpaceX plus XAI, which is a far less mature business that reportedly lost some $10 billion last year with only a fraction of the revenue. It blurs scrutiny across Musk's companies as well without changing control. In this case, XAI, whose Grok chatbot is facing investigations in multiple countries, announced it's next to a government contractor with national security sensitivities. On its own, XAI's cash burn looks like weak unit economics, but put it inside SpaceX and it is spun as long-dated CapEx sitting beside rockets. Less pressure to show near-term efficiency. If the AI bet works, SpaceX keeps the upside. If it doesn't, losses are absorbed by the rest of the business. Now, this is a playbook that Musk has run before. That is, anchor a money-losing bet to a capital-heavy government-backed business, then sell a future-facing story that buys time and buys new investors, brings them into the fold. A decade ago, the Tesla Solar City integration, it took years to materialize. Ultimately, it looked different, but it did eventually lead to a multi-billion-dollar revenue segment inside of Tesla. That really shows the upside and the risk of this kind of strategy. Bundling does buy Musk time, but eventually markets, they still want proof, and this is very different. The Solar City deal happened inside a public Tesla with SpaceX and XAI. Remember, this is going to be a brand new IPO. It's going to be competing for capital against pure AI plays like OpenAI and Anthropic, while asking investors to take that AI risk bundled inside of SpaceX. So muddies a lot of this path to the public markets. Although the argument on behalf of Elon, D, is that it satisfies investors who want that exposure to pure AI before Altman and Dario can get to market. Yes, and that's true. It also dilutes them, right, without going through, the shareholder votes and so on. But it is, when you look at Grok and XAI versus an OpenAI and an Anthropic, it still has some ways to go. It does give them that exposure, and that's really what Elon Musk is selling. What I said at the top, right? It's this idea of vertical integration that in the long run may certainly pay off, right? That's sort of what Google has proven. It's what an Alibaba has proven. And I mean, Musk in the past as well. So that is the advantage here. It just may take some time for that to happen. But as with most things. When you say vertical integration, it does sort of, I wonder if there's any antitrust questions, right? If the future of space is going to be data centers, if it's just going to be a monopoly by Musk. Right. I mean, that's what he's building.
But it's a new idea, just like, Tesla with electric cars. If you're bold enough, ambitious enough, if you can find the capital to do this, then you get to do that. And that's always the narrative, right? There's a narrative being spun here, and that's what he's so effective at. And that's how he can bring new investors in to these different propositions. You wanted an AI play or you wanted a space company, you can buy sort of this new narrative of data centers in space, bring them together. Right, and we'll see what it does to demand for stories that are about terrestrial AI development and whether or not that takes an incremental hit. D, thanks, Deirdre Bosa. Still ahead this morning, what does the SpaceX and xAI merger mean for Tesla in particular? We'll talk about that with an analyst coming up. Plus, the CEO and president of Cisco will be joining us exclusively as the company kicks off its AI summit today. We're back in just a moment. Tech Check is sponsored by Comcast Business, powering possibilities. At Capital Group, we take care when crafting our active ETFs. Our portfolio managers and analysts collaborate to strike the right balance between strength, flexibility, and endurance. We believe this hands-on approach sets our active ETFs apart so they can make a difference at the core of the portfolio. Because we don't fit molds, we prefer to cast originals. Capital Group, actively different, active ETFs. Are you one of the millions of Americans who suffer from an upset stomach after a big meal? Try Pepto-Bismol. Unlike some products, Pepto coats and soothes your digestive system to provide fast 5-symptom relief. Stock up on Pepto today. Investing wasn't always easy. Be grateful. Times have changed. With crypto at iTrust Capital, today's investing looks different. Easier, smarter, secure, and with more options than ever. The future is already here. Open an account today at itrustcapital.com. We're Mizuho. Sound familiar? Financing the aluminum giant, building better homes? Mizuho was there. The merger of two logistics titans? Also us. Anywhere an industrials company needs a corporate and investment bank, we're there. Mizuho Americas. Sleep Number's best deals are on now. Take 50% off our limited edition mattress, plus 0% interest for 24 months on comfort that adapts to you night after night. Shop now for a limited time, only at a Sleep Number store or sleepnumber.com. Anybody who is struggling with alcohol should try Or Health. Within a week, the cravings were completely gone. Or Health is safe, science-backed, and it works. I couldn't believe how easy it was. Alcohol doesn't run my life anymore. Text CNBC to 710-710 to learn more. You could be driving down the road and God forbid something happens to your engine or your transmission. Now you got to figure out how to tow the car, where to tow it to, how much it's going to cost. Whereas you have a company like CarShield back you and you make a phone call and everything's taken care of. So can you walk us through a little bit on like a car breakdown? What happens on the customer side and what you see? Every day at our shop, there's people that just come in bawling their eyes out because their car's warranty just ran out. And they got all these new expenses now that they have to pay for. Some of the average cost of repairs, for instance, on a transmission would range anywhere from $3,000 to $7,000. Engines can go anywhere from $5,000 to $14,000, $15,000. If you can get CarShield, do it. Don't even think twice. Give them a call, see what you could do to get on that program because it's going to give you peace of mind. No other company protects drivers like CarShield. All you need to do is call CarShield now before your car breaks down. CarShield can save you thousands. Just call before a breakdown happens. Call 800-611-5563. All right, let me tell you about ambition. Too much is not enough. Don't just waste this life. Set the goal really high. Go all out. Then you create another vision, and another vision, another vision. And that's being ambitious. This is what it's all about. Welcome back. Cisco's hosting its AI Summit today in San Francisco. Our John Fort is there now and joins us with the CEO and president. Morning, John. Morning, Carl. Yes, indeed. I'm here with Chuck Robinson with G2 Patel, CEO of Cisco, president of Cisco. You've got this AI Summit. Second time you're doing it. Thanks for having CNBC here. Well, we're glad you're here. Thanks for making the trip. Absolutely. So, Chuck, I got to start with the big picture because you've got a range
of different players in the ecosystem here, from infrastructure, software, the security piece of it. But if you look at Cisco stock, looks pretty good. If you look at some of these software companies, not so much. There's a lot of doubt and question in the investor set about who's going to benefit from this stage of the build out and who's going to get totally disrupted. From your seat, particularly when it comes to software, because you got a lot of it in your business, what's happening? Well, it's funny, these things go in cycles, don't they? Because 7-8 years ago, hardware was dead and it was all about software, and now infrastructure's cool again. And the reality is that our customers, particularly our enterprise customers, recognize that as they deploy AI, and particularly agentic AI, it's going to fundamentally change how they have to architect their infrastructure. The traffic flows are going to be different. The latency requirements are going to be extreme. The security architecture has to change completely. And so I think that's why bringing this whole ecosystem together, because we all have to work very closely together to actually create the appropriate solutions with the safety and the trust that our customers need to actually take advantage of this technology. G2, you partner with Chuck in putting this together, putting the ecosystem together. Last year, you talked quite a bit about how unprepared a lot of businesses in the ecosystem are to take full advantage of AI. Now we're talking about agentic and all of the extra challenges on top of that. What should we expect to learn from the conversations today, building on what you guys put out last year? So John, just echoing what Chuck said, it's so important that the ecosystem comes together. And if you look at 2025, it was a year of experimentation with agentic. 2026, you're going to start to see a lot of demand for these applications going into production and showing tangible ROIs. And if you think about what could hold AI back, the reason we have so much passion around this is what could hold AI back. There are three things. First one is there's going to be an infrastructure constraint that continues because there's not enough power in the world, there's not enough compute, there's not enough network capacity. Apparently not enough memory either. Not enough memory, not enough hard shells to build these data centers. So that's a legitimate kind of constraint that we have to overcome. The second big area is there's a trust deficit. If people don't trust these systems, they aren't going to use them. And then the third one is there's a data gap, because right now what's happened is most of the amount of energy that's been spent has been around human-generated data publicly available on the internet. But now you're kind of running out of that data to train these models. So you need better synthetic data, and then you need machine data, which is where most of the growth is happening. And it turns out we happen to be at the center of all these three constraints. So we've got a lot of opportunity and a lot of work to do. Yeah, Cisco certainly very much in the mix. Chuck, speaking of infrastructure and data center, we see this XAI SpaceX deal. Yeah. I guess Elon Musk likes it. And there's a lot of questions from investors about how this stuff is getting financed, debt, etc. Cisco is in all of these places. You see what the demand looks like. You see, I think, a lot of how it's getting funded. How comfortable are you with the trajectory of demand and the money behind this over the next however many years? Look, I think the companies that are investing heavily have a long history of being successful and really taking advantage of these massive transitions, and there's never been one bigger. And I think most of these major companies view this as an existential issue for their businesses long term. So I feel very confident that the funding is going to continue. We haven't gotten into training world models yet. We haven't really. I mean, there's some work going on, but you haven't gotten into all this synthetic data that's going to be used. The models are just going to keep getting bigger and bigger and bigger. And then when we move to this agentic world and we really see the applications explode, I think it's going to validate a lot of the investments. Now, does that mean that some investments that are being made aren't going to turn out to be bad ideas? No, I mean, there will be. It's much like in 2000, everybody talks about whether this is a bubble or not, right? Is it a bubble? Yes. Is it a bubble? No. There's going to be misplaced capital. There are going to be companies that are going to cease to exist, and then the winners will emerge, just like what happened in 2000. And look at what we have today. And I think the thing we don't understand yet, if we reflect back on 2007 when the iPhone came out, none of us had any idea. There was a Cisco iPhone before there was an Apple iPhone. There was a Cisco iPhone. It's interesting you know that. Not many people know that. Tim and I know that, but it was through the Linksys acquisition we made way back. They own the actual trademark iPhone, which subsequently I think Tim has now. But it's when that iPhone came out, no one had any idea the applications we would be using on that phone 2 years, 5 years, 10 years later.
And so I don't think anyone fully understands what's going to transpire. I mean, we saw some of these agents pop up this week, and all the noise around the agents that are coming out right now. And these are early. So I think it's going to prove to be the biggest transition that we've ever seen in tech. And I think the winners are going to be those who figure out how to take advantage of it. G2, tell me about the security piece. We've been talking about software-defined networking for quite a while now. Cisco has diversified its business. How does AI kind of intensify the challenge, particularly as we move further into inference and actually getting these models to work? Well, the thing with security is all the tools that you and I, John, have to use to get ourselves productive are also the tools that the adversaries have to get more effective at making sure that they can make these attacks far more precise and bespoke. So what we have to do is not just use cybersecurity and not just use AI in cyber defense. You have to actually use AI in securing AI itself, because these models are non-deterministic. They're unpredictable. They actually hallucinate, and hallucination's a great feature when you're writing poetry. It's really bad when you're actually doing security. So I think what we have to do is make sure that we actually start to validate these models and put guardrails almost at runtime, because as you saw with Moltbot and all the things that are happening right now, these agents are going to start to act autonomously, and when they do, we have to have enough guardrails when they start acting against the interest of humans that you actually apply those guardrails almost dynamically at runtime. And so that's what we've been doing. And last year we announced a product called AI Defense. This year, that product has actually had a tremendous amount of success. We've got companies like NEC and CVS that are using those products now. Real quick, Chuck, M&A, how much is it on the table in 26 versus 25? More or less, just as much? I'd say the strategy hasn't changed at all, really. I think that, G2 and the team have done such a great job of building new innovation that what we really are looking at these days are tech and talent, capabilities that we can plug into an existing platform that the teams have built. So the strategy hasn't changed, but that's sort of what we're focused on. Looking forward to a big day. Chuck, Thank you. G2, Thanks for being here. Sarah, back to you. Just Googled the Cisco original iPhone, and it doesn't look like an iPhone. John, thank you. Learned something there. Our John Fort with the heads of Cisco. Coming up, fears of an investment bubble are growing in sports. What's the best way to invest? Then what does the SpaceX XAI merger mean for Tesla? We'll talk about Elon Musk's Tesla ambitions and some of the investor implications as Money Movers continues. Oh, so you corporate types think you're rock stars? That's as ridiculous as us being corporate types. Let's begin. Rockstar move using Workday to handle all our AI agents. Well, watch me handle my agent, Gary. Bubbly water, no bubbles. So what did you do this weekend? The huge. Shout out to Carmen for using Workday to manage our people and AI agents. What are we doing? Just club. When it comes to life insurance, there are lots of options. How and where do you start? With over 40 years in the business, SelectQuote will shop some of the nation's most highly rated providers, with many policies starting at less than $1 a day. A licensed insurance agent will work to find you the right protection at a price you can afford. With SelectQuote, you can save over 50% on life insurance that fits your needs, your budget, and your life. Get your free quote now from a licensed insurance agent. Visit SelectQuote.com or call now for your free quote. 800-633-1199. The way that Monarch visualizes money is miles ahead of what I had before. It connects every account I have and shows me the full picture. From daily spending to investments or net worth, Monarch gives me real control over my finances. Start your free trial at monarch.com. I wonder if this can beat the market. Everyone's talking about the NASDAQ 100, but let's get more specific. Software. Actually, too broad. How about software that's already profitable? Companies that beat the last 5 quarters. Oh, and I want founders who are marathon runners. That's discipline. Yeah, let's see what that looks like. Turn any idea into an investable index with AI. Only at public.com. The first day back from maternity leave is so weird. We get it. Find a caregiver who does too. When it's not you, it's care.com.
This President's Day, you can shop this bedroom at the competition. Or you can get Bob's highly rated Beaumont. Both use modern manufacturing for durability, but ours has more finishes and costs over $1,000 less. You could spend all day sorting your employees' expenses. Or you could let Ramp do it. I like that. Never chase a receipt again. Ramp. Looking for a romantic getaway? How about a lover's retreat? Head to Quinault Beach Resort and Casino any Sunday through Thursday for just $279. And Quinault will include a $100 resort credit, $25 in free play for up to 2 people, and a bottle of wine or champagne. That's over $150 back in amenities. Romantic walks on the beach? No additional cost. Quinault Beach Resort and Casino in Ocean Shores. Winners have been here. Offer valid February 1st through 27th. See website for details. The Chevy Equinox and all-electric Equinox EV. It's your choice. Either the adventure-bound, game day ready, and safety-forward Equinox, or the long-range, tech-packed, and hands-free capable Equinox EV. Whether you fill up or plug in, you'll get a do-it-all SUV at an incredible value. And Chevrolet. Together, let's drive. Me last hour that consumer in the U.S. is very stable, also globally. I asked him what he's seeing specifically in the Hispanic consumer group amid the Trump administration's immigration crackdown. Here's what he said. Hispanic consumers continue to have different behaviors than what they had maybe a year ago. They're gathering less. They're being more conscious with their mobility. And that is impacting some categories, including some of our products. We're trying to help them with different modalities that we can still provide our products to wherever they are. But it is a fact that consumer that is a very meaningful consumer for most of the consumption categories in the U.S. is having different behaviors, and that is impacting growth for some of our categories. So still having an impact. It's something that he told us about last quarter, Carl. So I wanted to follow up with and see, because overall he describes the consumer as actually pretty stable. He said definitely there are pockets of strength, the high income consumer, those who have exposure to asset prices. That's something we've heard from a lot of consumer companies, but they're clearly aware of the environment because they're cutting prices on a lot of the snacks. He said as much as 15%. Right. And we know every quarter, 14 quarters straight, we've had volume negative, but pricing made up for it. Are we in an environment now where that flips? Well, not yet. I mean, we still saw that with volumes under pressure. And that is the one knock. You know, analysts are saying we need to see volumes stabilize. But what they did see is an inflection in revenues, and earnings have really outperformed. And so the combination, there was a sense of urgency, something that was in the press release, and also Ramon said it after making that settlement with Elliott Management when it comes to cutting cost and boosting earnings and taking a look at the portfolios for sort of like extra SKUs, which is always something that hedge funds push for, those sort of things, but they did stop short of agreeing to the refranchising, and he made the case with us as well about why it worked for Coke, won't necessarily work for us, spinning off the bottlers, for instance, into a separate business. Nice 52-week high, finally, on Pepsi. Let's get a news update this morning with Christina Partsinevelos. Hey, Christina. Hi, Carl. House Oversight Committee Chairman James Comer says he's reconsidering contempt resolutions against former President Clinton and former Secretary of State Hillary Clinton, and has given them until noon today to clarify the terms of their testimony. Both agreed last night to sit for closed-door deposition in the Jeffrey Epstein probe. Neither Clinton has been accused of any wrongdoing, and both deny any knowledge of Epstein's crimes. A day before scheduled peace talks with Russia and Ukraine, Moscow struck power plants in several regions as temperatures plummeted below zero. The attacks ending a short-lived energy ceasefire that negotiators had hoped would be a gesture to advance the peace process. Talks are still scheduled to resume in Abu Dhabi tomorrow. And the commission overseeing the $16 billion Hudson River Tunnel project in New York
suing the Trump administration to restore funding for the new train tunnel just days before construction is set to stop. The Trump administration in October terminated the project, and the Department of Transportation has refused to release any funding approved during the Biden administration. Carl, back over to you. Christina, thanks so much. Meantime, fears of an investment bubble are growing in sports. What's the best way to invest there? How about Robert Frank joins us here at Post 9. Robert. Carl, good to see you. Well, Super Bowl coming up, Olympics coming up. Good time to talk about team values in the big U.S. sports leagues reaching close to $500 billion combined. And one big reason is private equity. The NFL joined other leagues, of course, in allowing PE firms to take minority stakes in teams. Leading the charge is Arctos Partners, which is the only PE firm with team ownership stakes in all 5 major sports leagues. I got to sit down with managing partner Ian Charles, who said that aside from being really fun to own, sports teams over the long term have actually been better investments than stocks. Take a listen. Premium sports assets behave differently. They're anti-cyclical, they're anti-fragile, they're uncorrelated, they're underlevered, and despite all of those really nice durable attributes, they have performed on par with or better than public equity and private equity over really long horizons. The big question right now is whether sports are in a bubble. Charles saying that valuations are largely driven by media rights, and since AI will only make live events even more valuable, those rights are going to keep rising. But he warned against investing in the emerging leagues like pickleball or padel. I have no idea which of the professional pickleball leagues is going to be the premium source of content in 20 years. I do know that when there is a Super Bowl in 2045, it's going to command the attention of the entire world. Now for the full interview with Ian Charles and your playbook for how to invest in sports, you can sign up for the new Inside Alts newsletter at cnbc.com/Inside Alts. That's out this morning. I mean, it's a good get. How many teams are in their portfolio right now? They have so much. They have over a dozen teams. It's the Buffalo Bills, Golden State Warriors, and there's a report in Bloomberg that KKR is in talks or has agreed to buy them for $1 billion. They didn't comment on that, but it just shows even the big guys. Apollo just launching a big sports fund. Mark Cuban launching a sports private equity fund. So this is in a private equity world where it's hard to raise money and hard to get exits. This is really a hot area. Can you separate it from the real estate retail play that tends to go around sports clubs, the stadiums, and everything else? We've seen teams that don't even own their own stadiums get really strong valuations, and that's because he points out it's really this sort of socialized monopoly where you get the league revenues and that IP, which is very consistent, attached to media rights, and then whatever venue fees you get, which have become more profitable, even for the teams that don't own the venues. That's just icing on the cake. They also own 17% of Aston Martin, the F1 team. Yes, yeah, They're even in F1. No, but it's just such a scarcity. And they own some European soccer teams, football The teams. more investors like this coming in to compete over a scarcity of teams, The a lot of higher prices valuations, you're going to right? get. Exactly. But it's been a good investment. Yeah, it's a good old piece. Robert, thanks. Thanks, guys. Robert Frank. Coming up, shares of Pfizer and Merck going in some opposite directions today as they both print earnings. We'll talk about what's different between them when we come right back. Inside Alts is sponsored by Corient, wealth management centered around you. At Corient, wealth management begins and ends with you. We believe the more personal the solution, the more powerful the result. We treat our goals as our own. We never lose focus on the life you want to build. And our experienced advisors design custom-built strategies to help you get there. It's time for a wealth management experience as sophisticated as you are. It's time for Corient. Is this how you're hoping to retire? Well, hope isn't a good retirement strategy. You've worked for a comfortable retirement for years. Now you need to plan for retirement income.
Learn ways to avoid common mistakes, like being too conservative or not setting retirement goals. Have someone on your side to keep you on track. Call for Fisher's Comfortable Retirement Kit with the help you need to make your retirement a success, including the Investor's Guide to a Comfortable Retirement, 13 retirement blunders to avoid, and maximize your Social Security. Call 1-800-759-4477. Fisher tailors a plan to keep you on track for a retirement you want. And as a fiduciary, we do better when our clients do better. Call now for your Comfortable Retirement Kit. Call 1-800-759-4477. Call us today. You don't have it coming to you unless you plan for it. If your portfolio is $1 million or more, call 1-800-759-4477. At Public, the high-yield cash account's a no-brainer. I know my money's working hard for me, and I know I can access it anytime I need it. It's very simple. Better rates mean faster growth, and that's exactly what I need. Have you ever seen a gold coin shaped like a bar? Reintroducing the Legal Tender Gold Bar from Goldmine. The only gold bar that acts like a coin. This 5-pack collection, each including a half ounce of gold in total, is no longer minted and becoming harder to find every year. We have secured just 100 half-ounce legal tender gold bars. These bars, guaranteed for their weight and purity, come in a pack of 5 individual 1/10-ounce gold bars in a credit card-sized case. Your gold is ready when you need it. Order yours today, and you'll also receive a free bonus gift and free delivery. $50 worth of silver and copper to go with your gold at no additional cost. These gold bars will go fast. Call 1-800-250-4070. That's 1-800-250-4070. To secure your legal tender gold bar card, don't wait. That's 1-800-250-4070. Hurry before these bars sell out. BriaCell is in its final phase 3 trial for metastatic breast cancer, offering patients cutting-edge immunotherapy. With a novel platform technology targeting multiple cancers, BriaCell is shaping the future of cancer care. BriaCell. Never miss a moment. I would bet pretty heavily that there's not another rate cut under Jay Powell. It's not like buying Apple or Microsoft and seeing 100x return in public markets. I think that's going to be harder to come by, and I think that's a very dire risk that we're worried about with AI. President Trump has brought down the temperature on the situation. He's in constant contact, and he is urging them not to shut down the government. Got some headlines crossing in the pharma space today. Novo Nordisk forecasting a 2026 sales decline and operating profits growth. Shares are currently halted. You can see there. We'll watch that. Meantime, shares of Merck trading up about 2% after beating on the top and the bottom line in Q4. Company did, however, post modest guidance for the year and will have to contend with some of its drugs losing patent protection in 26, allowing generics to compete. Check out Pfizer, down more than 2% despite also posting revenue and profit beats. The company does reaffirm some soft guidance that was first issued back in December as Pfizer looks to beef up its obesity drug portfolio coming off that acquisition of Metsera. Joining us straight from Pfizer's call is BMO's head of healthcare research, Evan David Siegerman. Evan, it's great to have you back. I was just looking at a long-term, maybe 10-year chart of the two, and they did kind of track each other until, 22 or so, and then they've really parted ways, and Merck has not looked back. Exactly. I mean, listen, when you look at Merck, what's key is their ability to solve for the Keytruda loss of exclusivity. What was interesting on the call is they actually pushed that back from late 2028 to 2029, giving them another year of runway. So that's very helpful. I think they're doing a good job of putting together a portfolio of assets. They may not grow in 29, 30, 31, but by the mid-2030s, we could see growth if some of these cards turn over positively. What does Pfizer need to do to sort of dig out of this hole? Well, they acquired Metsera back last year, and that was why the stock is under pressure today. We got data from the Vesper 3 trial. My headline kind of take is that it performed as expected. It's a single agonist, so think like a Wegovy versus the tirzepatide. I think some folks wanted more tirzepatide-like action, but this is a once-monthly, so maybe it's not as differentiated as we need in this very competitive market. And they bet a lot on this. I think the other thing is with Seagen spending upwards of $40 billion, we're not really seeing some good pull-through. There are some catalysts this year, but I think investors are a little tepid.
So just more specifically, it sounds like it helped people lose 12.3% of their body weight versus a placebo. So that's not good enough these days to compete? Well, that's what Wegovy gets you. So that's what you have in the market. And folks are pointing to tirzepatide, which is beyond that. I think you really need differentiation. You need something that is novel. And I don't know if once monthly is going to get them over that hump. This is a commodity market. The prices are coming down. It's a volume play. People want more weight loss. I assume Lilly's part of your coverage, is it not? It is. It is. After breaking that $1,000 price in the fall, I kind of trended sideways. Do you expect for the price action to resume to the upside? So what's happening right now with Lilly is we're seeing really good strength with the Wegovy pill launch. I think there is some pressure or pair trade going on between them and Novo. I'm waiting for the potential approval of orforglipron come April, and I expect that launch is going to really shine, and that is what carries Lilly over the course of the year. Right. Have you had to, has your model of the overall TAM for the market evolved over time? Has it grown? So we're still at about 150 billion across diabetes and obesity. The key here is that we assume the pricing pressure, but volumes increase, right? That's how our model continues to work, which is why Pfizer needs differentiation, which is why Pfizer needs a really good go-to-market strategy. They can't just be, oh, this is okay, ho-hum. But you like the stock, right? You have an outperform rating on the stock, I think, on a number. Merck too. We like Merck. We upgraded Merck back at the end of last year. I think that they're doing a really good job of executing, as evidenced by today. They have room to run in their guidance. On Pfizer, we think the valuation remains attractive. I think that they have the assets. They need to do a better job communicating. And remember, back in, say, 2016, 2017, everyone hated Lilly, and now it's a darling child. So some of these kind of stocks that folks don't really like become darlings later on. Yeah, isn't part of it also some of the White House policy? There was a lot of pressure on the drug makers last year, but now they have deals with the administration. And Pfizer inked the first one. They're very proud of that. So we'll see what happens over the course of the year. But that macro headwind going away is definitely a tailwind for the sector. Yeah. No, Lilly's been such an interesting example of sort of thematic discipline, which we talk about over time. Eventually it pays off. I wonder, we're a few weeks removed, Evan, from the big healthcare conferences. Was M&A as big a story coming out of those as we had hoped? We were waiting on kind of a deal for RevMed. I know that there were reports in the FT and the Wall Street Journal about potential, acquisition or acquirers. That didn't happen. I still think M&A is very important. That's kind of part of Merck's strategy. Pfizer indicated that they have $7 billion of BD capacity. We see that across my coverage. We didn't get the Monday morning JP Morgan big flashy M&A. I think folks and companies are moving away from that and doing M&A when it's right for them. So not kind of locking it into a day, in the calendar in early January. All right. Still a very important story as the market continues to hunt for stories outside necessarily of AI and tech. Evan, thanks. Good to see you again. Thank you so much. Still ahead, what does SpaceX and xAI's merger mean for Tesla? We'll discuss with an analyst after this quick break. Trading at Schwab is now powered by Ameritrade, giving traders even more ways to sharpen their skills with tailored education. Get an expanding library filled with new online videos, webcasts, articles, courses, and more, all crafted just for traders. And with guided learning paths, stacked with content curated to fit your unique goals, you can spend less time searching and more time learning. Trade brilliantly with Schwab. If Ma June had GoDaddy Arrow, she could create logos faster than a rifle lobotomy. Make her brand blast off with social media posts. Start your digital wasteland journey at GoDaddy.com/fallout. When was the last time you made a return like this? Options often offer higher returns than stocks, cost less, and can reduce risk. Learn how in our new book. Get your free copy at itsnotanoption.com. Itsnotanoption.com. It's a smart move to get a second opinion. You do it when you're looking for a contractor. You definitely do it with medical advice. So why not with your stock market investments? We can help you see opportunities you may be missing. At Henyon & Walsh, it only takes a second to schedule your free second opinion. So what's there to lose? Speak to Henyon & Walsh, the second opinion people.
Hey, vacation next week, Lisa. 5 days. Nice. Big win for your alma mater. Nice. Congrats, brother. How old you? Go stay. 10. A little behind on mandatory training. Let's get it done, pal. How does he know everything? I won. How long has Pat Brown worked here? Pat, 7 years next month. Thanks for the hard work. I want Paycom's command-driven AI. Breaking earnings news. Disney, Pfizer, Alphabet, Amazon. Market reaction. Expert analysis. Strategies for your portfolio. This week on CNBC and streaming on CNBC Plus. About something, Tesla's a publicly traded stock. So. It is. I would think to get a majority of the minority vote or whatever you might need might be not easy. Yeah. It's not out of the question, but that would have to be something that the Tesla shareholders would want to vote for. Understood. So, but it's not something you're thinking about doing. It's not currently there are no plans to do so. Right. It's not out of the question, but obviously would require Tesla shareholder support for that. Oh, that was Elon Musk talking with our David Faber last spring about the possibility of merging xAI with Tesla. Instead, Musk opted to merge the AI startup with his other company, SpaceX, in the biggest merger of all time. So what are the implications for a Tesla? Let's bring in William Blair Group, head of energy and power tech, Jed Dorsheimer. He's got a market perform rating on the stock, no price target. Jed, what does it mean for Tesla shareholders? Well, it's not really having a big impact today in terms of Tesla from a stock perspective. I think Tesla as a stock is moved from really an auto company, auto and energy, remains very strong, to more of an autonomy robotics company. So you're going from sort of current business to more future sort of story, if you will, in terms of that valuation. And so the obvious implication would be, is there a linkage associated with this merger? And we're not seeing any today, which is probably why the shares are not moving. What about potential, synergies for Tesla and its new mission, and now SpaceX xAI? Well, I think from an AI perspective in the US or globally, we're short energy, we're short power. And so we just came out with we have a racks and stacks data center index. And that kind of gives a litmus test on what's going on in the AI and the power markets in the U.S. And the deficit continues to grow. So what you're seeing here is a different approach in terms of moving from terrestrial-based power to putting data centers in space. I mean, he's publicly said to ultimately launch 100 gigawatts of AI compute into space annually. So we'll see, and I think that as you kind of link that back to Tesla, is there a role that you see a merger? Obviously, Elon said that that's not out of the realm of possibility, but there's no plans of that. And obviously that would require more. So you're kind of having to take multiple steps. We're not seeing a direct link, and that's why the stock's not reacting in kind right now. Jed, are you a believer in, as a notion, space-based AI? Are the logistics of maintaining and deploying in space too great to do efficiently versus on Earth?
Well, I think redundancy is going to be the big issue. That said, I met Elon back in 2009 at a party in LA, and he is a bold visionary, and I didn't necessarily expect him to be catching 10-story rockets either. So, he's done a lot. I think that there is a path where maybe it makes sense. I think the big question is, how do you get that efficacy if you have a solar panel or you have something go down in space? Obviously that's going to be a real challenge and you can't have those data centers go down. So the trade-off, but to be seen. So you asked if I'm a believer. I think that there's a path. I'm just haven't scrutinized the numbers there. What if they all did combine? I mean, Dan Ives from Wedbush, who's liked Tesla for a long time, his reaction was, in our view, there's a growing chance now that Tesla will eventually be merged into SpaceX xAI over time, grow the AI ecosystem on space and on Earth. I mean, I think it makes sense from a perspective of, if you look at where Tesla's going from an autonomy, humanoid robots, they're shutting down the S and X in order to pump out these humanoid robots, the Optimus. And so the merger of, power, energy, and autonomy is all really coming together. So I think, that makes sense. I think, there's still logistics that would have to, I think what you heard from Elon is that there's, as a public company, he's not going to make comments on that. And there's a process that would have to go through. Yeah, he's definitely continues to speak aspirationally. I'm talking about putting Optimus robots one day perhaps on Mars. You mentioned the S and the Y lines. How low would you expect auto production to get to? Does it become basically a footnote on the income statement? Well, S and X is but there's a low volume. I mean, I think that when you look at the average utilization for a car in the US is about 5%. So, we keep these things parked more than we actually use them. So as you go to autonomy and you go to robotaxi, that really shifts the utilization model and the need for the number of cars actually goes down dramatically. So, I think that they used the S and the X to kind of seed the market. Really, the 3 and the Y are driving things for Tesla anyhow. And I think that's kind of naturally, we have been arguing that the return on invested capital for the energy business is actually greater than that of the auto business. And we should see more of the energy, which has been one of the, the silent winners for Tesla or during this transition period. So we'll see whether, how this plays out. But I think that they have a number of irons in the fire that could be very interesting. All right, Tesla shares are up 1% right now. Jed, thank you very much. Yeah, thanks for having me back, guys. Jed Dorchheimer from William Blair Group. Meantime, we mentioned that news from Novo, the new guidance. The shares just resumed trading a couple of moments ago, now down 11%. We're going to get Lilly earnings this week, I believe. So the picture continues to fill in on just how heated the competitive race is between the two companies on GLP-1. And now Pfizer, too, with those results disappointing in its obesity trial. Stock is down as well, even though it had better earnings. Look, we're in this unfortunate place where we're not getting government data. We didn't get the JOLTS report today. We'll get ADP tomorrow, which is the private sector read on jobs, and hopefully the government will reopen in time for Friday. Yeah, procedural vote actually went okay just now, and we'll see what happens this afternoon. Then we got 2 weeks to try to make it work before things maybe go into peril again. We'll get AMD and Chipotle tonight. Let's get to the judge. Carl, thank you very much. Welcome to the Halftime Report. I'm Scott Walker, front and center this hour. It's the busiest week of earnings season with nearly a quarter of the S&P 500 reporting, headlined, of course, by the best performing mega cap over the past year. That is Alphabet, and one of the worst, that is Amazon. We trade the markets with the investment committee. Tech is moving. The mega caps are. We will discuss with Joe Terranova, Stephanie Link, Shannon Sakosha, and Josh Brown. I'll show you exactly what I'm talking about. NASDAQ is down more than 1 1/3%. And tech's getting hit really hard. Josh, all of the mega caps are down. There are some stories, out there about the impact, and we're going to get into these a lot deeper. Anthropic has this new tool. It's weighing on a lot of the software names. NVIDIA and OpenAI, more drama, apparently. We're going to get to that.
But how do you see what's happening in these markets? I think we have one or two of these periods every year. The cause is always different, but the effect is always the same. Some of the most popular trades of the previous uptrend just get absolutely nuked. And I'm looking at some of the most widely traded, most popular stocks amongst both retail, institutionals, hedge fund darlings, just nuked like one after another. I'm not going to say it's healthy or it's enjoyable. As Taylor Swift sang, it's all right. We're dancing through the lightning strikes. And every day it's like 5 new ones. So even the companies that have great reports you're not really getting the benefit. But the companies that have even the slightest confusion around them, forget it. And that it's just one of those periods, and you have to kind of run it out. Palantir is a really great example, which I know we'll get to later, but just consider in a normal market environment like what we had really since the start of the year, this name would be holding its 11 or 12% gap up open. It's only up 5% today. Imagine a stock like this after a report like that going red. And it tells you risk appetite is coming out of anything that has to do with technology. Just really quickly, the ground zero for this particular beating, where you have stocks like Microsoft in a 25% drawdown, which is incredible. The ground zero is the application layer of the software stack. Every vertical, every cap size, doesn't matter. If you're a company that has anything to do with selling the application layer of any technology process you can think of, even cybersecurity, the stock's not safe right now. They're coming for these stocks with massive sell orders. Let's look at this Anthropic story for a moment, because it appears to be having a somewhat dramatic impact on several groups of stocks today. I mean, Microsoft's down 2.5%, but they've released a new legal tool that is weighing heavily. You can look at some of the, not necessarily NVIDIA, some of the SaaS names. This is a software story, guys, we're talking about here. The IGV is now down 27% from its 52-week high. If you look at a lot of the SaaS names today, and we're showing you some of the software names, but Intuit, there's DocuSign, there's Snowflake, there's Twilio, there's Service Titan. I gather if we looked at CRM or ServiceNow, you may see some similar type moves in this market, and they're not the only ones. There's some financial data providers that are lower today. So there's what I'm talking about. There's a ServiceNow down near 7. Let me see CRM. Did we ever show that? I'm not even sure. There's the exchanges, which are down rather sharply. Joe, you were watching this earlier and flagged this for us, as this just goes to the disruption that AI is going to have, according to many, on the software business, particularly SaaS names, but also data analytics companies, which are being turned upside down today. Yes. Do you want to give me some more on that? The cannibalization in software, it's absolutely real. And it's interesting to me because, yes, it's the software names, but it also is the data service names that you mentioned. It's FactSet, it's Broadridge Financial, it's Moody's, it's S&P Global, and some of the exchanges itself. So I think this is a real theme. I don't think it goes away in 2026. If we look at software earnings in the current quarter, they are trailing the earnings for technology overall as a sector by about 15%. That's clearly troubling. I could tell you in the most recent rebalance, which you knew going into the rebalance, how uncomfortable I was feeling, Scott, about the software names. We had a dramatic reduction in the software names. Our technology weighting right now is at a historic low. We are seeing double-digit weighting in 5 sectors. We have never been as diversified. And that speaks towards where we are right now. Elevated volatility, but yet a rotational bull market. I still think the market's in a good place. Look today, industrials doing well, energy doing well, materials doing well. So I think as it relates to these software names and the technology names, I do think when you look at your positioning, if you're staring at an overweight, it's time to take down that positioning. And I don't think you're sitting here saying, I want to catch a falling knife, certainly not from an investment perspective. No, but you know what the problem is that
the knife of software has fallen so far that people look at it and say it's way overdone. Like maybe they look at chips and say that upside move is way overdone. So maybe it's time to take some off of chips and maybe it's time to put some in to software. And then you have releases like this Anthropic thing today, and you have headlines that have moved and you have stocks that are falling. And what you thought was a knife that had finally fallen enough to hit the cutting board feels like the cutting board just moved lower. I don't know. You invest in some of these names, like a Snowflake, for example. Yeah, I only have Snowflake, Synopsys, and also Palo Alto. I actually think that the cyber companies are buys right here. I mean, they may go down because all of software is getting hit, but I think that you need, and you talk to chief technology officers, and they are spending on AI and they're spending on cybersecurity. And I do not think AI is going to take over cybersecurity. I actually think it's going to be the reverse. I think cybersecurity is going to be bigger than AI. I've said it many, many times. Overall, tech is crowded. We all know that. It's 35% of the S&P 500. Today, growth is down 150 basis points and value is up 30 basis points. So there is, to Joe's point, a massive rotation, which has been happening for the last several months. This should not be a surprise. We've been talking about it. The reason is because the underlying economy is actually stronger than most people had expected. And we got very good. It has been services. It's been part of consumer. It's been AI. Now it's manufacturing, because we talked about this yesterday. We got Chicago PMIs. We got ISMs yesterday on manufacturing, PMIs on manufacturing. All blew out expectations. All are above 50, which is expansion. And that means the overall economy is doing well, better than people thought. And you want to own cyclicals. And that's why you are seeing this rotation. And the problem with software, I think you have to be very, very careful and selective. The problem with software is there's no proof point short term that's going to dispel the concerns. Great point. There is no catalyst. So you want to be very, very careful. And that's why I say the one I would look at, or CrowdStrike 2, you can own cybersecurity. Fear rules until there's something to discredit or discount the fear that people feel about that question. Is AI going to kill software? Only 67% of software companies have beat on revenues, and that compares with 83% of the tech companies that have reported outside of software. And so I think that the challenge here is that, to Steph's point, if you have an opportunity across the market to be able to add to companies that have beat on revenue and beat on earnings this quarter, and you still feel like with each release, whether it's Claude or whether it's Anthropic, there's going to be a continued pressure on these companies, there has to be some evidence for you that they can turn the corner on those revenues and grow their revenues in the second half of the year, because you are not in a narrow market in terms of the ability to grow earnings this year. And so to underpin some of Steph's points, if we didn't have an alternative, if there was no alternative to technology like there was a couple of years ago, then I would say maybe you could step into some of these names, Scott, but there's plenty of other places to go. And so don't spend so much time looking at what the S&P 500 is doing, rather look at these other sectors that continue to have momentum in this environment. Josh, when you look at like a Service Titan, for example, which I think you made yet another bullish case on the other day. That stock's almost down 8% today. This is one of those stocks in the eye of the question, on the storm around that question. How do you think about they don't care. They don't. Right, you're exactly right. They don't care right now. When you see selling that looks like this, and it's day after day, and it's coming at already a 52-week low for most of the stocks in the index, and it's affecting the Microsofts of the world, it's indiscriminate, it's liquidation, it's sector-wide, industry group-wide, and they don't really care right now what the difference is from one versus the other. And then what the second phase of this, you see some of these, the selling gets exhausted. That's not going to happen in the tertiary or even the secondary players. That'll have to start with the highest quality, most defensive, most defendable moats in the space. So if you're in, let's say, like a mid-cap enterprise SaaS name, and it's not, it's not like a top 20 market cap, they will bottom. They're not going to bottom first. And that's not where we should be looking. You know what else is interesting? You know what else is interesting? Let me interrupt you just for a second, because I like your reaction to this too, and then I want to hear from the group. If you look at what's happening to some of the private equity
and larger private credit players today, those who have, lent money to software firms, these stocks are getting crushed. I mean, Ares is down 11% today. Screen this. KKR is down 9. Blue Owl's down 10, and the losses across the board here today are pretty dramatic. I would say two things to that. Number one, look how quickly we switched from, oh my God, it's a bubble in data centers, to, oh, wait a minute, actually, a lot of businesses might be worth way less than they thought they were, because we're actually seeing adoption of these tools faster than expected and disruption from these tools faster than expected. How long did that shift take, Judge? 4 days? I don't know, you do this every day. It's almost imperceptible, but it's pretty clear. We're not talking about AI bubbles anymore. Now we're talking about, wait a minute, AI might not actually be bullish for the stock market. That's a really, really big narrative shift, and everyone seems to have adopted it all at once. But the second part of that question, if every corporation is imminently disrupted, permanently disrupted, who's paying for all this stuff? And so that's like really something that I don't think will get answered in one day. So if this is the cause of the 2026, the first correction of 2026, so be it. But now that seems to be a really big question. And you know what's safe? You know what seems to be safer? All the physical commodities and the things that you really can't disrupt with a software reboot. Yeah. And it's a really interesting. Joe was saying that, and I just wanted to echo what he was saying. It's not a market where there are no stocks going up. It's a market where there are very specifically disruptible stocks that are dropping like stones. NASDAQ right now, I mean, Shan's down 1.5% on the day. So the slide in tech that we were watching as we came on the air looks like it's getting a little bit worse anyway. I would compare some of the pressure that we're seeing on private equity, private credit providers to what we saw in the aftermath of COVID with commercial real estate. There's an assumption, just as you saw with real estate funds, REITs in particular, that there was this overabundance of office exposure. You're getting that right now in private credit and private equity. The other thing, Scott, is that there are a lot of questions about the overlap and potential redundancy in private credit with your public portfolio, but that has been building. This is nothing new. You're just seeing the evidence of that in the last couple of days of trading. So the other story that we need to touch on, and on any other day, I guess we could have easily started with this, because I mentioned at the very beginning of the show, the mega cap stocks were all lower, led by NVIDIA, which is down for a second day. And there it is, down almost 3.5%. That stock's about at the lows of the day. Is there growing friction between NVIDIA and OpenAI? Day after that report about the $100 billion that Jensen Huang said was never a commitment to OpenAI, now there's this new report that OpenAI is apparently dissatisfied with some of NVIDIA's chips for inference workloads, that they're reportedly looking for alternatives. That's from Reuters today. So it's 2 days in a row. We're talking about these two companies, which are so seemingly intertwined in the AI story and the arms race that it is, that we needed to get our reporters back up because we need to know what's going on here. Christina Partsinevelos covers NVIDIA, as you know, and she joins us now. So what do we make of this? I think it's important to point out NVIDIA and OpenAI are involved in two separate deals, and which is really creating a misconception about their actual partnership. The first deal that you mentioned, up to $100 billion, which was announced in September, has to do with OpenAI actually building its own data centers. If they build their own data centers, NVIDIA will give $10 billion in each phase, leading up to potentially $100 billion. This second deal with NVIDIA and OpenAI has to just do with fundraising. My contact did confirm that NVIDIA is involved with OpenAI's latest round of fundraising to a large amount. I don't know the actual amount just yet, but we kind of got that vibe from Jensen Huang over the weekend in Taipei when he said that they're still going to invest in OpenAI, and it might actually be the biggest investment ever. Now, to your point about the Reuters article, looking for alternatives, OpenAI has been working with other companies. They've already been working with AMD, Broadcom for custom chips, Cerebras as well. So I don't necessarily think that's anything new and anything that the market should read as a negative for NVIDIA, because they're still
heavily reliant on NVIDIA. What stood out to me in that article was the relationship with OpenAI and Grok. OpenAI was supposedly in talks with startup Grok that makes these embedded chips, that has embedded memory on these chips that supposedly, answers chat queries much quicker than GPUs. Very recently in December, NVIDIA swooped in and I shouldn't use the word acquired, but swooped in and took a licensing agreement with Grok to hire all of their staff and get the IP. And so we essentially can assume that OpenAI and Grok are no longer in talks. So that just shows a defensive play on NVIDIA's front. So I would say that was an interesting little tidbit from that article. But overall, both parties, Sam Altman, Jensen Huang, are saying they like each other. They're still in talks. It's just a matter of which deal we're talking about. So keep that in mind when having this discussion. Okay, well, that's why we had you come talk to us, because you're able to put it into perspective for us and tell us what exactly we need to know. Christina, thank you for that. That's Christina Partsinevelos. So as Christina just alluded to, Sam Altman weighed in on all of this last night in a social media post that we'll show it to you, said the following: "We love working with NVIDIA and they make the best AI chips in the world. We hope to be a gigantic customer for a very long time." I don't get where all this insanity is coming from, which means Kate Rooney is going to cut through all of that for that part of the story. What do you make of this? Scott, that's a pretty strong reaction from Sam Altman. We had talked yesterday about sort of the behind the scenes pushback from OpenAI, saying they didn't know where it was coming from. That relationship with NVIDIA is still strong. And Sam Altman is known to sort of respond to things like Elon Musk on Twitter. I would say it's very rare for him to respond to a news article like this. And he obviously, it's hit a nerve with OpenAI, I would say, based on the Altman tweet and based on Sachin Katti, who's the head of compute over there. He points out our entire compute fleet, he says, runs on NVIDIA GPUs. That's what I'm hearing. It's 100% of their current fleet right now. So Christina mentioned some of the existing partnerships that are sort of future ways to diversify. OpenAI is compute constrained. They have talked about this endless demand. You can debate sort of the fiscal responsibility of that. There was reporting about, some of Jensen's pushback on that. I think there have been questions over, are they spending too much? OpenAI would say absolutely not, because it translates into revenue. The CFO, Sarah Fryer, has really tried to make that point. Their point here is NVIDIA is king. We need to work with NVIDIA. We like NVIDIA. We don't have a problem with their chips. If anything, we need more of them. Plus, we need these other relationships with AMD, Cerebras, the list goes on. They got Amazon as well. So they've tried to diversify. I thought that was a good point by Christina, that some of that is out there. We know that they've tried to look elsewhere. I think they have really tried to push back on any reporting that anything is on ice. That deal, up to $100 billion in tranches, that was, I think, over the last few days, we've seen sort of some cracks in that. Is it 100% guaranteed? Is it going to happen this year? That's one of the big questions, I would say. The show of confidence from NVIDIA is that fundraise, is their current participation in the equity round. I'm told from NVIDIA side, not necessarily from them, but from sources who are familiar with the deal and who I've talked to about Amazon's participation too. Term sheets have not been signed. I'm told that number could be up to $20 billion. So a lot of this is fluid, but clearly they are aligned. They're strategically dependent on each other, especially OpenAI and NVIDIA. They do not want any perception out there that they have issues with NVIDIA. That would cause major problems for OpenAI. Yeah, well, no doubt. It may cause whole problems for the whole chain. And that's why this gets so much talk. Kate, thanks. It's Kate Rooney on that side of this, still what feels like it's a developing story. Let's also remind you one more time, we probably flashed the promo up on the screen. Is there a better time to hear from Jensen Huang than tonight? No, you're gonna, with Jim Cramer. It's a CEO exclusive interview. Jim and Jensen Huang, you'll see it tonight on Mad Money, so don't miss that. Okay, we kind of glossed over Palantir today, which had very strong earnings. If we continue the AI conversation, stock's up 7%. Joe, you own that. It got upgraded today to outperform from neutral at Baird. What do we think about this name, which frankly we used to talk about, I feel like, almost every day? We did. We haven't talked about it that much. Well, we were talking about it every day because it had an astronomical rise. Momentum took hold, and it was supported by really spectacular revenue growth. And you saw that again last night. 70% revenue growth for this company. Reminded everyone
why this company is perceived to be one of the software names that will survive the AI automation that's cannibalizing right now the software industry. So the stock, unfortunately, today is not trading as well. You would have liked to have seen a little bit more of a breakout. It's not trading well, though. I don't think for idiosyncratic reasons. I think it's more about what's going on in software overall. So it's one of the 5 names that we still maintain from the 17 that we previously had in software. It's one of my favorite names. We've held it for quite some time at $16. And besides Palantir, the other name I would suggest would be Zoom. I advocated for it last week. I bought it personally. It's pulling back right now into the supportive moving averages, which is rare in the software names. It's funny, you know, we spent the last, I don't know, however many minutes talking about, you know, these companies, but these huge personalities. Yeah. Jensen Huang, Sam Altman, Karp, and Palantir. And don't forget about Elon Musk today and the news that SpaceX is now formally acquiring XAI. They value the combination at $1.25 trillion. I mean, you can invest in these things in the private markets. Then anybody doing that? No interest? Private equity is doing it for sure. The last 10 years, you have nearly 2,500 companies and about $500 billion that's been invested in the private software companies. And I really think what's now happening is that we've questioned valuation for years. Okay, now you're seeing the multiple actually contract on these software names. And I think that's what's the dominant force in the market. All right. Let's do this. Let's get away from technology. How about that? Really? Okay, Yeah. let's do it. Yeah. I mean, we spent like 20 minutes Industrials, talking about it. materials. And rightfully so. Rightfully so. Yeah. But I mean, you have no choice. You have no choice. This is where the action is today. The action year to date has been, oh yeah, with that kind of small part of the S&P 500 called energy, which is up 14% year to date. It's coming off the best week since October of 22. And Josh has bought Devon Energy. It's a new buy. Tell us why. We wrote a column yesterday for best stocks in the market. Sean wanted to take a look at, all right, if everyone is selling all these tech names, like where is the money going? Because we have a belief system where we don't think it stays in cash for more than a few minutes these days. So we looked at some of the best performing names amidst some of the worst days so far, late January, early February. And of those names, one chart looked really appealing to me. Pulled the trigger later on in the day yesterday, and I remain long. The name is Devon Energy. This is ticker DVN, and stand back. We got a float shrinker on our hands. This is a company that has reduced its outstanding share count by 13% over the last 4 years. The last quarter they reported $400 million back to shareholders through dividends and stock buybacks. They also retired almost $500 million in debt, way ahead of the schedule they had laid out for shareholders earlier. It's not a sexy business. It's natural gas Ok, mọi người đừng có hoang mang mà nghe mấy người nào, I don't know where you guys nghe đâu nói về Evisio về 250. Không có chuyện đó xảy ra đâu. Đấy. Hiện tại bây giờ là Broadcom là khoảng 33 đấy. 32. Somewhere here. Đấy. Thì theo cái Blue Angel á, okay, là cái cơ hội mà Broadcom về 309 á, chỉ có 58% thôi. Về 292 là 19% thôi. Về 250 là 3%, 3%. Không nghĩ nó về 250 đâu, ok? Đừng có nghe mấy thầy dùng TA đoán tầm bậy bạ. Nó phải có một cái bad news gì hay là có chiến tranh Mỹ đánh Iran thì quả may. Tại vì ở cái giá này mà nó về 250 mà mọi người nghe người ta nói á, là phải ngồi suy nghĩ. Chứ đừng có nghe người ta nói cái tin liền rồi đấy. Mình coi người ta nói make sense hay không. Bây giờ nếu mà thằng Evisio nó về 250 á, right, tức là nó phải rớt 20%. Mà khi một cái stock mà rớt 20% coi như là crash, right? Correction là trên 10%, right? Và trên 20% là coi như là bear market, là crash, right? I don't think so. Okay. Bây giờ các bạn có cái tool Blue Angel rồi. Các bạn bật Blue Angel lên.
Các bạn bỏ qua khung daily. Các bạn thấy cái xác suất mà nó về 260 là bao nhiêu? 3%. Bây giờ người nào nói nó về 250 á, dám bỏ ra 10.000 đô short không? 100.000 đô short nó về 250 không? Dám không? Okay. Whoever tell you, người nào đó mà nói các bạn AVGO về 250, hỏi người đó dám bỏ ra 100.000 short về 250 không? If he say yes, then tin him or her. Còn nếu người đó không dám thì sorry, that's bullshit. Ok, đừng bây giờ nghe người ta nói tầm bậy bạ. Các bạn, một điều đó là điều thứ nhất, tôi muốn các bạn dùng technical analysis. Cái bảng Blue Angel này là advanced technical analysis. Tất cả những công thức advanced là nằm trong đây hết để tính ra cho các bạn. Đó là điều thứ nhất, bạn dùng nó để bạn biết cái xác suất nó về là bao nhiêu. Điều thứ hai, ok, các bạn phải tế nhị chút xíu. Ok, tôi nói cả triệu lần rồi mà các bạn vẫn không có nghe lời Tú. Ok, là Tú không có một share nào AVGO hết, Tú không có mua, Tú chỉ mua xuyên thôi mà Tú không có giữ long term đấy. Nhưng trong group mình và ở YouTube sẽ có những người ta đang hô AVGO. Khi mà bạn nói về 250 á, bạn hurt cái feeling của người khác. Bạn có quyền nói chứ không phải là không. Đấy, bạn có quyền nói AVGO về 250, nhưng bạn phải đưa lý do ra, đừng nói không. Nói như người ta buồn, tội người ta. Có nhiều người như Tín hay là anh Brian hay là Huy đấy, họ ôm cả đống AVGO mà mình nói nó về 250, làm cho người ta buồn đi rồi. Mình nói đã được, đâu có được cái khỉ gió gì đâu, nói chỉ im lặng luôn. Cho dù biết nó về 250 cũng im lặng luôn. Mình không muốn hết cái feeling của teammate của mình, right? Trừ khi bạn có lý do chính đáng thì bạn nói tôi nghĩ nó về 250 vì lý do ABCD gì đó, thì cho người ta biết. Còn bây giờ cứ đi làng Việt Nam nghe ông này bà nọ nói rồi vô group fan một câu, bạn có nghĩ cái feeling của những người teammate của bạn không? Mọi người hiểu tôi nói không? Mình phải tế nhị chút các bạn. Nhiều người mình không mua, nhưng mà có nhiều người ta đang ôm cả đống AVGO mà cứ nói nó về 250, người ta buồn chứ, đúng không? Bây giờ bạn đang ôm 1.000 share AVGO thí dụ đi, giờ tôi nói 250 về 250, bạn có chịu không? Trước khi mình nói câu gì mình phải nghĩ là nếu họ nói cho mình thì mình có hurt feeling hay không. Mình phải tế nhị trong cái thị trường chứng khoán, right? Tóc nó có lúc lên, có lúc xuống, là chuyện bình thường, right? Nhưng mà đừng có phán những cái câu như vậy, nó không nên, hiểu không? Nó không được tích lợi gì hết. Bây giờ bạn xỏ vô một câu AVGO về 250 được cái lợi gì đâu, đúng không? Trừ khi thí dụ mình có tìm một cái news gì đó, ví dụ cho mình quen ai làm trong AVGO, họ có cái tin gì đó thằng CEO retire hay là bị đuổi gì đó, thì mình nói ra, right? Thì nó có thể về 20 vì lý do này, thì lúc đó mà họ thấy cái lý do, họ có thể họ bán AVGO đấy. Chứ đừng có nói tầm bậy bạ. Tại vì thị trường chứng khoán mình phải nghĩ là không phải một mình. Group mình có rất nhiều người đang ôm AVGO cả thúng luôn. Tú thì Tú không mua rồi, nhưng mà Tú cũng không bao giờ nói. Ví dụ như Lucid đi, Tú không có một share nào Lucid hết, nhưng mà cũng không bao giờ tôi nói Lucid về lòng đất hết. Tại vì có rất nhiều người ta đang ôm Lucid, người ta buồn, tội nghiệp người ta. Right? Mình tế nhị chút. Thí dụ mình không thích Lucid thì mình im đi, mình keep quiet. Tại vì rất nhiều người ta đang ôm cả thúng Lucid luôn. Mình không nên nói câu đó, hiểu không? Mình hurt cái feeling của người khác. Trừ khi tôi biết một cái lý do gì đó, tôi nói thí dụ đi, tôi nghe cái tin thằng Saudi nó sẽ không bơm tiền vô Lucid nữa, là Lucid chết á. Ok, cái tin đó là valid thì mình nói ra cho người ta biết, right? Còn nếu mà mình không biết cái lý do tại sao Lucid về lòng đất á, thì đừng nói ra, để cho những người khác người ta buồn, tội nghiệp người ta nói gì đó, hiểu không? Tôi không phải là muốn la mắng các bạn, nhưng mà mình phải tế nhị chút trong thị trường chứng khoán. Tôi biết trong group mình có rất nhiều người đang ôm rất nhiều AVGO. Mình không nên nói ra câu đó, hiểu không? Bây giờ các bạn chỉ nhìn cái bảng này thôi, cần chi nói cho mệt. Okay, bây giờ AVGO nó đang ở 311, 308, nó có 58%, tức là cũng không có chắc nó về 308 nữa. Đấy, nhưng mà 58%. Nhưng mà về 292 á, là 19%, mà về 250, 259 có 3% chance. It's not gonna happen. Cái này là theo TA đó, cái này là 100% TA nè. Nhưng cái công thức Blue Angel nó không tính cái chuyện ví dụ như Mỹ đánh Iran hay là macroeconomic tăng tiền lời giảm thì nó không biết, right?
Nhưng về theo TA, tất cả những cái gì tính toán trong cái table này đó là Advanced Technique TA, chứ không phải là TA bình thường đâu. Advanced. Okay, this is 100% TA right here. Bạn cần gì đi hỏi ai, bạn cứ nhìn cái bảng này là bạn biết liền. Hiểu tôi nói không? Rồi ví dụ mình bỏ qua AMD, nó có earning ngày hôm nay, right? Mình bỏ qua AMD. Okay, mình nhìn AMD bây giờ là 242. Nó về 234. Yes, có thể 85%. Nhưng muốn AMD về 222 á, nó chỉ có 33% để về 22 thôi. Bây giờ bạn dám bỏ ra 100.000 bạn short NBA về 22 không? Dám không? Tôi không dám rồi đó. Ok. Nó ở 33% tôi không dám, tức là 67% là nó sẽ không đúng. Bạn có cái thua right here, dùng nó, thế tại sao phải cần chi thắc mắc? Hiểu tôi nói không? Tại sao Tú với Hưng thức khuya ngày đêm làm cái này cho các bạn để các bạn dùng? Bật cái này lên là biết liền à. Nếu mà bạn muốn theo TA right, this is 100% TA right here. 100% TA luôn. Tất cả những cái này là dùng công thức TA hết để mà tính toán những con số ra cho các bạn. Ok mọi người, tôi chỉ muốn các bạn là tế nhị chút xíu, tại vì nhiều người ta đang ôm cả thúng AVGO mà mình nói nó về 20, 250 người ta buồn, tội nghiệp người ta. Mình không mua thôi, mình im lặng đấy. Giống như Tú không có mua AVGO là Tú im lặng thôi. Nói chi? Trừ khi mình biết một cái lý do chính đáng thì mình nói cho anh ta biết công ty nó bị gì đó, nó bị su, hay là thằng CEO nó bán xe, hay là CEO bị đuổi, hay là VP bị đuổi, hay something like that. Mình có cái news gì đó thì mình nói cho người ta biết. Ok, tôi muốn các bạn đừng có nghe những thầy bói TA đoán tầm bậy bạ. Họ chỉ dùng TA thôi, right? Mà chưa chắc họ đã đúng nữa. We don't know, right? Thị trường chứng khoán không có gì chắc ăn hết. Hiểu tôi nói không? Mình nên tế nhị chút xíu. Trong group mình có nhiều teammate, người ta mua AMD, Lucid, rồi mấy con ngựa của vườn xanh đấy, người ta ôm cả thúng luôn. Mình không có nên chùi ở mấy stock đó. Tội người ta. Vậy chứ gái. Ồ, Mỹ bắn rơi cái drone của Iran hả? Yeah. Chắc là hai bên nhử nhau cũng có thể có chiến tranh. Maybe vì lý do đó mà market. Tại ngày hôm nay á, thằng SPY nó keep going down. Viết lên mà Tú không tìm được cái lý do tại sao. Trong bàn Singapore nó không có một cái news gì hết á. Lạ thiệt. Mọi người nào mà thấy cái news gì á, báo cho mọi người biết không cái. Bàn Singapore đó chỉ war. Không. Shut down Iran drone. Maybe vì lý do này mà market nó rớt nè. Chứ hồi nãy giờ là tôi tìm không có một cái bad news gì mà để cho cái Nasdaq nó rớt 380 điểm. Maybe tụi cá mập nó biết cái tin Mỹ bắn rớt cái drone của Iran. Maybe nó tiếp tục spy tiếp tục shoot it up. Mình xui á, ngày hôm nay tự nhiên có cái tin đó, chứ đúng ra cái market hôm nay nó phải xanh. Thì đúng, TA bắt buộc mình phải dùng TA Philip, mình phải dùng TA chứ tôi đâu có nói là mình ghét TA đâu. CE12 là TA 100% luôn, nhưng mình phối hợp TA với những cái probability trong cái CE12 á, là nó có những cái công thức toán học tính về xác suất. Tôi nói một cái thí dụ, bây giờ bạn lấy một hột xí ngầu ra, right? Bạn lấy một hột xí ngầu ra, cái hột xí ngầu nó có từ 1 đến 6, số 1 đến số 6, thì cái xác suất bạn thảy ra con 3 là bao nhiêu phần trăm? Bạn có biết không? Mình đoán mò rồi. Lần này tôi thảy ra con 3 đó, đúng không? Nhưng nếu mà mình dùng cái công thức toán học á, thì nó có 6 con số, thì cái cơ hội nó ra một con số là gì? Mình lấy 1 chia cho 6. Hiểu tôi nói không?
Cái khác của C12 cái TA là nằm chỗ nó có toán học trong đó nữa. Thí dụ bây giờ mình lấy 1, mình chia cho 6. Ok, thì cái xác suất mà bạn thảy hột xí ngầu mà nó ra con 3 hay bất cứ con nào 1, 2, 3, 4, 5, 6 là 17%. 17% chance. Hiểu chưa nào? Thì bây giờ bạn cầm hột xí ngầu, bạn dám đặt 10.000 đô con 3 không? Khi mà bạn biết được cái xác suất là 17% sẽ ra con 3, bạn có dám đặt 10.000 đô vô con số 3 không? No. Hell no. Right? Tại vì cái phần trăm nó không có lợi cho mình. 17% ai dám chơi? Đúng không nè? Thì cái C12 nó khác TA cái chỗ nào? Cái C12 nó là TA, nó dùng Bollinger Band, MACD, Regression, ATR, right? Bollinger Band, MACD, RSI. Nó có 65 cái Technical Analysis Indicator, 65 cái. Chứ không phải 65 cái luôn, right? Nhưng trong đó nó có những cái bài toán nó tính ra cái xác suất là nếu chuyện này xảy ra thì chuyện này sẽ xảy ra. Nếu thằng MACD như vậy thì nó sẽ ra như vậy. Nếu cái Bollinger Band nó đụng như vậy thì nó ra như vậy. Nó có một cái bài toán nữa. Nó hơn TA cái chỗ là nó có bài toán nữa. Nhưng mình chỉ dùng TA trong ngày thôi. Tức là hoặc là mình swing, mình đoán mò thôi. Tức là mình giống như cái bây giờ tôi bật cái này lên. Ok, tôi bật cái này lên cho bạn thấy nè. Thì bây giờ đó, khi mà cái giá, thí dụ như Tesla nó về 418, đấy, nó về 418 là giá rẻ, thì mình nên mua hay không? Dạ. Thì mình nhìn ở dưới đây, tại sao mua 418? Nó có cái hỗ trợ dưới đây. Nhưng nếu mà bạn dùng TA đó, bạn vẽ được cái đường hỗ trợ 418, nhưng bạn không biết cái probability nó sẽ lũng là bao nhiêu. Và nếu mình mua, mình có thắng nổi không? Đấy. Thì bây giờ tôi tắt C11 lên cho các bạn để giải thích cho các bạn hiểu nè. Ok, mình tắt C lên thì các bạn có thể vẽ được cái vùng alternate cái kia. Ok, bạn có thể vẽ được cái vùng hỗ trợ là nó nằm ở đây. Đấy, 418, 419 gì đó. Thì nếu bạn không có C12, bạn chỉ vẽ được cái vùng hỗ trợ, thì cái câu hỏi đó là cái phần trăm mà nó lũng cái đường này là bao nhiêu phần trăm? Cái câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai, nếu mà bây giờ Tú mua Tesla ngay thời điểm này, tại vì nó về vùng hỗ trợ, Tú mua bao nhiêu share? Ok. Tức là câu hỏi thứ nhất. Right? Khi mà mình DJ, cái câu hỏi đầu tiên mình hỏi người ta là sao? Mua giá nào? Right? Mình mua giá nào? Câu hỏi thứ nhất, thường là như vậy đấy. Mua Tesla đi. Thì người ta sẽ hỏi, giá nhiêu mua? Thì câu hỏi phải biết được câu trả lời là mua cái giá nào. Thì mình biết rồi là nó nằm ngay hỗ trợ 419. Thì mình mua ở giá 419. Ok, fine. Là xong? No. Hell no. Người nào nói Tú mua ở giá 14-19, nó không giúp Tú được cái gì hết. Có thể nó giúp bạn, ok, nhưng mà đối với Tú không giúp được cái gì hết. Tại sao? Tại vì Tú muốn câu hỏi thứ hai là cái phần trăm nó rebound là bao nhiêu. Tức là khi nó về đường hỗ trợ 419, nó rebound lại là bao nhiêu phần trăm. Đó là câu hỏi thứ hai. Cũng chưa xong. Câu hỏi thứ ba Tú sẽ hỏi là tôi nên mua bao nhiêu share. Ok. Thì người nào dùng TA cho Tú câu trả lời số 1 là chưa đủ. Đối với Tú là chưa đủ. Phải cho Tú có 2 câu trả lời tiếp. Là cho Tú biết cái phần trăm nó rebound là bao nhiêu phần trăm. Và Tú phải mua bao nhiêu share. Ngay thời điểm này Tú mua 10 share, 100 share hay 1000 share. Nếu mà người nào không giúp Tú trả lời được 3 câu hỏi này thì dục TA vào thùng rác. Đối với Tú là vậy. Bạn có buồn Tú cũng nói luôn. Tại vì nó không giúp được gì Tú hết. Right? Ok, anh nói tôi mua 419 nhưng mà tôi mua bao nhiêu đây? 1 xe, 10 xe, 5 xe,
100 xe hay 1000 xe cũng như không, right? Nếu mà mình không biết được mình mua bao nhiêu xe, mình không biết được cái phần trăm nó rebound là bao nhiêu, thì cái 419 đối với Tú nó không có nghĩa lý gì hết. Doesn't mean anything to me. Hiểu tôi không nè? Thì nếu mà các bạn trở thành professional day trader đó, là những thằng professional day trader nó sẽ hỏi 3 câu hỏi. Mua giá nào? Cái phần trăm rebound là bao nhiêu? Và tôi nên mua bao nhiêu xe? Tức là sao? Câu số 1 là dùng TA. Câu số 2 là dùng risk management. Đấy. Câu số 3 là quản lý vốn. Bạn phải phối hợp TA, risk money management và risk management. Tức là tôi phải risk bao nhiêu tiền. Đấy. Và cái phần trăm tôi thắng là bao nhiêu. Thì bây giờ tôi đã giải thích nhiều lần cho các bạn rồi. Các bạn vào sòng bài mà các bạn chơi roulette này, đặt đỏ hay đen, mình không tính là nó ra hai con sọc không ha, cho là 50-50 đi. Thì vì bạn đặt đỏ hay đen á, bạn có 50-50 chance thắng. Bạn dám đặt 10.000 không? No way. Tại mình 50, một là đen, hai là đỏ đấy. Nhưng nếu mà sòng bài nó nói, ok, bây giờ hôm nay tôi đãi anh, nếu anh đặt đỏ, anh có 78% thắng. Anh đặt đen, anh có 22% thắng. Bạn dám đặt 10.000 vô đỏ không? Tôi dám á. Mình take cái chance. Đấy, tại vì mình có 78% thắng rồi. Thì cái C12 nó khác TA là cái chỗ nào? Mọi người, tại vì nhiều người mới không có hiểu right? You don't understand cái C12 right? Thì tôi giải thích một lần cho các bạn hiểu right? Cái C12 đó là đợi chúng nó hiện ra. Ok. Cái vùng hỗ trợ này nó tương đối dày. Đấy. Giờ tôi zoom lại ha. Khi mà thí dụ như cái đường hỗ trợ mà nó mỏng dính như này nè là khác. Nhưng mà đường hỗ trợ nó dày right? Thì mình coi đây, đằng kháng cự đây nó cũng dày nè, thấy không? Nó lên nó đụng kháng cự, nhưng mà đường kháng cự dày nó rớt lên. Bây giờ nó xuống đây nó đụng hỗ trợ, không dày lắm nhưng mà tương đối medium size đấy, trung bình. Nhưng nếu cái đường hỗ trợ này mà nó dày như thế này là cái C12 á, nó cao lên cái công thức là cho các bạn. Để thí dụ tôi nói thí dụ gì, nó ra cái đường thí dụ nó ra cái đường hỗ trợ dày như này, tức là sao? Nó chỉ có 20% là nó lũng thôi, 80% là nó rebound. Để làm gì? Để nó trả lời câu hỏi số 2. Tại vì tôi biết câu số 1 rồi là 419, TA nó cũng cho tôi biết 419, CE12 nó cũng cho 419, hai cái nó đều cho 419 hết. Nhưng thằng TA tại thời điểm đó nó chấm dứt, nó không còn cho bạn cái gì nữa hết. Nhưng thằng C12 nó trả lời đến câu số 2 là bao nhiêu phần trăm nó sẽ rebound. Nó không 100% đúng, right? Nhưng mà đa số là nó đúng. Là khi nó về cái đường hỗ trợ dày nó sẽ rebound. Mình vẫn có 20% thua, tức là nó vẫn có 20 nhưng mà mình nắm đoạn cán là 80% mình thắng. Thì mình trả lời được câu số 2 thì lúc đó Tú sẽ đánh nhiều tiền. Thay vì Tú mua 10 xe, có thể Tú mua 50 xe. Bởi vì Tú biết được cái probability. Còn nếu mà Tú tắt cái C12 đi, right? Tắt C12 đi và Tú không có cái đường hỗ trợ right? Thì bây giờ Tú mua làm sao? Mua bao nhiêu xe đây? Tú biết là cái giá đó đó. Right? Cái giá này là cái giá 48 đấy. Something like that. Bây giờ Tú mua bao nhiêu xe? That's the question. Hoặc là không mua. Tại vì nếu mà cái hỗ trợ nó mỏng, mình nghĩ nó có thể lũng, thôi mình chờ. Tại nếu mà cái hỗ trợ mỏng á, là nó có thể lũng, thì mình không nên mua ngay tại thời điểm này, right? Thì mình bật C12 lên thì nó mỏng thiệt, nó không có phải nó hơn trung bình chút, nhưng mà nó vẫn còn cái hỗ trợ nó có thể lũng, thấy không? Cái hỗ trợ nó không có bự lắm, maybe nó sẽ lũng. Thì nếu mình nhát tại thời điểm này, mình nói no, tôi chờ coi nó có lũng cái hỗ trợ này hay không. Thằng TA không làm được chuyện này, C12 nó làm được. Hiểu cho nó không? Bởi vì trong C12 nó có một cái bài toán nó tính là nếu những cái trường hợp mắc đi tại thời điểm này, volume cái nến, volume cái RSI này bla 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 bla, thì nó vẽ cái đường hỗ trợ ra dày hay là mỏng cho bạn.
Mọi người có hiểu tôi nói không nè? Nó khác TA chỗ đó. Chứ không phải mình chê TA. Nếu mà không có TA làm sao làm được C12? Bắt buộc phải dùng TA. Nhưng mà cái này là Advanced TA. Cái này nó giống như là Smart TA. Giống như cái TA là cái flip phone. Còn cái C12 là cái iPhone. Nó cũng giống gọi điện thoại giống nhau nhưng mà nó smart rồi. Nó có những cái công thức. Không những là TA mà nó có những công thức probability để nó tính dùng cho mình. Chẳng hạn như giờ bạn vô cái bảng Blue Angel, bạn nghĩ mấy cái này lấy ở đâu ra? Nó cũng là TA nhưng mà nó cộng thêm cái probability để nó đoán là nếu thằng AMD mà nó muốn về 234 á là 85% nó có thể về. Nhưng nếu mà muốn nó về 221 á là rớt thêm 2 triệu đồng nữa đó là nó chỉ có 33% thôi. Để làm gì? Để mình biết được là nếu tại thời điểm này mình mua, mình sẽ cơ hội mình thắng cao, không có thua, tại vì muốn nó về nó chỉ có 33% thôi cơ hội. Tức là sao? Tức là gần như nó sẽ không về 221. Thì mình dựa vào cái yếu tố này để mình bây giờ câu hỏi mình có nên mua AMD hay không? Yes. Tại vì nó sẽ không về 222 đâu. Theo TA, cái bảng này là TA đấy. Nào, sau đó mình phải để ý đến ông Trump ông có đánh Iran chưa? Đấy. Ông Jerome Powell ông có giảm tiền lời chưa? Có bad news gì không? Một lát nữa earning call, bà Lisa Su bà có nói gì không? Vân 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 vân. Thì nếu mà bà nói cái gì tệ lạ quá đó, nó có thể về. Bà nói một cái gì xấu một cái về AMD, thí dụ bà nói là chúng tôi delay, chúng tôi dự định làm cái MI 450 là mùa hè này, nhưng mà chúng tôi delay một năm qua mùa hè năm sau, nó rớt lên. Nó rớt về 200 luôn chứ đừng nói. Hiểu tôi nói không? Thì cái C12 nó để cho mình biết một cái khái niệm thôi, nhưng mà đừng có tin nó cho đến khi mình confirm bởi những cái news. Chiều nay rất là quan trọng. Chiều nay khoảng 2 giờ 2 giờ rưỡi có cái earning call của AMD, thì depend là cái bà Lisa Su bà nói cái gì. Nếu bà nói everything look good, chúng tôi on schedule, chúng tôi vẫn sản xuất MI 450 giống như bình thường và chúng tôi tăng sản xuất vân vân vân, AMD bay lên liền. Hiểu tôi nói không? Thì cái mà tôi muốn nói cho các bạn á là tại sao tôi hay dùng, tôi nói đùa thôi chứ không phải là nói thiệt nha, đừng có nghĩ là tôi nói thiệt rồi, tôi chỉ nói đùa thôi, là dục tia cho thùng rác là sao. Bạn không tin Tú, bạn đi hỏi những người professional day trader, những người Mỹ, ok, họ khi mà họ mua, họ có hỏi 3 câu hỏi này không? 100% là yes. Nếu bạn cho họ câu số 1 là chưa đủ, họ cần bạn trả lời giúp họ câu số 2 và câu số 3. Mà TA nó không làm được câu số 2 và câu số 3. Đây là lý do tại sao 5 năm trước Tú với mấy anh đẹp trai ngồi nghĩ làm sao mình trả lời được câu số 2 và câu số 3 thì CE nó ra đời. Lý do CE nó ra đời để giúp các bạn trả lời câu số 2 và câu số 3. Còn câu số 1 các bạn biết rồi. Nếu các bạn học vài lớp TA là các bạn tìm được câu số 1 liền. Là tại vì các bạn sẽ vẽ được cái đường hỗ trợ, bạn vẽ được đường kháng cự, ai cũng làm được hết. Ok. Giờ thằng con trai Tú, right? Hồi mà cách đây mấy năm trước Tú dạy nó TA, right? Nó vẽ được liền. Nó vô nó nhìn chart nó vẽ được hỗ trợ liền, nhưng mà Tú hỏi nó 2 câu tiếp nó trả lời không được. Cái phần trăm nó đụng cái đường hỗ trợ nó bao là bao nhiêu nó không biết. Và phải mua bao nhiêu xe lúc đó nó cũng không biết luôn. Nhưng vẽ hỗ trợ nó biết. Tức là sao? Mình phải cần TA 100% luôn, mình phải cần TA. Bắt buộc phải dùng TA. Nhưng mình dùng C12 để mình trả lời câu số 2 là câu số 3. Cho nên nếu mà TA không trả lời được câu số 2 và câu số 3 là dục TA vô thùng rác. Ai buồn Tú chịu, I don't give a hoot. But that's a fact. You have to handle the truth. If you can't handle the truth, bạn sẽ thua. Tại vì Tú đã từng giống như các bạn, Tú tin tưởng TA tuyệt đối luôn. Tú tin tưởng TA 100% luôn. Khoảng chục năm trước, Tú thua và không có áo mặc luôn. Tại vì Tú không trả lời được câu số 2 và câu số 3. Hứng cái, nó về hỗ trợ, dậm vô 1.000 xe. Hứng cái nó về hỗ trợ, dậm vô 10.000 xe. Mà không biết là mình có nên tại thời điểm đó mình đánh 10.000 xe không, không biết. Chỉ biết là nó về hỗ trợ đập nó một cái. Rồi rốt cuộc nó rớt tiếp. Thua bại đầu luôn. Nhất là đánh option thua bạo nữa. Hiểu tôi nói không?
Thì bởi vậy tôi mới ngồi tôi suy nghĩ mình phải dùng computer programming để trả lời dùm cho mình câu số 2 và câu số 3. Đây là sự khác biệt giữa TA và C12. Mọi người hiểu chưa nào? Nếu mọi người chưa hiểu được cái này, bạn day trade bạn vẫn tiếp tục sẽ thua. Giống như Tú 10 năm trước. Thua banh xác luôn. Ok. Understand chưa nè? Tại vì những học trò cũ là hiểu rồi. Nghe Tú giảng cái này chắc cả chịu hơn rồi. Tú không có giận hờn gì hết. Tú chỉ I'm telling you the fact. Mà những người thầy khác không nói cho các bạn nghe. Họ chỉ giúp bạn câu số 1 thôi. Họ không có giúp bạn câu số 2 và câu số 3. Tú bảo đảm luôn. Bạn không tin. Bây giờ bạn có người bạn nào đó hay là người thầy nào đó không biết. Bạn hỏi đi. Khi mà họ vẽ ra họ nói cái đường hỗ trợ là nằm ở 419 thì bạn hỏi tiếp 2 câu hỏi nữa. Coi họ trả lời được không? Là biết liền à? Ok. Anh hay chị đó nói về 419. Vậy cái phần trăm nó rebound là bao nhiêu? Phần trăm nó lũng là bao nhiêu? Và tại 419 em phải mua bao nhiêu xe? Cho hợp lý. 10, 50, 100 hay 1000 xe. Nếu mà họ trả lời được câu số 2, câu số 3 thì là họ rất giỏi. Đơn giản vậy thôi. Hiểu chưa nè? Thành ra đừng có nghĩ anh Tú anh ghét TA lắm á. Lúc nào anh cũng nói xấu TA. Bạn sai rồi. Tú không có ghét TA. Tại vì không có TA làm sao làm ra C12. Nhưng mà mình phối hợp TA với những công thức toán học, công thức probability. Và mình ngồi mình suy nghĩ. Nếu trong trường hợp nó đụng cái Bollinger Band, chuyện gì sẽ xảy ra? Nếu trong trường hợp MACD nó lên cao như vậy, chuyện gì sẽ xảy ra? Nếu RSI nó oversold hay overbought, chuyện gì phải xảy ra? Mình phối hợp với EMA 20, 21, 50 EMA, 200 EMA, Bollinger Band loạn cao lên hết. Rồi mình test. Không phải mình nghĩ là đúng đâu. Right? Sau đó bỏ vô cái test, back test 10.000 cái trade, 5.000 cái trade mua, 5.000 cái trade bán. Thì cái C12 nó ra cái xác suất chính xác là 72%. Chứ không phải 100%. Tức là bạn dùng C12 bạn vẫn có thể 28% thua. Nhưng mình có 72% thắng. Trên đời này không có ai làm một cái indicator nào mà tôi biết mà cho bạn trên 72% hết trơn. 72, 75 cả. Ok. Thì mình dùng cái đó. Mình dùng cái đó để mà mình tính toán để mà mình quyết định cái lúc đó mình phải mua bao nhiêu xe. Hoặc là mình không mua. Tại vì cái hỗ trợ nó mỏng quá, nó có thể lũng, mình không mua. Đó, bây giờ cái hỗ trợ này nó lỏng hả? Nó phá hỗ trợ luôn rồi. Tức là nó phá luôn cái hỗ trợ đó rồi. Tại vì nãy cái hỗ trợ nó tương đối mỏng rồi. Thì tại thời điểm này mình không nên mua Tesla. Chứ không phải bạn vẽ được cái hỗ trợ là xong đâu. No. Đúng không? Bây giờ bạn tú tắt C12 đi. Bạn vẽ cái hỗ trợ xong. Bây giờ làm sao đây? Bạn nhào vô bạn mua. No. Mình bật C12 lên. Nãy nó có cái hỗ trợ tương đối mỏng chứ không có bự đấy. Thì mình phải biết là nó có cơ hội phá lũng. Mình không mua. Mình chờ nó rebound lên lại. Nó reversal lại thì mình mua. Còn không mình chờ tiếp. Có thể một lát nữa C12 nó sẽ calculate một cái hỗ trợ mới cho bạn. Và C12 nó tính in millisecond. Tức là lúc nào nó cái công thức. Bây giờ mình đang nói chuyện rồi. C12 nó đang làm việc á. Behind the scene cái code nó đang làm việc. Nếu mà nó tìm ra được cái hỗ trợ mới nó sẽ vẽ ra cho các bạn. Nếu nó không tìm được thì nó không vẽ. Nếu nó tìm được nó sẽ vẽ. TA không làm được. Tại vì TA mình khi mà cái tóc nó biến chuyển. Thí dụ như mình giống như tôi nói một thí dụ đơn giản. Bây giờ hồi nãy mình vẽ cái đường hỗ trợ là 418. Bây giờ nó rớt rồi. Rồi sao? Mình phải vô lại cái chart. Mình phải mua cái đường này xuống dưới đây. Đấy. Rồi mình mua cái giá này xuống đây. Mình phải làm bằng tay. Đấy. Rồi lát nữa 5 phút sau thằng Tesla nó rớt nữa sao? Mình lại phải mua xuống dưới đây bằng tay. Mua xuống đây. Mình không có thì giờ để mình vẽ. Nhưng mà cái C12 nó tự động nó vẽ cho mình luôn. Không có cần phải vẽ gì mà nếu nó có hỗ trợ lát nó vẽ cho coi. Hiểu không? Thành ra cái mình dùng cái computer programming để nó giúp mình để mà mình trade right. Mọi người hiểu chưa nè? Có ai có any question? Tôi muốn cho các bạn hiểu để các bạn đừng có đi làng Việt Nam nó ông Tú hả? Ông ghét TA lắm. No.
Wrong, 100% wrong. Tú là người thích TA nhất. Nhưng mình phải dùng nó bằng cách nào? Giống như hôm qua tôi nói chuyện với bạn ai đưa cho các bạn một con dao Nhật bén thì bén để mà bạn phi lê con cá, mà bạn không biết phi lê con cá, bạn lúc mà phi lê xong cái miếng cá nó bầy nhầy luôn. Nhưng mà bạn đưa cũng một con dao đó mà bạn đưa cho một người chef cook sushi, họ cắt một miếng cái miếng thịt nó rất là đẹp luôn. Đúng nè, bạn không tin bây giờ bạn thử phi lê cá lần đầu tiên đi, thịt nó nát bấy luôn, đúng không? Tức là cùng một con dao mà mình phải biết cách dùng. Nếu mà bạn không biết cách dùng, giục nó dùng ra. Tại nó không giúp bạn thì bạn giữ nó làm gì? Hiểu không? Còn khi mà bạn biết cách dùng thì nó rất là hữu dụng. Thì mình phải dùng TA mà mình phải khôn là mình dùng cách nào để nó giúp mình make money. Chứ đừng có tin tưởng nó tuyệt đối. Bởi vì cái TA nó chỉ là một cái retrace, cái giá nó lại về vị trí cũ. Và nó retrace mình, right? Nhưng mà nó không trigger cái giá được. Cái trigger cái giá là cái fundamental và cái bad news hay good news. Nó mới làm cái giá move up hay down. Không phải TA. Thành nó có nhiều người hiểu lầm. Thằng Tesla nó có cái gap ở dưới là nó sẽ về nó phiêu. No, nó không có sẽ về phiêu. Nó có cái gap ở trên, tại sao nó không lên mà nó về phiêu gap ở dưới? Tại lúc nào gap nó cũng có cái trên cái dưới. Thì bạn nói nó về phiêu gap dưới, tôi sẽ hỏi tại sao nó không lên cái phiêu gap trên mà nó phiêu gap dưới? Bạn phải trả lời có lý do rồi. Nó lý do gì đó rồi. Tại vì nó phải có cái bad news thì nó về phiêu gap dưới, good news nó về phiêu gap trên, chứ không phải vì TA. Hay là thằng Elon, maybe lát nữa thằng Elon nó khùng điên lên rồi, nó thuyết bây giờ chúng tôi quyết định merge Tesla với lại SpaceX, tóc nó bay lên. TA tiếc gì trong đây. Hay là lát nữa tin nói rồi Mỹ thả bom qua bên Iran, nguyên thị trường chứng khoán nó crash liền. Hoặc là lát nữa ông Trump tôi đã nói chuyện với tổng thống Iran rồi, chúng tôi đàm phán hòa bình rồi, máu cảnh nó bay. Không phải TA các bạn. Các bạn nếu mà còn nghĩ TA các bạn sẽ thua giống như Tú 10 năm trước, thua 7 đâu luôn á. Mình tin tưởng TA là mình nghĩ, mình vẽ ra nó tóc nó phải lên, nó bullish, cái mình mua vô, lát nó có cái bad news làm rầm, xong hàng luôn, thua banh xác luôn. Hiểu tôi nói không? Again, tôi muốn nhắc lại, Tú là người thích TA nhất trên thế giới trần gian này, thích còn hơn các bạn nữa. Tú thức đêm thức khuya và đi với Hưng dùng TA để làm C12 mà nói không thích sao được. Nếu không thích mà không có kiểu mà thức nguyên đêm để làm, phải thích, phải đam mê, right? Nhưng mình dùng TA một cách thông minh hơn. Vậy thôi, chứ không phải là mình ghét TA. Và cái C12, bên trong cái C12 á, nó có 65 cái indicator về technical analysis. Không phải một cái đâu, 65 cái luôn. Nhưng mà vẫn chưa tìm được cái lý do tại sao mà cái market nó rớt. Tôi vẫn chưa tìm được cái news. Không thấy news gì hết. Nãy giờ nghe CNBC cũng không nói news gì hết. Going to take place. Brad Gerstner, Mark Gannis, we're working on some other fun stuff, and look forward to all of you joining us while we do that. 3 o'clock Eastern today, Cameron Dawson, Alex Kantrowitz, Chris Ferrone, Jim Stewart. So we'll kick that all around you. Josh, final trade, quick, what do you got? ExxonMobil, new 52-week high, new all-time high, raise the roof. All right, thank you very much. The roof. Shan. Talking a lot about large cap rotation, Scott, but a lot of that's going into small cap, so don't lose the thread. All right, been coming out of small caps lately. Go Cats. Right. Rockwell automation and robotics in early innings, like particularly quarter. Okay, Joe. Hubble. And it's Joe T. All right, I will see you at 3 o'clock on the closing bell. The exchange begins right now. Thank you very much, Scott. The Dow drops after hitting an all-time high. Walmart hits the $1 trillion milestone, and Musk hopes to hit at least that with his IPO this year.
Welcome to the exchange. I'm Kelly Evans. Stocks are under increasing pressure this afternoon after the Dow hit an all-time high this morning. The worst performer is the Nasdaq, now down 1.8%. What's dragging it down? Software names and the OpenAI plays. Nvidia down another 3%. And Jensen Huang, by the way, just addressed those OpenAI deal concerns in a conversation with Jim Cramer that was a few moments ago. We'll bring it to you shortly. You can see the software ETF down 5%, Nvidia down 3.6%, and the semi ETF also down 3.3%. Crypto and fintech are also a bit of a mess. Bitcoin trying to stabilize, but it's back below 75,000 once again. Keep an eye on strategy here. PayPal dropping 20% now for one of its worst days ever, even as Venmo remains a bright spot. Robinhood lower again. Affirm down 2.6% despite an upgrade today. But let's begin with the merger that could be the biggest in history, which is between SpaceX and xAI, raising a lot of questions for Tesla shareholders as well. We've got all angles and all aspects here. Deirdre Bosa is looking at the why. Phil LeBeau has more about Tesla's next steps. And for more on Musk's grand strategy here, who better than the man who wrote the book on Elon, literally, Walter Isaacson. Welcome to all of you. Deirdre, kick things off. Hey, Kelly. So for the Silicon Valley crowd, VCs and founders, the vertical integration story that Musk sold in that letter, it's an easy one to buy. You bundle rockets, satellites, data, compute, AI models. You get a closed loop system that no one else can touch. This is the Musk playbook. Control the stack, move faster than regulators, worry about economics later. However, for the Wall Street crowd, this is more complicated. In an IPO, which is still expected this year, Musk is no longer asking public markets to underwrite SpaceX, which is a cash flow positive company with billions of dollars in revenue, but underwrite SpaceX plus xAI, which is a far less mature business that reportedly lost some $10 billion last year with only a fraction of the revenue. It blurs scrutiny across Musk's company, which may be the point. xAI, whose Grok chatbot is facing investigations in multiple countries, announced it's next to a government contractor with national security sensitivity. On its own, xAI's cash burn, it looks like weak unit economics, but inside of SpaceX, it's spun as long-dated CapEx sitting beside rockets, so less pressure to show near-term efficiency. If the AI bet works, SpaceX keeps the upside. If it doesn't, losses are absorbed by the rest of the business. This is a strategy that we have seen from Musk before. Anchor a money-losing bet to a capital-heavy government-backed business, and then sell a future-facing story that buys time and buys new investors. Kelly, kind of has worked in the past, so it's not surprising that he's trying to run that again, although this is a very, very different story, different set of circumstance. If you're going public, you're competing, remember, with the OpenAIs and the Anthropics, the pure AI plays. No, and I think you're right to highlight how much better the financials are for SpaceX than for xAI. Deirdre, for now, thanks. Let's get more to what this merger could mean for Tesla, both now and down the road. Phil LeBeau has that angle for us, and the shares filled today are fractionally lower. I don't think they're going to move much until we have a better understanding of what the future is for Tesla. And that may be several weeks down the road, maybe even a couple of months down the road, Kelly. When we talk about Tesla, I want to talk about the two parts that are making money for Tesla right now. Let's start first off with the automotive side of the business. Although sales are slowing down globally, when you look at what they're doing here, keep in mind that they are now number 2 in global EV sales behind BYD, and they are essentially a two-vehicle platform. Their sales last year, 1.59 million were Model Y and Model 3. The S and the X, which are being eliminated, only total 30,000 in sales, a little over 30,000. Cybertruck, remember when it was going to sell 250,000 a year? They sold a little over 20,000 Cybertrucks last year. That's the auto side of Tesla. The energy storage and deployment side, a much different picture. Take a look at how energy storage and deployment in terms of gigawatt hours is just exploding. It continues to grow. We know that they want to build the capacity to build even more energy storage and deployment systems. Their revenue year over year in the fourth quarter up 25%. And yet, when you look at shares of Tesla, the automotive revenue in the fourth quarter was down 11%. So those are the two sides of the coin with Tesla. And one other reason why the stock's not reacting a whole lot here, Kelly, this is essentially a play on three things. First of all, do you believe in autonomous vehicle technology, the cybercab that they're developing? What about humanoid robots and robotics, which will be now going into the plant in Fremont, California? And then finally, there is Musk himself. And I know from people who I'm associated with, friends, neighbors, they believe in Tesla, they believe in Musk.
So even those shareholders who at times will scratch their head and say, yeah, that seems a little wacky that he suggested that, they will buy into it because of his track record. You know, Jeff Kilberg later this hour is going to say he thinks the stock should be worth $500 as a result of this. While some are more concerned, he's more positive. Phil, for now, thanks. Appreciate it. Phil LeBeau. And for more on Musk's strategy behind this merger, maybe what could come next, let's bring in the man who wrote the book on him. Joining us now is Walter Isaacson, an advisory partner at Perella Weinberg, professor at Tulane, and a CNBC contributor. He's also the author of Elon Musk, the authorized biography of the Tesla and SpaceX founder. Walter, it's really great to have you here. And what's your reaction to the deal? It's amazing how Elon loves to blur the distinctions between his different companies. People move back and forth between them. And now it's good he's eliminating some of the distinctions, especially the distinction between SpaceX, which has an enormous business, especially in recreating the internet in outer space. But also, he wants to use his new Starship, which will launch again. Flight 12 will be in mid-March, to make 1 million satellites in low Earth orbit. And that will be able to create the type of data centers and energy that you need. So it makes a lot of sense for him to have that vertically integrated. Secondly, which nobody's really commented on, he now has 2 types of AI companies. The first is a company like SpaceX and XAI. And XAI, by the way, is very good now as a chatbot, and Grokopedia is good. But it's a digital AI company. On the other side, you have with Tesla and other things, Optimus, real world AI, cars that can drive, robots that can move, and that type of thing is a way to keep those 2 companies connected, but yet distinct. So you're a fan, I mean, not like I'm trying to turn you into a, give me a thumbs up or a thumbs down, but you think that there's a strategy, because the criticism, Walter, is he's taking XAI, stuffing it into SpaceX. And it's a little strange because just I think last week we were told that SpaceX was going to be worth $1.5 trillion when it IPO'd. Now we're told that the combined company is going to be worth $1.25 trillion, so less. So, I'm not quite sure if these trial balloons are telling us that there's more pressure behind the scenes than maybe we're picking up. I'm fine with the grand vision, but it sounds like maybe a little bit more complicated behind the scenes. But look at all these AI companies, whether it's OpenAI or Gemini, Google, spending huge amounts of money, right, doing data centers and everything else. Well, the best way for Musk to sustain that is to have it tied to a company like SpaceX that really is generating money like crazy, and will do more so when everybody is using, Starlink and other internet services to connect. So I think this is his only way to grow an AI company. And I know you're talking about a IPO you think's going to happen, and it'll be, $1.25 trillion. I wouldn't be surprised if he delays that a little bit, because I'm not sure he's in favor of going public. He likes staying private. Well, I was going to say, why take XAI? Why do it at all? Access Exactly. to capital. What this does is it gives them the option of not doing an IPO. Interesting. These companies would thus remain private, and perhaps you're saying that XAI can do so in a more sustainable way, drawing on SpaceX cash LeBeau flows. will remember when he promised to take Tesla private. Yeah, he will. He will. I think we do. This is sort of jogging our minds in that sense. I guess all I would say is if there's a chance that the SpaceX cash flows are reinvested in XAI instead of in SpaceX, is that a good outcome? Well, I think what you're going to have, if he can get over the next 5-10 years 1 million satellites in orbit, you will have the best energy generating and the best data centers there are. And it's maybe a problem if you have shareholders in one company who didn't like another, but this is pretty much private for him. He's always been able to look 10, 20 years down the road, have some audacious plan, like I'm going to go to Mars, but then backfill it with a business model that helps fund the way there. I don't know why he doesn't just create Musk, ticker Musk, and put it all under one hold. It almost reminds me of Alphabet. That's not the worst idea. Doesn't it remind you of Alphabet a little bit? They have a car unit, they have Waymo, they have a cloud piece,
That's why they have the chat. They have Gemini. I mean, they're starting to remind me of one another. In other ways, you could say maybe it's kind of the new world version of what a Berkshire Hathaway was for the old economy. Well, no, I think you're right. That is more a bit like, Gemini, Google, Waymo, or whatever than Berkshire Hathaway, which Berkshire Hathaway was just, putting all sorts of things into a big old bag because, they were good investments, not because there were synergies. You said something pretty interesting, which is, I'm sure, in his dreams, that notion of just everything from Optimus the robot to Neuralink, the chip that connects us to our Cái gì? Dạ, hỏi Tesla chưa mua được hả sư phụ, giờ chờ hả sư phụ? Nếu mà mua để xuân á thì cứ mua từ từ đi, không sao đâu. Ở cái giá này là nó về gần giá rẻ rồi. Giá rẻ là 2418. Sư phụ coi cái con MPT kìa sư phụ. Sư phụ cái con MPT kìa sư phụ. MPT. Đang cái con sáng em nói sư phụ đó. Thì có ai mua không? Wow. Em đâu có mua đâu, lo canh Tesla Nvidia đâu có mua đâu. Đâu có đủ màn hình đâu canh nó. Cái Tesla đó giá rẻ là 418 mà bây giờ nó gần mua được rồi, mua từ từ vô 10% mình xuyên không có thua đâu. Tại vì cái công thức này tính á, khi mà cái giá nó về dưới giá rẻ đó, mà nếu về siêu rẻ càng tốt đấy, nhưng mà nếu nó về dưới giá rẻ đó là mình có 78% thắng. Cái xác suất là nó tính theo max DSI loạn cào cạo lên hết, là nó cho ra là mình có 78% sẽ thắng. Tại vì backtest nó cho 78% mình sẽ thắng, tức là mình có thể ôm nó ngày, một tuần hay là vài tuần đấy, nó sẽ lên lại. Giống như Microsoft, có nhiều người hỏi mua Microsoft. Ok, bây giờ mình bật qua C12. Ok, bây giờ mình bắt các bạn vẽ tia cho Tú đi. Ok, các bạn dùng tia, các bạn vẽ đi. Bây giờ các bạn khuyên một người bạn gọi tới, có nên mua Microsoft không? Bạn trả lời sao? Rất là khó. Bạn phải ngồi bạn vẽ tứ tung lên đó, bạn mới biết được là nên mua hay không đấy, và mua giá nào và mua bao nhiêu tiền đấy. Làm sao có thể là mình biết được là nên mua đó, nhưng mà mình không biết là mua giá nào. Là chẳng hạn đây nó có cái đường hỗ trợ somewhere here right. Đây thì bạn nói thôi chờ Microsoft nó về khoảng chừng 41 là mua. Nhưng mà mình sẽ không, nếu mà người bạn hỏi trả lời mua bao nhiêu xe, bạn đâu biết được đâu trả lời đấy. Thì nhưng mà khi bạn turn on cái C12 lên á, bạn phải dùng cái dùng cái này. Okay, nó về giá rẻ. Hiện tại bây giờ là giá rẻ là 422 mà nó là 41, thì thằng Microsoft nó về giá rẻ là mua. Ok, bắt đầu mua chiến lược 10, 60, 40 right. Thì nếu mà bạn swing thằng Microsoft á, bạn có 78% thắng. Vẫn có 22% thua chứ không phải là không, nhưng phần trăm thắng mình cao hơn. Đây là cái sự khác biệt giữa TA và cái C12. Là nó cho mình biết ngay lập tức. Mình cứ tin tưởng nó. Không tin á, bây giờ bạn nói anh Tú anh tào lao right, was he okay right, yeah, Tú tào lao, thì bây giờ bạn mua thử một xe đi. Con Microsoft nó về giá rẻ right, bạn mua một xe. Con Tesla về giá rẻ, bạn mua một xe. Rồi Nvidia có về giá rẻ không? Tại sao không thử đi rồi coi nó đúng hay sai right, doesn't hurt. Nvidia đang ở giá rẻ luôn. Ok, gần giá siêu rẻ luôn. Giá siêu rẻ là 177, mà bây giờ không chịu mua Nvidia là sao? Cứ việc mua một xe thôi. Bây giờ bạn không tin, bạn mua một xe Nvidia, một xe Tesla, một xe Microsoft. Thử cái bà thẳng không? Coi ông Tú này ông có tào lao hay không? Mua thử đi. Mua một xe bạn đâu có thua bao nhiêu đâu mà sợ. Mình muốn test cái C12 rồi coi nó đúng hay không. Thì bạn giờ bạn cứ vô bạn nhắm mắt bạn mua mỗi thứ một xe để coi tuần hay tuần sau bạn thắng hay thua biết liền à. Hiểu không? Không cần vẽ TA, không cần vẽ cái gì hết trơn á, mình vô mình nhìn là mua thôi. Rồi mình để đó, mình swing.
Không cần phải hỏi ai giá nào mua, giá nào, không cần hỏi gì chứ. Nó cứ về giá rẻ right now. Thằng nó gần siêu rẻ luôn rồi, là 177, là siêu rẻ đó, mà không chịu mua nữa thì thôi. 1-2 tuần sau bạn sẽ thắng thôi. Nvidia nó có 78% nó sẽ rebound, tại vì nó dùng cái công thức based on cái momentum, based on cái regression, based on cái Bollinger Band, MACD, RSI, volume, tùm lum hết á. Nó tính ra cái xác suất cho bạn là bạn có cơ hội 78% thắng. Còn mấy con high risk thì mình đánh price action, mình nhào vô nhào ra là khác rồi. Nhưng mà nếu muốn swing á, bạn chỉ cần nhìn cái bảng này bằng swing thôi. Day trade thì mình phải nhìn hết rồi, nhưng mà swing á, mình cứ thằng big cap tóc tốt nha, chứ không có swing mấy con như Lucid này nọ, không áp dụng mấy con đó. Chỉ áp dụng những con big cap bự như Microsoft, AMD, Broadcom, Amazon, Google, right? That là Nvidia, Broadcom, AVGO, right? Nó về giá rẻ là bục nó thôi. Nhưng mình phải mua từ từ để mình trung bình giá cho nó tốt, right? Chứ không phải là mình muốn mua 100 xe, Nvidia là nhào vô mua 100 xe, no. Mình mua 10, mình mua từ từ để mình được giá rẻ, tại vì có thể nó rớt nữa. Về bad news, ông Trump, ông đánh Iran cái là thằng Nvidia rớt tiếp. Mình đâu biết rồi, right? Thì mình chừa lại cái 40% trường hợp nó xảy ra, thì mình còn 40% để mình đi xe tiếp. Nhưng bạn sẽ không thua. Bạn chờ 1-2 tuần bạn không có thua. Broadcom mình chắc cũng về giá rẻ luôn rồi. Giá rẻ luôn. 320 mà 311. Ok. Tất cả hôm nay những con big cap, bạn thích con nào bạn mua con đó cho đủ. Mình không có tiền mà mua hết rồi đúng không? Nhưng bạn thích con nào? Bạn thích Tesla, Nvidia, Broadcom, AMD chắc cũng về giá rẻ luôn rồi. Check AMD coi. RDDT siêu rẻ mua được không sư phụ? RDDT, nhưng con đó không phải big cap nha. Con đó cái market cap của nó bao nhiêu? Cái vụ AMD có EO2 đó sư phụ. Dạ, nhưng mà AMD EO và After đó sư phụ. đó, thằng AMD nó cũng gần về giá rẻ rồi, giá rẻ là 238. Mà giờ 240 là bắt đầu mua NBA được. Ok. RDDT. Hôm nay nó có earning hay ngày mai? Hôm nay sư phụ. Market cap 30 tỷ cũng ok đó, nhưng mà RDDT thì tôi chưa có study nó lắm, thì tôi không có rành. Đó là Reddit, là mấy cái chỗ mà tụi Wall Street Bet không? Mấy cái member Wall Street Bet đúng không? Chỗ chatting về stock. MCI có EO nữa đó sư phụ. Nhưng mà thằng SMCI ghê quá. Cái financial nó bị fail mấy lần luôn. Tôi hơi ớn thằng này. Tôi không tin tưởng cái thằng CFO nó ăn vàng quá. Nó bị delist một lần rồi, lần thứ nhì nó xém tí nữa bị delist luôn á. Nên con này tôi nghĩ nó hơi gamble, nếu mua ít thôi. Tú thì Tú né, Tú không chơi con này đâu. Em bị đau cái broker phải đây thì sư phụ. Hồi tối con khi tao em lại được 2 đồng một xe. Em không bán được, sáng như chợ mở cửa mà em bán. Vừa mở cửa em chưa kịp bán nó đâm cái đùng xuống, tại nó ra EO đó. Nhưng mà em tính là em thấy lời là em chạy cho em không có chờ EO. Mà phải nó nằm bên Robin Hood là em bán được rồi, nó nằm bên Fidelity làm em phải cắt lỗ. Dạ. Dạ, mình nãy giờ cái thằng spy nó cứ cắm đầu xuống, biết nó đưa lên, chắc là nó sợ cái vụ chiến tranh đó. Chứ còn bad news thì tôi không thấy một cái bad news gì hết. Thì bây giờ mình cứ mua thôi. Tesla mình cứ mua từ mình để đó mình swing. Không thua đâu. Tesla chắc cũng về giá rẻ luôn rồi.
Tesla đang ở giá rẻ luôn nè, giá rẻ là 418. Sư phụ canh con bạc đó, sư phụ bạc dạng đó, mấy bữa nay là cái trend của nó đó sư phụ. Con bạc kìa, silver đó, LV kìa. Dạ nhiều quá, mình nhường mấy con này là được rồi chứ đừng đánh lung tung nhiều quá. Dẹp mấy con đó qua một bên đi. Bây giờ cái cơ hội mình làm tiền mấy con big cap này không chịu, đừng có chơi quá nhiều. Giờ nội bạn tập trung mấy con big cap nè, Tesla, Nvidia, AMD, Broadcom, Microsoft, là tuần sau bạn có tiền xài. Trừ khi Mỹ đánh Iran thì market nó rớt tiếp đấy. Nhưng mà nghe nói là ông Trump ông tweet ra là ông muốn giải hòa chứ ông không muốn đánh. Thì nếu mà cái tin ra là hai bên ngồi nói chuyện nhau giải hòa đó thì market nó sẽ bay lên lại thôi. Và tôi tin tưởng là cái công thức này á là nếu mà về giá rẻ bạn có 78% thắng. Thành ra tôi muốn các bạn thử đi. Đừng có tin Tú. Tú nói các bạn hãy ở thị trường chứng khoán don't trust anyone. Không có tin này, Tú cũng không tin. Từ từ rồi sư phụ. Mua lai gai nãy giờ rồi. Thì cùng lắm đóng hàng cao, ngủ. Thì Tú nói là những người nào không tin á thì mua thử một xe đi. Tesla về giá rẻ mua một xe, Nvidia giá rẻ mua một xe, Broadcom mua một xe, Microsoft mua một xe. Mỗi thứ mua một xe để tuần sau các bạn ăn thì thua. Là biết liền rồi. Mình phải test mới biết đúng không? Mình mới tin. Thì mình phải verify. Thử verify đi. Nghĩ mà nếu mà ổng mà nói clear, không chiến tranh là nó bao lại liền đó. Thành ra mình mua cũng là cơ hội. Chứ là còn Nvidia với sư phụ lỡ mà em đi chiều nay mình lấy do good nó bài á, cái nó kéo Nvidia lên luôn hả sư phụ? Yeah. Kéo hết lên luôn á. Ok, bây giờ Tú sẽ có nhiều người, nãy giờ có nhiều người thắc hỏi Tú giải thích về cái Blue Angel. Mà hôm bữa Tú giải thích mà Tú không có record. Bây giờ Tú sẽ giải thích và Tú sẽ record lại. Mọi người có muốn nghe không nè? Ghép ly sư phụ, ly. Em chậm tiêu lắm, có gì coi điện em coi đi coi lại. Nhưng mà mọi người đang online hay là ngủ hết rồi? Dạ ngủ. Anh đang nín thở sư phụ ơi. Đừng có sợ. Market đỏ là các bạn phải cười lên, cơ hội mua vô. Chưa ngủ đâu sư phụ. Ok, Tú sẽ giải thích cái indicator mà mình mới làm là cái bảng hẹn chiều, update cái bảng hẹn chiều và cái CE Blue 12 Blue Angel. Ok. Thì Tú sẽ làm một cái clip này để cho các bạn có thể coi lại. Ok. Thì cho mọi người hiểu là nói anh Tú anh ghét TA lắm, bạn sai rồi. Tại vì cái này là nó TA loạn cả cào trong đây luôn. Ok. Thì thí dụ như đây. Ok. Thì Tú đang làm cái user guide nhưng mà làm chưa xong đấy. Khi nào xong Tú sẽ đưa ra cho các bạn đấy. Trong cái user guide ấy, bạn nhìn đây. Chú nói một cái thí dụ. Nó tính nè, stochastic, nó tính ATR, average true rand. Nó phải có average true rand. Cái này là 100% technical analysis. Rồi nó look back 52 tuần, 40 tuần. Bạn có thể vô select nó chỉ cho các bạn setting đấy. Rồi nó nhìn con VIX nữa. Nó nhìn cái chỉ số của VIX bao nhiêu. Ok. Rồi đây nè, đó, 52 tuần. Bạn muốn look back 40 tuần, 20 tuần, 10 tuần, 5 tuần, 1 tuần. Ok. Rồi tại sao mình phải dùng 52 tuần? Tại sao mình phải dùng ngắn, dùng dài đấy?
Đó, rồi đây thí dụ như nó có những cái percentage hit đó, nó dùng cái bias score. Trong cái score nó có một cái công thức về RSI, MACD, stock, stochastic, volume. Nó cộng trừ nhân chia ra để nó đưa những cái chỉ số ra cho các bạn, chứ không phải là con số từ trên trời rơi xuống đấy. Risk management, ATR như thế nào phải cắt lỗ, ATR như thế nào thì không cắt lỗ. Đấy, nó có phức tạp dễ sợ luôn. Đó, rồi nó có những con số đây, tất cả những công thức nó nằm trong đây hết. RSD, MACD, stock. Ok, tôi chỉ muốn nói sơ sơ cho các bạn á, là đây cái C12 là dùng TA 100% luôn. Ok, nhưng mà mình dùng computer programming TA. Đấy, QQE cộng MACD cộng stock, vân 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 vân. Nó phải cộng trừ nhân kia rất nhiều thứ trong đây để mà nó tính ra cái indicator cho các bạn. Ok, thì sau đó cái code nó sẽ ra hai cái bảng này. Thì hai cái bảng này, một bảng là bảng hẹn chị yêu, một cái mình đặt là Blue Angel, và bạn muốn vào cái setting thì bạn bấm ở đây, bạn double click nó. Ok, bây giờ mọi người nào đang ở trading view thì làm theo. Ok, thì trong cái này á, bạn có thể turn nó off, turn nó on, tùy theo bạn. Ok, bây giờ thí dụ tôi kéo xuống. Ok, thí dụ như cái này, cái bảng hẹn chị yêu, tôi muốn move nó lên trên góc phải top right. Thấy không? Thấy cái bảng hẹn chị yêu nó move lên top right. Giờ tôi muốn move cái bảng này qua bên tay trái, top left. Nó move qua bên tay trái, thấy không? Rồi, bây giờ tôi muốn nó move ngay chính giữa, thì mình để ở đây top middle. Có top middle nè, ngay chính giữa. Thì các bạn nó sẽ move ngay chính giữa cho mình luôn. Tức là bạn có 6 cái vị trí. Trái, phải ở dưới và ngay chính giữa. Ok. Cái bảng này cũng vậy luôn. Cái bảng này ở dưới bạn có thể move nó ngay chính giữa luôn. Top, bottom, middle. Đó, cái này nó sẽ nhích vào bên chính giữa cho các bạn. Ok, đó là cái cách mình move cái bảng rồi. Bây giờ tôi move nó về lại. Tôi move nó về lại là bottom right. Ok, nó move vào bên đó. Rồi bây giờ tôi move thằng này xuống bottom left. Bottom left. Ok, rồi. Bây giờ nó move hết rồi. Ok, rồi. Bây giờ cái này chữ nó nhỏ quá. Ví dụ vậy đi, nó đang ở normal. Chữ nó, bạn dùng laptop, mấy cái chữ nhỏ quá thì bạn có thể chuyển cái hình nó xuống thành small. Ok, hoặc là bây giờ bạn muốn nó chà bá lửa luôn, extra large, thấy không? Nó bự chà bá lửa luôn. Hay là mình nhấn large để cho mình dễ thấy, hiểu không? Tức là bạn phải vô cái setting, bạn muốn chỉnh cái này nó bự nhỏ, trái phải gì, bạn muốn làm gì sao bạn làm đấy. Rồi bây giờ tôi làm cho normal đi, normal thôi, cái này bự quá. Ok, rồi ở trong đây á, nó có những cái backtest. Nếu bạn muốn thì bạn roll down xuống. Ok, thì bạn thấy cái multi time frame không? Ê, cái risk management không? Bạn turn nó on. Hiện tại bây giờ nó trống đúng không? Mình không thấy gì ở đây hết. Bây giờ mình turn on là nó sẽ hiện ra cái risk management right there, để bạn ngồi bạn test. Rồi cái ở dưới đây là cái win rate, nó đang trống đúng không? Giờ tôi bấm check nó sẽ ra cái win rate right there, win rate history 76%. Nếu mà dùng theo cái ý này đó, nó ra cái phần trăm thắng là 76% rồi. Ok, thì bây giờ tôi muốn cho các bạn biết là bạn có thể turn cái risk management on hay off bằng cách là cái feature number one là risk management. Bây giờ mình tạm thời mình tắt nó đi là nó sẽ biến mất. Chờ nó chút xíu, boom, nó biến mất rồi, thấy không? Để cho mình rộng chảo hơn. Rồi sau khi mình hiểu rồi á, mình đang day trade thì mình không cần cái win rate với cái risk management á, để ví dụ như tối nay không có trade, mình ngồi mình study con tóc thì mình turn hai cái đó on. Nhưng trong lúc mình trade nó choáng chỗ quá thì mình turn nó off, thì vô cái win rate mình uncheck cái này là thằng này nó biến mất. Hiểu chưa? Rồi. Đó là một cái. Rồi bây giờ cái
lên trên đây. Ok, cái look back là 52 tuần, 52 tuần là 1 năm đúng không? Nhưng bạn nói không, tôi muốn coi 40 tuần, 20 tuần. Bạn muốn bao nhiêu, bạn có thể select là bạn muốn go back bao nhiêu tuần. Maximum là 52 tuần đấy. Nhưng bạn có thể nhìn 1 tuần qua, 10 tuần qua, 20 tuần qua, tùy theo bạn. Bạn có thể chọn trong cái đó. Rồi, TA, nó dùng TA gì? Nó dùng cái arbitrary filter, right? Nó dùng cái volume momentum. Bạn có thể turn on, bạn phải ngồi, bạn mỗi con tóc nó sẽ phản ứng khác nhau. Có thể những con ETF nó không có sensitive với mấy cái filter này, nhưng mà mấy con tóc grow nó sensitive kiểu này. Mấy con tóc value như là Pfizer, Coca-Cola nó phản ứng theo cái filter khác nhau, không phải con nào giống con nào. Thành ra khi mình study con tóc á, mình vô đây mình bấm nó on off, có cái phần trăm nó ra như thế nào, bạn có thể turn. Tất cả những cái này là MACD, là TA đó các bạn. Stochastic, Bollinger Band, nó dùng tất cả những cái technical analysis để nó tính ra những con số này cho các bạn. Ok, bây giờ bạn turn nó back on 1, 2, 3, 4, 5, ví dụ như bất cứ cái nào bạn muốn turn nó on off thì con số cái phần trăm nó sẽ hiện ra khác nhau. Thì mình ngồi mình study là nếu Tesla mà mình bấm cái nào thì nó ra chính xác. Nếu Nvidia mình chọn cái nào nó ra chính xác, vì mỗi một con tóc nó sẽ behave khác nhau. Tại sao? Thí dụ như con Tesla một ngày nó có thể lên 35 đồng một xe hoặc là xuống 35 đồng một xe. Nhưng mà có bao giờ bạn thấy Nvidia lên 35 đồng xe không? Không. Thành ra cái phản ứng nó sẽ khác nhau. Thành ra nếu con Nvidia mình phải bấm cái nào cho đúng. Thì mình phải ngồi mình play around với nó, right? Chẳng hạn như con Boeing, bạn có bao giờ thấy con Boeing nó lên 30 đồng xe ngày không? Không có. Lên cao nó là 10 đồng thôi. Right? Broadcom, yes. Broadcom có ngày nó lên 40 đồng xe luôn. Cho nên mỗi một con tóc nó sẽ phản ứng khác nhau, thì mình phải bấm những cái này. Tú làm sao để cho các bạn có thể chọn lựa để bạn phù hợp với các bạn, right? Rồi, gì nữa? Rồi dưới đây là cái bảng hẹn chị yêu, right? Bảng hẹn chị yêu là gì? Là mình đang coi con AMD, nhưng mà mình có thể nhìn VIX, SPY, Bitcoin, Ethereum, Nvidia, Tesla, Palantir và Exocel, cái bảng này nè. Thì hiện tại bây giờ con Palantir nó recommend các bạn là mua. Và mấy con kia như con Tesla thì nó không recommend. Nhưng Nvidia nó recommend bán, SPY bán tức là nó đang rớt rồi. Bán tức là Exocel tức là đang cắm đầu á, thì mình biết, mình nhìn cái này mình biết. Thì hiện tại bây giờ RSI của Tesla là 41, right? Thằng nào cao nhất? VIX cao nhất cho đến thằng Exocel, right? Rồi RSI direction đang đi ngang, Nvidia là RSI đang đi xuống, golden cost là dead cost, SPY là đang golden cost, Tesla đang golden cost, chỉ có thằng Ethereum, ba thằng này đang đỡ dead cost. Con gái leo lên con trai. Con gái là gì? Đường 20 EMA, con trai là đường 50 EMA. Đường 20 EMA mà nằm trên đường 50 EMA thì mình gọi là con gái leo nằm trên, right? Thì nó cho bạn biết là con gái nằm trên tức là 20 EMA, nằm trên 50 EMA. Cái direction của con gái là đang đi ngang, đi lên hay là đi xuống, hiểu không? Tức là cái đường tím nó đang đi lên hay đi xuống, cho bạn biết luôn. Tức là sao? Cái bảng hẹn chị yêu để nó làm cho bạn đang chơi con tóc AMD mà bạn có thể coi được những con tóc khác luôn, right? Nhưng mà bây giờ nói em không có chơi em không có chơi con Palantir, em muốn chơi con khác, ok, thì bạn vô đây, bạn thấy chữ Palantir không? Bạn bấm cái Palantir, nó hiện ra cái này, thì bạn nói em chỉ thích chơi Broadcom thôi, bạn đánh vô AVGO, right? Hit return, thì tập tức cái bảng nó update, nó update xong thì nó hiện ra cái bảng không còn Palantir nữa mà AVGO này, thấy không? Tức là sao? 8 con stock này bạn có thể thay đổi theo ý của mình, right? Bạn muốn nhìn SPY, Bitcoin, Ethereum, Nvidia, bất cứ con nào, nhưng mà maximum là 8 con. Hiểu tôi nói không? Tức là bạn có thể thay đổi con tóc nếu bạn không thích. Bạn nói em không có mua Bitcoin, em không cần Bitcoin, ok fine. Thì giờ mình vô mình đánh con khác. Ví dụ mình đánh con AMD, right? Chiều nay nó có AMD, mình đánh AMD. Thì cái bảng nó sẽ hiện ra AMD cho các bạn. Right? Rồi cái cậu gì nãy nói là con chiều nay con RDDT nó ra earning, thì bạn đánh RDDT, bạn không có coi Ethereum. Thì bây giờ trong cái list của bạn là không có Ethereum, Bitcoin nữa, bạn thay thế bởi con AMD và RDT, thấy không? Right here.
Đó là cái cách bạn muốn thay đổi con tóc. Thì bạn muốn coi con nào thì bạn vô đây bạn edit nó. Ok. Rồi cái stochastic length là 14 ngày thì giữ nguyên, ATR 1 giữ nguyên. Ok. Rồi bây giờ để tôi tìm. Ok, bây giờ thí dụ như mình đánh vô con Tesla. Ok, mình đánh vô Tesla trong Yahoo Finance, mình vô mình đánh con Tesla, xong mình kéo xuống. Ok, mình kéo xuống thì mình thấy cái beta là 1.89. Tất cả những con stock, grow stock như Tesla, Nvidia, Broadcom, AMD là grow stock, right? Là cái beta của nó là trên 1, là nó rất biến động nhiều trong ngày. Còn con stock nào mà beta dưới 1 là mấy con stock nó ít biến động. Thường những con dưới 1 là những con value stock, những con trên 1 là những con growth stock, right? Thì bây giờ thí dụ mình nhấn con Pfizer đi là value stock, right? Là Pfizer là công ty thuốc, right? Thì bạn bấm con Pfizer, bạn nhìn xuống cái beta của nó rất là thấp, for sure. Right there. Cái beta của nó chỉ có 0.44 thôi. Ok. Thì một cách mình biết con tàu là value á, là nó dưới 1, con nào growth stock là nó trên 1, right? Để làm gì? Để mà mình biết cái độ biến động. Thí dụ các bạn mua Tesla mà bạn nói rằng là em mua Tesla đau tim quá, có ngày nó lên 30, có ngày nó xuống 30, là bạn sai rồi. Là tại sao? Khi mà bạn mua con Tesla thì bạn bấm vô Tesla, bạn thấy cái beta của nó đó là 1.8, right? Là bạn phải biết là bạn đã ký bút sa gà chết, là bạn mua một con tóc biến động thì bạn đừng có đổ thừa Tesla. Ok, ý tôi là như vậy. Tại vì khi mà bạn mua một con tóc mà cái beta nó 1.8, có khi 2 chấm mấy rồi, là nó sẽ biến động nhiều. Mà bây giờ bạn mua xong bạn cứ nói đau tim, thì bạn phải nhìn cái beta trước khi bạn mua. Nếu mà con tóc nào mà cao như vậy, 1.8, 2 chấm gì đó, bạn đừng có mua nếu bạn đau tim. Còn khi bạn đã mua, bạn phải chấp nhận là nó biến động, lên 30 đồng mà nó cũng thể xuống 30 đồng. Ok, thì lý do tại sao tôi giải thích cái beta, thứ nhất là tôi muốn cho các bạn hiểu là dưới 1 là value stock, trên 1 là growth stock, nhưng trong cái Blue Angel nó có dùng beta luôn. Ok, thì ở đây bạn roll lên trên đây, beta đây here, Yahoo Finance beta. Bạn scroll down thì bạn nhìn trong cái bảng Blue Angel ra nó đều là beta off, tức là không có dùng beta. Thì bây giờ mình thử dùng beta coi cái phần trăm nó có ra khác hay không. Thì bạn nói yes, tôi muốn dùng beta. Và hồi nãy mình nhìn thằng Tesla, AMD, bây giờ mình nhìn AMD, mình đang coi AMD đấy. Bây giờ mình vô mình coi AMD. Mình kéo xuống coi cái beta của AMD là nhiêu. 1.95, thấy không? Là con AMD nó biến động, có ngày nó lên 20 đồng, có ngày xuống 20 đồng đấy. Thì bạn vô trong đây, bạn nhấn là cái tôi muốn dùng cái beta đấy, nhưng mà cái này là 1.95. Ok, tức là bạn thì nó sẽ calculate beta ra cho các bạn, nó average out, nó cộng thêm những cái chỉ số nữa với những cái biến động của volume Bollinger Band, thì nó nói cái beta của con AMD đúng ra là 2.2 lần. Nhưng mặc dù cái Yahoo Finance nó nói là 1.95 nhưng nó hiện ra 2.2, thấy không? Tức là nó cộng luôn cái sự biến động của tóc để nó tính ra cái phần trăm cho các bạn. Còn nếu các bạn tôi không muốn dùng beta thì bạn turn off, bạn bấm cái này ra. Ok, hiểu tôi nói nha. Đó là cái cách dùng beta. Rồi gì nữa, nhìn một tuần này nọ, mấy cái này bạn giữ nguyên, không cần, bạn chỉ đổi mấy cái filter thôi. Thì bạn cũng có thể turn on cái thằng filter ATR luôn, là cái phần trăm nó ra khác một chút. Ok, xuống dưới đây thấy không, thấy cái nó biến đổi không, nó mới biến đổi đó. Rồi regime change, tức là cái thị trường chứng khoán thay đổi như thế nào, bạn muốn không? Nếu bạn muốn, bạn turn on luôn. Ok, nó sẽ thay đổi, cái con số nó sẽ thay đổi một chút. Thì mình chơi con tóc nào thì mình vô mình tính toán. Ok, nó có ADX, tức là bạn nhìn tất cả những này, nếu bạn học TA bạn sẽ hiểu những cái title này là gì, right? Regime change, rồi MACD, rồi RSI,
tức là cái C12 hoàn toàn dùng TA 100% luôn, nhưng mà nó dùng computer programming nó tính cho mình không cần phải ngồi tính. Ok, được chưa nè? Còn cái gì để tôi muốn nói nữa không? Rồi bây giờ cái style, bạn bỏ qua cái style, thì trong cái style á thì cái đường màu xanh tôi set là cái target là 95%, là dưới đây nè, 95% á, cái giá của 95%. Cái màu vàng là giá của 90%, và cái màu cam là giá 85%, và cái màu xanh là cái màu stop loss, tức là nếu có chuyện gì mình phải get loss là chắc nó nằm đâu dưới đây rồi. Thì bạn muốn thay đổi màu cũng được, thì bạn vô đây bạn bấm. Ok, bạn muốn cái đường này nó mỏng lại, nó dày quá, hay là muốn dày thêm, tùy theo đấy. Thì cái line nó sẽ mỏng hay dày, và cái màu bạn muốn đậm hay nhạt. Đấy, nhạt bạn đưa lên chút là nó hơi mỏng, hơi đậm đấy, đưa qua bên tay phải 100% là cái màu nó sẽ rất là đậm. Ok, đó cái cách mình thay đổi màu và thay đổi cái độ dày của cái đường để cho mình dễ thấy. Ok chưa nè? Còn gì nữa đó? Input còn gì nữa nói không? Normal, mua trái mua phải đấy. Giống như cái bảng này nhỏ quá thì bạn có thể bấm lên cái size loss thử coi, là cái bảng hàng triệu nó sẽ bự chà bá lên. Đó, thấy không? Nó bự. Còn nếu bạn dùng iPhone, bạn dùng iPad thì bạn bật cho nó nhỏ lại, small size, là nó nhỏ xíu à. Và mình có thể mua nó góc nào cũng được hết á. Thấy chưa? Đến bây giờ nó nhỏ xíu à. Thì làm cái thằng này nhỏ luôn đi ha. Tại vì assume là bạn dùng iPad rồi. iPad thì bạn không có chỗ, thì bạn mua nó nhỏ. Đó, đến giờ cái bảng nó nhỏ xíu à. Ok, để mình vẫn có thể thấy C12 đấy. Ok. Rồi gì nữa? Ở dưới ATR score, không biết còn cái gì để nói nữa không ta. Tất cả những cái này là TA hết, công thức của TA hết. Ok, mình có thể turn on, turn off, cái weight, cái penalty, cái risk, cái weight cộng confirm, cái weight cộng cái weight percentage scan, vân vân. Tức là sao? Tức là cái indicator này nó dùng rất nhiều cái advanced TA technique để mà nó calculate được cho mình, để mà mình mục đích là để mình swing trade. Ok, tức là sao? Bây giờ AMD nó ở cái giá này 238. Ồ, cái này nhỏ quá, tôi làm bự ra cho mọi người thấy ha. Normal size. Ok, thì nó ở 238, bự hơn nữa đi. Ok, bự lên rồi đấy. Thì bây giờ thằng AMD nó ở 238 thì 95%, tức là cái bảng này nó nói lên điều gì? Nó nói lên là 52 tuần qua cái điểm cao nhất của AMD là 267. Thì 95% của 267 là bao nhiêu? 95% của 267 là 253. 95% chứ là 253. 90% là 240, 85% là 227, 80% là 21, tức là theo cái phần trăm. Thì 52 tuần qua khi mà thằng AMD nó đụng 267 thì cái phần trăm mà nó về lại 25, nó lên từ cái giá này nè mà nó lên cái điểm này là bao nhiêu phần trăm. Thì cái chuyện này 23 đã xảy ra rồi, không tính ha. Thì tức là bây giờ 240, bây giờ AMD nó đã ở 238, bây giờ muốn nó lên 240 thì nó có 82% cơ hội nó sẽ lên lại 240. Ngược lại chiều xuống, bây giờ cái giá hiện tại là 238 thì 95% của giá 238 là 232. Thì bây giờ thằng này nó có về 232 hay không? Có, nhưng mà chỉ có 77% thôi. Rồi 90% của 238 là bao nhiêu? Tức là 90% của cái giá hiện tại là 220. Nó có về 220 hay không? Yes, nhưng mà nó chỉ có 32% thôi. What about 85%? Thì 85% của giá hiện tại là 208. Nó có về 208 không? Yes, nhưng mà chỉ có 9% thôi. Tức là sao? Thì nhìn cái bảng này để cho các bạn biết là bây giờ nếu bạn mua ở cái giá này khó mà nó về 208. Nào, cái bảng này chỉ là TA thôi, nó không tính vào chiến tranh Iran, right? Ông Trump đánh Iran, nó không biết mấy cái đó, right? Nếu ngày mai chuyện đó xảy ra thì mấy cái này nó coi như dục một rác hết, right? Nó chỉ theo TA thôi. Thì mình nhìn cái này á thì mình nghĩ là ok, mình mua ở cái giá này tốt rồi, tại vì nó không, cơ hội nó xuống đây rất là thấp, và cơ hội nó xuống 230 cũng có 32%, tức là rất là thấp.
thì mình an toàn để mình đánh con này. Ok chưa nè? Rồi mình mới bật qua mình bật qua C12. Đấy, chị yêu 12 để Tú sẽ làm một cái clip về C12 riêng đấy. Thì trong cái clip này là nó đã về giá rẻ chưa? Mình qua đây mình double check. 238 là nó gần giá rẻ rồi. Là mình có thêm tự tin. Chị yêu 12 nói mình mua ở giá rẻ gần 237. Blue Angel nó nói cơ hội nó rớt về 220 rất là thấp. Tại sao không mua em đi? Thì mình dùng cái C12 mình phối hợp với lại cái Blue Angel để đưa cho mình cái tự tin là mình nên mua em đi tại thời điểm này. Mọi người hiểu tôi nói chưa nè? Any question so far? Còn ai không hiểu cách dùng Blue Angel không? Rồi. Thí dụ bây giờ cái Blue Angel Tú sẽ coi con ETF là con XOSL nó sẽ không ra. Thành ra các bạn nhiều khi các bạn nhìn ETF á, có lúc nó ra có lúc nó không ra lại tại vì nó không đủ data đấy. Hay là con TSLL và nó được không? Có nhiều con ETF nó không tính ra được tại vì nó không đủ data để tính, nó sẽ hiện ra chữ NA hay là insufficient data. Ra đây, bias insufficient data. Ok, thì khi mà bạn nhìn cái insufficient data tức là nó không đủ data để nó calculate và cái sample nó đây là NA. Tức là nó không có sample. Ok, thành ra những cái Blue Angel á, nó không có work well cho ETF. Bây giờ mình bật ngược lại vào AMD. Ok, thì AMD nó nói sao? Nó có 20 cái sample mà nó vẫn cái bias là nó vẫn chưa có đủ data, right? Thì tùy theo con tóc mình tin hay không, mình phải nhìn theo những cái yếu tố này nữa. Tức là ok, nó về như này nhưng mà nó chưa có đủ data, right? Thì mình có thể bật qua khung 1 tiếng coi nó có đủ không. Cũng không đủ mà nó tăng hả? Hồi nãy cái sample là 20. Mình phải ngồi mình play với nó. Bây giờ 52 tuần. Ok, giờ mình dời nó lại. Mình dời nó lại khoảng chừng 20 tuần thì sao? Insufficient data. How about 5 tuần? Cũng vậy. Nó thích cái 52 tuần hơn. Không phải cái này. Ok, để tôi cancel nha. Để tôi screw up. Ok, go back 52 tuần. Mình đổi lại thành 10 tuần thôi. Thì mình có thể mình vô mình thay đổi. Thì cái màu nó hiện ra khác nhau. Nó màu xanh, màu vàng hay màu đỏ. Màu đỏ là không tốt lại, nó không đủ data. Ok, đó là cái cách mình nhìn. Mình thay đổi những con số này coi nó hiện ra như thế nào, đấy. Khi mà nó ra chữ NA ở đây á, tức là nó không có đủ data chứ không phải là cái software nó không work. Ok chưa nè? Rồi cái fake breakout, cái phần trăm mà nó fake breakout là bao nhiêu? 15% thôi. Tức là nếu mà nó lên lại là nó lên, mà nó xuống là nó xuống, nó không phải là fake, nó là thiệt á, nó xuống lên thiệt. Nó cho mình biết cái VIX hiện tại bây giờ là 19 thì nó biểu bạn risk on, tức là con AMD này á, nó kêu bạn nên mua tại vì nó kêu là risk on. Những con nào mà hơi high risk á, tức là nó tính toán, nó nghĩ bạn không nên mua đó, thì nó sẽ đề cái chữ là risk off. Nhưng mà đề chữ risk on để cho mình tăng thêm cái tự tin, chứ không phải là mình chỉ dùng một cái chữ này là mình mua. No, nó thêm tự tin thôi. Tức là risk on là 1, phần trăm là 2, nhìn cái C12 giá rẻ là 3, right? 3 cái đó phối hợp lại, mình mua con em đi ngay từ thời điểm này hay không? Yes. 3 cái đó hợp lại, câu trả lời là yes, nên mua. Mọi người hiểu tôi nói nè. Tại nó không thể nào mình nhìn một cái indicator được, mình nhìn tùm lum hết. Tại vì C12 nó có 3-4 cái, mình phối hợp với nhau để mình tăng cái tự tin mình lên. Mọi người hiểu chưa nè? Any question? Không biết còn cái gì tôi cần nên nói nữa không này? Thì ngay chỗ này á, là cái column này là 1 tuần, right? Không cần nhìn cái column này, nhìn cái one week full, tức là trong vòng 1 tuần cái phần trăm nó lên là bao nhiêu, trong vòng 2 tuần phần trăm nó lên là bao nhiêu.
mình chỉ nhìn cái con là 1 tuần với lại 2 tuần thôi. Ok, thì đôi lúc nó khác nhau, đôi lúc thí dụ như trong trường hợp này, trong vòng 1 tuần nó sẽ hit 266 là 36% thôi. Nhưng mà trong vòng 2 tuần mà nó hit 2.6 là nó nhiều hơn 40 ít hơn. Two week full là nhiều hơn 44%. Nếu cho nó 2 tuần á thì nó có thể lên 266 44%. Còn nó lên lại 240 64% vân vân. Ok, đây là cái cách để mà mình thêm tự tin chứ không phải là tuyệt đối. Mình không thể nào tin một cái indicator 100%. Mình phải phối hợp đủ thứ hết. Giống như tôi nói các bạn có nên dùng TA không? Yes. Các bạn có nên học technical analysis hay không? Yes. Bây giờ có người nào dạy TA bạn nên học là tôi vẫn khuyên bạn nên học. Nhưng sau khi bạn học, bạn phải phối hợp với đủ thứ. Chứ đừng có học xong mà chỉ căn cứ vào TA để bạn đánh là bạn sẽ thua. Tại vì bạn nhìn cái sim là nó tính toán cào lên mà nhiều lúc nó cũng sai nữa. Nhưng huống chi là mình dùng TA vẽ bằng tay đấy. Thành ra cái bộ C12 nó có 6 cái indicator để mà mình phối hợp với nhau để mình chơi. Nếu mình chơi earning, ok, thì mình sẽ dùng cái nâng gap right, thì tôi sẽ làm một cái clip khác về nâng gap. Cái clip này tôi chỉ tập trung về cái bảng hẹn GU và cái Blue Angel. Còn người nào có câu hỏi gì không? Và tôi muốn mỗi cái clip nó khoảng chừng 30 phút thôi để mà cho các bạn không có tốn thời giờ nhiều. Thì sau khi tôi làm á, okay, đợi hình như hôm qua tôi có làm một cái ok, thì sau khi tú làm á, ok, sau khi tú làm xong á thì tú sẽ bỏ trong cái kênh channel YouTube channel đấy, thì tú sẽ đề cái chữ là FAQ CE12 1. Trong trường hợp này cái bài số 1 là bảng hẹn chị yêu đấy, thì sử dụng như tú đặt cái tên là CE12. Thì trong cái CE12, nếu mà bạn muốn học CE12 thì bạn vô bạn search CE12 thì nó sẽ ra những cái bài như này. Nếu mà TA tôi sẽ hướng dẫn làm thêm mấy cái clip hướng dẫn cho các bạn dùng Bollinger Band, cách vẽ Fibonacci vân vân. Thì để bạn dễ vô bạn search trong cái kênh channel, và mỗi cái clip này chừng 30 phút. Rồi thí dụ như tôi sẽ đề là FAQ Trading View. Nếu bạn nào mà muốn học cách dùng Trading View thì tôi sẽ làm 2 cái clip. Một cái clip là dùng Trading View căn bản và một cái clip là dùng Trading View Advanced. Thì bạn sẽ vô trong kênh YouTube, bạn search nó rất là dễ dàng. Bạn chỉ đánh cái chữ thôi. Tôi biết Trading View rồi, nhưng mà tôi chưa hiểu C12. Thì bạn vô bạn search C12 bài số 1, 2, 3, 4, 6, 7 là bạn sẽ học được hết tất cả những cái indicator. Ok, và tú sẽ làm sau khi tú làm hai cái này xong, tú sẽ dạy cho các bạn TA luôn. Nếu các bạn muốn, tú sẽ dạy về hỗ trợ kháng cự regression, mỗi một bài 5-10 phút gì đó. Một bài về Bollinger Band, bài về Fibonacci, bài về regression trend, bài về MACD, vân vân, hiểu không? Thì để làm theo cái kiểu này để cho các bạn dễ vô kênh YouTube, các bạn search để các bạn học. Mà mỗi cái clip nó chỉ ngắn thôi chứ không có dài. Ok chưa nè? Thì giờ cái clip này cũng gần 30 phút rồi, Tú sẽ ngưng ở đây. Rồi nhưng mà nếu các bạn có question thì hỏi, Tú sẽ ngưng record ở đây, ok? Thì hẹn gặp các bạn những cái clip tới. Như cái bài này là bài số 1. Tú sẽ record bài này thành số 1. Tức là sao? Tú sẽ đặt tên là FAQ CE12 01 bảng hẹn chị yêu và Blue Angel. Ok? Any question? Có ai có câu hỏi gì không? Còn bây giờ ngày hôm nay á, cái chiến tranh nó như vậy đó, mình không biết là chiến tranh hay không đấy, thì mình cứ mua để mình mua để mà mình swing thôi. Có ai có câu hỏi gì không? No question?
Ở CNBC nói về trên sàn hoa. Taking outside of tech, specifically in software, we're seeing great profit taking into some of these broader names. But I think it's what we've talked about before. It is a stock picker's market, but today we are seeing some indiscriminate selling across the board. Yeah, the VIX, I'm glad you mentioned that, is almost up at 20 right now. So yeah, it's a big turnaround. I suppose though, if you're saying, look, stay the course, that's one thing. But people who have been in mega caps are not happy. I mean, this has been months of this at this point. That's right. And we're seeing the continued rotation inside of Mag 7. So I guess there's a lot of pressure on Google. Look at Google. Since January 1st of 2025, it's up about 80%. So it's had a heck of a run. So a lot is betting on two of the Mag 7 names earnings this week. We have Google tomorrow. We have Amazon on Thursday. But I think when you talk about this rotation, I think we're actually quite optimistic. We talked about the broadening of the market. You look at the S&P 500. Q4 earnings season has been better than expected. Year-over-year growth from earning per share perspective, it's up at 12%. Again, yes, surprising expectations the upside. We were seeing 65%, nearly 325 of the S&P 500 names are outperforming the S&P 500 index itself. So if you look at the S&P, of course, it's trailing, but it's been so overweighted. And we've talked about the vulnerability in nearly 40% of the S&P 500 for quite some time, being 40%. Absolutely. Palantir was our mystery chart. Just want to bring that back. You still like it. I mean, it's doing incredibly well. I don't want to dwell on that, though, because I want to move along to Tesla, Jeff. At a time when a lot of people, Tesla shareholders, are concerned about this ultimately kind of getting stuffed into their company, this XAI SpaceX merger, why do you think this could be a positive catalyst? I think Tesla has so many different inputs. We've kind of forgotten about what's going on with FSD. They're knocking on 10 billion miles. That's going to help their FSD and their robo-taxis, but also Optimus, the robotics. So I get optimistic. We're going to see some momentum come back in when the global macro environment cools down. And Tesla at $500, I think, happens in Q1. Wow. All right. Does that even on a tape like this? Jeff, thanks. Really appreciate it today, Jeff Gilbert. And that's it for The Exchange. I'll join Brian Sullivan for Power Lunch right after this. I'm Tony Steve, digital strategist at AmericanEagle.com. After Kansas City Steaks experienced declining traffic and conversion rates, they came to us primed for online growth. We solve digital challenges like this all the time. By leveraging an omni-channel digital marketing strategy, KansasCitySteaks.com attracted new customers and significantly increased ROI. For complete website and digital marketing solutions, go to AmericanEagle.com. Is this how you're hoping to retire? Well, hope isn't a good retirement strategy. You've worked for a comfortable retirement for years. Now you need to plan for retirement income. Learn ways to avoid common mistakes, like being too conservative or not setting retirement goals. Have someone on your side to keep you on track. Call for Fisher's Comfortable Retirement Kit with the help you need to make your retirement a success, including the Investor's Guide to a Comfortable Retirement, 13 retirement blunders to avoid, and maximize your Social Security. Call 1-800-759-4477. Fisher tailors a plan to keep you on track for a retirement you want. And as a fiduciary, we do better when our clients do better. Call now for your Comfortable Retirement Kit. Call 1-800-759-4477. Call us today. You don't have it coming to you unless you plan for it. If your portfolio is $1 million or more, call 1-800-759-4477. These bills are crazy. She has no idea she's sitting on a gold mine. She doesn't know that if she owns a life insurance policy of $100,000 or more, she can sell all or part of it to Coventry for cash, even a term policy. Even a term policy? Even a term! Find out if you're sitting on a gold mine. Call Coventry Direct today at 800-476-0100 or visit coventrydirect.com. Who done it? We're looking for a house closer to everything, but we don't know where to start. Find it with Realtor.com. With Real Commute, it's easy to find a home closer to what's ever close to your heart. Do y'all recycle? Realtor.com. At Public, the high yield cash account's a no-brainer. I know my money's working hard for me, and I know I can access it anytime I need it. It's very simple. Better rates mean faster growth, and that's exactly what I need. It's gold, the new NVIDIA.
Well, one is up big, one is down big. Concerns growing around AI spending, software getting smoked again. Other than that, welcome to Power Lunch, everybody. Alongside Kelly, I am Brian, and it's a $1 trillion deal for the ages, maybe the space ages. We talk about why Elon Musk is merging his rocket and AI companies in a $1 trillion+ deal. Five, 6% today. Silver was up 15% at one point, while in software, the cloud ETF down 7% WCLD, with names like HubSpot, Service Titan, and ServiceNow all hitting 52-week lows. And that's where we start with a sharp drop in tech. Despite the recent concerns about the health of the AI trade, our next guest is still bullish. Says we're in the early innings of all this. Joe Tanius is Chief Investment Strategist at Northern Trust, here on set with us. Welcome to you. Can you just unpack it? I was joking with you just a second ago. I'm mouthing to him. I'm going, it's Bitcoin. Bitcoin is the problem. I'm being a little facetious, but it is collapsing again. Is something like that enough to put pressure on the entire market, or is this a much more complicated software and OpenAI story and all the rest? I think you have a number of cross currents that are just impacting the markets all at once, and digesting it, processing it, trying to make sense and heads of tails of all these things is quite challenging. On the one hand, I think the underlying fundamentals are still there. I do believe we are still in the early innings of AI in terms of adoption, in terms of what it's going to do. Good or bad? If we're in the early innings and Google is turning on NVIDIA and they're turning on each other and Oracle's over here, that like early innings doesn't mean they all do well. Well, but perhaps we're sort of seeing a bit of a shift, whereas before you've had this rising tide lifting all boats, and now markets are starting to be a bit more particular and nuanced with respect to which companies they want to have exposure to. Let's also not forget that after a 3-year rally in the markets where you've seen these double-digit returns, valuations start to get a little bit more stretched. It's not going to take a whole lot to sort of poke that bear and see markets capitulate a bit like what we're seeing. So in midterm election years, it's going somewhere, trust me. In midterm election years, the markets tend to go 17% top to bottom. Yep. They create more volatility. The midterm elections result historically in more volatility, more peak to trough than a, quote, normal year. This is a midterm election. I think so. The volatility, normal, except unless, to Kelly's point, there's a huge fundamental shift out of anything sort of related to AI and into other stuff. Do you have a take on that? I think you are going to see a broadening out in the equity markets. We're seeing it with respect to earnings expectations within the S&P 500. We're seeing it with respect to earnings expectations in smaller cap companies. Last year was finally the first year in a very long time you saw international stocks outperform U.S. stocks. So I think there is a desire to start to diversify a little bit outside of just large cap tech. But you hit the nail on the head. You're heading into a mid-year, a midterm election cycle. You have geopolitical risks which remain elevated. All of these things, I think, are going to be at the center of the conversation, and it's going to manifest itself in the form of higher volatility. I think brace yourself for a bumpy year. Well, look at the VIX, up at 20. So what parts of it? I mean, do you just say it's okay, keep exposure to the market broadly? This churn is all going to happen beneath the surface, or are you more tactical than that? I think we want to be a bit more tactical. Expect nonlinear returns in the equity markets. Overall, what does that mean, a nonlinear return? Nonlinear returns meaning the bull market that you've seen over the last 3 years where everything just kind of goes up. I think those days are behind us. There are just too many cross currents. There are too many headwinds that are going to lead to some volatility and some back and forth. I think you have to be very thoughtful. You still are going to see the equity markets do relatively well, but it's going to come with a few bumps along the way. I mean, usually, like I say, high risk, high return. So that's fine. I think people can that might present buying opportunities if you've been on the sidelines for much of this rally. What would you be watching then for? Is it eco data? Is it what happens at the Fed? The kind of, as we said, the political environment as we move closer to November? I think you want to see that the underlying drivers, the fundamental support, if you will, still remain in place. So we are expecting additional fiscal stimulus, right? So you have the One Big Beautiful Bill Act that was signed into law. Let's see what happens with respect to tax receipts and tax refunds and how that's going to potentially help and support the consumer. Within the consumer itself, you've got this K-shaped economy, which we've talked about before. I think you have to see how that plays out.
You also have monetary stimulus, expectations for the Federal Reserve. There's a lot of chatter right now on the Fed. What's going to happen? We're still expecting to see 2 more rate cuts over the course. It's fair to say that, with all due respect to our beloved media, we have an East Coast bias. Kelly, is that a fair thing to say? Yeah. Ish. Yes, I So guess. Joe is based out of one of my many former hometowns of San Diego, California, where it's 78 degrees and chef's kiss. Anywho, I bring this up because if you look at the Atlanta GDP now statistics, we're looking at over 5% or around there economic growth. Yesterday, we had a guest on from Small Caps, Francis Gannon of Royce, who showed us a 66% possible jump in smaller cap EPS. Is there a case for a domestic boom, not a domestic slowdown? Things in San Diego, my sources tell me, are still pretty good. Things are, and I don't mean La Jolla and like the rich areas. You know what I mean? No, people I think are feeling pretty good. There's lines outside the taco shops all over the place. Look, overall, Juanitas and Encinitas is absolutely, which we've talked about. Yes. This. I think overall, our view is we are expecting economic growth to accelerate here in the U.S. In fact, just over the last couple of months, we've reduced a recession odds in the U.S. I think it's very possible that you begin to see small cap stocks doing a little bit better. Great. I mean, it's just the Russell 2000 has been showing signs of outperformance, and then it goes back into the back seat again, and it shows signs, and you go, okay, well, do I want exposure to the highest growing parts of the market, or some of the, areas that have no earnings or haven't, at least until lately? Yeah, you took the words out of my mouth. Be very careful there, because when you're looking at the Russell 2000, for example, there's a lot of stuff that's not generating. Yeah, I'm going to put on my inner Mike Santoli hat, where Mike will tell you it's like quarter of the companies are kind of don't have any earnings, don't have any revenue. I think that's the nice term. Yes. He calls it low quality. So I look at the SML, the S&P small cap 600, not perfect, but maybe a better representation than the Russell. Yeah, and I think where we are in this cycle, I mean, you mentioned the word quality. This goes for not only small cap, but also large cap, given where you are, given valuations, given all these challenges and the disruption that we keep hearing about every day within AI. This is a time to lean into quality. Joe Chanius, Northern Trust Asset Management. We are leaning into quality by having you on the show. Thank you, sir. You're very welcome. So nice, Sam. Joe, thank you. All right, coming up, the big money race for power rolls on with a red. Wow, market đã đang sell off big time luôn á. Chắc là vụ chiến tranh bà con sợ bà con bán. Giờ mình cứ mua từ từ vô, nếu mà còn tiền á, mua từ từ vô để mình swing. Đừng có panic, đừng có bán, cứ hold. Đừng có cut loss uổng lắm, nó sẽ lên lại. Okay. Thank you, sư phụ. Yeah, tại vì nó bị cái vụ chiến tranh thì nếu mà êm xuôi nó lên lại thôi, chứ đừng có cut loss uổng lắm. Mấy con big cap nha, còn mấy con hybrid thì tôi không nói đến. Mấy con big cap thì cứ có tiền mua thêm thôi, đừng có cut loss. Một điều có thể cứu mình là nếu mà chiều nay mà thằng AMD nó beat earning á, là nó sẽ lên lại. Đó, nó sẽ rebound. Vậy là sư phụ mua AMD rồi hả? Không, chỉ mua Tesla. Còn AMD có mua, mà mua có mấy chục xe chơi IA thôi, chứ không có mua kiểu như là nhiều. Chú chỉ mua AMD, no sorry, Nvidia, MU và Tesla 3 con thôi. Để swing á. Còn con AMD thì mua 10-20 xe để mà chơi IA cho vui thôi. Thank you. Nếu mình mua nhiều á, thà mình bỏ tiền vô mình mua MU với lại Nvidia hay hơn. Tại AMD hôm qua đó sư phụ, dạ. Em thấy Nvidia nó rớt, bởi vậy em mua rồi sáng sớm nó lên nó được mấy chục, nhưng mà sau đó cái rồi nhìn quên tại cái nó rớt nữa, rồi bởi vậy em cứ đi CA vô. Không sao đâu. Bây giờ nó thành trăm con luôn rồi. Không sao. Em ôm luôn. Ôm luôn đi, không sao đâu, tại vì Nvidia nó là tốt mà. Nhưng mà nó nhìn nó ôm luôn rồi, hiện giờ 182.3 sư phụ. Dạ. Nhìn cả thị trường nó rớt chứ không phải là một con tóc. Tất cả thị trường nó đang rớt, nó đang sell off. Cái VIX nó lên trực chỉ luôn, VIX nó lên gần tới hơn 20 rồi.
bởi vì có thể là cái tin chiến tranh Iran á, chứ ngoài ra không có thấy một cái bad news nào hết trơn á, mà tóc nó rớt từ trái sang phải luôn, đâu phải một con nữa. AMD, MU, XOXL, Broadcom, Tesla, Nvidia, Microsoft, Meta, Boeing rớt hết cả đám luôn. Tức là cái tình trạng chung của ngày hôm nay chứ không phải riêng về một con stock nào hết á. Thì tức là nó không phải là fundamental, nó vì một cái bad news gì đó mà có thể tụi cá mập nó biết rồi mà mình chưa biết đấy. Maybe nó biết là ông Trump sẽ đánh Iran, who know. Spy đang lên lại anh Tú ơi. Yeah. Spy đang lên. Thì tới một thời điểm nào đó là tụi institution nó sẽ mua vô, tại nó thấy giá rẻ đó, nó sẽ mua, nó market lên lại. Và sau 1 giờ nếu mà AMD mà nó biết nó blow out cái earning á, là nó sẽ giúp cái market. Còn ngày hôm nay á, market nó đỏ hoàn toàn là không phải vì fundamental, vì một cái bad news gì mà mình chưa tìm ra lại. Nếu mà người nào tìm ra được cái news thì báo cho mọi người biết. Tôi không thấy một cái bad news gì hết trơn á, ngoài cái Mỹ nó bắn rớt cái drone của Iran làm cho người ta sợ đó, ta sợ là chiến tranh sẽ xảy ra. Sư phụ có cách mà chỉnh cái influential nó nhỏ lại không ạ? Nãy giờ không coi hả? Tôi chỉ rồi mà. Nãy giờ có coi cái clip nãy giờ không? Vô cái setting đó, nó có cái chỗ set small loss. Bất cứ cái indicator nào cũng có thể set cái font nhỏ hay lớn hết đó. Vô trong cái setting là thấy. Không á thì lát nữa tôi post cái clip. Cái font thì em biết, nhưng mà cái nguyên cái ô đó nhỏ lại được không sư phụ? Thì nguyên cái font nó nhỏ là nguyên cái ô nó nhỏ. Nói sao vậy? Để em thử. Đấy, giờ thấy nó bự không? Vậy em không thấy được màn hình, giờ cái Discord nó bị full nên em không thấy được màn hình. Vô YouTube đi. Tại sao không vô YouTube? Không thấy được màn hình thì vô YouTube. Mọi người ủng hộ YouTube vô nhiều cho cái view nó nhiều đi, quảng cáo cho bà con coi. Vô YouTube xem. Không thấy màn hình thì lúc mà sư phụ giải thích làm sao hiểu. Không biết có new gì mới không anh Tú, mà Spy nó đang lên rất là tốt anh Tú. Thì đó, đi tìm thử coi. Tú không thấy cái news gì hết đó. Hoặc là có thể là tụi Intuition nó bắt đầu nó mua vô. Đó, Tú bỏ cái link trong trading chat đó, bấm cái link đó là thấy YouTube thôi. Dạ cảm ơn sư phụ, để em sẽ xem lại. Sư phụ Apple sáng giờ nó vẫn giữ vững cái tinh thần hay sư phụ? Không, ý của sư phụ là sư phụ đang live ở YouTube. Bạn vô bạn bấm cái link đó là bạn sẽ thấy Tú giải thích. Rồi cái hồi nãy em có coi trên YouTube là có xem trên YouTube. Hồi nãy giờ xem cũng lâu rồi. Dạ, Tú đã giải thích rồi mà sao không thấy? Nè vô trong. Tại vì em muốn chỉnh nó nhỏ hơn nữa, nhưng mà trên mình có chữ small là đó rồi, nên là em muốn hỏi xem được có cách nào chỉnh nhỏ hơn nữa không? Không, nhỏ vậy là quá nhỏ rồi, còn muốn nhỏ nhiêu nữa? Nhỏ quá làm sao thấy? Cái này là nhỏ nhất rồi nè. Nếu mà nhỏ nữa thì để tôi hỏi Hưng coi có một cái chỉ số nào nhỏ hơn nữa không? Không biết là TradingView nó có cho mình hay không nữa. Đâu đâu. Phải nhìn cái script của TradingView coi nó có cho mình nhỏ hơn như thế này nữa không? Cái này là quá nhỏ rồi. Đang dùng cái gì? Đang dùng iPhone hay là dùng cái gì? Dạ không dùng computer. Sao mắt tốt vậy trời? Tú mà chỉnh nhỏ thì Tú không thấy đường luôn á. Các bạn trên YouTube mà Tú chỉnh về các bạn có đọc được không? Đâu đọc được đâu. Tôi nghĩ này là quá nhỏ rồi, không biết còn nhỏ hơn nữa, không biết Hưng có online không? Có một cái variable nào nhỏ hơn cái này nữa không Hưng?
Tại vì tôi chỉ biết là small là nhỏ nhất rồi đó, hay là extra small maybe. Để tôi hỏi Hưng có extra small không? Tại vì á, cái Blue Angel không phải là dùng trong lúc day trade mà dùng để mà mình làm homework trước, rồi mình lấy cái nốt xuống mình ghi cái giá nào, hay là mình lấy cái iPhone mình chụp hình cái giá để mình biết ở cái giá đó mình nên mua. Hiểu tôi nói không? Chứ không phải là mình turn on trong lúc mình day trade thì đâu có thấy đường đâu. Rất là lên lại rồi đó, lên lại một chút. Dạ không biết có cái tin gì mà nó spy nó lên lại một chút, bởi vì ngày hôm nay hoàn toàn không có tin tức, mà tụi CNBC nó cứ nói trên trời đất, nó không có nói cho mình biết lý do tại sao market rớt. Nhiều khi tụi nó cũng không biết luôn, này nó đâu có nói được đâu. Nhìn trong bang Singapore. Ồ, ok. Tin này có thể tin này làm lên nè. US House approve fund to end government shutdown. Tức là đã approve cái fund để mà end shutdown rồi, có thể vì lý do đó mà nó mắc cái nó lên lại. Còn ai có câu hỏi gì không? Vậy là chính phủ shutdown hả sư phụ? Không shutdown. Không shutdown. Tức là có tiền rồi họ approve cái budget, không bị shutdown thì tóc nó lên. Tại nếu mà shutdown là tóc nó rớt. Tại ra mấy cái tóc này mình cứ hold on to it. Đừng có cut loss. Ai hồi nãy lúc mà Tesla rớt 9 đồng mà cut loss là bây giờ hối hận rồi em. Nó lên lại lẹ lắm. Đừng có sợ, mình trải qua cái cycle này nhiều lần rồi. Khi mà market nó rớt bình tĩnh, có tiền là mua vô. Tuần 2 tuần sau vậy là có tiền xài à. Chứ đừng có sợ, đừng có panic. Bình tĩnh. Tại vì những con tóc tốt, hôm nay vì cái tin tức gì đó nó rớt nhưng mà nó sẽ lên lại. Nó không có ảnh hưởng cái fundamental của công ty, hiểu không? Tức là vì chiến tranh, vì shutdown, vì những cái yếu tố bên ngoài nó không ảnh hưởng vậy. Nhưng mà ví dụ như là xe Tesla bị cháy, đụng chết người thì cái đó là ảnh hưởng Tesla right. Máy bay Boeing bị rớt thì cái đó là lỗi của Boeing right. Rồi xe Cybertruck bị cháy là lỗi của Tesla right. Tức là nó ảnh hưởng cái fundamental của Tesla. Nhưng mà vì chính phủ shutdown, vì chiến tranh không phải lỗi của Tesla, không phải lỗi của Nvidia, không phải lỗi của Microsoft. Mọi người có hiểu tôi nói không? Phải phân biệt. Thành ra khi mà cái tóc nó lên hay nó xuống, mình phải tìm lý do tại sao nó lên nó xuống. Hôm nay nó có good news, bad news, mà good news gì? Cái good news, bad news đó có ảnh hưởng đến cái công ty không, hay là chỉ là cái yếu tố bên ngoài? Hiểu tôi nói không? Dạ, thank you sư phụ. Thì mình phải phân biệt là khi bây giờ cái tiệm, bạn có một tiệm phở,
cái tự nhiên tôi tới tôi ăn, tôi đi ngang qua đóng cửa. Đấy. Bây giờ tôi chửi các bạn à, anh làm ăn gì kỳ cục vậy, anh mở tiệm phở mà anh đóng cửa đấy. Nhưng mà what happened bữa đó là mưa bão tuyết, người ta đóng cửa không phải lỗi của tiệm phở, lỗi của thời tiết. Có hiểu tôi nói không? Thành ra khi mà trời tuyết trời bão xuống mà cái tiệm phở nó đóng cửa không phải lỗi của nó. Thì cái new ở thị trường chứng khoán cũng vậy, mình phải phân biệt được chính phủ shut down không phải lỗi của stock, không phải lỗi của công ty mà lỗi của chính phủ đấy. Nó ảnh hưởng đến stock nhưng mà không phải lỗi của nó. Thì những cái trường hợp đó nó sẽ lên lại. Còn như thằng Boeing mà máy bay rớt á, là stock nó rớt mà nó muốn lên lại lâu lắm. Phải một thời gian cái chuyện máy bay rớt nó êm dịu, nó stock nó mới lên lại rồi. Nhưng mà nếu chính phủ shut down mà Boeing nó rớt ngày mai lên lại liền. Nó khác nhau ở chỗ đó, tại vì không phải lỗi của nó. Cho nên mình phải hiểu khi mình đọc cái news á, mình phải đặt cái câu hỏi là cái news này có phải lỗi của cái fundamental, tức là cái lỗi của công ty hay không? Nó khác nhau hoàn toàn luôn. Bây giờ mấy tháng trước bên những người mà far left, những người mà cuồng dân chủ đấy, họ đốt xe Tesla, họ tẩy xe Tesla, làm cho Tesla nó rớt. Phải lỗi của Tesla không? Không. Tại vì họ đốt xe chứ không phải là lỗi của Tesla rồi. Thì mình trong những trường hợp đó là Tesla nó rớt về 220 nhớ không? Là mình phải mua vô. Bởi vì sau khi cái chuyện nó yên lặng đó, nó sẽ lên lại. Nhưng có những hôm có những tin là cái xe Tesla nó chạy sao không biết, nó bị cháy chết người. Có một hình như cách đây năm ngoái sao á, thì Tesla nó rớt lại cả tuần, 2 tuần sau nó mới lên lại được. Còn không phải lỗi của nó, ngày mai lên lại liền. Ok, mọi người phải hiểu rõ khi mà đọc cái news á, đọc cái news phải hiểu là nó có phải lỗi của nó. Cứ nhớ cái tiệm phở, cái thí dụ tiệm phở là hiểu. 7 con phản lực á, sư phụ nó xuống thấp thì ai còn tiền thì cái lốt vô. Lốt vô thôi. Ai hết tiền á, thì đóng mấy đại điên chè. Bây giờ bạn có tiệm nail đấy, rồi trời mưa tuyết xuống 12 inch, lái xe không được, cái tiệm nail đóng cửa. Nhưng mà có bà khách nào đó, bà lái xe truck 4-wheel drive, bà tới, bà thấy tiệm đóng cửa, bà có chửi bạn không? Sẽ không. Thì bà biết là tiệm nail bạn đóng cửa không phải lỗi của bạn mà lỗi của thời tiết đấy. Thì xem trên tóc nó cũng như vậy. Mình phải biết cái new đó là lỗi của công ty hay là không, mình phải phân biệt rõ ràng chứ đừng có panic cái sell rồi là lỗ. Thành ra mỗi sáng tôi phải kêu các bạn là gì? Đi tìm cái news. Tại sao hôm nay tóc nó rớt? Nếu mình không tìm được news, tức là không phải là fundamental. Còn nếu mình tìm được news, nếu mình tìm được news là fundamental right? Còn mình không tìm được cái news liên quan đến công ty là không phải là fundamental. Là mình cứ việc mua thôi. Nhất là những con big cap giống như Sherry nói lại, 7 con rùa có mua magnificent, lốt vô. Rồi thời gian sau là ăn thôi. Chứ đừng có panic, kết lót uổng lắm. Mà hết tiền thì đóng máy lại đi ăn chè, uống cà phê, relax, làm mấy ngày nay busy quá mà. Mấy money nhiều thôi, mấy nay đi relax đi. Hết tiền thì xuống gặp, về nhà chung xuống cầm giường, cái còn lượng vàng nào sót không đem ra bán, lục tủ quần áo cái con tiền. Còn cái nhẫn hột xoàn nào bự không đem ra bán. Sorry, bữa nay khỏe chưa? Đỡ rồi chị. I didn't get that. Could you try again? Cái điện thoại của Tú nó nghe Sherry, nó tưởng là Tú muốn dùng Sherry. Tưởng ai Sherry. Không, cái điện thoại Sherry á, mình hỏi Sherry đó, mình nói chữ Sherry nó tưởng mình muốn hỏi nó cái gì. Sẵn thì Long kể cái chuyện mà tiệm nail đóng cửa cho xả stress chút xíu nha anh Tú. Dạ. Dạ, Long có tiệm nail Hùng với đứa em dâu, thì bữa đó buổi sáng sớm thì có một đứa em khác
nó chạy sao nó không có thắng, nó chạy luôn vô tiệm nail. Mà hôm đó tại vì nó đi trễ rồi, mấy đứa kia cũng đi trễ lo giặt chuẩn bị khăn nóng rồi, nên tụi nó trong washroom mà tụi nó không ở ngoài. Nếu mà ở ngoài chắc sẽ có đứa bị thương hoặc chết. Mà thường là khách á, tại cũng chưa tới, nên khi mà cái chiếc xe nó nằm trọn trong tiệm thì nước ở mấy cái bồn mà làm chân á nó xịt lên, rồi hai mấy đứa ở trong á thì nó không biết chuyện gì, tới chừng nó ra thì nó mới biết bà chị của nó thì la, thì kêu bà chị ra liền. Thì lúc đó đài truyền hình tụi nó phone Long ra, thì Long mới tới thì ba đài truyền hình phỏng vấn Long, rồi nó sang thì tiền phải sốt trao trong khoảng 2 tháng mấy. Nhưng mà tới tiền tiệm mà làm trở lại thì bảo hiểm nó đền hết cho Long, đền hết, thay đồ mới hết. Rồi tiệm nail nó đắt, vô cùng đắt luôn. Nhưng mà lỡ bữa đó mà có ai mà có cái gì chắc tiệm nail phải dẹp luôn quá. Nhờ được quảng cáo hả? Dạ, nó lợi, nó muốn nghe cái chuyện là tại sao bị vậy đó. Rồi nó nói là tiệm tụi bay hên quá, rồi làm sao có đứa nào mà nó ngu quá vậy, nó chửi làm đứa em mà nó chạy vô đó, nó không có thắng xe đó, nó cũng thấy sượng sùng, nó cũng khó chịu buồn lắm. Nhưng mà thời gian rồi cũng qua, cái tiệm tự nhiên nó bùng đắt lên. Nhưng mà tại sao cô đó lái vô buồn ngủ thì sao? Nó đập thắng, nhưng mà nó nói tại chiếc xe không có thắng được, hư thắng hay sao đó. Tới lúc đó thì nó quýnh quá, nó cũng không biết tại sao luôn. Thay vì đập thắng chắc là đập ga. Chừng ga với chừng thắng thôi. Có thể. Phải cô đó người Huế không? Em mới người Nam. Em mới đọc được cái tin là Hạ viện thông qua dự luật ngân sách. Không nghe, có chữ nghe chữ không. Chuẩn bị chờ tổng thống ký để mà government mở lại vào cuối ngày hôm nay á. Đúng rồi, hồi nãy tôi mới nói đó. Thì tôi mới nói là how đã approve not to shut down đó. Tại vì là có một cái ông dạy lái xe. Ông đó người Huế. Thì ông ngồi kế bên, thì cái cô này cổ học lái xe. Thì tới một khúc ông nói thẳng. Thì cổ nghe lộn là đi thẳng, cổ đi tới luôn, mà ổng ý của ổng là thắng lại. Ổng nói là thắng nhưng mà thẳng. Ổng giọng người Huế chừng téo mà. Cô nghe cổ tưởng là đi thẳng luôn, cổ đạp ga thẳng luôn. Thế ra mình mới nghĩ tới là cái cô đó chắc cổ nghĩ thắng là thẳng. Dạ lúc đó có mình nó trên xe ha, chắc nó đập lộn thẳng đó. Bởi vậy khi mà đọc chính tả mà chỉ có người Bắc, cô giáo người Bắc là đọc chuẩn thôi, chứ còn mà gặp cô giáo người Huế là tiêu. Giống như là cô giáo người Huế nói câu gì? Con cọp chậm xuồng hang. Vậy các bạn ghi sao? Có học trò thì là con cọp nó chậm đi xuống hang đúng không? Còn ý của cổ là con cọp chấm xuống hang. Thành ra người Huế mà đọc chính tả là mình tiêu. Không phải có ý chọc người Huế, ok. Nhưng mà nhiều khi hiểu lầm. Còn có những cái số người mà ở vùng miền Trung, mà bên trong miền Trung á, họ nói cái action của họ không nghe được luôn đúng không? Có nhiều người mà heavy action á là mình nghe không quen, là không hiểu luôn á. Giống như tụi Texas, dân Texas mà nhiều đứa mà nó có action nghe cũng không hiểu luôn. Mà hồi đi làm á, mỗi lần họp Zoom meeting á, kiểu Zoom, Boeing nó không có dùng Zoom mà nó dùng WebEx, nhưng mà nó cũng hình thức giống như Zoom meeting á, là họp với tụi ăn lê á, là tôi sợ nhất, và tụi Ấn Độ. Trời, nó nói không hiểu gì đâu á. Tại vì tụi ăn lê cái giọng action của nó heavy quá, hiểu không? Nó nói mình có chữ được nghe, chứ nghe không được. Còn tụi Ấn Độ nó nói tiếng Anh là thôi khỏi nghe luôn. Nó nói nhanh mà cái action của nó mình không hiểu được.
Bởi vậy thành ra Tú mấy chục năm trước Tú về Việt Nam, Tú mới đi tìm vô thư viện của trường Đại học Hà Nội, Sài Gòn, rồi hỏi người này hỏi người kia mà vẫn chưa tìm được câu trả lời là tại sao người Việt Nam mình có 100 triệu dân từ Bắc vô Nam. Người Bắc thì nói tiếng Bắc, người Trung thì nói tiếng Trung, mà người Nam thì nói tiếng Nam. Tại sao một người Việt Nam mà 3 thứ tiếng khác nhau? Vẫn chưa tìm được câu trả lời. Không biết lý do tại sao luôn. Người thì nói là vì cái nước, nguồn nước. Người thì nói là miền Trung thì ảnh hưởng tụi Lào nó qua nó ở. Miền Nam thì nói là tụi Thái Lan nó qua nó ở, thành ra cái giọng mình lai Thái Lan thành tiếng Nam. Còn người Hà Nội là người Tàu người ta xuống, rồi lẫn lộn người Tàu thành tiếng Bắc. Cái đó không đúng. Cái đó không có theo khoa học được. Nó phải có một cái lý do gì đó mình tìm không ra. Giống như từ Úc, cái accent cũng khác, ăn lê cũng khác, Mỹ khác. Canada với Mỹ gần giống nhau đấy, nhưng mà nếu mà các bạn nói chuyện với một người ăn lê đó, cái giọng họ khác hoàn toàn luôn. Cũng là tiếng Anh mà cái accent khác. Họ cũng uống nước như mình vậy. Đấy, họ đâu có uống nước khác mình đâu, cũng uống nước lọc đấy. Nên không phải là cái nguồn nước, cũng có thể là do cái sắc dân pha trộn nha. Cái đó có thể hợp lý một chút, tức là miền Nam là người Thái Lan sống chung với người Thái Lan đấy, miền Trung thì sống chung với người Lào, Campuchia, còn miền Bắc là sống chung với người Tàu. Thì maybe vì như vậy mà cái giọng khác nhau. Có ai biết lý do tại sao không? Cho tôi biết. Tôi tìm hoài mà không ra lý do luôn á. Nhưng có một điều á mà mình thấy người Mỹ hay là người Canada vậy đó, họ dở hơn người Việt Nam một chỗ. Là thí dụ như cái thành phố Tú ở là tên là Tacoma, right? Thì mình phải pronounce đúng Tacoma. Thành phố Tacoma. Nói theo kiểu tiếng Anh right? Còn người Việt mình qua cái nó Tacoma. Mỹ nó không hiểu. Mình nói sai một chút xíu thôi là nó không hiểu cái chữ đó chữ gì. Ủa, anh nói chữ gì vậy? Nó Tacoma, không hiểu. Nhưng mà nếu mình nói Tacoma thì nó hiểu. Tức là người Mỹ họ dở hơn mình chút đó, là người ngoại quốc như mình mà nói tiếng Anh dở một chút xíu thôi. Nếu anh sai cái accent chút xíu rồi là nó không hiểu. Nó thua người Việt Nam mình cái chỗ là mấy thằng sếp của Tú về Việt Nam rồi, Tú dạy nó vài chữ tiếng Việt. Cái lúc vô tìm phở, Tú nói ông sếp bây giờ ông gọi bằng tiếng Việt thử coi. Cái ông nói một câu, cho tôi tô phở tái. Người ta hiểu liền. Người Việt Nam hiểu liền, ông muốn tô phở tái. Mà ông nói hoàn toàn sai. Tô phở lại. Còn xong người Mỹ mình nói sai chút nó không chịu hiểu. Là tại sao vậy? Jerry với chị Loan cho idea coi. Giờ tay người Việt Nam chắc giỏi đoán cái đó. Cái trong cái tiệm phở đó thì gần cái phụ chỗ sư phụ ở đó có Có cái gì? Nói cái gì có chữ nghe chữ không à? Điện thoại anh bị gì? Chỗ trên sư phụ ở có một cái thành phố tên là gì à? Puyallup gì á, em đọc xong. Puyallup. Giờ mình người Việt mình nói Puyallup nó không hiểu. Mình nói Puyallup. Cái chữ Á phải lên một chút, Puyallup thì nó hiểu. Như cái chữ Tacoma đấy, nó không hiểu, nhưng mà Tacoma thì nó hiểu. Trong khi một anh Mỹ vô nói cho tôi motor phơ tay, hiểu liền. Tại sao? Người Việt Nam mình thông minh. Right? Tại sao thông minh? Tôi nói một câu vậy nè. Hồi đó mới qua Mỹ tôi cũng cãi lộn với một cái cô bán McDonald's một lần. Lúc đó mình mới qua Mỹ mình nói cũng không rành đấy. Thì mình vô cái mình order một ly shake. Right? Strawberry shake. Nhưng bây giờ mình nói chữ strawberry là nhuyễn rồi đấy. Hồi xưa mình mới qua Mỹ mình nói strawberry. Đại khái là strawberry, thí dụ vậy đi.
Cái cô bán hàng chắc cũng là học sinh trung học rồi, nó không hiểu mình muốn order cái gì. Mình lặp đi lặp lại nhiều lần mà vẫn không hiểu. Cái xong cái anh Mỹ đứng đằng sau, ảnh cũng cáu phải không? Cái anh mới hỏi cổ, how many shake do you have? Cái cổ nói, chocolate shake. McDonald's nó chỉ có 3 loại shake thôi. Chocolate shake, vanilla shake và strawberry shake. Thì anh Mỹ anh hỏi, vậy thì cô đoán xem anh này anh muốn cái gì? Anh nói cái chữ của anh đâu có giống chocolate đâu. Mà cái chữ của anh nói cũng không giống vanilla nữa. Vậy là còn một cái cuối cùng là cái gì? Cái cô đó nói, tôi hiểu rồi, strawberry shake. Tại vì Mỹ nó không chịu suy nghĩ. Bây giờ một anh Mỹ vô, anh nói tôi một phở thì nghe rồi tái. Trong tiệm chỉ có phở tái, phở chín thôi, sao lộn được? Tức là sao? Người Việt Nam mình chịu đoán, chịu nghe cái người bạn của mình nói mình đoán. Còn người Mỹ, mày nói không đúng, tao không có đoán gì đâu, mày nói không đúng tao không nghe. Thì Mỹ nó hơi kiểu như là stuck up vậy. Stuck up là sao ta? Tức là hơi không phải là ngang tàn mà hơi kiểu như là nó bắt mình phải nói đúng mới được. Còn mình nói sai một chút không được. Bạn không tin mấy anh Mỹ mà vô tiệm Việt Nam thì nói cái gì người Việt Nam mình cũng hiểu trơn á. Cho tôi mì xào. Biết rồi, mì xào. Dù nói sai cũng hiểu là mì xào. Còn Mỹ nó không chịu hiểu. Bạn vô nhà hàng Mỹ mà bạn nói sai là nó không có chịu hiểu đâu. Nó kêu bạn nói lại. Tức là nó nhiều khi không phải là thông minh hay không, nhưng mà nó không chịu đoán, hiểu không? Chứ mình người ngoại quốc làm sao mình nói chuẩn bằng tụi nó được. Nhất là những người mới qua, không thể nào nói tiếng Anh chuẩn được. Sư phụ, nói ông chủ thì động từ tu sư phụ. Chú hỏi ông thầy hồi ở trường trung học á, chú hỏi ông thầy, ông trả lời không được luôn. Chú nói bây giờ chữ HIKE là hay, tức là mình đi hiking á, đúng không? Cái ông thầy ông nói đúng rồi. Vậy chữ NIKE phải đọc là night. Ông nói không? Ủa, chú mới hỏi tại sao vậy? Tôi chỉ thay chữ H với chữ N thôi. Hay và night. Đúng không? Chữ tôi đánh cái chữ ra cho mọi người hiểu. Ok. Để mọi người đọc cái chữ trên là chữ gì? Đọc thử coi. Anybody? Chữ này nào đọc làm sao? Là hay, đúng không? Vậy chữ ở dưới phải đọc là night. Mới đúng với cái phát âm ở trên này, hay và night. Không, Nike. What the heck? Okay. Làm sao mình biết được? Cái người nào mới học tiếng Anh á, thấy cái chữ này đọc là hay, rồi giờ bỏ N vô thì mình đọc là night. Không đúng, đọc sai rồi. Cái đây là Nike. Bộ sao cái chữ này không phải là Nike? Nó có những cái term của công ty á, nó muốn mình đọc Nike chứ nó không muốn mình đọc này là mình chịu thua. Người nào mới qua Mỹ đọc cái chữ là Nike chứ đâu ai đọc Nike đâu. Nên Mỹ nó khó là có nhiều cái chữ nó không có consistent. Chữ kiểu này thì đọc kiểu này, mà chữ kiểu này đọc kiểu kia, mình chịu thua. Mới qua Mỹ là thua mấy cái chữ này rồi.
Nhưng mà Nike thì người ta biết là tại đồ sport Nike là ai cũng hiểu rồi, biết không? Nhưng bình thường á, cái chữ hay với chữ Nike phải đọc giống nhau. Nó chỉ khác nhau chữ N với chữ H thôi. Nhưng một cái là hay, một cái là Nike. Làm sao mình biết? Mình là người ngoại quốc, mình học tiếng... Đây là một thí dụ thôi, hiểu không? Nhưng mà tiếng Mỹ, giờ tôi không nhớ, nhưng mà có nhiều cái chữ á, mình đọc sai. Là bởi vì cái... Theo người Mỹ họ đọc như vậy đó. Chịu không chịu thôi. Thành ra tụi Mỹ á, mà nó học tiếng Việt á, nó nói tiếng Việt mình dễ hơn tiếng Anh. Nó học nó dễ hơn. Còn tiếng Anh học rất là khó. Tại nó có nhiều cái rule quá. Tiếng Mỹ nó đi học tiếng Việt dễ chù với sao chứ học. Sao? Tại không bao giờ nó hỏi tại sao. Thầy cô nghĩ sao? Cứ thế học. Giọng này đọc chữ sao, chỉnh sửa sao cho nó đúng. Chứ không bao giờ nó thắc mắc giống như mình. Tại sao vậy? Nó khác mình nghe chứ. Buồn cười á, nó là trong YouTube có nhiều anh chàng Mỹ về Việt Nam học tiếng Việt á. Mà nói tiếng Việt rành vô cùng luôn. Nhưng mà có một anh là anh sống ở ngoài Hà Nội, giọng anh Bắc đặc luôn. Hay thiệt, học ở ngoài Hà Nội nói ra tiếng Bắc không à. Còn một anh ở trong Nam cũng học tiếng Việt, nói tiếng Nam. Thì thầy dạy đó chứ không. Thầy dạy đó. Có một cái clip hai anh ngồi nói chuyện với nhau. Tôi nói tiếng Bắc, anh nói tiếng Nam. Hai người cãi nhau phải không? Tức là họ trong Nam thì họ bị ảnh hưởng người Nam, còn người Bắc thì họ ảnh hưởng người Bắc. Mà có cái anh đó buồn cười, giọng Bắc đặc luôn á, giống như người Bắc Hà Nội á, học thầy Hà Nội nói tiếng Bắc đặc luôn. Thầy với cô là người Bắc, người ta làm việc phải rồi. Thì đó. Thì nếu mà thầy với cô người Nam thì là học nói tiếng Nam, rồi hai anh gặp nhau ngồi nói giống như là người Bắc với người Nam nói chuyện. Đúng rồi. Sư phụ Mỹ nó có vùng miền giống như Việt Nam mình không? Là Bắc Nam rồi này, giọng nói á với sư phụ. Có chứ. Hồi xưa lần đầu tiên tôi đi công tác ở Irvine, Texas. Irvine là thành phố. Irvine chứ không phải Irvine. Irvine, Texas là ở gần Dallas á, Fort Worth á. Boeing nó có một cái manufacturer gì đó. Lần đầu tiên tôi đi qua bên đó, xong rồi check in khách sạn. Check in khách sạn xong mà cái khách sạn nó cũng bự phải không? Cái tôi không biết cái cầu thang nằm đâu, cầu thang máy á. Thì tôi mới hỏi cô lễ tân á là cái thang máy nằm ở đâu. Cái cô nói như vậy, go right there make a right. Bạn hiểu không? Cô chỉ cái bàn tay là go right there and make a right. Cô nói go right there make a right. Excuse me. Tôi hỏi excuse me. Tôi không hiểu. Đó, dòng Texas đó. Go right there make a right. Cái câu hồi nãy sư phụ hỏi lý do tại sao mà người Việt Nam mình vậy đó. Thì theo em hiểu vậy đi. Việt Nam mình là có bề dày là tới mấy ngàn năm lịch sử mà nó thay đổi sự phạt mà dân tộc. Bây giờ em hỏi sư phụ nè, người Mỹ nó có bao nhiêu sắc tộc? Nhiều lắm. Người Việt Nam mình là 50, đúng không? Rồi qua mấy ngàn năm lịch sử thì mình cứ sống, mình cứ trộn lẫn. Ví dụ lúc đầu mình ở trên miền Bắc thì lúc đó em nghĩ là lúc đó thì dân số của mình đa số là khi lập nghiệp ở miền Bắc thì là nói như đó, rồi từ từ nó lại đi xuống thì nó lại trộn lẫn thêm với nhiều cái dân tộc khác nữa, rồi nó cứ từ từ rồi nó mới lại nó trộn ra, rồi nó từ từ nó mới khác hết, không? Giống như giờ em nói chuyện đi, lịch sử của nước Mỹ hay nước nào đó nó có một khối cái gì đó, nó đâu có mở mang bờ cõi giống như Việt Nam mình nhiều chứ không, đúng không? Lúc đầu mình ở tuốt ở trên ngay Trung Quốc luôn, rồi từ từ cái mình đi xuống từ từ rồi mình đi xuống tới đâu rồi mình lại sống chung với những người ở những cái dân tộc ở trên đó. Rồi còn lấy vợ sanh sôi nảy nở ra từ lại của thấy không, lịch sử của nước Việt Nam mình cứ đi xuống từ từ tới đời nhà Nguyễn với lại gì đó, rồi lại đi xuống nữa rồi nhớ không? Bắt đầu đi xuống miền Nam rồi từ rồi bắt đầu
tới mấy người dân tộc người giống như của Campuchia đó. Rồi giống như Nha Trang, Tháp Chàm đó chứ không? Yeah. Rồi cái từ từ đi xuống nữa. Thì em nghĩ những người nào nó còn trụ lại phía Bắc thì người ta vẫn giữ được cái giọng nói đó. Còn mấy cái người nào mà cứ giống như là cứ đi xuống rồi đi theo, đi xuống rồi đi theo, đời này qua đời nọ, đời này qua đời nọ, thì em nghĩ cái giọng nói nó cũng từ từ nó thay đổi thôi. Có cái anh kia, anh hỏi bằng tiếng Anh, mọi người trả lời được không nha? Anh nói là there's a twin brother, từ hai anh em sinh đôi á, cùng cha cùng mẹ, đẻ cùng nhà thương, cái gì cũng giống nhau hết, thì đương nhiên một anh ra trước, một anh ra sau vài phút đấy. Nhưng mà 20 years later, tức là 20 năm sau, một đứa là 20 years old, tức là, còn đứa kia là 22. Why? Cùng cha, cùng mẹ, cùng bác sĩ đỡ đẻ, cái gì cũng cùng nhau, cùng nhà thương, cái gì cũng cùng hết đó, chỉ đẻ nhau khác nhau 5 phút gì đó, 3 phút gì không biết. Nhưng mà 20 năm sau một đứa là 20, một đứa là 22. Như em nhớ cái đó, như trong cuối năm Giáp hình như có cái năm nào mà năm Dần hay sao không? Thì cái là gì? Thì nó chỉ thay đổi có mấy phút rồi là nó bước qua năm khác. Nhưng thì đó, làm sao mà ra một năm thôi, năm Nhuần ra năm thôi, sao ra 2 năm được? Tới 2 năm. Em suy nghĩ lại chút nữa. Mấy người trên YouTube, Discord có ai có ý kiến không? Biết câu trả lời không? Cái người làm giấy tờ làm lộn không anh Tú? Cũng có thể, nhưng cái đó câu trả lời không đúng. Có phải là xin rửa lúc midnight không sư phụ? Mà một người á thì 31 tháng 12, người thì 1 tháng 1 midnight. Cũng không có thành nào. Nếu vậy thì cũng chỉ trên nhau 1 tuổi, đâu có 2 tuổi được. Bởi vậy mới nói. Tôi ngồi tôi nghĩ không ra. Cái anh chàng Mỹ anh đố nha. Anh đố bằng tiếng Anh, mình ngồi mình về mình ngồi suy nghĩ hoài, nói sao cha này chơi mình ta? Là tại vì dân Việt Nam mình khai sinh giả, giảm tuổi xuống hay sao? Nghĩ hoài không ra, chịu thua. Ngày hôm sau ông đưa câu trả lời. Tôi nghĩ không ra câu trả lời, tôi chịu thua. Qua ngày hôm sau tôi tức quá, hoài trả lời cho tôi nghĩ không ra, cái ảnh trả lời thì tôi mới biết. Bây giờ mọi người suy nghĩ đi. Hình như là vào cái tháng 2, cái 4 năm nó có một năm 29 ngày. Cũng không thành 2 năm được. Năm Nhuần chị, tức là một anh, thí dụ một anh. Sư phụ ơi, chữ thu là thi ô sư phụ. Chính xác luôn. Ok. Because he's 21, he's 20 also. Yeah, chính xác. Vậy cái đó là chơi chữ mà hả sư phụ? Chứ còn gì nữa, ổng chơi mình. Tại vì ổng chọc cái tiếng Anh của mình á, tức là tiếng Anh nó phức tạp á. Ủa sao kìa, đưa ra đây nó không thành, không cho mình thấy nữa. Ra một anh là 20 years old, anh kia là 22, tức là 20 also. Nhưng mà cái chữ 20 nó nói lẹ, 22 mình cứ tưởng là 22, nhưng đâu phải 22 đâu. Ok. Bây giờ các bạn nào có bạn Mỹ á, hay là chị Loan có bạn người Canada, bạn họ, chị Loan đoán cái câu này coi nó trả lời được không? Chắc chắn nó không biết đâu. Dạ, để bữa nào chị Loan hỏi bạn của con gái Loan thì nó có biết trả lời sao. Câu đó vậy là quê cả làng ha chứ bộ. Nó làm mình suy nghĩ, mình tức.
Ủa, tại sao mà đẻ sao mà cách nhau 2 tuổi được, vô lý. Ngồi nghĩ hoài nghĩ tức luôn á. Làm cho bộ phải thích nguyên đêm luôn. Cái xong rồi lúc anh trả lời anh chơi tôi ha. Anh chơi tôi, nó cười quá chứ, nó cười hả. Tiếng Anh mình nó nói lẹ quá làm sao mình hiểu. Nhiều khi mình đi thông dịch, ai nói chuyện mình thông dịch cái mình đề là 22 luôn rồi, đúng không? Tại nó nói lẹ quá, thường nó nói là 22, nó chậm chút xíu nhưng mà nó nhanh luôn là mình cứ tưởng là 22. Đố mấy ông thầy tiếng Anh dạy tiếng Anh cũng không biết câu trả lời nữa, đừng nói mình. Ông cũng sẽ nghĩ là tụi Việt Nam mày khai giấy tờ giả, khai xanh giả rồi leap year rồi đứa sanh ra 11 giờ 59 phút, đứa kia là 12 giờ 1 phút, là cái năm khác nhau, cái tuổi khác nhau. Nhiều người suy nghĩ kiểu đó lắm. Ban đầu tôi cũng nghĩ vậy phải không, nhưng mà nó không thể nào 2 năm được, chừng năm thôi. Dù là 11 giờ 59 phút của năm 2025, đứa kia sinh ra 5 phút sau là 12 giờ 05 của năm 2026. Dạ, có thể lý thuyết là cách nhau 1 năm đúng không? Nhưng mà không thể nào mà 2 năm được. Bởi vì mình tức mình nghĩ không ra. Không nghĩ ra cái chữ tru. Lúc mình trả lời cười té bụng luôn. Tại mình nghe cái chuyện sinh đôi á, mình cứ tưởng tượng là sẽ khai tuổi giả. Mua em đi các bạn, mua khoảng chừng 20 xe thôi, chơi AR Gamble. Chú mua rồi. Long Shadow là bao nhiêu? Bật Long Shadow lên, bỏ qua khung ngày ha. Bật tìm hiểu anh yêu lên. Ok, double click. Giá của em đi hiện tại bây giờ là 241 nha ha. Chắc chắn là 241. Ok. Sư phụ ơi, sư phụ mua AMD chưa? Mua rồi, mua 20 xe rồi. Cái expected move của nó mua hơi cao một chút á, mua lúc mà 242 sao á. Mua 20 xe. Em đang ở ngoài đường đi bộ á, sư phụ bây giờ em vô mua được không? Được, mua giá này ngon hơn. Mua giá này là ngon hơn sư phụ 2 đồng rồi, sư phụ 242 rồi. Expected move là 20 đồng. Dạ vậy giờ mua. Ok, earning expect là 20 đồng thì nếu mình mua 20 xe là mình có thể ăn được 400. Nhưng mà nếu mà nó miss earning bây giờ em vô mua 10 xe trước. Nó miss earning thì mình để luôn cũng được, hoặc là cut loss. Tại vì AMD nó cũng là tốc tốt, nó sẽ lên lại thôi nhá. Nhưng tôi không nghĩ nó miss earning đâu, tôi nghĩ nó sẽ beat earning. Tôi đoán mò là nó beat earning, beat guidance luôn. Chỉ có sợ là bà Lisa Su lúc earning call bà nói tầm bậy bạ nó rớt thôi. Ok, long shadow của nó là 20 đô. Up and down 20 đô. Thì mình tính, mình muốn ăn mấy trăm rồi thì mình chỉ cần mua 10 xe là mình có thể ăn 200. 20 xe là ăn 400 là đủ rồi, đừng có mua nhiều. Mình phải biết là khi mình thua bao nhiêu tiền đấy. Mình chấp nhận thua bao nhiêu tiền. Thì mình mua cái số lượng cho nó hợp lý một chút. Chứ giờ dậm vô 100 xe mà rớt 20 đồng mà thua 2.000 á. Hiểu tôi nói không? Thành ra mình phải tính cái long shadow để mình biết cái số lượng tiền mình mua cho nó hợp lý một chút. Thì cái C12 nó rất là tiện lợi. Cứ tôi làm lại một lần nữa cho người nào không thấy ha. Mình bật cái tìm hiểu anh yêu lên. Đây là một trong những cái indicator của C12 đấy. Xong vô cái này mình nhấn 2 lần, double click. Nó ra cái setting. Thì mình nhìn cái giá 241, mình bỏ vô cái giá hiện tại nè. Là mình click OK là tự động nó tính cái expected earning move á. Earning move là cái long shadow đó là 20 đô. 20 đô 25 cent. Tính chẳng là 20 đô đi. Ok. Để làm gì? Thí dụ như là ngày hôm nay mình mua mà nó beat earning. Mà nó lên khoảng chừng 18 đồng là bán liền. Giống như cái thằng hôm qua là thằng gì đó Palantir đấy. Nó lên ăn được 17 đồng là tôi bán liền. Tại vì nó gần cái long shadow là nó rớt xuống.
Mình đừng có chờ lên 20 đồng, lên cỡ 16, 17, 18 như cỡ khoảng đó là bán đi, chốt lời, chạy. Đó là lý do tại sao mình phải dùng cái long shadow là vậy. Để mình dùng để mình chơi earning. Mọi người hiểu chưa nè, có ai có thắc mắc gì không nè? Chứ đúng ra cái long shadow á, để cho những người chơi option. Nhưng mà mình không có chơi option, mình dùng để chơi ER. Nãy tôi mua tới 242 lần á. Nãy khúc dưới đây nè, lo nói chuyện, lo là present cho các bạn định mua DC thêm ở. Ủa không phải, này khung 1 phút. Lúc mà nó rớt 237, 238 á, định mua thêm mà quên mất tiêu. That's okay. 240 mà nó beat earning nó cũng lên 20 đồng. Mà nó miss earning là rớt 20 đồng nha. Thành ra mình không có chắc ăn thì mình mua ít thôi. Nhưng tôi tin tưởng là tại vì nó làm cái MI 450 á, thì tôi nghĩ nó sẽ beat earning. KNCO là casino. Thế là nó lên lại đó. Lên lại một chút. Thành ra nãy tôi nói đừng có cut loss. Hô là nó lên lại không? Thế là lên nãy nó rớt 9 đồng luôn á. Giờ lên lại còn rớt 3 đồng mấy à. Lên lại rồi đó. Yeah, hôm bữa nói mà quên. Ok, những người trên YouTube lắng nghe nè. Ok, bây giờ có một cái tình trạng là có một anh chàng nào hay là con trai con gái Tú không biết, họ dùng tên giả của Tú là Tú Nguyễn, họ lấy cái hình của Tú lái cái motorcycle luôn. Thế nên nhiều người tưởng là Tú, là dụ vô các bạn day trade, copy trade cái gì đó rồi gửi account cái gì đại khái gì đó. Thì tôi muốn cho các bạn biết không phải là Tú nha. Ok, cẩn thận. Người nào mà liên lạc với các bạn mà dùng tên Tú Nguyễn là không phải là Tú. Tú không phải là Tú chảnh gì phải không, nhưng mà Tú đâu có rảnh đâu mà đi hỏi thăm các bạn. Anh này anh text anh hỏi how are you, rồi bạn khỏe không, rồi bạn đi chơi thế nào. Tú đâu có đi giờ đâu Tú hỏi từng người như vậy, đúng không? Thành ra người nào mà liên lạc với các bạn là họ giả mạo tên Tú. Trong group mình rất nhiều người bị, bữa giờ cũng cả chục người rồi đó. Có nhiều người email Tú hỏi là anh có hỏi em cái chuyện này không. Tú nói không phải Tú. Thành ra người nào mà lấy tên Tú Nguyễn mà liên lạc với các bạn á là scam đó. Ok, nhất là trong Discord là cái chữ màu trắng là không phải của Tú. Tại vì Tú là người admin right. Thì để Tú chỉ cho các bạn những cái message mà Tú biên ra. Ủa sư phụ, Đấy, ví dụ bây giờ đợi chút. Thấy cái chữ Tú biên ra không? Cái tên của Tú là màu tím. Là tại vì Tú là admin của cái group là thành màu tím. Các bạn là màu xanh lá cây đúng không? Tú là màu tím, còn anh đó là màu trắng. Là không phải. Ok chưa nè? Cái màu tím là Tú, còn màu trắng là người ta scam bạn á. Đừng có nghe lời người ta, ok? Dạ anh Khánh nói đi. Cẩn thận. mấy cái người mà trường hợp giống như vậy mình có thể đưa người ta ra ánh sáng được không? Làm sao biết, mình đâu có biết người đó là ai. Mình Tú nhìn cái profile không biết được người đó là ai hay là họ ở đâu, mình đâu có liên lạc được. Thì ý em hỏi là giống như là ở trong group mình hả, nếu mà có người giỏi mình lật mặt ra cho thấy cho nó chạy trốn luôn. Nhưng mà không biết người đó là ai. Tú ban người đó rồi, nhưng mà họ vẫn còn Discord.
Họ vẫn có thể liên lạc với các bạn, cho dù họ bị ban trong group mình, họ vẫn có thể message các bạn. Với lại có nhiều khi người ta vô được ở những hộ ban cái nó lấy cái nick khác nó vô rồi từ từ nó lặp lại, đúng không? Mà chứ không cứ nói gì hoài, chứ không cứ quên in á, chứ không có message riêng cho ai hết á, để cho mọi người biết. Chứ cũng đâu có rảnh đâu mà đi hỏi thăm từng nhà, hỏi thăm từng miền được. Đó, đây nữa nè, Hà Lê cũng bị nè. Hello em. Hà Lê không biết. Dạ sư phụ, em có khỏe không? Ok, Tú đâu có đi giờ mà tôi đi hỏi thăm người vậy trời. Không phải là Tú không muốn hỏi, nhưng mà Tú không có đi giờ. Rồi xong rồi hỏi là chứ em đã từng giao dịch cổ phiếu chưa? Trời đất ơi, vô cúp này là Tú đã dạy mọi người rồi, Tú đâu cần phải hỏi mọi người đấy. Rồi become perfect gì đó, rồi copy trading, đây là copy trade. Tức là sao? Họ dụ bạn đưa tiền vô á, họ alert cho bạn rồi họ chơi theo. Nó Hà Lê tắt cái message cho Tú biết nè. Ban đầu Hà Lê tưởng là Tú, nhưng no, đâu có thì giờ mà Tú hỏi thăm với các bạn mấy chuyện này, hiểu không? Thành ra mọi người cẩn thận nha. Cái người nào mà tên Tú Nguyễn là không phải Tú đâu á. Đừng có đưa tiền, đưa account cho họ là mệt lắm á. Nó hack vô account của bạn là phiền. Sợ nhất là mấy người giống như tuổi mà hơi lớn lớn ấy, mới vô. Họ không biết. Yeah. Đó, sợ mấy người đó. Còn ví dụ mà mấy người nào người ta đủ hiểu biết rồi thì người ta còn người biết là sợ là mấy người lớn tuổi mới vô á. Ví dụ như mới vô để mà tự nhiên thấy có tin nhắn của sư phụ, trời nó mừng giống như là trời luôn á. Giống như là được sư phụ chú có á. Nó đi tâm lý vậy chứ không? Đúng rồi. Với lại có một người đó, có gì đó như Na đó, liên lạc với Tú đó. Ủa, sư phụ có copy trade hả? Tú nói ủa copy trade là cái gì ta? Ban đầu Tú không hiểu Na muốn nói cái gì không? Rồi sau này tôi mới hiểu là cái người kia dụ Na vô cái copy trade. Cho nên Na muốn confirm với sư phụ là sư phụ có dùng cái copy trade hay không? Mà mình không biết copy trade là cái gì. Tức là kiểu như là họ alert rồi mình đánh theo á. Tức là nhiều khi họ dụ bạn đưa account, đưa tiền này nọ kia, họ gạt bạn á. Với lại một số nữa giống như không phải của anh Tú, giống như mọi nó giả là Comcast khi vừa Verizon File, nó gọi mình, nó nói là mấy sáng vừa qua mình có bị cúp điện hay gì, bị interrupt internet không? Nó nói là công ty sẽ hoàn trả tiền lại, rồi nó cho credit lại bao nhiêu đó. Nó cho người phụ nữ, thường đa số phụ nữ gọi nói chuyện nhẹ nhàng xong á, rồi mình nói có, rồi mình đưa cái account cho nó, rồi nó install cái là giống như remote access vô cái computer mình á. Yeah. Như thường là nó đa số là nó hỏi mình, nó mở miệng câu chuyện, nó hỏi mình giống như là nó cho biết mình xài mấy computer hay là laptop để gì chứ, thằng nó biết, nó dò biết có ai chung nhà mình không á. Rồi nó xong rồi á, mình ok xong rồi cái nó vô trong cái laptop mình á, nó đổi mấy cái mã code trong đó, thằng nó track mấy cái này kia, phải không? Xong rồi á, nó mới đưa cho một người khác nữa, tức là nó nói manager của nó là trong financial department, thằng nó cho credit của mình. Nhiều người không biết á, rồi có cái nó nói, nó hỏi mình nhà ban gì chẳng hạn, nó nói xong cái nói nó ví dụ nó credit mình là 400 đi, xong cái nó kêu mình check lại, cái mình lúc trước đó nó đã thuyết cái code ở trên rồi. Mình mở cái bank account mình ra thì mình thấy là dư 4.000 chẳng hạn, cái gì 400 mình đưa 4.000 chẳng hạn đó. Nhưng mà thật sự là nó chỉ cái mã nó sửa đổi cái code ở trên computer mình thôi, chứ lúc mà mình nhìn thì không có.
nhiều người không biết thì sợ nó kêu ok vậy là nó phải bị đuổi việc rồi mình phải gửi tiền lại cho nó bằng cách là đi mua cái debit card hay target card chẳng hạn. Nó cứ hâm mộ này kia hết trơn á. Nếu mà người nào mà biết á, chỉ cần giật cái dây cable hay là tắt cái máy internet, cái máy laptop là tụi nó biến đi. Cái chiêu trò đó rất nhiều người không biết bị nhiều lắm. Một cách hay đó cho thằng bạn nó chỉ á, là thí dụ những trong trường hợp đó bạn sẽ trả lời như thế này. Nó nhưng mà tôi muốn là make sure là anh là người không có scam, thì anh cho tôi số điện thoại, tên công ty, tôi có người anh làm FBI, họ check giùm là nó biến mất liền. Okay. Đúng rồi, như mình không thành vấn đề, nhưng mà đa số có nhiều người phụ nữ, mấy người lớn tuổi, mấy người không biết gì hết trơn á, để nghe tới đâu có biết hù tụi nó đâu. Đó, thì mình chỉ cần nói vậy đó. Bây giờ các bạn gặp những cái cú điện thoại scam vậy, chị nói anh cho tôi số điện thoại rồi để tôi check, tại vì tôi muốn make sure tôi bị scam á, thì là tôi có người anh làm cho FBI á, check giùm. Nó nghe chữ FBI nó chạy mất tiêu, nó cúp điện thoại liền. Ok, mình cứ xạo mình đóng kịch vậy đó. Tôi có người anh làm cho FBI đó, tôi nhờ anh check giùm, rồi nếu mà khi mà anh là đúng người đó thì tôi mới đưa. Ok, đợi chút. Nãy Massive infrastructure partnership announced in September. NVIDIA pledging up to $100 million to help OpenAI build their own data center capacity. The Wall Street Journal says it's stalled, though the deadline of the second half of 2026 hasn't actually hit yet. So that's really important. So the Wall Street Journal is the only one reporting that it's stalled right now. The second deal is NVIDIA's equity stake in OpenAI's current funding round. That's still happening, Scott. Reuters reported OpenAI has been looking at alternatives for chips specifically used for inference, how AI models respond to user queries. The company, though, does already openly talk about working with AMD, Broadcom, and Cerebras for certain workloads, so that's not necessarily new. But OpenAI's infrastructure chief posted yesterday on X that NVIDIA, quote, is our most important partner with our entire compute fleet running on NVIDIA chips. So the bottom line, OpenAI is adding chip vendors for specific needs, but NVIDIA is still the backbone for now. All right, Christina, thank you very much for that. Another reminder, you can catch Jim's full interview with NVIDIA's founder and CEO Jensen Huang. That is tonight on Mad Money. It's 3 giờ Jim Cramer phỏng vấn Jensen Huang. Còn tôi nhận cái text message của UPS. Chúng tôi là UPS. Anh có một cái kiện hàng đang kẹt ở Quan Thế. Rồi là tôi biết xạo rồi. Tại vì UPS không bao giờ nó contact mình. Nó đâu có rảnh mà nó contact mình. Nên các bạn phải cẩn thận. Đừng bao giờ. Với lại mấy cái website giống như của con bên này kia, nó hay trà trộn giống như nó để giống như là ID me rồi phải không? Nó để mấy cái trước ad rồi cái gì đó rồi ID me, chứ không phải của con bên rồi kia. Nó kêu là mình sợ giống như update cái account đó, mình không biết, mình vô cái mình để mấy cái information của mình vô là nó lấy hết luôn cái information của mình đấy. Thì lại vì cái ID me tức là nó là số passport rồi này, mấy cái social security của mình đó là nó hack nhà mang mình là được hết rồi. Yeah, đúng rồi. Thành ra đừng bao giờ đưa information ai nếu mà không make sure được là người đó là đàng hoàng hay không. Mình phải biết người đó đàng hoàng hay không mới đưa, còn không đưa là không đưa. Nó không làm được gì mình hết á. Nếu mà nó nói nhiều quá mà bạn sợ, bạn cứ nói giống như bạn chơi cái chiêu giống như Tú đó. Bây giờ tôi mệt quá, bây giờ tôi không có sure, để tôi hỏi người anh tôi làm FBI rồi ổng nghĩ sao, là nó biến mất liền. Nó nghe chữ FBI là nó biến mất liền. Nhưng lại bây giờ cái mà chiêu giống như là tại vì bà con mình hay share với lại post trên Facebook nhiều quá đó. Yeah. Nó biết mấy account giống như nó theo cái account, nó coi cái face coi gì mình có family member rồi này kia, nó hay tag cho mấy người member của mình giống như nói người này có gì bệnh viện này bệnh viện kia cần cái gì kia. Yeah. Rồi trả lời là dính hết trơn á. Yeah,
Nhà thương nó không có rảnh đâu liên lạc mình. Nhiều khi mình liên lạc nó còn không được nữa, đừng nói nó liên lạc mình. Nhà thương mà liên lạc mình là thấy something wrong. Giờ nhiều đứa nó gạt crypto, nhiều người bị mất crypto đó. Nó đưa Bởi vì có gì có confirm là phải gọi thẳng nói chuyện với gia đình á, hay là cho cái code nhau gì á, chứ đừng bao giờ thách qua thách lại. Không có thách xong rồi là luôn cả nó cho video hình nó cho lại nó capture mấy cái video của mình trên Facebook này kia đó, rồi cái nó nhá, rồi xong cái chừng nó gọi lại nó nói là không có rớt mạng rồi này kia, không có hình, y chang nó scam ở Việt Nam vậy đó. Yeah. Thành ra đó, nhiều khi các bạn donate để mà có C12 mà các bạn cứ liên lạc qua bên Discord là không nên. Tại vì bạn đưa Tú cái trading view ID cũng không only need to know basis, right? Tức là mình không có đưa cái ID gì cho trong public hết trơn á. Nếu mà muốn liên lạc với Tú thẳng qua email, chứ bạn đưa cái ID trong cái trading view nhiều khi có bad apple nó làm chuyện gì mình nó có thể từ cái ID đó nó tìm cách nó biết được cái account của bạn hay something. Điều thứ nhất. Điều thứ hai là ví dụ mình mua 50 xe, 100 xe thì ok, mình nói đùa với nhau sao. Nhưng các bạn dự định mua 1.000 xe con gì đó, đừng bao giờ nói ở public hết. Tại vì nó thấy bạn mua nhiều tiền, nó để ý. Nhiều khi nó tìm được tới nhà nó cướp, nó mệt. Thành ra trong Facebook có nhiều người không biết là show off hay gì vậy. Tôi mới mua 10.000 xe NBA hay gì đó. Những cái đó là dại vô cùng luôn. Tại sao phải nói cho người ta biết là mình mua bao nhiêu xe? Tại vì trong Facebook mình đâu biết who in the zoo. Có nhiều đứa nó trà trộn vào group mình, nó là hacker, mình đâu biết ở đâu. Ok, đừng bao giờ ở Facebook, YouTube, Discord, TikTok, whatever, trong những cái social media, Twitter, whatever, right? Đừng bao giờ đưa những cái thông tin đó ra. Chỉ có người nhà mình hay người thân mình biết thôi, hiểu tôi nói không? Nhưng mà tôi thấy trong Facebook, nhất là trong vườn xanh á, nhiều người khoe là tôi mới mua 10.000 xe con này, 50.000 xe con kia. Để chi vậy? Chứng minh là mình có tiền, là you asking for trouble. Là những cái thằng hacker nó looking for những người đó. Biết đâu được nó tìm tới nhà bạn sao? Đấy, mình đâu có biết nó dùng cách nào, nhiều khi nó nhìn nó cao sao cái nó tìm được cái địa chỉ. Thấy anh này mà mua kiểu 10.000 xe NBA là anh này có tiền đấy. Là mệt lắm. Thành ra đừng bao giờ mà nói số lượng xe mình mua ở public. Không nên. Tại vì giống như Tú Nguyễn đó, có thời gian trong cái group của mình phải không? Tú ban anh đó rồi. Nhưng mà lúc mà ở trong đây bạn nói cái gì là anh ta biết hết á. Thành ra những cái information về privacy đừng bao giờ share ở public. Bất cứ ở đâu, YouTube, Facebook, Discord, Twitter. Bây giờ tụi nó mà chỉ cần biết cái account của bạn là nó từ cái account bạn nó có thể tìm, nó có cái software gì đó không biết phải không, nó có thể tìm được cái địa chỉ của bạn là mệt. Đâu có cần software gì đâu. Anh chỉ cần giống như Facebook mà anh tể tên thật anh, hay là mấy nó track cái mấy cái Facebook cái account anh trên mấy cái mạng khác giống như LinkedIn hay là mình đồ này kia chẳng hạn, rồi nó có trong mấy cái website giống như Radius là nó track được anh rồi. Bỏ tên với lại cái township là loại anh ra thôi. Dạ, cẩn thận.
7 giờ sáng mai có cái ISM PMI cũng có thể move cái market. Đó, như đây là Na bị nè. Contract nó nói là convert cash, click on deposit, copy trade, Ethereum gì đó ra hết. Cái này là scam nha mọi người. Tú không bao giờ hỏi các bạn mấy cái vụ này hết á. Dùng tên Tú, dùng cái hình luôn, thành ra mọi người thấy tên rồi thấy hình luôn là tưởng thiệt. Not me, ok? Cẩn thận. Sư phụ ơi, Yeah. khi nào mà người đó nhận á, sư phụ nói là học trò người như quỷ có học chưa? Có xem hết cái clip của sư phụ chưa? Thì cái đó là thật đó. Đúng vậy. Đúng vậy. Mấy người có nhiều người muốn donate để mà lấy cái C12 cái trước cái tôi mới hỏi xem clip chưa? Chưa. Thôi xem đi tính. Là biết là tôi cái đó mới là thật đó. Yeah. Kiểu mình đưa account deposit là something wrong. Tự nhiên biểu đưa account deposit là sao? Là nó gạt mình rồi. Nó muốn mình đưa tiền cho nó đó. Sư phụ đời nào mà cứ kêu đưa tiền cho em kêu đâu. Không mà nói chuyện là sư phụ kêu có bài chưa? Hỏi gì? Sao học bài chưa? Muốn bị quỳ gối sầu riêng không? Đúng rồi. Câu đó nữa, câu đó là đi vào lịch sử luôn. Bị quỳ gói sầu riêng. Chơi xì làm vậy lộ của sư phụ mà mấy người đó bắt trước tới giờ nó cũng hỏi giống y chang vậy rồi người ta không là trả lời được phải giấu. Bây giờ ai có thể copy sư phụ được đâu anh Khánh. Cái câu đó độc quyền của sư phụ luôn á, bạn đó là bài độc quyền luôn á. Nhưng mà nó biết á, người ta đâu nhận ra được đâu. Thì nghe tiếng nói á, thì còn biết được. Còn lúc nó người ta message vô ta nói sao học bài chưa? Cái giả bộ giống như Hoài Linh á. Sư phụ kẹt lắm nha, nhưng mà sư phụ còn chừa sức cho bạn chết luôn. Giống như Hoài Linh vậy đó. Tôi bận lắm nha, nhưng mà tôi chừa một sức đặc biệt. Bị gạt chết luôn á. Không mà anh nghĩ mỗi lần sư phụ lên chương sư phụ có nhắc kìa là từ từ là người ta biết là sư phụ. Yeah. Nó scam, không muốn mọi người bị. Còn có nhiều người đừng có nói biết người đó luôn mà biểu đưa tiền chơi mà vẫn đưa. Trời ơi, gài thì thôi. Rồi chơi xong thua hết luôn, què cả làng. Đưa tiền người ta chơi mới ghê á. Tại sao vậy? Tại sao phải dài khờ vậy? Tại vì nếu mà người đó chơi giỏi đó, người đó đâu có cần tiền của bạn đâu, đúng không? Mấy người đó là như là người ta có thuật thôi miên hay sao? Đúng rồi, có thôi miên sao á, làm cho mình mê hồn trận. Em nghĩ vậy á, chứ giải gì tiền của mình đưa cho người khác để mà sử dụng như vậy.
Dạ, nhiều người bị rồi đó, phải chuyện thật á. Tại sao có những người như vậy ha, đi cạt người ta để làm gì trời? Bởi vì lâu lâu mà sư phụ nghe sấm chớp đó là mấy cái người đó bị ông trời ông quýnh, không biết chết đâu, không biết mình không biết. Tới ngày tới giờ vậy chứ cũng vậy đó sư phụ ơi. Khanh ơi, mấy gian ác nó sống dài lắm. Mấy gian ác nó sống dài lắm. Không có sống dài không, mà lâu lâu thì nghe thấy sấm chớp mà ở đâu đó vậy chắc nó văng vô bờ, văng vô bụi đến đâu. Anh Khánh có coi phim trưởng không? Hãy coi phim trưởng Hồng Kông, Hàn Quốc này nọ không? Ngày xưa có coi rồi. Mấy gian ác là chết sau không à? mấy thằng này chết trước. Mấy ác nó sống lâu lắm. Lý do đối lộ lý do tại sao mà mấy người đóng vai ác sống lâu? Tại người ta mới coi. Nếu ác nó chết trước người ta không thèm coi nữa. Có mấy người giỏi người ta xuống ta đẩy cắt xê cao xuống trước rồi, còn mấy đóng dở nó bắt đóng tới cuối phim nó trả tiền cắt xê. Giống như cái chuyện Tếu tôi kể rồi là có một số người chết lên thiên đàng, có một số người chết xuống địa ngục, thì ở dưới địa ngục là toàn là dân ăn chơi 4 mùa đấy, có karaoke rồi num ra ở dưới hết. Mấy người trên thiên đàng thì hiền hơn, không có hát hò, không có ăn chơi, hay là không có máy karaoke ở trên. Thì mấy cái người trên thiên đàng mới xuống nói mấy người địa ngục có ê, ở dưới anh có cả 100 dàn karaoke cho tôi mượn cái, trên đây buồn quá. Mấy người nói không, muốn hát thì muốn hát thì xuống dưới đây. Đó, cái cãi qua cãi lại qua, cái người trên thiên đàng mới mát cái ông leader. Thì cái ông leader ở trên thiên đàng ông mới xuống nói chuyện cái ông leader địa ngục á, mấy anh chơi vậy mình cũng là đã cùng chết với nhau thì thôi thông cảm cho tụi nhỏ nó mượn cái dàn karaoke nó không. Cái ông trên thiên đàng ông nói bây giờ tôi nói một lần cuối cùng, anh có cho mượn hay không? Nói không, vậy tôi sẽ mướn luật sư sue anh. Cái ông leader với người sue đi, mấy người lawyer nó chết nó nằm dưới đây hết rồi, đâu có con nào trên đó đâu. Tìm đâu ra lawyer. Mấy luật sư nó gian ác lắm. Chết nó xuống địa ngục hết rồi, nó đâu có thằng nào nằm chết đâu. Đây là chuyện Tếu, đừng có kể những người làm luật nha. Bởi vậy sư phụ Sư phụ kể gì hả? Mấy người làm luật, mấy người nói kiện sư phụ thì. Bởi vậy sư phụ mới hiểu là lý do tại sao mà điều tốt người ta ít học, mà điều xấu thì nó là một chùm nó là vậy á. Tại vì cái câu chuyện là luật sư nhiều khi đen thành trắng, trắng thành đen, là người ta đã nói luật sư gian ác là vậy đó. Giống như cái trận O.J. Simpson nhớ không? Rõ ràng là nó giết vợ nó mà nó cũng trắng tay, nó walk out. Tại luật sư giỏi quá. Bởi vì em nhiều lúc suy nghĩ sư phụ nói mấy người luật sư á không biết là giúp người hay là hại người, em không biết hả? Thật sự mình đâu có biết đâu. Đúng rồi. Người ta có luôn cả hai luôn, giúp cũng có mà hại cũng có nữa. Người ta bẻ trắng tay đen tùm lum la hết. Có hết. Thì bởi vậy câu chuyện đó mới nói là mấy ông luật sư mà chết là xuống địa ngục hết rồi, đâu có ông nào trên thiên đàng đâu, kiếm luật sư đâu ra mà cãi. Hết người kiếm luôn. Trên đó không có luật sư. Nhưng mà nói ra, thật sự nói ra thì mình cũng coi như là biện hộ tí thì cũng hơi thông cảm cho người ta. Tại vì một khi mình ta nhận được cái job đó thì người ta bắt buộc người ta phải làm cái job, đúng không sư phụ? Rồi phải làm sao cho thằng chủ của mình thắng. Đúng. Nhưng mà có nhiều lúc là hơi ó đâm cái là rõ ràng thằng O.J. nó giết vợ nó mà rút cuộc cãi sao nó trắng tay luôn, trắng án luôn. O.J. có 4 người luật sư quá giỏi, người ta quá giỏi, luật sư quá giỏi luôn. Bởi vậy sư phụ mới nghe ông gì ông nói đó, cuộc sống là không có công bằng, công thì có, công bằng không. Các bạn hãy tự làm quen với điều đó thôi. Có một nhóm ở lừa đảo mà ở bên Campuchia đó sư phụ. Dạ, có nghe nói. Lớn lắm đó. Đôi khi người ta bắt dụ những người Việt Nam đi qua bên đó rồi xong xuôi
làm lừa đảo cũng có rồi đủ hết. Đúng rồi, không làm. Hôm trước Thái Lan nó bom qua tụi nó chạy tán loạn hết trơn rồi. Dạ đúng rồi. Bây giờ nó chạy về Việt Nam đâu, nó mướn mấy cái biệt thự bự nó nghe tới trọng bữa trước mới bắt được mớ mấy biệt thự cho không. Anh Khánh nói cuộc sống không có công bằng là em không đồng ý. Có một điều công bằng duy nhất, đó là mỗi người ai cũng chỉ có 24 tiếng một ngày. That's all. 24 tiếng một ngày nha, đâu có ai sử dụng giống người nào đâu. Nó không có một quy luật chung. Cái câu nói đó là của ông Bill Gates trong nói. Ông nói cuộc sống là không có công bằng, các bạn phải tự làm quen với điều đó, là ông Bill Gates trong nói chuyện Bill Gates, em nói là công thì có, công bằng thì không. Nói chuyện Bill Gates mới nhớ ra là bây giờ nó phanh phui ra cái Epstein file á. Wow, rùm beng hết luôn. Giờ mấy ông lớn đang rung á, như Bill Gates là đang rung á, tại vì tên của Bill Gates đầy trong đó, hình ảnh lum lum hết. Cái Epstein file á là cái bẫy của ông Trump mà ông bày ra cho tụi Democrat nó dẫm chân vô đó. Đã 4 năm trước tụi nó làm chủ mà tụi nó không phanh vui ra, mà đợi ông Trump vô mà ông Trump không giữ. Cho tụi em Bondi nó mở rồi cho nó dẫm vô bẫy ổng. Yeah, Bill Gates là in big trouble. Nó có email, nó có hình ảnh hết trơn luôn. Thì có thể là họ sẽ protect những người đó, thì họ cũng không làm quá, hiểu không? Sở dĩ bây giờ DOJ, bà Pam Bondi, bà có những hồ sơ đó ra, mà có nhiều cái bà không có tung ra tại bà sợ hại đến gia đình người đó, hiểu không? Cũng tế nhị. Nhưng mà những cái information của Bill Gates thì đã ra rồi. Còn những cái ông lớn như là Bill Clinton chẳng hạn là họ không đưa ra đâu, để mất mặt nước Mỹ. Còn Bill Gates thì không sao, không? Bill Gates là người thường. Còn những ông chính trị gia, ngay như cả ông hoàng tử An Lê cũng có mặt ở đó, nhưng mà họ không có đưa những cái email, những cái hình ảnh ra. Họ chỉ nói là có mặt ở đó thôi. Tại lúc mà máy bay vô là họ có cái fly log á, người nào đi vô đi ra họ biết hết. Rồi bên DOJ nó mời ông Clinton với bà Hillary ra tòa, hầu tòa đó, mà họ từ chối, họ không ra đó. Chuyện này còn rùm beng dữ lắm á. Nhưng mà có một cái là họ ăn thịt người luôn, có biết không? Mà nó không nói là ai. Thì có một cô người mẫu, người nói tiếng Mễ, thì hình như cô ở trong đó. Xong rồi lúc mà họ thấy họ ăn thịt người đó, cổ mới chạy ra, cổ la làng lên, cổ nói, cổ chạy thoát ra ngoài á, cổ ra ngoài đường cổ la lên. Thì có một cái video clip là thấy cổ đứng ngoài đường cổ la lên, tụi nó ăn thịt người này nọ kia. Rồi nó có thông dịch ra tiếng Anh cho mình nghe, nhưng mà cổ nói tiếng Mễ rồi. Nhưng mà sau đêm đó cô đó biến mất luôn. Biến mất luôn. Chắc bị thủ tiêu luôn rồi. Thành ra cái chuyện này rùm beng lắm, nó có nó liên quan tùm lum hết. Ngay cả ông vua của ông tên gì, Prince Shaw hay tên gì quên mất tiêu rồi, là cũng có mặt ở cái đảo đó luôn. Bill Gates là có đó. Hình như có luôn tổng thống Bill Clinton nữa sư phụ. Có luôn, nhưng mà nó sẽ không đưa ổng ra đâu, tại vì dù sao cũng là tổng thống Mỹ rồi. Có thể nó nói thôi, nhưng mà nó không đưa hình ảnh hay là những cái email gì đó. Nhưng mà cái email của ông Bill Gates thì nó có đưa ra, có bằng chứng luôn, tức là 100% là Bill Gates có mặt ở đó.
Ông Bill Gates sao dại quá trời dại. Ông tiền ông có như vậy, ông đi đâu ăn chơi chả được mà phải tới đó. Khùng điên thiệt, đúng không? Ông là tỷ phú, ông muốn đi ăn chơi, ông đi bí mật cũng ăn chơi ai mà biết. Tới một cái chỗ đó là cái chỗ nổi tiếng là sau này người ta phải biết thôi. Sao ông dại quá thì dại luôn. Mấy người nổi tiếng người ta đâu có đi ăn lề đường này kia bình thường, nhưng họ nó phải có vô chỗ nào đúng giá trị của người ta mới ăn chơi chứ. Nhưng mà mấy chỗ đó nguy hiểm thì ổng ví dụ ổng về ổng đi China đi, ổng làm gì ai mà biết. Hay là ổng đi một quốc gia nào đó, ví dụ đi còn cái chỗ cái đảo Epstein là cái chỗ nổi tiếng, thế nào nhà báo nó cũng biết. Nhiều khi cái ông kêu bao kín đáo bao kín đáo, rồi lấy kín đáo bao nhiêu năm mà lấy chưa. Giờ mới bị lộ thôi. Bởi vậy nó có nhiều cái mà ông vua ông còn chết mà mấy người bình thường chứ. Đụng như mình nghe là ông Bill Gates bị STD mà còn lây qua cho bà vợ ông đó đó anh Tú. Thì nãy tôi muốn nói mà tôi không dám nói, bây giờ anh nói giùm. Tôi muốn nói cái đó mà tôi ngài tôi muốn nói. Yep, đúng. Ông bị dính chấu. Cái đó bình thường, đâu có gì đâu anh Tú. Cái đó mình nói bình thường, không có gì đâu ngại anh Tú. Lớn đó mà. Đúng, nhưng mà có nhiều người phụ nữ đây mình cũng nên tế nhị chút. Với người lớn tuổi đây nữa. Nói đại khái là ông nghiêng cho bồ là được rồi. Thì đúng, ông có bị cái infection. Rồi ông truyền cho bà vợ. Có thể vì lý do đó, Tú đã nói khéo các bạn rồi. Là bà vợ bà ly gì ông Bill Gates là vì cái vụ đó mà tôi không nói ra lý do đấy. Bà ly gì ổng là vì vụ đó đó. Mà nghe sư phụ kể câu chuyện này trước anh đâu mua Microsoft chứ sư phụ. Em ghét ổng luôn. Mình mua mình sưng chơi mà đâu có mua long term đâu. Thành ra là tôi không mua long term. Mình mua cái stock nào mình phải biết theo của người đó ra sao. Có đạo đức hay không? Đó là mua long term. Còn mình mua mình ăn mì ăn liền thì không sao. Hit and run. Bởi vì bữa hổng có chị nào hỏi về ông Bill Gates, em mới nói coi cái bộ phim mà The Pirate of the Silicon Valley á, là từ hồi thời trẻ ông đã xấu rồi anh Khánh. Nhưng mà chưa hiểu, bây giờ mới hiểu, giờ đỡ mua giờ mới hiểu. Ok, lâu đưa đỉnh chút cũng được, không sao đâu. Chứ bây giờ anh mua anh đánh swing ok. Không, nhưng mà sư phụ nói cái nào mình đã biết nó là không có đạo đức, không tốt, không. Thì Tú đã nói mà Tú đã nói là ổng không có đạo đức. Tú dùng cái chữ đó thôi là bạn hiểu rồi. Tôi nói là lý do Tú không mua Bill Gates cho long term. Ấy quên, Tú không chọn Microsoft là một trong những con rùa đó là vì Tú thấy ông Bill Gates không có đạo đức. Thành ra Tú không có chọn nó. Chứ công ty Microsoft là công ty tốt. Thì mình có nhiều stock mình chọn mà đâu cần phải chọn Microsoft đâu. Dạ. Bây giờ em biết là em phải ghi vào sổ dán cái chữ to trước mặt nó được. Không đạo đức Tú không mua. Tú biết hết mấy cái chuyện này, Tú biết hết đó. Mà anh Khánh nghe sư phụ kể hoài cái vụ mà ông short stop Tesla sao? Rồi ông short stop Tesla nữa. Ý nói là sư phụ không có tuyên bố là không chơi. Thì tôi em chưa hiểu, giờ mới hiểu. Rồi giờ em tụ bài. Tại vì Tú cũng muốn nể những người lớn tuổi đây, Tú không muốn dùng cái chữ STD, ok? Tú chỉ nói là ông không có đạo đức thôi. Là bà vợ ly gì là phải hiểu rồi. Là coi như ổng gái gú nhiều quá. Làm lên sư phụ ơi. Thì đó, cứ hold on là nó lên thôi. Đừng có cut loss là hối hận rồi. Tại sư phụ nói mình có nhiều stock để mình mua có lợi, tại sao mình mua con đó mà mốt em chừa mặt thì công ty đó ra luôn. Mà ổng dài quá, ổng nhiều tiền ăn chơi 36 kiểu, tại sao đi tới cái đó chỉ giờ lộ ra hết luôn. Tại ổng mới được 34, ổng thứ 2. Mà cái vụ ổng dùng cái người bên Phi Châu để thử thuốc vaccine của ổng em cũng chưa có biết là rõ ràng có đúng thiệt không nha anh Tú, em cũng nghi ngờ thôi. Tú là Tú nói cho các bạn là ngoài cái chuyện gái gú đấy, cái chuyện ổng short Tesla là ổng sai. Ổng có quyền short nhưng mà ổng sai cái chỗ đó, ổng là người về năng lượng, về green energy, bảo vệ môi trường, mà công ty Tesla là công ty làm xe điện là bảo vệ môi trường, mà ổng lại short Tesla là thấy ổng queer rồi đấy.
Điều thứ hai là ổng có cái Bill Gates và Melinda Foundation, là ổng làm charity. Đúng, ổng có làm. Nhưng có những cái hồ sơ, để bữa nào tôi tìm cho tôi có những cái clip, là ổng mua rất nhiều farmland ở Nebraska, Oklahoma này nọ kia, để mà ổng trồng những cái cây cối gì đó, để mà ổng làm artificial food. Tức là ví dụ mình ăn thịt bò là từ con bò ra, đúng không? Nhưng mà ông Bill Gates ông có cái mộng là ông làm cái thịt bò giả, để mà ăn không có cần phải giết bò. Đó, đại khái vậy. Nhưng mà ông lại đầu tư vô những cái công ty thuốc, mà cái công ty thuốc đó sau này người ta mới hiểu đó, là nếu mà bạn ăn đồ ăn giả đó, nhiều khi có nhiều người không, cái immune system không chịu được là sẽ bị bệnh, đau bụng hay gì đó. Thì ông lại mua những công ty đó để chế những cái thuốc đó. Thì khi mà bạn đau bụng, bạn phải mua thuốc của ổng. Ủa, anh làm charity kiểu gì trời? Anh đã làm charity, anh phải làm all the way, đúng không? Mà ổng chơi cái màn, ổng biết trước là sẽ có người bị. Thì lúc đó ổng bán một viên thuốc $1,000 bạn cũng phải mua thôi. Tức là ổng vẫn có cái mộng make money, chứ không phải ổng làm charity. Tôi thấy cái điều đó là tôi thấy ông này something wrong. Còn trước, lúc mà từ đầu Microsoft thành lập, tôi đọc cái tiểu sử của ổng là tôi rất là khâm phục, là một người rất là thông minh tạo ra Microsoft đấy. Nhưng sau khi ông thành công á, ông biến thành một người khác. Những cái gì mà ông làm charity á, hoàn toàn không có sự thật. Ông chỉ giả mạo thôi. Trong khi cái người mà thành lập cùng với ổng, co-founder là ông Paul Allen, là người nói là làm. Đấy, thí dụ nói mua cái đội Seahawks, để giữ đội Seahawks lại là ông bỏ tiền ra ông mua. Rồi ông mua một miếng đất rất lớn ở thành phố Seattle, để mà ông bảo tồn cái environment, tức là không ai được chặt cây hết. Tại vì có thời gian xây nhà đó, họ vào rừng họ chặt cây để họ xây nhà. Ông mua nguyên miếng đất, ông không cho ai đụng vô hết, để cho người ta đi hiking này nọ, thiên nhiên đó không? Tức là ông Paul là ông làm chuyện tốt thấy rõ ràng luôn. Còn ông Bill Gates ông làm thì mình không thấy đâu hết trơn. Thì cái lúc mà ông bắt đầu ông làm Microsoft thì ok. Nhưng từ ngày mà ông nghỉ, ông rút lui Microsoft, ông chỉ nằm trong board director thôi, thì ông mướn giờ ông Satchai làm CEO đấy. Thì sau khi ông rời Microsoft, ông biến thành một con người khác. Ông không phải là Bill Gates hồi xưa nữa. Đó là sự nhận xét của Tú. Thành ra 5 năm trước, 4 năm trước gì đó, lúc mà chọn 5 con rùa là Tú nhất định Tú không chọn Microsoft. Nhưng mà không có nghĩa là Microsoft là công ty xấu. Microsoft là công ty tốt, nhưng giống như mình giận cá chém thớt vậy, hiểu không? Thấy người CEO vậy mình không có nể, nên mình không chọn thôi. Anh ta không có đạo đức, rồi gái gú, rồi bà vợ ly dị nữa. Anyway, chứ Bill Gates là một người rất là giỏi, rất là thông minh. Cái IQ của Bill Gates là 160 luôn á. Hơn cái IQ, còn hơn là cái Windows mà 3.1 lúc nó ra cái Windows đầu tiên mà 3.3.1 mà bắt đầu mà xài con mouse, Tú hết xài cái floppy drive, cái hard drive boot up á, là ông ăn cắp idea đó của bên ông Steve Jobs. Ông đầu tiên, ông Steve Jobs đó anh, ông ăn cắp cái Windows, cái con chỉ con chỏ đó luôn đó, chứ đâu phải là của ổng. Paul là bạn thân của Steve Jobs á, ông vượt qua đó. Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà lúc đó mình không biết, sau này mình mới biết. Nhưng mà ổng là người tỷ phú, tiền xài không hết. Ăn chơi gì thiếu gì kiểu ăn chơi. Tự nhiên chung vô cái đạo đó, bây giờ coi như là xong hàng luôn rồi. Nó phanh phui ra, bây giờ ổng là quê độ luôn á. Hồi xưa em đi làm hãng, anh Tú, mấy anh sếp của em nó ngộ lắm, anh Tú, mấy anh VP, mấy anh CEO nó ngộ lắm. Khi mà nó giàu đến một cái mức nào đó rồi nha, là nó bắt đầu nó qua tới nó chơi ba cái cocaine, cái trắng, mà cái cuối cùng của tụi nó là nó đổi hệ anh Tú. Nó đổi hệ luôn. Tụi mà có tiền giàu nó nhiều cái trò quái đản lắm, rồi nó ngủ chung, nó share vợ chồng với nhau nữa Tú. Trong cái hãng của em hồi xưa em làm trong hãng, em biết có mấy anh CEO của em vậy á. Ồ, ghê vậy. Oh, that's sick. Yeah, sick. Tom Cruise hồi xưa có làm một cái phim Hollywood nói về vụ đó của dân nhà giàu đó sư phụ. Đúng, có coi phim đó. Yeah, ghê sợ luôn.
Nó Khi có một giàu cái quá rồi trở thành biến thái hay sao? Yeah. Mà ông đã giàu quá giàu rồi, mấy năm trước là ông đã là người giàu nhất thế giới rồi xong xuôi mà tại sao số Tesla làm gì, ăn được bao nhiêu đâu mà để mang tiếng? Không, Ông đâu có sót vì tiền đâu. Đó là cái điểm số chính. lấy gì lấy tiếng hả? Không phải, ông ghét thằng Elon. Tại vì ông Bill Gates là theo cánh tả, Elon là theo cánh hữu. Hai người kỵ rơi nhau, giận cá chém thớt. Bởi vì thằng Elon nó mới hỏi đó, anh là một người bảo vệ môi trường mà tại sao anh short Tesla, mà ông có bao giờ ông trả lời câu hỏi của Elon đâu. Chứ thằng Elon nó đâu care short hay không, tại vì thế giới này short là legal mà, hợp pháp mà. Ông muốn short là chuyện của ông, nhưng mà ông là người bảo vệ môi trường thì không hợp lý lắm. Giống như giờ các bạn là ví dụ như ca sĩ Mỹ Tâm là sponsor quảng cáo cho Pepsi, thí dụ đi, nhưng mà ở nhà thì uống Sprite. Ủa sao kỳ vậy? Nếu mà là người đại diện cho Pepsi thì uống Pepsi, chứ tại sao uống cái nước khác? Đại khái là vậy đó, nó không make sense. Chứ bây giờ ca sĩ Mỹ Tâm muốn uống cái gì, tôi nói thí dụ thôi chứ không phải là thiệt, phải không? Tức là ông bảo vệ môi trường mà ông lại đi short một công ty bảo vệ môi trường là sao? Tức là ông ghét Elon, thù vặt á. Bị cái cộng đồng Tesla trên YouTube nó chửi Bill Gates quá trời cái vụ đó. Mà không phải short ít đâu nha, không phải short 1-2 ngàn xe, short cả tỷ bạc. Trong cái quá khứ bao nhiêu năm đó, ông short cả tỷ bạc chứ không phải giỡn đâu. Nhưng mà ông thua banh sát, ông short Tesla ông đâu ăn đâu. Thành ra đó, mình short stock á là mình sẽ ăn chứ không phải là không đâu, nhưng mà nó theo Tú là nó đi sai cái đạo lý, hiểu không? Tức là mình phải trù quẹo công ty đó thất bại là mình đã sai rồi. Mình là công dân Mỹ mà mình short một công ty Mỹ, tức là mình muốn công ty Tesla nó thất bại càng nhiều mình ăn càng nhiều. Sao kỳ vậy? Anh là công dân Mỹ mà anh cứ trù quẹo công ty Mỹ thất bại. Đấy, thì ra cái trận mà financial crisis á, là Michael Burry á, là short the hell of cái mortgage backed security bond á, làm cho bao nhiêu người bị foreclosure, bị bankruptcy loạn hết. Nhưng mà Michael Burry ăn tiền, anh ta ăn a lot of money, mấy trăm triệu gì đó không nhớ nữa. Nhưng trong khi đó cả triệu người Mỹ họ banh xác. Thì mình ăn tiền kiểu đó mình có happy hay không? Nếu mà bạn cảm thấy happy thì go ahead and short stock, ok. Tối bạn ngủ yên không? Tối bạn nằm ngủ bạn có ngủ yên giấc không? Nếu mà ngủ yên giấc thì ok, cứ việc short. Nhưng có nhiều người họ ngủ yên giấc, họ không care, đúng không? Còn mình là không được rồi, mình làm mấy cái chuyện thất đức đó là mình ngủ tối mình ngủ không được thì đừng nên làm thôi. Chứ không nói ai đúng ai sai hết. Tôi không nói những người đó short là sai. Tôi chỉ đặt cái câu hỏi là bạn short Tesla hay là Boeing nó phải sập tiệm thì bạn ăn, thì tối bạn ngủ yên lòng hay không? That's it, yes or no. Nếu câu trả lời yes thì ok, short tiếp đi. Mà nếu câu trả lời là no là đừng bao giờ short stock hết. Mà đánh option không short đâu có được. Đấy, đánh option là sometimes bạn phải put. Mà put là hình thức short rồi. Cho nên tôi ngăn cản các bạn đánh option là vậy, chứ tôi không có quyền phạt. Tôi khuyên thôi chứ tôi không có quyền ngăn cản rồi. Tôi chỉ khuyên thôi, còn bạn nào muốn đánh option là chuyện của bạn thôi. Tôi chỉ nói cái tình lý ra để cho các bạn hiểu tại sao tôi ghét short và ghét option. Đúng không? Bây giờ bạn short Tesla nó bankruptcy càng tốt. Tại vì nếu mà nó bankruptcy là nó rớt xuống còn có 100 đồng là bạn ăn nhiều lắm, đúng không nè? Tại sao mình là người Mỹ mà mình muốn công ty Mỹ thất bại là sao? Nó không make sense. Dạ, cái đó ảnh hưởng tới market rồi, S&P 500 rồi 401k rất là nhiều người. Yeah. Nhiều người. Bây giờ công ty Tesla, công ty Boeing nó có 150.000 công nhân viên, họ có 401k. Bây giờ bạn short Boeing, nó rớt 10 đồng một xe là cái 401k người ta rớt. Bạn có happy không? Bạn ăn. Nhưng mà trong khi 150.000 nhân viên của Boeing khóc, tối bạn ngủ có yên hay không?
Vậy thôi, câu hỏi vậy thôi, nếu mà yes thì ok, cho tiếp tục. Mà nếu mà bạn ngủ không được thì đừng nên sốt. Đơn giản vậy thôi, chứ không, tôi không nói ai đúng hay sai đó. Tại vì cái vấn đề sốt là hợp lý, quên là hợp pháp, legal, chứ không có trái luật. Mình có quyền sốt, chỉ là mình không nên sốt thôi. Nhưng mà nhiều người không có hiểu, nhất là những thầy trẻ ở Việt Nam mới qua, họ đâu có care, nhiều khi họ cũng không có quốc tịch Mỹ nữa, họ chỉ có thẻ xanh thôi. Tôi chỉ đoán vậy thôi, tôi đoán mò rồi không? Đó, họ chưa hiểu được là cái nước Mỹ này nó giúp bạn biết bao nhiêu người tị nạn. Đấy, từ năm 75 đến bây giờ đi vượt biên boat people, đại khái gì mà bạn qua Mỹ nó cho bạn ăn welfare, nó cho bạn đi học, rồi bạn có cái job, nuôi vợ nuôi con bạn bây giờ học thành tài là nhờ ơn của nước Mỹ. Thì mình không giúp nước Mỹ thì mình đừng làm gì hại nó. Đó là cái lối suy nghĩ của tôi vậy đó. Tôi không biết là các bạn có đồng ý không, I don't know, nhưng mà that's how I see it. Còn những người như Matthew, right, mình rất là khâm phục là anh ta đi lính Mỹ, là anh ta đi lính Mỹ để bảo vệ mình, đúng nè, anh ta serve, anh ta phục vụ nước Mỹ, right. Còn mình không có đi lính Mỹ, mình chỉ đi làm đóng thuế thôi, thì mình cũng đừng nên hại nó. Nước Mỹ nó đâu có làm gì hại các bạn đâu. Phải, mình phải cảm ơn nước Mỹ, đúng nè. Nếu mà không có nước Mỹ bây giờ mình có ngồi đây không, hay là hình như bây giờ chú đang đi đạp xích lô ở Việt Nam rồi, đúng không? Nghèo rách một đời bên Việt Nam đi đạp xích lô rồi, hay là đi bán mía, bán gì ngoài đường rồi something. Nhưng mà bây giờ cuộc sống của tụi mình là middle class rồi, mình phải trả ơn nước Mỹ đó, tại sao hại nó. Nhưng có nhiều người không hiểu đến cái chuyện đó đâu, họ don't understand it. Thành ra Một chuyện gì nữa là sư phụ, chuyện gì nữa nè là như tổng thống Trump hiện tại bây giờ ổng đi đâu ổng điêu cái này điêu cái nọ, ổng cố gắng ổng đem tiền về cho nước Mỹ, mà trở ngược lại em thấy có nhiều người nghe sư phụ lại chửi ổng mà lại dính líu với lại tiền chính phủ. Yeah. Em suy nghĩ, em nói cái đó đâu make sense đâu, nếu ổng không đem tiền về, tiền đâu có tiền đâu cho cái người đó nữa. Đúng. Em biết là em nói cái này là đụng chạm rất là nhiều người, nhưng mà cái đó mình thấy nó kỳ sao á, nó không make sense. Yeah. Cái chuyện á là vì cái tín ngưỡng, hoặc là họ bị brainwash, right? Bởi vì cái chuyện đơn giản mà mọi người sẽ không cãi được là tụi ai nó đi bắt ai. Trước khi nó vào cái nhà người đó là người ta cản nó, thì nó đưa cái tờ giấy ra, nó cầm cái tờ giấy có cái hình của cái thằng criminal, nói tôi muốn bắt người này là hãm hiếp phụ nữ, giết người gì đó, bắt trẻ em, whatever, right? Là cái địa chỉ đó, cái nhà đó, chúng tôi sẽ vô bắt cái người đó. Mà người ta không cho vô, người ta còn đập xe rồi chửi tụi ai nữa. Why? Nó không make sense. Nếu mà nó vô nó bắt một người công dân Mỹ thì ok rồi, anh làm vậy là trái luật rồi. Nhưng mà nó vô nó bắt những đứa criminal, những đứa mà đầu trâu mặt ngựa của gangster này nọ kia không à. Chứ tụi ai nó đâu có đụng với người Mỹ đâu. Mà bên kia họ có một số người, không phải là hết phải, một số người họ ra hiệu biểu tình, họ ngăn chặn không cho tụi ai bắt, rồi rốt cuộc sao? Là thằng đó chạy trốn. Lúc mà sau khi họ vượt được cái hàng rào đó rồi á, họ vô tới nhà thì thằng đó nó mất tiêu rồi. Bây giờ nó on the loose, nó có thể hãm một cô gái khác, hay là nó giết một người khác thì sao? Nhưng mà họ vẫn phản đối, họ muốn defund ICE, họ muốn bắt tụi ai get out. Ông thị trưởng của Minnesota, ông còn lên TV ông nói get the F out here, mà ông spell out cái chữ F luôn á. Ông nói ai get the F out here. Tôi không hiểu được là tại sao họ binh những người criminal mà không binh những người ICE. Tôi không hiểu cái logic. Maybe mình không đủ trí khôn để mình hiểu. Ok. Mình thấy rõ ràng như ban ngày luôn mà họ không thấy. Bây giờ Minnesota là nó biểu tình loạn cao lên, nó đâu có cho mấy ông ai vô bắt mấy thằng criminal đâu. Ủa nhưng mà họ có warrant để vô cái chỗ đó không sư phụ? Hay là họ chỉ đưa tờ giấy thằng này mang tội này mang tội kia thôi? No, không cần warrant. Theo cái luật á, là thí dụ thằng cảnh sát nó tới nhà Tú, thí dụ như Hansen Mac là Tú là người criminal, nhưng mà Tú chưa bị conviction bao giờ, thì nó không được quyền bắt Tú, và nó cũng không được quyền vô nhà Tú, nó phải có cái warrant.
Đó là luật Mỹ. Nhưng nếu cái người đã bị convict rồi, nó có hồ sơ rồi mà nó tìm không ra thôi, tức là kiểu như on the most FBI wanted list á, tức là cái tên đó nó đã có giết người 3 lần, hãm phụ nữ 4 lần, ví dụ đi, nó có cái record rồi, nó không cần warrant. Tại cái đó để đủ convict nó rồi, chỉ đi bắt nó thôi. Giống như bây giờ bạn Thì nó có thể nó vô được mà nó đâu có ngăn cản nó được, thì ai cũng vô bình thường được chứ. Họ không cho vô mấy vấn đề, họ đứng làm hàng rào, họ không cho vô. Họ nhổ nước miếng vô xe rồi họ đá xe rồi. Tụi ai nhiều đứa nó hiền á, nó sợ nó chạy. Còn những đứa mà nó cứng cửa, nó đứng lại, nó chống, quánh qua quánh lại, rồi rút cuộc bắn chết người đó. Cái anh y tá đó, anh giằng co đó. Thì ban đầu á, CNN nói là cái anh y tá này anh là một người rất là hiền lành, có công việc ở nhà thương, mà tại sao giết ảnh? Nhưng mà sau này tụi DOJ nó đưa ra cái clip khoảng mấy tuần trước. Chú cha anh ta ra đá xe ai luôn, dữ dằn, chứ đâu có hiền đâu. Với lại đụng chạm gì cái mấy cái người trước nữa sư phụ, có em có coi tin tức về cái clip đó sư phụ, là anh ta là trước đó là dữ dằn lắm. Dữ dằn chứ đâu phải người hiền đâu, đó thì bởi vậy. Cho nên là lần này người ta mới cảnh giác ổng đó. Nhưng Tú chị không hiểu á. Ok, ở Mỹ mình có quyền freedom of speech, là mình có quyền ra phản đối, nhưng mà Tú không hiểu là những người biểu tình đó họ phản đối cái gì. Tại sao họ phản đối? Mình đi bắt mấy cái người đó, họ đi bắt người criminal, người tội phạm, mà tại sao phản đối là sao? Tú không hiểu. Họ bị brainwash. Thì đó, CNN nó lên nó nói là mấy người này là vô tội. Trời đất ơi, ông Trump có một hôm ổng trên TV ổng nói là tôi có 10.000 tấm hình, nhưng mà tôi chỉ đem ra 100 tấm thôi. Mà ổng cố tình ổng qua hết 100 luôn. Tấm thứ nhất này nè, hãm hiếp phụ nữ nè, tấm thứ nhì giết người nè, tấm thứ ba là gì nè. Ổng làm 100 lần cho nhà báo thấy rõ ràng là 100 người criminal đó, mà ổng nói trong cái thùng nó có cả 10.000 cái luôn, mà ổng không đem ra, ổng chỉ đem ra 100 cái rồi. Tức là ổng try to prove the point là những người ai họ bắt criminal, chứ không phải họ đi bắt người công dân Mỹ đâu. Rồi bây giờ bên cánh tả nói mấy người ai phải tháo mặt nạ ra. Are they stupid or what? Sorry, tôi dùng cái chữ là they are dumb shit. Tại sao? Là những người ai họ đi bắt ai? Họ đi bắt những thằng tai to mũi lớn, những thằng gangster, right? Những thằng MS-13 là những thằng gang của Mễ trong thế giới đó. Nếu mà nó biết mặt, nó có thể, bạn biết tụi gang mà nó giết bạn, nó không giết bạn đâu, nó giết cả gia đình bạn luôn. Nó mà biết mặt mũi người đó, nó tìm được nhà đó là nó tới nó giết gia đình luôn á. Thành ra lý do tụi nó đeo mặt nạ là tại vì nó không muốn mấy thằng gang biết mặt nó. Mà bây giờ bên cánh tả nói là bây giờ tụi ai muốn bắt ai phải bở mặt nạ ra. Họ có điên không vậy? Bây giờ đó, thí dụ cái người mà thượng nghị sĩ nói câu đó, nếu mà gặp Tú tôi sẽ hỏi ok, nếu con của bà làm ICE đi bắt mấy thằng gangster, bà có đồng ý con bà tháo mặt nạ ra không? Yes or no? Are they stupid đúng không? Nhiều khi tôi ngồi tôi nghĩ, tôi không dám vô cái đũa cả đám nữa, tôi chỉ một số nhỏ rồi đấy. Một số nhỏ bên cánh tả, they are dumb. Hay là they insane. Họ bị điên khùng ơi. Mình phải nghĩ á, cái người ai á, vợ người ta đó, chỉ cầu á, là ông chồng sáng đi làm chiều phải đi về lại. Nhiều người á, chồng làm ai á, sáng đi làm chiều không về, chết, bị tụi kia nó bắn chết rồi. Cái job nó rất là nguy hiểm. Mà tụi gangster đó là không phải nó có súng lục, nó có AR-15, nó có M16, nó có lựu đạn luôn. Mà bạn biết những cái thằng gangster đó
Nó mà thù bạn rồi đó, nó giết cả gia đình bạn luôn á, chứ không phải nó giết thằng ai không đâu. Thành ra đó là cái lý do chính họ đeo mặt nạ. Bây giờ biểu họ đưa mặt nạ ra, sao họ dám đi làm? Bảo đảm mấy thằng ai nó không chịu đi. Nếu mà cái luật mà bên cánh tả bắt tháo mặt nạ đó, tôi nghĩ tụi ai nó không dám đi đâu. Biết mặt nó là nó biết gia đình luôn. Nó sẽ dùng cái face recognition. Bạn nghĩ mấy thằng gangster mà thứ dữ nó không có face recognition software à? Nó sẽ tìm được cái địa chỉ người đó luôn, là xong hàng. Mà bây giờ bên cánh tả suy nghĩ sao mà kêu mấy ai tháo mặt nạ ra? Đi crazy quá. Thành ra nhiều khi tôi ngồi tôi nghĩ, tôi không hiểu một số người bên cánh tả họ nghĩ cái gì nữa. Mình phải protect cái người law officer của mình, chứ không có protect mấy thằng illegal. Which side are you on? Bây giờ tôi chỉ nói một cái đơn giản thôi. Thí dụ chồng của bạn là ai, con trai của bạn là ai, bạn có để kêu những người đó tháo mặt nạ không? Yes or no? Tội nghiệp họ. Cái job đó rất, cảnh sát còn không nguy hiểm, nhưng mà mấy thằng ai rất là nguy hiểm luôn. Tại vì cảnh sát á, cùng lắm là nó deal với mấy thằng gangster có súng lục thôi. Một băng đạn 13 viên rồi đấy. Cái Glock 19 là 13 viên đấy. Nhưng mà mấy thằng gangster nó có súng machine gun luôn. Nó có lựu đạn luôn. Đâu có giỡn mặt gì mấy thằng đó đâu. Anh nói tôi không understand. Rồi bây giờ lòi ra là ông Tim Ward, governor là ăn hối lộ. Ông thị trưởng cũng ăn hối lộ. Để mà ăn tiền cho tụi Somali đó. Nó ăn welfare mà đi xe Mercedes. rồi nó gửi, năm ngoái nó gửi tiền về Somalia là gần 800 tỷ luôn á. Rồi cái cô dân biểu em đi sắp đi rồi. Dạ, cái cô Olima gì đó là người Somalia đó. Cổ làm dân biểu mà cái access của cổ là $30 million. Where the hell is money coming from? Anyway, chú chỉ thấy là nước Mỹ này bây giờ nhiều người suy nghĩ sao, I don't understand it. I don't get it. Mấy ngày nay có ai trade SNDK với lại WDC không? Không, hôm nay tập trung mua mấy con kia hết tiền rồi. Trên YouTube quá trời luôn, hai con nó chơi ra vô là ăn ngon luôn á. Shop con nào rebound cũng đỡ. Yeah. Chắc là tại vì không có chiến tranh với lại không có shutdown. Kể bây giờ nhìn AMD nè, cái nếu mà nó ra earning là tôi biết liền. Đấy là xanh lại rồi. Thấy không? Hồi nãy tôi nói mua đi, đừng có bán, đừng có cut loss. Hô là nó come back rồi đó. Rồi, hết giờ, chờ em đi ra.
with Mike Santoli. Stocks sinking across the board, but well off the worst levels of the session. Small loss for the Dow, S&P 500 down about 1%. The Nasdaq lower by 1.5%. The Russell turning positive. Software gets slammed, chips get wrecked, and crypto crushed. But we've also got a long list of earnings reports due out in the next few minutes. AMD and Chipotle, chief among them, were also all over today's big moves. Let's start with Seema Modi on the carnage in tech. Seema. Michael, the software complex unraveling today as investor unease rises around the threat of Anthropic's cloud and how fast it could challenge the incumbents in software today. It was the large cap names like a Salesforce, Adobe, Snowflake that traded down sharply, but then that extended to companies like Legal. LUMN, Lumen Technologies, reporting 23 cents. The estimate on Lumen was a loss of 23 cents, or actually a loss of 27 cents on the adjusted number. That's a beat. Revenue $3.04 billion. The estimate was $3.04 billion. That's in line on revenue for Lima Uniform Michael November. Các bạn là nghe giọng của Bank Singapore á, mỗi lần nó có earning nó báo cho mình á. AMD chưa ra, chắc 1:15 nó mới ra. AMD lên 1 đồng mấy. Chắc nó biết hay sao mà nó lên nè. Nhưng mà earning chưa ra nha. LITE Lumentum reporting $1.67. The estimate was $1.40. That's a beat for Lima India Tango Echo. Revenue of $665 million. The estimate was $646 million, so that's a beat for Lima India Tango Echo, LITE. AMD lên 1.86 mà chưa ra earning. SWKS Skyworks. Skyworks reported $1.54, the estimate $1.40, revenue $1.035 billion, the estimate $1.001 billion. That's a beat for Sandy Whiskey Kilo Sandy, SWKS. SWKS, beat earning. Chưa ra, chắc 11:15. Thường mà bây giờ nó chưa ra là chắc 11:15 nó mới ra, hay 11:20 gì đó. FNCI. TTWO, Take Two. Take Two reporting a loss of 50 cents. The estimate was a loss of 39 cents on the GAAP number. SMCI cũng chưa ra luôn. So that is a wider loss than expected on the GAAP number. Revenue $1.7 billion, the estimate $1.589 billion. That's a beat on earnings.
for Tango Tango Whiskey Oscar. EMR Emerson Electric reported $1.07 on the gap number. The estimate was $1.06, so that's a penny beat. Sales of $4.35 billion. The estimate was $4.347 billion for Echo Michael Romeo. AMD Bank Singapore nó nói là expect report higher. HRB, H&R Block reporting a loss of 84 cents, better than the loss of $1.87 that was expected. Sales coming in ahead at 198.8 million versus 187.5 million expected. So that's a beat for HRB, H&R Block. Ủa FMCI ra rồi hả? Sao cho Bank Singapore chưa có ta? Shares of Silicon Labs right now off the highs, hit a high of $91. Right now up about $50 on that report that they could be acquired by Texas Instruments. That's Sandy Lima Alpha Bravo and Tango X-Ray November. Big spike on Silicon Labs. Ồ, sao thằng Benzica này chậm á? SMCI ra rồi mà thằng Benzica chưa thấy. SONO, Sonos reporting 93 cents. Thì nó lại sư phụ ơi. Hả? The estimate was 54 cents. That's a beat for SONO. Có thể thằng Bank Singapore nó không có care thằng SMCI. BHE Benchmark Electronics reporting 71 cents. Refresh. Đó, Bank Singapore nó không show SMCI. AMD biết. Ủa sao người Sài Gòn sao quê sao biết trước Tú ra? Sao mấy này nó bị gì đó? AMD nó ra rồi hả? Người Sài Gòn sao quê đó có cái link không? Link ở đâu vậy? Có cái link về report không? Gửi cái link thử coi. Tin tức lấy ở đâu ra vậy? Sao lại đó? AMD người đẹp Sài Gòn gì đó nói là biết và Bank Singapore nó chưa ra luôn. What the hell? Là hôm nay nó bị gì rồi? Nó bị delay hay something? Sao người Sài Gòn xa quê nói là biết Yahoo app. AMD ra chưa các bạn? Em chưa nghe vậy trên sư phụ. Người đẹp lấy ở đâu ra vậy? Người Sài Gòn xa quê gì đó. Đâu thấy gì đâu. Yahoo đâu có thấy gì đâu. Are you sure? Sure là AMD người Sài Gòn xa quê nói là gì? AMD biết. Kevin chứ. Kevin nói AMD biết ở đâu vậy? Kevin KASP đấy. Sao kỳ vậy đó? SMC2 đang rớt á. Nếu mà AMD nó ra là nó nhảy loạn cao lên rồi. Bây giờ nó vẫn còn đi giống như đi sideways hả? Chưa ra đâu có thấy đâu ta. Kevin nói là AMD biết kìa trong YouTube đó.
Lấy information ở đâu vậy ta? Em đi đang lên mà xuống đâu. Nhìn trên màn ảnh nè, em đi nó đang lên đồng 3 nè. Nhưng mà nó chưa có, nếu earning là nó nhảy, một là nó bắn lên hay bắn xuống rồi. Em đi chưa có đâu. CNBC nó cũng đâu có nói là em đi có đâu. I don't think em đi ra. Nếu ra là tụi CNBC đã nói rồi. Since the fall of last year. How would that market absorb potentially many tens of trillions of dollars in new supply from these AI companies coming public? You know what? You will see more adjustment, right? And so that is where the market is trying to figure out, right? So I think you have massive private company, Anthropic, OpenAI, and now you have the link between what Elon Musk is trying to put together. So I think that is a genuine point. So if you have trillions in new supply come, people have to make room somewhere to sort of accommodate those private companies. And I think this process will continue to go on. But my point is, it doesn't necessarily mean that today's losers will continue to be losers as that happens. Rồi em đi ra rồi. Ra rồi nè. Bay rồi đó, em đi bay rồi. Right now the market has đó bây giờ mới ra nè, thấy không? Cái tóc nó nhảy vậy mới ra, chứ còn mấy người nó ra đến tào lao à. Nhảy là cái xô sao cũng nhảy lọt cào luôn đó, chứ còn nếu mà nó ra là nó phải nhảy chứ đâu đứng yên chỗ đâu. Thấy không? Thấy cái giá nó nhảy dễ sợ. Đọc coi nó ra kiểu này khó đọc dễ sợ luôn. AMD rồi có mình đọc cái kiểu này nó không có biết gap. Nó rớt lại rồi kìa. Nó bắn lên 249 xong nó rớt luôn.
để từ từ nó chạy lên trở lại. Tại vì nó report cái kiểu này mình không biết là nó biết hay không biết, phải chờ nó một chút. Nó không có nói là biết hay Mà không biết. thế không rồi thử xanh chắc là biết quá. Nhưng mà nó đang rớt kìa. Đây. 7%. But Q4 results included roughly $390 million in revenue from Instinct MI308 sales. That's a specific chip that AMD designed specifically for the Chinese market that wasn't included in AMD's original guidance. Those gross margin numbers as well also got a boost from the reversal of a $360 million in inventory charges that AMD took earlier in the year related to China. So they reversed it. So that helped gross margins. These are one-time items, though, that analysts weren't necessarily aware of and didn't include in their estimates nor their models, making it a lot harder to gauge just how AMD actually performed against expectations, which is why I'm just reading you the numbers. I'm not saying if it was a beat or a miss just based on those 2 points in regards to China, guys. All right, keep us posted, Christina. Christina Parks Nevelis. The stock is down 2.5%. Do not miss an exclusive interview with AMD CEO Lisa Su. That is tomorrow, 9 a.m. on Squawk on the Street. AMD rất mạnh Also đó. getting crushed today. Bitcoin falling to its lowest level since early November 2024. AMD rất mạnh, 10 đồng rồi. Nó không nói bit hay miss mình không hiểu. Nó chưa ra cái information là bit hay là miss. Màu đỏ chắc miss rồi. Thấy cái chữ màu đỏ không? Là miss. SMCI cũng miss luôn hay sao, ra màu đỏ luôn. Q3 report, người Sài Gòn sao quê. Làm tôi tưởng là cái bên Singapore, sao người ta biết mà bên Singapore không biết. SMCI nó cũng chưa ra report. AMD mới ra nhưng mà đọc không hiểu. Nó ra cái kiểu này mình không biết đọc làm sao luôn. Ngay tụi CNBC nó cũng nói, hồi nãy cô đó có nói là cô không biết là bit hay miss luôn. Nó đưa ra con số mình đâu có biết là bit hay miss đâu. Hiểu không? Phải đợi nó tính toán là nó mới ra là bit hay là miss. Nhưng mà tụi cá mập chắc nó biết rồi, chắc nó biết là miss rồi sao, rớt 10 đồng. Oh man. Bây giờ chơi IO chơi 10-20 cent. Đừng có chơi nhiều. 14 đồng luôn kìa, rớt dễ sợ không? Nó kéo nguyên vàng Tesla, Nvidia rớt theo luôn. XO sell rớt luôn. Rớt nguyên vàng luôn. Đúng rồi sư phụ, bởi vì sư phụ cho kêu mua mỗi lần mấy chục sen vậy là mấy chục con vậy là vừa đó sư phụ. Yeah, cứ đừng mua nhiều. Trong khả năng đừng vậy. Đúng vậy. Giống như mình mua vé số vậy mà. Đúng vậy. Chứ còn chơi earning mà chơi nhiều tiền là thua thảm lắm á. Hồi xưa đó, mấy chục năm trước đánh earning hả? 200 xe, 500 xe. Chu cha nó rớt 5 đồng rồi thua 2.500 chứ không. Cú này mà nó mới sạc nhảy lầu thì sư phụ ơi, phải bấm lộ hay bấm mua 10 xe cuối cùng rút 100 xe. Ủa vậy hả? Dạ. Oh no. Thôi lỡ ôm sẽ sao giờ? Dạ chắc vậy. Từ từ nó lên lại thôi. Dạ. Công ty này cũng không nổi tệ. Dạ. Người đánh earning. Để cần có chị vợ đứng kế bên. Review rồi trước khi mà nóng. Dạ chắc vậy quá. Em cũng tới tuổi rồi cần vậy rồi đó. Ủa vậy là AMD biết hết rồi. Tại sao rớt trời? Chắc cái Garden nó yếu hả?
Đúng rồi, cái anh này ông cũng hỏi nè. Why the Bank Singapore have... Đây nè, nó giờ nó mới ra nè, thấy không? AMD beat EPS, beat revenue luôn. Sell 10 tỷ mà estimate 9 tỷ, tức là AMD nó beat ER nha. Nhưng mà nó rớt là chắc là tại vì nó miss guidance or something. Rồi guidance C sell, guidance tốt luôn mà, what the hell, đúng không? Cái guidance là 9.3 mà nó ra tới 9.5 là nó biết guidance luôn. Hy vọng là cái cú này là không phải dễ mà bạn ăn tốt thôi. Là tôi đoán đúng chứ không có sai nha các bạn. Tôi đoán là nó biết earning, biết guidance luôn, là tôi đoán đúng. Nhưng mà tại sao nó rớt thì ai don't know. Đó, theo thấy cái guidance không? Guidance là 9.3 mà nó ra 9.5 cho đến 10. Cái range của nó là 9.5 mà hơn cái estimate. Rồi cái EPS đồng 53, estimate đồng 32 nó biết luôn. Sell là 9.6 mà nó ra 10.2 nó biết luôn. Có thể là nó biết không nhiều. Tụi phố thường nó expect là biết nhiều, maybe. What about CapEx? CapEx không biết. Sư phụ coi lại cái non-gap, cái gap của sư phụ ơi. Non-gap thì biết nhưng mà cái gap nó bị miss sư phụ cho nên nó rớt á. Đang quay đầu cho lên lại nè. Doesn't matter, nó biết là biết. Okay. Nó phải có một cái gì có thể là CapEx nhiều hay something. Chứ còn nó biết mà, nó biết từ top bottom luôn. Yeah, trong đây nó không thấy nó nói CapEx. Nè, MX300. Tại buổi này cá mập nó muốn cho thằng nào lên, cho thằng đó lên, nhờ xuống mà nó cho đánh xuống. I guess so. Nó biết guidance, biết ER luôn. Kỳ vậy. Tại vì vô mua sư phụ. Không nên là tại vì mình không biết cái lý do, hiểu không? Nếu mình biết lý do thì mình có thể, tại không biết lý do nó có một cái gì đó mà mình không biết. Tại thường tụi cá mập á là nó biết được mà mình không biết. Ngày hôm qua nó tính thử long shadow thì nếu mà biết sức thì nó xuống còn 22 sư phụ. Cái long shadow của nó là 20 đồng á. Yeah. $20 á. Nó có thể xuống thì 235 thì bây giờ giá này vô buộc được. DCA. Theo C12 thì nó quay đầu anh Tú ơi. Dạ, nó quay đầu, hy vọng gì đi. Hai giờ mới có earning call. Come on, đã biết everything mà rớt. Không hiểu được cá mập. Nó đang quay đầu lên lại nè. 8 đồng, này rớt 10 đồng lên 8 đồng, 9 đồng. Come on, let's go. Người ta làm ăn vậy mà cứ đi. Beat everything. EPS, revenue, guidance biết luôn. Mà rớt là sao? Cái này chỉ có anh Hai Lúa hiểu rồi. Mình không cho hỏi, nhưng mà cái lúc này đó mình có thể mình nhảy vô để mình ăn xuống hồi cho sư phụ, có khả năng cao. Cái này không có sure, tại vì mình phải tìm hiểu lý do tại sao nó rớt. Tức là trong cái earning report tụi nó, cái version mà tụi cá mập nó có khác cái version của mình. Nó có thể đọc trong cái earning report nó thấy một cái điều gì xấu á mà mình không thấy được. Thì nếu mà đánh của hồi đánh ít thôi, 20 xe thôi, 20 xe thôi thì ok á. Tôi nghĩ nó phải đi vào. Tại công ty ta tốt như vậy, cái earning gần như là blowout rồi còn cái gì nữa. Đúng không? Nó biết cái EPS 20 cent.
Nó biết cái revenue tới 540 triệu. Nó biết cái revenue sale bằng 540 triệu. Nó biết cái guidance bằng 100 mấy chục triệu. That's pretty damn good earning report. Vậy em chờ cho nó settle rồi xong cái em mua vô để ăn hy vọng anh cứu hồi thử. Nó lên nữa, giờ còn rất có 7 đồng rồi. Cho em hỏi thầy sư phụ. Dạ. Anh sử dụng và ví dụ anh yêu, ví dụ em để vô cái giá hôm nay là 240 đi, thì giá 17. Thì em nhấn vô ok thì nó ra, nếu biết ER đó, ER thì nó 233. Mà nếu nó miss ER mà tại sao nó xuống có thì có 86 là sao? Em không hiểu. Dạ, cái đó không biết. Có ai biết lý do không? Vô lý thiệt. One of the linchpins supporting the entire ecosystem. But Jim Cramer, Mad Money host and Squawk on the Street co-anchor, just spoke with NVIDIA CEO and asked him about OpenAI's profitability. The more compute they have, the greater revenues they will have. And so their trajectory, their revenue growth trajectory is going to be unlike anything the world's ever seen. And this is a great investment opportunity. I'm delighted to do it. In working with OpenAI, there is no drama. This round's going to get done. It's going to be the largest round in history. It's going to be oversubscribed. They're doing terrifically. No drama. Jim Cramer joins us now. Jim, great to have you with us on Overtime. Yes, congratulations on your show. I love you guys. Good pairing, and you get it right. That's what matters. Thank you, Jim. So what is the deal here? Did he back away from any sort of commitment? I think he's all in. And I think that what matters is, look, I've been around for a long time. I started covering homicide in 1977. I've been with a lot of editors that want me to be negative. I've been with a lot of writers who want to be negative. I can spot it when I sense that there is a cabal of writers, literally, who just think that these two companies are not going to be working together. And unfortunately, OpenAI has a lot of mouths to talk to the press, not so NVIDIA. But I've got to tell you, there's a CEO, Sam Altman, and there's a CEO, Jensen Huang, and they're going to do deals, and I think it's going to work out fine. But holy cow, without mentioning any reporters' names, there's some really bad reporting on this, Melissa. I mean, really bad. And people should recognize that there's some reporters who are better than others, and this one does not have the greatest crew on it. Even if NVIDIA is not backing away in any way from its commitment to OpenAI, Jim, there are parts of those reports that I think cause investors to think again, and parts of the reports include Jensen Huang telling insiders that he's concerned about how OpenAI does business, that he's concerned about other competition from the likes of Anthropic and Gemini. Those things can still be true without NVIDIA backing away. Did he mention how the landscape is maybe changing? Well, behind the scenes, I did a lot of work on this, and I'm just not getting that he's upset about them. He remembers very well that it was Sam who really was the first to realize what Jensen had. He's incredibly loyal. He's not oblivious. This is a company that at times has not demonstrated itself as a mature way, but he's working with Sam. He's got Sarah Fryer. Everyone knows Sarah Fryer from many different phases of business, both at Goldman and out west. And I really think that what he's saying is, look, it's going to go up. It's going to make a lot of money. Now, I remember during CoreWeave, when everyone thought CoreWeave was never going to make it, and Jensen was there, and there were issues with CoreWeave, and he bought a lot of stock at 40, and the deal worked. I just think the main thing that I was trying to get out of Jensen was, are you going to back away from the September commitment? Are you going to back away from the IPO that's going to come? Now, the September commitment, it wasn't perfectly clear. I admit that. And I asked 3 times about that. But what I do think matters is that you can detect Jensen when he says something. He's been money good for me for a very, very long time. There is no reason for me to think that, you know what, I'm waking up today, I'm bagging Cramer. Like, Cramer's just a joke. It doesn't work like that. I have a real relationship with him. He's not going to bag me because it's going to come back and be the wrong thing to do.
but the reporters who are on the story, it is okay to say that they have really ginned up a lot of negativity that I don't think is there. Jim, even taking what Jensen said as gospel, and he's committed to OpenAI, the market skepticism about the whole OpenAI project is pretty deep. And this whole time NVIDIA stock's gone sideways for 6 months. The revenue and earnings estimates for the next 2 years have gone nothing but up, right? It's not like people think the business isn't going to be there on some level. What do you think the market needs to see OpenAI is meeting whatever landmarks it needs to, or how does it get the benefit of the doubt? Well, I got to tell you, it may change tomorrow when I talk to Lisa Su. I think Lisa's numbers at Advanced Micro were not nearly as bad. She'll tell a good story. She'll tell us about OpenAI. Look, the group is going down. I mean, it's like you got to be pretty myopic to not see what the heck is going on. And it bled over from first it was we had software as a service, then we have enterprise software. Now we have anybody who uses software is doing well, and the software purveyors are bad. So I mean, look, this is a rolling hammer. And anybody who is being even in hardware, they got to hardware today. So I expect it necessarily to turn. But I know that you have to. Look, OpenAI has to raise. They have to do $1 trillion deal, and then I think that will silence people. It's got to come at $1 trillion, not 800, but 1 trillion. They can do a round before that. That's at 800. But if it isn't at $1 trillion, they're not going to have the money to do what they need to do. The rolling hammer that is hitting a lot of sectors that are facing existential risk, allegedly, because of AI, Jim. Do you step away? Do you just get out of the way for now until the dust settles? Or do you go in front of that hammer and you pick up a Microsoft, you pick up an Oracle, you pick up some of those infrastructure software stocks, you pick up some of the gaming software stocks that got crushed because of the release of Project Genie, for instance? You're right. Look, we bought some CrowdStrike today for the trust. It happens to be the number 8 position in one of these silly ETFs where they have a lot of cybersecurity mixed in with the enterprise software. That makes no sense. CrowdStrike, George Kurtz is doing incredibly well. At the same time, KeyBank's Jackson Ader, whom you know well, he was the guy who told us, be careful, be careful. Mild-mannered fellow who's been dead right, has been dead righteous, who's been saying, listen, AI's eating software, so we don't have a lot of that. But today, CrowdStrike, you want to put that on sale. That's not software. It's not enterprise software. It's cybersecurity, and their business is fabulous. And that stupid index put it in the top 10. We're seeing a lot of stupidity. It's tiresome. It's even making me tired. And Jim, speaking of the stocks that are just kind of adjacent or in the same basket, we were talking earlier about anything that's like data services, a data management platform, the exchanges, the credit rating agencies, the travel booking sites. Yeah. Look, I hope maybe everybody can design software that ruins everything. Maybe they can do that. Maybe they can do. I know S&P Global well. I mean, it's a kind of proprietary organization. Intercontinental. Okay, so maybe you can have a digital twin to the New York Stock Exchange. Intuit's really an issue because we know that what happened with PayPal today and Gaddarzi there. These are stocks that I think can be duplicated in some ways, but not as good as Intuit does it. It's just maybe the price is too high, Michael. Maybe that's what people are saying. These people are charging too much. Because Gaddarzi's done a good job and Intuit's a good product. Equifax, I don't know. That was a puzzle. There were a lot of puzzles today. At the same time, AI cannot disrupt Flamin' Hot Cheetos, Jim. AI cannot disrupt Diet Coke. These are names that are doing well. On the other side, is that the hedge here? I mean, software was supposed to be the hedge to the AI trade. It's not, obviously. Well, look, Raymond LaGuardia, he decided to cut price. He cut prices really big for 15% for Doritos. I mean, GOP was killing them, I think, but he's just saying, listen, he raised the price too much. Anybody who raised the price too much is got to cut the prices. I want to see what Mondelez does. They may have to cut the prices. But I think he's going to do Coca-Cola's going to be that. I want to own that stock. And now we own the worst one, which is the best. We bought Procter & Gamble at 142, that horrendous quarter. It didn't matter, Melissa, because people want those stocks now. The market is, we look at that, they had a lousy quarter. But it doesn't matter. It's what they do. They are able to take advantage of software. They're able to take advantage of artificial intelligence, and they're winning. But, I got to tell you, this is one crazy market. Because as far as I'm concerned, you love the drugs, so you buy Novo Nordisk, get your head cut off. You love the drugs, you buy Merck. It's down 3 at the beginning of the day. It finishes up huge.
It is just nuts out there. So I think we have to be a little careful. Let things come down because I think things aren't that great. And don't overpay for all these companies that are that I'd say I've already reported because the money may have been made. Jim, it's always great to see you. Thank you. I love your show. I mean, this is substance stuff. You let me go on for a long time. Thank you. Jim Cramer, and do not miss Jim's full interview with Jensen Huang alongside the Dassault CEO tonight on Mad Money, 6 p.m. Eastern Time, right here on CNBC. Time now for a CNBC News Update. Steve Kovac's got that. Steve. Yeah, Judge Melissa rejected Elon Musk's bid to dismiss an SEC lawsuit accusing him of waiting too long to reveal his large stake in the social media platform Twitter, later, of course, renamed as X. The SEC says Musk bought more than $500 million of Twitter shares at artificially low prices back in 2022 before revealing his 5% stake in the social media company. Musk argued the SEC overreached to punish him for his protected criticism of the government. Meantime, police in the United Kingdom launched an investigation into Peter Mendelsohn today, the former ambassador to the United States. Chính như tụi Bank Singapore nè, AMD stock slide, mặc dù beat earning vẫn rớt như thường. Chính tụi Bank Singapore nó cũng không hiểu tại sao luôn, thấy không? AMD beat analyst estimate. Thì hy vọng 2 giờ bà Lisa Su bà nói chuyện, bà đẩy tóc lên lại. Không biết tại sao luôn, không hiểu được cá mập nó chơi trò gì. Biết top cái bottom luôn. Cái này nó có liên quan tới cái non-gap and gap đó sư phụ. Tú không nghĩ vậy đâu. Tại vì cái non-gap là đôi khi chưa có trừ khấu những cái tiền lời, tiền thuế, tiền compensation đồ đó, thì cái tiền đó nó cao lên. Nhưng mà tính vô gap là nó sẽ vẫn còn yếu, vẫn còn negative với sư phụ. No, tôi không nghĩ vậy đâu. Giống như nãy Jim Cramer nói make sense á. Ấy quên cái bà cái cô Á Đông tên gì nữa nè. Cô Á Đông tên gì mất tiêu trong CNBC tên gì ha? Mới đây quên mất tên. Anyway, thì cô ta mention là Jensen Huang có nói một câu là đầu tư 100 tỷ vô OpenAI, nhưng mà bây giờ lại trì hoãn lại vì lý do là Jensen Huang có vẻ như là thắc mắc về cái cách làm việc của OpenAI. Thì nó tạo ra một cái câu hỏi cho phố tường là AI này có thật sự hay không hay là bubble. Rồi từ ngày mà Jensen Huang back out cái vụ OpenAI á là Nvidia rớt, mấy cái top AI rớt hết trơn. Thì cả phố tường nó đang dựa vào OpenAI, tại vì OpenAI nó làm mấy cái project của nó lên tới cả 1.000 tỷ đấy, trillion dollar. Mà bây giờ Jensen Huang nói là không có sure về cái business model của OpenAI thì làm cho người ta hoảng sợ, hiểu không? Tại người ta mỗi lần mà Jensen Huang nói gì là người ta nghe. Thì không biết chuyện đó hư thật ra sao. Thì một lát nữa 3 giờ là Jim Cramer phỏng vấn Jensen Huang á, thì maybe Jim Cramer sẽ hỏi câu đó, coi Jensen Huang nói sao. Tôi nghĩ vì lý do đó tất cả những cái tóc mà liên quan đến AI dạo này là rớt hết trơn. Chứ còn gap với nên gap thì nó không làm cho tóc đất mạnh dữ vậy đâu. Nó phải có cái lý do gì đó. Tại từ xưa đến nay cái cách mà AMD nó report earning là exactly the same. Bao nhiêu quarter vừa rồi là nó làm giống nhau chứ đâu khác gì đâu.
Chờ cái earning call để cho bà Lisa Su nói chuyện sao? 20 phút nữa. Hang on, ok? 20 phút nữa mình nghe cái earning call. AMD rớt kiểu này là gần về cái long shadow luôn rồi còn gì nữa. More than $9 billion revenue guidance. Gross margin outlook for the first quarter, 55%. Joining us now is Christopher Rowland from Susquehanna. Chris, great to have you with us. Why is the stock down? Hi, Melissa. I think the stock is down because, first of all, expectations were pretty sky high. And secondly, they announced they shipped Chinese revenue in the quarter that was unexpected. This was not in street numbers. And so when you account for that, the beat was far less substantial than we would have thought. What are you hearing from AMD so far, if anything, about AI demand for their chips and data centers and feeding as opposed to traditional CPUs? Yeah, so that is clearly strong. They are still hinting at multi-gigawatt contracts yet to come. This will be on top of the OpenAI contract and the Humane contract that they've already talked about. They are hinting towards more contracts to come in the future. So we'll see what Lisa has to say on the call. But it does seem like demand is strong for data center GPU for them. Chris, the surge in memory prices, does that have any knock-on impact on AMD, whether it's in the core PC or server business? Do they get kind of squeezed out a little bit, or are they able to ride some of that? Great question. We do think that pulled in some of the PC demand into late last year versus the first quarter. PCs did beat, we think, because of that. And it is going to be a more challenged year for PC because of memory prices overall. It could be a year in which units could be down mid-single digits year over year. And just quickly, Chris, I'm just interested in your take on the NVIDIA Sam Altman sort of drama and how you interpret Jensen's comments, both just in to the Taipei media, but also to Jim Cramer this afternoon. I think OpenAI has a very perhaps controversial strategy of giving themselves optionality without obligation. And so I think that's the problem here. Jensen would like them to be obligated, but OpenAI does not want this obligation. They want the optionality on the upside of AI. The second thing is, and we recently upgraded ARM, we think OpenAI is working on their own chip. And this is going to be a competitor to Jensen, NVIDIA, and his GPU. And so that announcement could come as early as this spring. This spring, and it would be a full-fledged competitor, and they would make this presumably like with TSMC or some other. This would be something similar to TPU, and we think this involves perhaps Broadcom as well as SoftBank, ARM, and OpenAI. So you could see all of them on stage for this announcement, perhaps as early as spring. Is that reason enough to be pulling back from NVIDIA? I don't think so. They're in a very strong position. We have always believed that NVIDIA would lose market share from the virtual 100% that they have. But still, very strong outlook for NVIDIA going forward and incredible margins, and we don't see that changing. Chris, thanks. Good to see you. Chris Rowland. Well, investors have been going gaga for Google, one of the best S&P 500 stocks over the last year. Coming up, a top analyst weighs in on whether shares will head even higher after reports earnings tomorrow after the bell. And you are looking at a live shot of the Oval Office, the president signing the bill to reopen the government and end the shutdown. Closing bell overtime. It's coming back into. Investing wasn't always easy. Be grateful.
Times have changed. With crypto at iTrust Capital, today's investing looks different, easier, smarter, secure, and with more options than ever. The future is already here. Open an account today at itrustcapital.com. You've put up with your old shower for too long. It's outdated, unsafe, and it's time to replace it. But why struggle with a lengthy shower remodel when Jacuzzi can do it in just one day? And there's no need to break a sweat or your budget. For a limited time, get free fixtures and a free shower door, plus 0 interest and 0 payments for up to 1 year. So you can finally convert your old bath to a safer, easy entry shower, complete with a custom seat, grab bars, and slip-resistant floor installed in 1 day. My overall experience with Jacuzzi has been wonderful. Everything was customized to the way I wanted it for the price that I wanted to pay. I've had a great experience from start to finish. Don't take matters into your own hands. Do it the smart way. Give Jacuzzi Bath Remodel a call. Call or go online now to jacuzzibathremodel.com. For the first time ever, we're offering free fixtures and a free shower door, plus 0 interest and 0 payments for up to 1 year. Go to jacuzzibathremodel.com or call 800-315-9895. Is this how you're hoping to retire? Well, hope isn't a good retirement strategy. You've worked for a comfortable retirement for years. Now you need to plan for retirement income. Learn ways to avoid common mistakes, like being too conservative or not setting retirement goals. Have someone on your side to keep you on track. Call for Fisher's Comfortable Retirement Kit with the help you need to make your retirement a success, including the Investor's Guide to a Comfortable Retirement, 13 retirement blunders to avoid, and maximize your Social Security. Call 1-800-759-4477. Fisher tailors a plan to keep you on track for a retirement you want. And as a fiduciary, we do better when our clients do better. Call now for your Comfortable Retirement Kit. Call 1-800-759-4477. Call us today. You don't have it coming to you unless you plan for it. If your portfolio is $1 million or more, call 1-800-759-4477. Introducing the new GLP-1 pill on Rebel. It's the same weight loss ingredient as the shot, now in a pill. The first ever FDA-approved GLP-1 pill for weight loss on Ro, with an innovative formula that finally unlocks real GLP-1 results in a pill. 1 pill a day to lose 14% of your body weight in a year. The lowest price FDA-approved GLP-1 ever. Now on Ro. Welcome back to Overtime. Chipotle shares well off their initial lows after reporting results. The company's conference call is underway, and Kate Rogers joins us with some highlights. Kate. Yeah, the stock kind of changed direction, pairing some of those losses you mentioned, Mike. As CEO, Scott Boatwright outlined the company's recipe for growth strategy, which he says is the point here is to accelerate growth and sharpen Chipotle's competitiveness, outlining 5 key areas right now for a stronger and more profitable Chipotle. He's talking about protecting and strengthening core and delivering value for guests. You can remember last quarter, he talked about needing to get that value message out in a better way. He's also talking about evolving brand messaging and accelerating menu innovation to drive some occasions to bring consumers back into restaurants. He specifically mentioned the success of its GLP-1 and protein-heavy menu. He's also talking about modernizing the business model with new technology, including leveraging AI and these higher efficiency restaurants, their equipment to speed things up and basically cut back on prep time is in about 350 locations. He's also going to talk about expanding global reach and then cultivating the best talent in the industry. So you can see the stock is still lower by 3%, but investors clearly kind of like what they hear right now in terms of the brand talking about how it plans to turn things around. We'll bring you any other highlights as we get them, guys. Back over to you. All right, Kate, thanks. Kate Rogers. Well, Alphabet headlining another huge day of earnings tomorrow. We'll run through all the names that need to be on your radar and speak with an Alphabet analyst on what he is expecting. Closing bell overtime, live from the NASDAQ market site. Be right back. In the world of investing, a beast lurks between the numbers. Some watch for the safety of the sidelines, but others saddle up and ride that 1-ton rowdy ribeye for all he's got.
If that's you, join us on Tasty Trade, named best online broker for options trading. Genius loves company. Being a champion isn't about trophies. It's about chasing something deeper. It's about the dedication to the game. Because greatness is a decision. At Mizuho, our teams bring that passion, creativity, and innovation into every deal and every trade from the very beginning. Because being at the top of the leaderboard doesn't mean you're done. It means you're just getting started. Mizuho Americas, a name worth knowing. When it's time to start your business, it's time for Shopify. Designed with easy to customize themes, sell everywhere people shop, and never miss a sale with the world's best converting checkout. See why millions of businesses sell with Shopify. Start your free trial today. At Public.com, you can earn a 1% match when you transfer your investments. That's 1% on brokerage accounts, IRAs, and 401k rollovers. Earn an uncapped 1% transfer match. Investing for those who take it seriously. Public.com. Life insurance is a wonderful asset. But what happens when you no longer need it or you can't afford it any longer? Meet Tom and Susan. They chose to sell their policy for $200,000 cash. Now they're sailing through retirement. If you own a life insurance policy of $100,000 or more, you may be able to sell it for cash. Get an instant estimate at ovidlife.com or scan the QR code on your screen. Or call 1-800-502-0100. That's 1-800-502-0100. I'm Josh Brown. The CNBC Pro subscriber is going to get the most in-depth and the earliest look at the stocks that we believe are the best stocks in the market. Join Pro for exclusive access to Josh Brown's best stocks in the market. Đợi 2 giờ thôi, đợi 2 giờ All rồi. right, well, let's dig a little deeper into what to expect from Alphabet. The stock is coming off. Đợi 10 phút nữa coi cái earning call sao.
I will now turn the conference over to Matt Ramsey, the VP of Financial Strategy and IR. Thank you. You may begin. Thank you, and welcome to AMD's fourth quarter and 2025 full year financial results conference call. By now, you should have had the opportunity to review a copy of our earnings press release and accompanying slides. If you have not had the opportunity to review these materials, they can be found on the investor relations page of amd.com. Today, we will refer primarily to non-GAAP financial measures on the call. The full non-GAAP to GAAP reconciliations are available in today's press release and in the slides posted on our website. Participants in today's conference call are Dr. Lisa Su, our Chair and CEO, and Jean Hu, our Executive Vice President, CFO, and Treasurer. This is a live call and will be replayed via webcast on our website. Before we begin, I would like to note that Mark Papermaster, Executive Vice President and CTO, will present at Morgan Stanley's TMT conference on Tuesday, March 3rd. Today's discussions contain forward-looking statements based on our current beliefs, assumptions, and expectations, speak only as of today, and as such involve risks and uncertainties that could cause actual results to differ materially from our current expectations. Please refer to the cautionary statement in our press release for more information on factors that could cause actual results to differ materially. With that, I will hand the call to Lisa. Thank you, Matt, and good afternoon to all those listening today. 2025 was a defining year for AMD, with record revenue, net income, and free cash flow driven by broad-based demand for our high-performance computing and AI products. We ended the year with significant momentum, with every part of our business performing very well. We saw demand accelerate across the data center, PC, gaming, and embedded markets, launched the broadest set of leadership products in our history, gained significant server and PC processor share, and rapidly scaled our data center AI business as Instinct and ROCm adoption increased with cloud, enterprise, and AI customers. Looking at our fourth quarter revenue grew 34% year-over-year to $10.3 billion, led by record EPYC, Ryzen, and Instinct processor sales. Net income increased 42% to a record $2.5 billion, and free cash flow nearly doubled year-over-year to a record $2.1 billion. For the full year, revenue grew 34% to $34.6 billion, and we added more than $7.6 billion of data center segment and client revenue. Turning to our fourth quarter segment results, data center segment revenue increased 39% year-over-year to a record $5.4 billion, led by accelerating Instinct MI350 series GPU deployments and server share gains. In server, adoption of 5th Gen EPYC Turin CPUs accelerated in the quarter, accounting for more than half of the total server revenue. 4th Gen EPYC sales were also robust as our prior generation CPUs continued to deliver superior performance and TCO compared to competitive offerings across a wide range of workloads. As a result, we had record server CPU sales to both cloud and enterprise customers in the quarter and exited the year with record share. In cloud, hyperscaler demand was very strong as North American customers expanded deployments. EPYC-powered public cloud offerings grew significantly in the quarter, with AWS, Google, and others launching more than 230 new AMD instances. Hyperscalers launched more than 500 AMD-based instances in 2025, increasing the number of EPYC cloud instances more than 50% year-over-year to nearly 1,600. In the enterprise, we are seeing a meaningful shift in EPYC adoption driven by our leadership performance, expanded platform availability, broad software enablement, and increased go-to-market programs. The leading server providers now offer more than 3,000 solutions powered by 4th and 5th Gen EPYC CPUs that are optimized for all major enterprise workloads. As a result, the number of large businesses deploying EPYC on-prem more than doubled in 2025, and we exited the year with record server sell-through. Looking ahead, server CPU demand remains very strong. Hyperscalers are expanding their infrastructure to meet growing demand for cloud services and AI, while enterprises are modernizing their data centers to ensure they have the right compute required to enable new AI workflows.
Against this backdrop, EPYC has become the processor of choice for the modern data center, delivering leadership performance, efficiency, and TCO. Our next generation Venice CPU extends our leadership across each of these metrics. Customer pull for Venice is very high, with engagements underway to support large-scale cloud deployments and broad OEM platform availability when Venice launches later this year. Turning to our data center AI business, we delivered record Instinct GPU revenue in the fourth quarter, led by the ramp of MI350 series shipments. We also had some revenue from MI308 sales to customers in China. Instinct adoption broadened in the quarter. Today, 8 of the top 10 AI companies use Instinct to power production workloads across a growing range of use cases. With the MI350 series, we are entering the next phase of Instinct adoption, expanding our footprint with existing partners and adding new customers. In the fourth quarter, hyperscalers expanded MI350 series availability. Leading AI companies scaled their deployments to support additional workloads, and multiple neocloud providers launched MI350 series offerings that deliver on-demand access to Instinct infrastructure in the cloud. Turning to our AI software stack, we expanded the ROCm ecosystem in the fourth quarter, enabling customers to deploy Instinct faster and with higher performance across a broader range of workloads. Millions of large language and multimodal models run out of the box on AMD, with the leading models launching with day zero support for Instinct GPUs. This capability highlights our rapidly expanding open source community enablement, including new upstream integration of AMD GPUs in DLLM, one of the most widely used inference engines. To drive Instinct adoption with industry-specific use cases, we're also adding support for domain-specific models in key verticals. As one example, in healthcare, we added ROCm support for the leading medical imaging framework to enable developers to train and deploy highly performant deep learning models on Instinct GPUs. For large businesses, we introduced our Enterprise AI Suite, a full-stack software platform with enterprise-grade tools, inference microservices, and solutions blueprints designed to simplify and accelerate production deployments at scale. We also announced a strategic partnership with Tata Consultancy Services to co-develop industry-specific AI solutions and help customers deploy AI across their operations. Looking ahead, customer engagements for our next-gen MI400 series and Helios platform continue expanding. In addition to our multi-generation partnership with OpenAI to deploy 6 gigawatts of Instinct GPUs, we are in active discussions with other customers on at-scale multi-year deployments, starting with Helios and MI450 later this year. With the MI400 series, we are also expanding our portfolio to address the full range of cloud, HPC, and enterprise AI workloads. This includes MI455X and Helios for AI superclusters, MI430X for HPC and sovereign AI, and MI440X servers for enterprise customers requiring leadership training and inference performance in a compact 8 GPU solution that integrates easily into existing infrastructure. Multiple OEMs publicly announced plans to launch Helios systems in 2026, with deep engineering engagements underway to support smooth production ramps. In December, HPE announced that they will offer Helios racks with purpose-built HPE Juniper Ethernet switches and optimized software for high-bandwidth scale-up networking. And in January, Lenovo announced plans to offer Helios racks. MI430X adoption also grew in the quarter, with new exascale-class supercomputers announced by Gency in France and HLRS in Germany. Looking further ahead, development of our next-generation MI500 series is well underway. MI500 is powered by our CDNA 6 architecture, built on advanced 2-nanometer process technology, and features high-speed HBM4E memory. We are on track to launch MI500 in 2027 and expect MI500 to deliver another major leap in AI performance to power the next wave of large-scale multimodal models. In summary, our AI business is accelerating, with the launch of MI400 series and Helios representing a major inflection point for the business as we deliver leadership performance and TCO at the chip,
compute tray, and rack level. Based on the strength of our EPYC and Instinct roadmaps, we are well positioned to grow data center segment revenue by more than 60% annually over the next 3 to 5 years and scale our AI business to tens of billions in annual revenue in 2027. Turning to client and gaming, segment revenue increased 37% year over year to $3.9 billion. In client, our PC processor business performed exceptionally well. Revenue increased 34% year over year to a record $3.1 billion, driven by increased demand for multiple generations of Ryzen desktop and mobile CPUs. Desktop CPU sales set a record for the 4th consecutive quarter. Ryzen CPUs topped the bestseller lists at major global retailers and e-tailers throughout the holiday period, with strong demand across all price points in every region, driving record desktop channel sellout. In mobile, strong demand for AMD-powered notebooks drove record Ryzen PC sell-through in the quarter. That momentum extended into commercial PCs, where Ryzen adoption accelerated as we established a new long-term growth engine for our client business. Sell-through of Ryzen CPUs for commercial notebooks and desktops grew by more than 40% year over year in the 4th quarter, and we closed large wins with major telecom, financial services, aerospace, automotive, energy, and technology customers. At CES, we expanded our Ryzen portfolio with CPUs that further extend our performance leadership. Our new Ryzen AI 400 mobile processors deliver significantly faster content creation and multitasking performance than the competition. Notebooks powered by Ryzen AI 400 are already available, with the broadest lineup of AMD-based consumer and commercial AI PCs set to launch throughout the year. We also introduced our Ryzen AI Halo platform, the world's smallest AI development system, featuring our highest-end Ryzen AI Max processor with 128 gigabytes of unified memory that can run models with up to 200 billion parameters locally. In gaming, revenue increased 50% year over year to $843 million. Semi-custom sales increased year over year and declined sequentially as expected. For 2026, we expect semi-custom SoC annual revenue to decline by a significant double-digit percentage as we enter the 7th year of what has been a very strong console cycle. From a product standpoint, Valve is on track to begin shipping its AMD-powered Steam machine early this year, and development of Microsoft's next-gen Xbox featuring an AMD semi-custom SoC is progressing well to support a launch in 2027. Gaming GPU revenue also increased year over year, with higher channel sellout driven by demand throughout the holiday sales period for our latest generation Radeon RX 9000 series GPUs. We also launched FSR4 Redstone in the quarter, our most advanced AI-powered upscaling technology, delivering higher image quality and smoother frame rates for gamers. Turning to our embedded segment, revenue increased 3% year over year to $950 million, led by strength with test and measurement and aerospace customers and growing adoption of our embedded x86 CPUs. Channel sell-through accelerated in the quarter as end customer demand improved across several end markets, led by test, measurement, and emulation. Design win momentum remains one of the clearest indicators of long-term growth for our embedded business, and we delivered another record year. We closed $17 billion in design wins in 2025, up nearly 20% year over year, as we've now won more than $50 billion of embedded designs since acquiring Xilinx. We also strengthened our embedded portfolio in the quarter. We began production of our Versal AI Edge Gen 2 SoCs for low-latency inference workloads and started shipping our highest-end Spartan UltraScale Plus devices for cost-optimized application. We also launched new embedded CPUs, including our EPYC 2005 series for network security and industrial edge applications, Ryzen P100 series for in-vehicle infotainment and industrial systems, and Ryzen X100 series for physical AI and autonomous platforms. In summary, 2025 was an excellent year for AMD, marking the start of a new growth trajectory for the company.
We are entering a multi-year demand supercycle for high-performance and AI computing that is creating significant growth opportunities across each of our businesses. AMD is well-positioned to capture that growth with highly differentiated products, a proven execution engine, deep customer partnerships, and significant operational scale. And as AI reshapes the compute landscape, we have the breadth of solutions and partnerships required for end-to-end leadership. From Helios in the cloud for at-scale training and inference, to an expanded Instinct portfolio for sovereign supercomputing and enterprise AI deployment. At the same time, demand for EPYC CPUs is surging as agentic and emerging AI workloads require high-performance CPUs to power head nodes and run parallel tasks alongside GPUs. And at the edge and in PCs, where AI adoption is just beginning, our industry-leading Ryzen and embedded processors are powering real-time on-device AI. As a result, we expect significant top-line and bottom-line growth in 2026, led by increased adoption of EPYC and Instinct, continued client share gains, and a return to growth in our embedded segment. Looking further ahead, we see a clear path to achieve the ambitious targets we laid out at our Financial Analyst Day last November, including growing revenue at greater than 35% CAGR over the next 3 to 5 years, significantly expanding operating margins, and generating annual EPS of more than $20 in the strategic time frame, driven by growth in all of our segments and the rapid scaling of our data center AI business. Now I'll turn the call over to Jean to provide additional color on our fourth quarter results and full year results. Jean? Thank you, Lisa, and good afternoon, everyone. I'll start with a review for our financial results and then provide our current outlook for the first quarter of fiscal 2026. AMD executed very well in 2025, delivering record revenue of $34.6 billion, up 34% year-over-year, driven by 32% growth in our data center segment and 51% growth in our client and gaming segment. Gross margin was 52%, and we delivered record earnings per share of $4.17, up 26% year-over-year, while continuing to invest aggressively in AI and the data center to support our long-term growth. For the fourth quarter of 2025, revenue was a record $10.3 billion, growing 34% year-over-year, driven by strong growth in the data center and the client and gaming segments, including approximately $390 million in revenue from MI308 sales to China, which was not included in our fourth quarter guidance. Revenue was up 11% sequentially, primarily driven by continued strong growth in data center from both server and data center AI business, as well as a return to year-over-year growth in the embedded segment. Gross margin was 57%, up 290 basis points year-over-year. We benefited from the release of $360 million in previously written down MI308 inventory reserves. Excluding the inventory reserve release and the MI308 revenue from China, gross margin would have been approximately 55%, up 80 basis points year-over-year, driven by favorable product mix. Operating expenses were $3 billion, an increase of 42% year-over-year as we continue to invest in R&D go-to-market activities to support our AI roadmap and long-term growth opportunities, as well as the higher employee performance-based incentives. Operating income was a record $2.9 billion, representing a 28% operating margin. Tax, interest, and other resulting in a net expense of approximately $335 million. For the fourth quarter, diluted earnings per share was a record $1.53, an increase of 40% year-over-year, reflecting strong execution and operating leverage in our business model. Now turning to our reportable segment, starting with the data center segment, revenue was a record $5.4 billion, up 39% year-over-year and 24% sequentially.
driven by strong demand for EPYC processors and the continued ramp of MI350 products. Data center segment operating income was $1.8 billion, or 33% of revenue, compared to $1.2 billion, or 30% a year ago, reflecting higher revenue and the inventory reserve release, partially offset by continued investment to support our AI hardware and software roadmaps. Client and gaming segment revenue was $3.9 billion, up 37% year-over-year, driven primarily by strong demand for our leadership AMD Ryzen processors. On a sequential basis, revenue was down 3% due to lower semi-customer revenue. The client business revenue was a record $3.1 billion, up 34% year-over-year and 13% sequentially, led by strong demand from both the channel and the PC OEMs, and continued market share gain. The gaming business revenue was $843 million, up 50% year-over-year, primarily driven by higher semi-customer revenue and strong demand for AMD Radeon GPUs. Sequentially, gaming revenue was down 35% due to lower semi-customer sales. Client gaming segment operating income was $725 million, or 18% of revenue, compared to $496 million, or 17% a year ago. Embedded segment revenue was $950 million, up 3% year-over-year and 11% sequentially as demand strengthened across several end markets. Embedded segment operating income was $357 million, or 38% of revenue, compared to $362 million, or 39% a year ago. Before I review the balance sheet and cash flow, as a reminder, we closed the sale of the ZT System manufacturing business to Sanmina in late October. The fourth quarter financial results of the ZT manufacturing business are reported separately in our financial statement as discontinued operations, and are excluded from our non-GAAP financials. Turning to the balance sheet and the cash flow. During the quarter, we generated a record $2.3 billion in cash from continuing operations and a record of $2.1 billion in free cash flow. Inventory increased sequentially by approximately $607 million to $7.9 billion to support strong data center demand. At the end of the quarter, cash equivalents, and short-term investment were $10.6 billion. For the year, we repurchased 12.4 million shares and returned $1.3 billion to shareholders. We ended the year with $9.4 billion authorization remaining under our share repurchase program. Now turning to our first quarter 2026 outlook. We expect revenue to be approximately $9.8 billion, plus or minus $300 million, including approximately $100 million of MI308 sales to China. At the middle point of our guidance, revenue is expected to be up 32% year-over-year, driven by strong growth in our data center and the client and the gaming segments, and a modest growth in our embedded segment. Sequentially, we expect revenue to be down approximately 5%, driven by seasonal decline in our client gaming and embedded segment, partially offset by growth in our data center segment. In addition, we expect fourth quarter non-GAAP gross margin to be approximately 55%, non-GAAP operating expense to be approximately $3.05 billion, non-GAAP other net income to be approximately $35 million, non-GAAP effective tax rate to be 13%, and diluted share count is expected to be approximately 1.65 billion shares. In closing, 2025 was an outstanding year for AMD, reflecting disciplined execution across the business to deliver strong revenue growth, increase profitability, and cash generation while investing aggressively in AI and innovation to support our long-term growth strategy. Looking ahead, we are very well positioned for continued strong top-line revenue growth and earnings expansion in 2026, with a focus on driving data center AI growth,
operating leverage, and delivering long-term value to shareholders. With that, I'll turn it back to Matt for the Q&A session. Yes, thank you very much, Jean. Operator, please go ahead and open the Q&A session. Thank you. Thank you, Matt. We will now be conducting the question and answer session. If you would like to ask a question, please press star 1 on your telephone keypad. A confirmation tone will indicate that your line is in the queue. You may press star 2 to remove yourself from the queue. For participants using speaker equipment, it may be necessary to pick up your handset before pressing the star keys. One moment, please, while we poll for questions. And the first question comes from the line of Aaron Rakers with Wells Fargo. Please proceed with your question. Yeah, thanks for taking the question. Lisa, at your analyst day back in November, you seemed to kind of endorse, the high 20 billion AI revenue expectation that was out there on the street for 2027. I know today you're reaffirming the path to strong double-digit growth. So I guess my question is, can you talk a little bit about what you've seen as far as customer engagements, how those might have expanded? I think you've alluded to in the past multiple multi-gigawatt opportunities. Just, just double click on, what you've seen for the MI455 and Helios platform from a demand shaping perspective as we look into the back half of the year. Yeah, sure, Aaron. Thanks for the question. So first of all, I think the MI450 series development is going extremely well. So we're very happy with the progress that we have. We're right on track for a second half launch and beginning of production. And as it relates to sort of the shape of the ramp and the customer engagements, I would say the customer engagements continue to proceed very well. We have obviously a very strong relationship with OpenAI, and we're planning that ramp starting in the second half of the year, going into 2027. That is on track. We're also working closely with a number of other customers who are very interested in ramping MI450 quickly, just given the strength of the product. And, we see that across both inference and training. And, that is, the opportunity that we see in front of us. So we feel very good about sort of the data center growth overall for us in 2026, and then certainly going into 2027. We've talked about tens of billions of dollars of data center AI revenue, and we feel very good about that. Thank you. The next question comes from the line of Tim Arcuri with UBS. Please proceed with your question. Thanks a lot. Jean, I'm wondering if you can maybe give us a little bit of detail under the hood for the March guidance. I know you basically told us that you told us about what embedded is going to be up a bit year over year. Client sounds like it's down seasonally, which I take to be maybe down 10. So can you give us a sense maybe of the other pieces, and then also can you give us a sense of how data center GPU is going to ramp through the year? I know it's back half of the year, but I think people are thinking Lisa somewhere in the $14 billion range this year. That's what investors are thinking. I'm not asking you to endorse that, but if you can give us a little flavor for sort of how the ramp will look to the year, that'd be great. Thanks. Hi, Tim. Thanks for your question. We're guiding one quarter at a time, but I can give you some color about our Q1 guide. First, it's right. Sequentially, we guided a decline around 5%. But data center is actually going to be up. And when you think about it, right, our CPU business seasonal, actually in a regular seasonal pattern, it's going to be down high single digit. And in our current guide, we actually guide CPU revenue up sequentially very nicely. Also, with the data center GPU side, we also feel really good about, GPU revenue, including China, will be also up. So very nice guide for the data center overall. On the client side, we do see seasonality sequentially decline. Embedded and the gaming, they are also have a seasonal decline. And maybe, Tim, if I just give you a little bit on the full year commentary. I think the important thing, as we look at the full year, we're very bullish on the year. We're not, if you look at the key themes, we're seeing very strong growth in the data center.
and that's across, two growth vectors. We see, server CPU growth actually very strong. I mean, we've talked about the fact that, CPUs are very important as AI continues to ramp, and we've seen the CPU order book continue to strengthen as we go through the last few quarters and especially over the last 60 days. So we see that as a strong growth driver for us. As Jean said, we see server CPU growing from Q4 into Q1 in what normally is seasonally down, and that continues throughout the year. And then on the data center AI side, it's a very important year for us. It's really an inflection point. MI355 has done well, and we were pleased with the performance in Q4, and we continue to ramp that in the first half of the year. But as we get into the second half of the year, the MI450 is really a inflection point for us. So that revenue will start in the third quarter, but it will ramp significant volume in the fourth quarter as we get into 2027. So that gives you a little bit of, sort of what the data center ramp looks like throughout the year. Thank you, Lisa. And the next question comes from the line of Vivek Arya with Bank of America. Please proceed. Thank you. First, just a clarification on what you're assuming for your China MI308 sales beyond Q1. And then, Lisa, specific to 2026, can your data center revenues grow at your target 60% plus growth rate? I realize that that's a multi-year target, but do you think that there are enough drivers, whether it's on the server CPU side or GPU side, for you to grow at that target pace even in 2026? Thank you. Yeah, sure, Vivek. So let me talk a little bit about China first, because that's, I think, important for us to make sure that's clear. Look, we were pleased to have some MI308 sales in the fourth quarter. They were actually, a license that was approved through, work with the administration. And, those orders were actually from very early in 2025. And so we saw some revenue in Q4, and we're forecasting for about $100 million of revenue in Q1. We are not forecasting any additional revenue from China just because it's a very dynamic situation. So given that it's a dynamic situation, we're still waiting for we've submitted licenses for the MI325, and we're continuing to work with customers and understanding, sort of their customer demand. We thought it prudent not to forecast any additional revenue other than the $100 million that we called out in the Q1 guide. Now, as it relates to overall data center, as I mentioned in the question to Tim, we're very bullish about data center. I think the combination of drivers that we have across our CPU franchise, I mean, the EPYC product line, both Turin and Genoa continue to ramp well. And in the second half of the year, we will be launching Venice, which we believe actually extends our leadership, and the MI450 ramp, which is also very significant in the second half of 2026. We're not obviously guiding specifically by segment, but the long-term target of, let's call it, greater than 60% is certainly possible in 2026. Thank you, Lisa. Thank you. And as a reminder, if you'd like to ask a question, please press star one. We ask that you limit yourself to one question and one follow-up. Thank you. The next question comes from the line of C.J. Muse with Cantor. Please proceed. Yeah, good afternoon. Thanks for taking the question. I'm curious on the server CPU side of the house, and given the dramatic tightness, curious, your ability to source incremental capacity from TSMC and elsewhere, and I guess how long will it take for that to see wafers out, and how should we think about the implications for kind of the growth trajectory throughout all of calendar 26? And I guess as part of that, if you could speak to how we should be thinking about inflection in pricing as well, that would be very helpful. Sure, CJ. So a couple of points about the server CPU market. First of all, we think the overall server CPU TAM is going to grow, let's call it strong double digits in 2026, just given as we said, the relationship between CPU demand and overall AI ramp. So I think that's a positive. Relative to our ability to support that, we've been seeing this trend for the last couple of quarters. So we have increased
our supply capacity capability for server CPUs. And that's one of the reasons we're able to increase our Q1 guide as it relates to the server business, and we see the ability to continue to grow that throughout the year. There's no question that the demand continues to be strong, and so we're working with our supply chain partners to increase supply as well. But from what we see today, I think the overall server situation is strong, and we are increasing supply to address that. Okay, CJ, do you have a follow-up question? I do. Maybe for Jean, if you could kind of touch on gross margins through the year, and as you balance kind of strengthening server CPU with perhaps greater GPU accelerating in the second half. Is there kind of a framework that we should be working off of? Thanks so much. Yeah, thank you for the question. We are very pleased with our gross margin Q4 performance and the Q1 guide at 55%, which actually is 130 basis point up year-over-year, while we continue to ramp our MI355 year-over-year very significantly. I think we are benefiting from a very favorable product mix across all our business. If you think about it, in data center, we're ramping our new generation product, Turin, and the MI355, which helps the gross margin. In client, we continue to move up the stack and also gaining momentum in our commercial business. Our client business gross margin has been improving nicely. In addition, certainly we see the recovery of our embedded business, which is also margin accretive. So all those tailwinds we are seeing, we continue to see in next few quarters. And when MI450 ramp, of course, in Q4, our gross margin will be driven largely by mix, and I think we'll give you more color when we get there. But overall, we feel really good about our gross margin progression this year. Thank you. The next question comes from the line of Joe Moore with Morgan Stanley. Please proceed. Great, thank you. On the MI455 ramp, will 100% of the business be racks? Will there be kind of an 8-way server business around that architecture? And then is the revenue recognition when you ship to the rack vendor, or is there something to understand about that? Thank you. Yes, Joe. So we do have multiple variants of the MI450 series, including an 8-way GPU form factor. But for 2026, I would say the vast majority of it is going to be rack scale solutions. And yes, we will take revenue when we ship to the rack builder. Okay, great. And then can you talk to any risks that you may have in terms of, once you get silicon out, turning that into racks, any potential issues as you ramp that? I know your competitor had some last year, and you said you learned from that. Is there anything you've done with kind of pre-building racks to sort of ensure you won't have those issues? Just any risk that we need to understand around that? Yeah, I mean, I think, Joe, the main thing is the development's going really well. We're right on track with the MI450 series as well as the Helios rack development. We've done a lot of testing already, both at the rack scale level as well as at the silicon level. So far, so good. We are getting let's call it a lot of input from our customers on things to test so that we can do a lot of testing in parallel. And our expectation is that we will be on track for our second half launch. Thank you. Our next question comes from the line of Stacy Rasgon with Research. Please proceed. Hi guys, thanks for taking my questions. First one, Lisa, I just wanted to ask about OpEx. Like every quarter, you guys are guiding it up, and then it's coming in even higher, and then you're guiding it up again. And I understand, given the growth trajectory, that you need to invest. But how should we think about the ramp of that OpEx and that spending number, especially as the GPU revenue starts to inflect? Do we get leverage on that, or should we be expecting the OpEx to be growing even more materially as the AI revenue starts to ramp?
Yeah, sure, Stacy. Thanks for the question. Look, I think in terms of OpEx, we're at a point where we have very high conviction in the roadmap that we have. And so in 2025, as the revenue increased, we did lean in on OpEx, and I think it was for all the right reasons. As we get into 2026 and as we see some of the significant growth that we're expecting, we should absolutely see leverage. And, the way to think about it is, we've always said in our long-term model that OpEx should grow slower than revenue, and we would expect that in 2026 as well, especially as we get into the second half of the year and we see inflection in the revenue. But at this point, I think if you look at our free cash flow generation and the overall revenue growth, I think the investment in OpEx is absolutely the right thing to do. Thank you. For my follow-up, I actually have two sort of one-line answers I'm looking for. Just first, the $100 million in China revenue in Q1, does that also drop through at zero cost basis like we had in Q4? Is that a margin headwind? And number two, I know you don't give us the AI number, but could you just give us the annual 2025 Instinct number now that we're through the year? How big was it? So Stacy, let me answer your first question on the $100 million revenue in Q1. Actually, the inventory reserve reversed in Q4, which was $360 million. Not only is associated with the Q4 revenue, China revenue, but also covers the $100 million revenue we expect to ship in Q1 to China with our MI308. So the Q1 gross margin guide is a very clean guide. And Stacy, for your second question, as you know, we don't guide at the business level, but to help you with your models, I think you can, if you look at the Q4 data center AI number, even if you were to back out the China number, which was, let's call it not a recurring number, you would still see growth. You'll see growth from Q3 to Q4. So that should help you a little bit with your modeling. Thank you. And the next question comes from the line of Joshua Buchalter with TD Cowen. Please proceed. Hey guys, thanks for taking my question. I want to ask about clients. So the segment beat, pretty handily in the fourth quarter. I recognize you guys have been gaining share with Ryzen. But I think given what we've been seeing in the memory market, there's a lot of concern about inflationary costs and the potential for pull-ins. Yeah. So were there any changes in your order patterns during the quarter, and maybe bigger picture, how are you thinking about client growth and the health of that market into 2026? Yeah, thanks for the question, Josh. The client market has performed extremely well, for us throughout 2025. Very strong growth for us, both in terms of ASP mixing up the stack as well as just unit growth. Going into 2026, we are certainly watching the development of the business. I think the PC market is an important market. Based on everything that we see today, we're probably seeing the PC TAM down a bit, just given some of the inflationary pressures of the commodities pricing, including memory. The way we are modeling the year is, let's call it second half, a bit sub-seasonal to first half, just given everything that we see. Even in that environment with the PC market down, we believe we can grow the our PC business. And our focus areas are enterprise. That's a place where we're making very nice progress in 2025, and we expect that into 2026, and just continuing to grow, sort of at the premium, higher end of the market. Thank you for the color there. And then I wanted to ask about the Instinct family. So we've seen your big GPU competitor make a deal with an SRAM-based spatial architecture provider, and then OpenAI has reportedly been linked to one as well. Could you speak to the competitive implications of that? You've done well in inferencing, I think, partly because of your leadership in HBM content. So I was wondering if you could maybe address the pull seemingly motivated by lower latency inference and how Instinct is positioned to service this if you're indeed seeing it as well. Thank you. Yeah, I think, Josh, it's really, I think, the evolution that you might expect as the AI market matures. What we're seeing is as inference ramps, really the tokens per dollar or the efficiency of the inference stack becomes more and more important. As you know, with our chiplet architecture, we have a lot of ability to optimize
across, inference, training, and even across, sort of the different stages of inference as well. So I think I view this as, very much as you go into the future, you'll see more workload optimized products, and you can do that with GPUs as well as with other more ASIC-like architectures. I think we have the full compute stack to do all of those things, and from that standpoint, we're going to continue to lean into inference as we view that as a significant opportunity for us in addition to ramping our training capabilities. Thank you. And the next question comes from the line of Ben Reitzes with Melius Research. Please proceed. Yeah, hey, thanks. Appreciate it. Hey, Lisa, wanted to ask you about OpenAI. I'm sure a lot of the volatility, out there is not lost on you. Is everything on track for the second half for starting the 6 gigawatts and the 3.5-year timeline as far as you know? And is there any other color that you just like to give on that relationship? And then I have a follow-up. Thank you. Yeah, I mean, I think, Ben, what I would say is, we're very much working in partnership with OpenAI as well as our CSP partners to deliver on MI450 series and deliver on the ramp. The ramp is on schedule to start in the second half of the year. MI450 is doing great. Helios is doing well. We are in, let's call it deep co-development across all of those parties. And, as we look forward, I think we are optimistic about the MI450 ramp for OpenAI. But I also want to, remind everyone that we have a broad set of customers that are, very excited about MI450 series. And so in addition to the work that we're doing with OpenAI, there are a number of customers that we're working to ramp in that time frame as well. All right, I appreciate that. And I wanted to shift to the server CPU and just talk about x86 versus ARM. There's some view out there that x86 has particular edge in agents, big picture. Do you agree with that? And what are you seeing from customers? And in particular, obviously your big competitor is going to be selling an ARM CPU separately now in the second half. So if there's just anything on that competitive dynamic versus ARM and what NVIDIA is doing and your views on that, that'd be great to hear. Thanks. Yeah, Ben, what I would say about the CPU market is there is a great need for high-performance CPUs right now, and that goes towards agentic workloads where, when you have these AI processes or AI agents that are spinning off a lot of work in an enterprise, they're actually going to a lot of traditional CPU tasks, and the vast majority of them are on x86 today. I think the beauty of EPYC is that we've optimized, we've done workload optimization, so we have the best cloud processor out there, we have the best enterprise processor. We also have some lower cost variants for storage and other elements, and I think all of that comes into play as we think about the entirety of the AI infrastructure that needs to be put in place. I think the CPUs are going to continue to be as important as a piece of the AI infrastructure ramp, and that's one of the things that we mentioned at our Analyst Day back in November. Really this multi-year CPU cycle, and we continue to see that. I think we've optimized EPYC to satisfy all of those workloads, and we're going to continue to work with our customers to expand our EPYC footprint. And the next question comes from the line of Tom O'Malley with Barclays. Please proceed. Hey, Lisa, how are you? I just wanted to ask, you mentioned on memory earlier as a sticking point in terms of inflationary cost. Different customers do this in different ways, different suppliers do this in different ways, but can you maybe talk about your procurement of memory, when that takes place, particularly on the HBM side? Is that something that gets done a year in advance, 6 months in advance? Different accelerator guys have talked about different timelines. We'd be curious to kind of hear when you do the procurement. Yeah, I mean, given the lead times for things like, HBM and wafers and these parts of the supply chain, I mean, we're working closely with our suppliers over a multi-year time frame in terms of what we see in demand, how we ramp, how we ensure that our development is very closely tied together. So I feel very good about our supply chain capabilities. We have been planning for this ramp.
So independent of the current market conditions, we've been planning for a significant ramp in our both CPU as well as our GPU business over the past couple of years. And so from that standpoint, I think we're well positioned to grow substantially in 2026. And now we're also doing multi-year agreements that extend beyond that, given the tightness of the supply chain. Thanks. Just as a follow-up, you've seen a variety of different things in the industry in terms of system accelerator, so KV cache offload, more discrete ASIC style compute, CPX. If you look at what your competitors are doing and you look at your first generation of system architecture coming out, maybe spend some time on, do you see yourself following in the footsteps of some of these different type of architectural changes? Do you think that you'll go in a different direction? Anything just on the evolution of your system-based architecture and then the adjoining products and or silicon with it? Thank you. I think, Tom, what we have is the ability with a very flexible architecture with our chiplet architecture, and then we also have a flexible platform architecture that allows us, to really have, different system solutions for the different requirements. I think we're very cognizant that there will be different solutions. So there's no, I've often said there's no one size fits all, and I'll say that again. There's no one size fits all. But that being the case, it's clear that the rack scale architecture is very, very good for the highest end applications when you're talking about inference, distributed inference, and training. But we also see a opportunity with enterprise AI to use some of these other form factors, and so we're investing across that spectrum. And the next question comes from the line of Ross Seymour with Deutsche Bank. Please proceed. Hi, thanks for letting me ask a couple questions. I guess my first question is back on the gross margin side of things. As you go from the MI300 to the 400 to the 500 eventually, do you see any changes in the gross margin throughout that period? In the past, you've talked about optimizing dollars more so than percentages, but just on the percentage side, does it go up, down, or is there volatility as you go from one to the next for any reason? Just wondered on the trajectory there. Ross, thank you for the question. At a very high level, each generation, we actually provide much more capabilities, more memory, help our customer more. So in general, the gross margin should progress each generation when you offer more capabilities to your customers. But typically, when you first ramp, at the beginning of ramp of a generation, it tends to be lower. When you get to the scale, get to the yield improvement, the test improvement, and also overall performance improvement, that you will see gross margin improving within each generation. So it's a kind of a dynamic gross margin, but in the longer term, you should expect each generation should have a higher gross margin. Thanks for that, Jean. And then one on a small segment of your business, but it seems quite volatile, and you talked a little bit about further off than you usually do with the gaming side of things. What is the magnitude down you're talking about this year? Because in 2025, you thought it was going to be flat, and it ended up growing 50%, which was, a nice positive surprise. But now that you're talking about this year being down, but then the next-gen Xbox ramping in 2027, I just hope to get some color on what you see as kind of the annual trajectory there. Yeah, so Lisa can add more. So 2026, actually, it's the 7th year of the current product cycle. Typically, when you're at this stage of the cycle, revenue tend to come down. We do expect the revenue on the semi-customer revenue side to come down significantly double digits for 2026, as Lisa mentioned in her prepared remarks. For the next generation? Yeah, I think we'll certainly talk about that going forward, but as we ramp the new generation, you would expect a reversal of that. Operator, I think we have time for one more caller on the call, please. Thank you. And our final question comes from the line of Jim Schneider with Goldman Sachs. Please proceed. Good afternoon. Thanks for taking my question. Relative to the ramp of your rack-level systems, would you expect any kind of bottleneck in terms of supply constraints in terms of the ramp as you ramp the second half of the year to potentially impact or limit the revenue growth? In other words, maybe talk about whether you expect supply to really kind of mute the growth in Q4 sequentially Q3 relative to Q4.
Yeah, Jim, we are planning this at the every component level. So I think relative to our data center AI ramp, I do not believe that we will be supply limited in terms of the ramp that we put in place. I think we have an aggressive ramp. I think it's a very doable ramp. And as we think about the size and scale of AMD, clearly our priority is ensuring that the data center ramps go very well, and that's both on the data center AI, the GPU side, as well as on the CPU side. Thank you. And then maybe as a follow-up to the earlier question on OpEx, could you maybe address what are some of the largest investment areas you made in 2025, and then what are the largest incremental OpEx investment areas for 26? Thank you. Jim, on the 2025 investment, the priority and the investment, largest investment in data center AI, our hardware roadmap, we accelerated that roadmap. We expand our software capabilities. We also acquired VT Systems, which added significant system-level solutions and the capabilities. Those are the primary investment in 2025. We also invest heavily in go-to-market to really expand our go-to-market capabilities to support the revenue growth, and also expand our commercial business and enterprise business for our CPU franchise. In 2026, you should expect us to continue to invest aggressively, but as Lisa mentioned earlier, we do expect revenue to expand faster than operating expense increase to drive the earnings per share expansion. Right. Thank you, everybody, for participating on the call. Operator, I think we can go ahead and close the call now. Thank you. Good evening. Oh no. Ladies and gentlemen, that does. Bà Lisa Su không nói gì mà làm cho tóc lên hết. Oh man, nó về cái lon soi đồ là 20 đồng luôn á. Có thể về 220 á. Lạ thiệt. Thấy không có cái gì tệ hết. Earning nó biết hết trơn mà. Don't know why. Thì là còn chờ mỗi NBA thôi sư phụ ơi. Chờ NBA hả? Dạ, hình như là tháng này nó ending lên sao mà hay là tháng sau em. Ngày mai còn có Google nữa. Rồi. Google nó cũng move market được á. Don't understand. Cái SMCI thì lại lên được đồng mấy. AMD thì rất thảm luôn, rất gần bằng cái long shadow luôn, là phải có cái gì really bad nó mới rớt kiểu đó. Anyway, chịu thua. Nó biết earning mà nó rớt thì nãy em chưa có 5 xe. Thì đó, 10-20 xe là được rồi, đừng có mua nhiều không. Nhưng mà ý nói là nó biết earning mà nó rớt không có make sense. Mình không hiểu được tụi phố tường này nó thấy cái gì mà mình không thấy vậy không. Nó có thể nó có cái data gì đó mà nó thấy mà mình không thấy. Nhưng mà lát nữa, đợi một chút đi, lát nữa Jim Cramer phỏng vấn Jensen Huang rồi mình nghe thử coi, đợi một chút nha. Tới cái lúc mà phỏng vấn Jensen Huang tôi sẽ bật lên cho mọi người nghe. Tại vì Jensen Huang có nói là có vẻ như không có feel comfortable với lại cái model của OpenAI, thành ra back out cái vụ đầu tư 100 tỷ đó. Chưa có cancel nhưng mà chỉ nói chung put on hold thôi. Dạ, nói chung là ai mà dính với OpenAI là xuống hết luôn sư phụ ơi. Yeah, tại vì tôi đã nói rồi, cái thằng OpenAI nó something really weird. Cái business model của nó, có một cái cô Việt Nam nhớ không? Cổ vô phỏng vấn OpenAI á, mà tụi nó giống như bí mật, nó không cho cổ coi cái này, không cho coi cái kia. Trong khi công ty là open source mà không cho người ta coi. Hiểu tôi nói không? Thành ra là something wrong cái business model đó. Thì bây giờ mình chờ 50 phút hold on để cho
cái lúc mà Jim Cramer phỏng vấn với lại Jensen Huang là coi sao. Sư phụ, đợt này là không biết là Phó Tường sẽ chọn con nào để mà là mua cái market SP 500 lên 700 á sư phụ, không biết con nào sư phụ ơi. Một stock đâu có thể mua nổi cái 7 cái magnificent nó phải ngon lành. Sư phụ cái đợt đó AI đó sư phụ, nó làm SP 500 lên luôn sủi lần nó flip cái sư phụ. Con nào? Nvidia á sư phụ 2024 đó sư phụ. À, tại vì nó lên cái kỳ đó lần đầu tiên AI á, Nvidia hôm đó nó lên quá trời lên luôn à. Nhưng giờ đâu có nữa đâu. Giờ chỉ hy vọng thằng Google, còn thằng Google thôi phải không? Mấy thằng bự á, Google với Nvidia. Loan hỏi bên chat GPT tại sao mà cổ phiếu của anh Nvidia nó biết mà nó lại rớt, thì họ nói là tại vì không phải cái thị trường dựa trên cái biết đó không mà còn kỳ vọng vào cái AI mà cái sản phẩm ra có mạnh không, thì cái sản phẩm mà nói về AI thì AMD nó không có mạnh, nó làm thị trường thất vọng. Cái đó cũng không đúng đâu. Tại vì cái nó biết earning hết mà làm sao mà không biết kỳ vọng được. Nó phải có một cái gì có thể là vụ OpenAI á, tại vì tụi nó expect là OpenAI đầu tư tổng cộng là $1 trillion. Tức là những công ty khác đầu tư vào OpenAI mà bây giờ chưa thấy cái sản phẩm gì hết. Mà OpenAI nó cứ giữ bí mật, nó không biết nó làm cái gì. Bà con sợ. Mình còn 3 thằng bự lắm, còn thằng Google, Amazon với lại Nvidia. Magnificent Seven nó 4 thằng ra earning rồi, chỉ còn 3 thằng. Thì hy vọng thằng Google với Amazon nó cứu market lên lại. Tại Amazon thì không có liên quan AI nhiều, Google thì có liên quan đến AI, nhưng mà hình như Google nó không có làm việc với OpenAI, nó làm mình đó, thì maybe nó không bị ảnh hưởng, hy vọng vậy. Nhưng mà thấy cái earning của AMD not bad, nó meet everything, cái row cũng tốt, cái gì cũng tốt hết á. Có thể là nó expect nhiều quá thôi. Ví dụ nó expect là cái EPS phải là $1.8, mà AMD ra con $1.50, mặc dù biết nhưng mà chỉ ra con $1.50 à, thí dụ vậy đó. Cũng có thể là tụi nó cái expectation của nó cao quá, rồi AMD không đạt được chỉ tiêu, rồi rớt về long shadow rồi đó, $20 rồi đó, ghê không? Sư phụ, thấy giống như chat ở OpenAI với Nvidia nó chơi nhau á. OpenAI thì nó nói là nó không có hài lòng với chip của Nvidia và nó muốn tìm manufacturer khác để thay thế. Còn Nvidia thì back out, sau đó rồi lại nói là sẽ consider đầu tư vào cái vòng IPO tiếp theo. Yeah, cũng có thể. Nói chung là cái thằng Sam Altman nó weird lắm, nó lấu cá lắm, ăn nói của nó cũng không có lịch sự nữa.
something going on với lại OpenAI mà mình chưa biết được. 1.000 tỷ làm gì tới 1.000 tỷ dữ, hiểu không? Mà bây giờ vẫn chưa thấy, trừ khi nó ra sản phẩm gì đó thì bà con thấy, mà bây giờ nó không, nó chỉ có cái chat GPT thôi, ngoài ra không có cái gì hết. Mà đầu tư vô cái circular deal á, đầu tư vô quá trời luôn, đầu tư vô OpenAI nhiều lắm. Mà thằng Elon nó đã warning rồi, nó warning từ đầu là OpenAI something wrong. Thì không biết, để thời gian trả lời coi thằng OpenAI nó làm được cái trò trống gì phải không. Nhưng mà so far là thấy nó chưa có show cái sản phẩm gì hết. Mà tiền thì đầu tư vô giống như tiền rác vậy, tỷ không. Nội thằng NBA không 100 tỷ rồi, 1/10 cái one chill này nó. Thành ra thằng Ken Hoàng nó back out là đúng rồi. Tại vì nó không feel comfortable mà biểu nó đầu tư vô 100 tỷ cũng hơi vô lý đúng không? Có lẽ trong lúc nó nói chuyện thằng kia nó giấu, nó không có cho biết nó làm cái gì. Tại vì Tú đã nói các bạn rồi đó là tụi programmer nó có tin đồn là nó làm cái kiểu như cái thuốc trường sinh bất lão á. Trường sinh bất lão thì không có, nhưng nó muốn extend cái cuộc sống, đời sống của con người á, cái life span á. Ví dụ dân Mỹ trung bình là sống trung bình là 80 tuổi, giờ nó muốn expand lên 90% vậy đó. Nhưng mà nó dùng AI để nó làm cái đó, với cái đó hơi weird phải không? Thành ra là có thể là tụi phố tường nó thấy xài tiền nhiều quá, cái CapEx nhiều quá mà không có, giống như Microsoft xài 37 tỷ đấy. So tụi CNBC nó cũng không biết luôn, nó không biết lý do tại sao luôn. Nãy cái gì Melissa, đúng rồi Melissa, cái cô Melissa nói là cũng không biết lý do tại sao luôn. So mình phải ngồi mình wait and see. Sư phụ có nghĩ nên cắt lỗ nhảy bỏ qua lại bên PLTR không sư phụ? Tại PLTR có thể lên lại, em nghe nói có thể lên lại 180 mấy. Giờ cắt lỗ cũng hơi trễ, là tại vì nó rớt bằng cái long shadow của nó rồi. Tôi nghĩ nó không rớt nữa đâu, nó không xuống 220 đâu, nó lên lại hoặc là nó đi ngang. Vậy nên giữ hả sư phụ hả? Giữ đi, tại em đi nó là một công ty tốt, cái earning của nó quá tốt mà nó rớt không có make sense. Ước gì có anh Hai Lúa để anh giải thích phải không? Phải có một cái điều gì đó cá mập nó thấy mà mình không thấy, hiểu không? Nó blow out, theo Tú là nó blow out cái earning luôn. Everything look good mà vẫn rớt. Dính tới OpenAI là tóc rớt hết trơn. Nvidia nè, Broadcom nè, Oracle nè. Alan Hồ nói là XAI cũng thế là sao? XAI đâu có giống OpenAI đâu. Sao giống, sao sánh XAI với OpenAI được, hai cái khác nhau mà. Ngay từ đầu là cái circular deal là tôi đã thấy các bạn là something wrong, hiểu không? Nhưng mà mình đoán vậy thôi mà không biết là bên trong cái nội bộ nó như thế nào. Nhớ cái circular deal không, để tôi đi tìm cái tấm hình đó.
Sư phụ ơi, Yeah. những cái công ty mà lớn người ta đầu tư vào OpenAI số tiền quá nhiều mà OpenAI nó chưa có làm sản phẩm ra mà chưa có doanh thu, chưa có lợi nhuận, có phải là người ta spend tiền quá nhiều không? Yeah, đó là một lý do. Nhưng mà cái quan trọng là cái circular deal á, là ngay từ đầu là tôi thấy là something wrong. Alex Hồ nói là XAI giống như là làm sao giống được, nó đâu có giống đâu. Nè, các bạn nhìn trong cái hình này nè. Ok. OpenAI đầu tư vào Oracle 300 tỷ. Ok. OpenAI đầu tư vô nhớ con số 300 tỷ nha. Tức là OpenAI chi ra 300 tỷ đầu tư vào Oracle. Oracle đầu tư 10 tỷ vô NVIDIA. Ok. NVIDIA dự định đầu tư 100 tỷ ngược lại cho OpenAI. Right? Thì giữa ba thằng này OpenAI chi ra 300 tỷ nhưng mà lấy về lại 100 tỷ, lại còn lại 200 tỷ. Hiểu tôi nói không? Tức là OpenAI nó phải bỏ 300 tỷ vô đây, nhưng mà thằng NVIDIA trả nó lại 100 tỷ, là còn lại, nó vẫn còn âm 200 tỷ. Rồi mấy cái này nó không có để tiền nhiều đấy. Nhưng mà thằng Microsoft lại đầu tư 3.9 trillion dollar mua đồ NVIDIA. Thì cái tiền nó đi vòng rốt cuộc thằng này nó không xài đồng nào hết. Hiểu tôi nói không? Nó chi ra 300 tỷ nhưng mà mấy thằng kia đưa vô lại cho nó, đưa vô lại hết, mấy thằng này đưa vô lại cho nó hết. Tức là cái chơi cái kiểu này là chơi Monopoly rồi. Là nói sao dễ hiểu ta. Bây giờ bạn có tiệm phở. Đấy. Tú bán bánh phở. Bạn bỏ ra 100 đô bạn mua bánh phở của Tú. Đấy. Tú lấy 100 đô đó. Tú mua mấy cái chén. Right. Tôi lấy 100 đô tôi mua mấy cái chén. Rồi cái công ty chén đó nó đầu tư vô tiệm phở 100 đô. Rốt cuộc bạn về. Hiểu tôi nói không? Nó chơi cái kiểu này có giống như là tiền đi vòng lúc cuộc không có thằng nào xài đồng nào hết trơn á. Chơi về mấy thằng competitor sao nó chơi lại. Mọi người hiểu chưa nè? Something wrong with this. Ngay từ đầu cái circular deal là something wrong here. Thằng này thảy vô đây 300 tỷ. Thằng này vô lại 100 tỷ. Rồi mấy thằng này đầu tư vô. Rốt cuộc thằng OpenAI nó không cần chi ra đồng nào hết trơn á. What the hell? Cái này. Ok, hold on. Để nghe CNBC ha. Virtually before to make it real. Now, right now, we can uplift many things. There are many things like certification of the airplane, like the quality management, like the compliance check, which are becoming late into the process. With what we are building together, we could uplift them and give the ability to squeeze the time to be much more productive and much more accurate the first time. I do want to say that. And Jim, look, sure, the stuff that we're doing together will make it possible for us to simulate with artificial intelligence and accelerated computing so much larger scale and so much more quickly. Just give you one example. Instead of simulating some parts of your design and then using putting your product into a air chamber or into a crash simulation, we're going to do everything digitally. This idea of a virtual digital twin so that we could basically do all product design and testing completely digitally is going to save enormous amounts of time, enormous amounts of money. Okay, so Pascal, I was with an incredible fireside chat with Jensen and David Ricks from Lilly, and they're talking about developing new drugs. You have a life sciences division, but most of these drugs just cost too much money, and the iterations are too expensive. What could you do to make it so that we would see
iterations of things that we could never dream of because of this partnership. You know, it costs in average $2 billion to develop a new drugs, and more than 60% is spent on the clinical trial. And why this is expensive? Because you have to test it physically in the reality. There is a way to virtualize part of the clinical trial. That's what we do. We call it the synthetic control arm, which is a way to create a virtual cohort, if you want, and do a virtual trial rather than to have to do it completely over the time. This is really squeezing it significantly, and based on the different case we have, we could probably gain something like 50% of the cost. We're going to do the same that we do with planes in a wind tunnel. We're going to do drugs in a virtual wet lab, and we could discover and engineer new drugs much, much more effectively as a result. I do hope people who are listening know that it's not just hyperscalers that use these chips, and that this economy is 90%. 90% of the economy involves exactly what we're talking about. Maybe 10% involves what I do want to ask Jensen about, because there's a lot of confusion. And I want to clear it up. And I want to clear it up right now, because I think we can put a fork into the confusion that we're hearing. There's a lot of talk, Jensen, about the OpenAI investment. Now, I find it, after a while, tedious. However, many people in the press are convinced that you want to walk away from a major initial investment of $100 billion into OpenAI, that it's stalled, that you're not that interested, that there's been a lot of private criticism, even for the $10 billion per 1 gigawatt that you put in. Can we end this? Is there really controversy about this? No, there's no controversy at all. It's complete nonsense. We love working with OpenAI. We are incredibly honored and delighted to be able to invest in their next round. And so we're privileged that they're inviting us to invest for each one of their rounds. We would love to be invited, and we would consider, of course, investing in it. This is one of the most consequential technology companies in history. And this will by far be one of the most exciting investments. And I'm delighted to be invited, and we'll consider every single one. We are going to invest in their next round. We're looking forward to Sam closing it, and he's doing terrifically. And we will invest in the next round. There's no question about that. Okay, then it is confusing to me why both the initial deal that was announced, and we were talking about one. Ai còn cái microphone nó nghe tiếng động. Second one with the deal, in order to be able to invest again, to be able to make it so that 1 gigawatt, 10 billion, and then the second thing about the investment with the in a possible IPO, we keep hearing from the Wall Street Journal, from Reuters, that deals are on ice, that it can't be done, that there's so much dispute. Another thing that makes me upset, Jensen, is that perhaps it is possible that there's motivation here to kill the deal, because I'm not hearing anything from either party that sounds like this. Well, nothing that we're doing on the inside is that dramatic. You know, there's a lot of stories about it, but I think that OpenAI and Sam are doing a great job raising this current round. This will be the largest private round ever raised in history, and I don't know any other company that possibly could do this. I mean, all of this is possible because the amount of offtake, the amount of traffic, the amount of interest that they have in their product. What they need more than anything right now is compute. When they have compute, it will directly translate to revenues for them, because as you know, in the world of AI, infrastructure, the computing, the AI factories is what produces the tokens, the AI that ultimately drives their revenues. And so the more compute they have, the greater revenues they will have. And so their trajectory, their revenue growth trajectory is going to be unlike anything the world's ever seen. And this is a great investment opportunity. I'm delighted to do it. In working with OpenAI, there is no drama. This round's going to get done. It's going to be the largest round in history. It's going to be oversubscribed. Okay, remember, it's going to be. There are two rounds. There's two rounds. There's a September deal, where you talked about 10 billion per gigawatt, and that was pre-AMD, for instance. And then there's the round for the IPO. Are both of them on? Because the first one there's a lot of talk that one has just kind of gone away, that you're not going to do that
that deal, the original 100 billion. This is the last I will ask of this, because I think if we can put the end right here to questions about whether that first deal is on or off. The first deal's on. It's on. I think I think there's a round that OpenAI is going to do, that Sam's going to do before the IPO, and if that round is on, then we're in, and I think the round is on. Okay. And then there's of course an IPO in the future, and we love to be participating in that as well. And so this is a fantastic company, and this, I've said before, this is a once in a generation company. We're delighted to invest in it. Well, it doesn't sound like that there's a rocky relationship between the two. It doesn't sound like the deal's on ice. It doesn't sound like there's grave problems. It doesn't sound like there are 8 different sources saying this one can't happen. It doesn't sound like any of that to me. And there's no drama involved. Everything's on track. All right, I'd like to go back to substance. I appreciate the horse race deal. It's important for some people. I'd rather talk about the 90 trillion that is the world economy. And I want to go back to Pascal, because I think that it's only fair to say that maybe we can look to you to design quickly machines and factories involving memory, which is the single biggest block right now to what we all want to accomplish. It takes years. I was with Sanjay Mehrotra the other day. I cannot believe how long it takes to build even a disk drive factory. Can you cut it down? In fact, when you build virtually, you can automatically do not only the engineering part, but you could do the testing, you could do the commissioning, you could do the ramp up. So everything usually you do physically, you can anticipate it and to do virtually. This is saving a lot of time and a lot of money to make this happen. And when you have to build so much factory around the world, that's the only way. Okay, and Jensen, last word, humanoid robots. You showed me one almost 10 years ago, and you weren't satisfied. You weren't satisfied with the hand. You weren't satisfied what you could tell them. The partnership together, can you develop robots much faster than anyone else when you put your minds together on this? Dassault Systems builds the tools that the world makes machines from. Cars and factories and robots and all kinds of consumer electronics products, even luxury goods. It's designed in SolidWorks or designed in CATIA, it's simulated in Simulia. It's of course, the factories are simulated and operated and planned, using Delmia. There's so many IAs. In fact, all of Dassault Systems tools, these CATIAs and Simulias, are built on top of NVIDIA, and as a result, the speed and the capability and the scale are just incredible. The future, and this is where the era we're in now, is using digital design, virtual twins of the products. They're going to be built by virtual twins of robots, operating in virtual twins of factories. And all of this will be designed digitally in tools. And they will be designed, validated, operated, and all done inside these virtual twins running on top of NVIDIA computing platforms. And so this is the way it's going to be done going forward. Well, I'm just glad I saw it. I hope to see it in my lifetime. Thanks, Jim. Thank you. Well, you've heard it. I think it's the last word. That's Jensen Huang, CEO of NVIDIA, and Pascal Deleuze, CEO of Dassault Systems. Anyway, Jensen Huang nói là cái deal với OpenAI still on if, có chữ if OpenAI ra IPO. Đấy. Cái lý do mọi người nói Andy Nguyễn hay Alex Hồi gì nói là AMD về 220 rồi. Tú không nghĩ nó về 220 tại vì bây giờ nó đang nằm ở cái long straddle 20 đồng rồi. Đấy. Không lẽ nó rớt hơn cái long straddle thì không make sense, là tại vì cái AMD nó beat earning mà nó rớt nhiều như vậy là đã quá nhiều rồi. Who knows? Nó có thể về 220 nhưng mà tôi nghĩ là không đâu. Ok. Rồi bây giờ AMD là nó nằm ở giá rẻ, giá siêu rẻ chứ không phải rẻ nữa, siêu rẻ luôn.
là 223. Đấy, là nó nằm ngay giá siêu rẻ luôn. Thành ra đừng có nên bán. Ok, ai đang giữ NVDA giữ đi, tại vì nó nằm siêu rẻ, nó sẽ lên lại thôi à. Mọi người hiểu tôi nói không? Giờ mình kết lót uổng lắm, cứ để đó. Thứ nhất là nó đã rớt về cái long shadow. Thứ hai là nó đang nằm ở siêu rẻ, thì mình có hai lý do để mình hang on to it. Ok mọi người, any question? Dạ, em theo sư phụ, em không có bán, em ôm nó tại em tin tưởng nó. Yeah, em đi nó ok lắm á. Tại cái earning, nếu mà cái earning nó bé đó thì tôi là sư phụ sẽ kêu mọi người bán rồi, nhưng mà earning nó good. Cái guidance nó sao sư phụ? Nó biết guidance luôn. Wow. Mà nó Vậy là ai option call ngày mai chết hết. Thì không biết là tại sao nó rớt, tôi không hiểu luôn á. I don't understand it. Tại vì nó biết earning, nó biết hết luôn. Để coi. Bình thường một ngày AMD nó có thể lên xuống 10 đồng là bình thường không sư phụ? Yeah, nhưng mà không có hơn 10 đồng đâu. Nè, right here. Ok. Earning, EPS 1 đồng 32, nó ra 1 đồng 53, nó beat 20 cent. Sale 9.6 tỷ, nó ra 10.2 tỷ, beat sale luôn. Guidance là 9.38, nó ra 9.5 đến 10. Nó biết guidance, biết earning luôn. Thì nó phải có một cái lý do gì nữa trong cái earning report nó xấu, thành ra nó mới đập. Mà nãy giờ mình không biết là tại sao. Có thể những cái information cá mập nó biết mà mình không biết. Okay. Những cái gì mà mình thấy á, là nó biết hết. Biết EPS, biết revenue, biết guidance luôn. Sư phụ nó AMD nó nợ gì không sư phụ? I don't think so. Để coi, check. Của Yahoo ha, check statistics. Nó có 7 tỷ cash, nợ 3 tỷ. Tức là cash nó nhiều hơn nợ. No, nó không có nợ. Vậy là quá ngon luôn rồi. Mà tại sao nó rớt? Bởi nhiều khi mình không hiểu được cái thị trường này nó so weird không? Em nghĩ nó rớt rồi xong rồi nó chưa, các thị trường nó chưa digest cái do của AMD sư phụ. Ngày mai em hy vọng mai nó lên đó. Thì hy vọng vậy đó, tại vì everything look good, mà cái earning call bà Lisa Su bà nói cũng ok, bà không có blow up, bà không có nói tầm bậy bạ. So, tôi không hiểu tại sao nó rớt. I don't know why. Về earning là everything look good to me. Theo em đoán là nó giết option call đó sư phụ à. Who know? Nói chung là mình không biết lý do thì nhưng đó là công ty tốt, nó biết earning thì mình hang on thôi. Mình hang on cái đừng có bán. Mai nó lên được đồng nào gỡ đồng đó rồi, chứ đừng bán bây giờ lỗ lắm. Nó biết earning mà bán chị. Ok. Any more question? Trước khi mình chấm dứt chương trình của ban Tùng Lâm. Thôi sư phụ nghỉ ngơi đi sư phụ, mai gặp nhau. Ok, alright, bye bye. Dạ, em bye sư phụ, bye mọi người nha. Dạ, cảm ơn anh Tú, cảm ơn tất cả anh chị em. Dạ, bye mọi người, bye chị Loan. Bye mọi người. Ok, bye bye YouTube.